think this is the best decision we ever made, or potentially the worst we ever made. What about Dylan? Let's talk about it in 6 months. Okay, no answer. We'll see. I'm putting you on the spot here. But, I mean, Perks is replacing that coaching position. Look, first of all, Perks. I believe, I come from traditional sports. I'm a converted gamer. I believe that successful sports organizations have this intrinsic model of legacy transmission from ancient players to the new one, because you transmit something else than just skill and craft. You transmit the legacy and the mental edge that they had when they won. And so we had our player becoming world champion in Rainbow Six 2 years ago called Fabian, and then become the coach. And as a coach, we won the championship again. Everyone is playing, you're not yet. EWC Play is your all-in-one platform to compete in fantasy, pick'em, and quests for a grand total of $300,000 in prize pool. Build your dream fantasy team in 5 different games and track your score with live results tables. Predict the winner of every game, every group stage, and every tournament. Complete daily and weekly challenges to earn boosters that help you climb the global leaderboard. Got what it takes? Join EWC Play now. I need to learn from these guys over here because they are absolutely What's nuts. the secret? Actually, the secret is to let the fans do what they want to do. Yes. To be very transparent, we don't control them. They have their own association where they organize themselves. We just try to create the connections between the organizer and the fans. We are very happy to be at the EWC because everything is made for the fans here. Yeah. And they are very, very happy. And then when we play, they are just themselves, you know? Nut. Welcome back to another Aramco tier ranking. This time, we're with players, Flap and Kid Bomba, and they're gonna be ranking players. So good luck with this, gentlemen, because I don't know how you guys are gonna explain why some would be going to F tier or S tier. Or remember, you can only put 1 player per tier. Let's start off with you, Flap. Who did you get first? Chenzi. All right, where would you put TNZ? I'll put Chenzi on the S. All the teams are looking up to Aurora Turkey, and his game style is so aggressive. All right, so he went with a little bit more towards the playing route. Kid Bomba, who do you got on you? TNZ, because he's my friend, and he's gonna be bragging. If I put him high, I'm gonna put him in B. Okay. Does he usually brag to you about anything or what? No, but we joke around, and I don't wanna hear his jokes. I wanna be the one joking. Next up, we got, I think, Cram. All right. I think I'll have to put him on E this time. He's strong, but we don't get the chance to face them. E, for the same reasons. I gotta follow him. We just didn't see enough from him in this tournament. I'm guessing E. All right. So for now, this one, Cram is our idolo for this. Who do you got next? Kyrie. I'm gonna put him on A because he's handsome. All right. I'm gonna put him in C because it's yellow. ONIC is yellow. All right. Okay. Who's you wanna go next? Okay. Oh yeah, actually, yeah. Okay. So. Yeah. Okay. I know what you want. That's fine. All right. I already forgot. I'm gonna put him in F tier for him to be motivated for the playoffs, for him to have energy, for him to prove everybody wrong. Does that usually work with Zara? Is he that kind? Like if you egg him on, he'll really no make idea. it better? He's just taking a shot at the win. Now. Yeah, I'm gonna put him on F2. I need to be motivated. All right, who do we got next? Nile. I already know where I'm putting Nile. Putting Nile in B. Yeah, Not because their fans calling them Bs. That's good. That's it. That's a good reason. Yeah. It's their logo, B. I'm gonna put Nile in S because he's my super best friend. Aww. I hope I can face him in this tournament. No, never mind. Oh, yeah, don't say that around Flap. All right, let's go to the last one. Sanford. 4D. I'm gonna put Sanford in D. Yeah, I think that's sad for my fellow Filipino to go home early, so we'll do our best. Where should I put him? This is the last one. You have A and D available. A because he's still the GOAT of XP. Yeah.
Okay, YA. A for amazing. All right, and I had an amazing time with you guys here. So, Kid Bomba, Flap, thank you so much. Hopefully, y'all enjoyed this. See you around. Bye, everyone. Welcome to the talent show. I don't know who the talent is. Is it me? Is it you guys? I don't. I don't know. No. No, there's no talent here. Do you ever find it weird that we get called talent? Does it ick you out a little bit? It makes me feel a bit weird. Yeah. No, I love it. We're all talented. We're all very talented. We're special. So you say. All right, speaking of talent, let's talk some questions. So we want you to answer these questions, write them down on your, I was about to say piece of paper, on your cue card, and then reveal to the camera your answer. Some ever so slightly embarrassing questions. Rachel, this is not another... Okay. Don't worry, we're not sabotaging. Nervous. All right, verse 1. Out of the talent, who is most likely to get arrested by the police? You started writing before I even finished. When you said arrested, bro. All right. I'm done. 3, 2, 1. LaFell? Oh, damn. You're cool. What? Wait, no, it's LaFell for sure. You remember the airport? No, but if it didn't have him, Okay. it would be you. It would be. I kind of feel like LaFell's an acceptable LaFell, answer. right? I've known him for 2 weeks, and I can see it. Chat agrees, LaFell. It's Mirko's mouth. Okay. All right. Yeah. Throw them away. Throw them away. Go on, yeet them. Yeah, do what you want. There you go. We'll go on to the next one. Okay, who is most likely to get deported from Paris? Oh. Brother. Oh, God. Well, I mean, I feel like this is low-hanging fruit. Yeah. Okay, I'm done. I feel like I have the same answer for most. Yeah, let's get it. Let's see it. Same answer for mine. Oh, wow. Same. What? What does it mean? Again, your mouth. Okay, LaFell. It's LaFell, 100%. Okay, yeah, no. I mean, it nearly happened to LaFell full stop anyway, I suppose. Okay. There's a couple of people who this could be. Who is most likely to fall in love with a player? Oh, God. Well, Oh, she's not even here to defend herself. Hold on, hold on. Does that say me? Okay. No, that, Okay. All right, 3, 2, 1. Let's see. So we went Brigida Oh. and yourself. Yes, okay. oh, but I mean, like, Yeah, well, I mean- yeah. Well, you got eyes on anyone, Turner? or- No, whoa, no, multiple, not just one. that's true. I'm kidding. Okay. Who's most likely to fall in love with a fellow caster? You might as well have just kept that same one, Turner. Where is it? No. I mean, based on the track record, brother. No. Based on the track record. No. Yeah, let's see it. Let's see it. Let's see it. Let's see it. No. I choose Renmar. I mean, someone is. I mean, yeah. Who does track Renmar? record. Who does Renmar love? Oh, is this? He loves me. Renmar loves me. Renmar loves Mirko. Renmar loves me. Okay, we'll keep it at that. Who's most likely to get ready? Take the longest to get ready for a broadcast. Oh, the talent pool here, right? Yes. Okay. Now, the fact that both of you didn't take very long, Oh. there we go. Chemistry. I can kind of see that. Right? I can kind of see that. And she's not being late yet, though. We're not late. No. We just wake up earlier. No, she's not being late. We did have somebody be very late yesterday, but We did. kind of remotely the same. Who's most likely to fall asleep during a game? Who's a sleepy boy? He's not here, but I gotta write his name, bro. Do it. It's my boy. I'll choose from this talent pool. Oh, that's actually pretty good. All right, Gideon and Arash. He's not here, but hey, shout out to Rashi. Is he a snoozy boy? He's a snoozy boy. Okay. Gideon as well. Who is most likely to get blacklisted from a broadcast? Well, be careful how you answer, Dude. because you never know. Yeah, I misspelled his name. I'm seeing Mirko. Yeah, I mean, that's just without question. 100%. You know what? Without He'll question. never be blacklisted, though. No, I honestly What's our think that favorite? he's that crazy that it's kind of just like It's his branding. he's untouchable. That's It's- true. It's his brand. He's yeah, he's untouchable. fine. Identity. All right, who's most likely to survive in a zombie apocalypse? Hey. Ooh. Pause. Okay. Okay, let's see it. Again. Naisu, yeah, I mean, I wouldn't want to take a punch off Naisu. I'm just going to put Exactly, it I out think there. I that's feel right. like he'd kill me. He's a runner. He's athletic. He runs? Good. Like that? Yeah. I feel as if like a slightly bigger guy running is quite difficult. So if he runs like that, It's yeah, the endurance, bro. fair. Okay, fair.
Who's most likely to spend the most during an international event? Oh, Spend the most. This is the easiest one. I know the answer to this. Oh, really? Okay. For real? Okay, let's see it. Ah. Yeah. Oh, actually, This event. this event is it being bad? Okay, that's true. I know you guys want the outlets. But traditionally, I would say this one. Yeah, probably. Room Wait, what service. have we been spending it on, bro? I don't. Hey, it's for the girlfriend. Oh, okay, fair. For the lady. For the lady. Who is most likely to crack under pressure? Who is not very icy? Dang, this one's Ooh. crack under pressure. Ah. Three, two, one. Oh, damn. No, Oh. no, Eterna, Oh. you're fine. You're fine. I think I cried more than Brigida. You cry? Oh, cry, No, but crack. under Yeah, pressure. but like to crack under pressure, I cry. Dude, when you should have I seen crack, her reaction when like Oh, the but- I love you things and adults. Okay, came out. okay. That's also a valid answer. Okay. That's a very valid answer. And final one. Who is most likely to win MVP in a game? So who's the best player in the talent group? I can't believe I'm doing this. Damn. So We've been disgusting. very nice to each other on this last one. So disgusting. I'm disgusted. Is he nasty? The boy's nasty at it. Nasty. Pretty good at video games. All right, man. Well, thank you very much, guys. There were some expected and some unexpected answers. We might drag some other people onto the talent show. Thank you. Throw them away. Be dramatic. Go on. Yeet. This is Confessions with T-Rex. Hello. How are you? I was told that would get a bite. I was actually a little bit more. Rex. Yes, I know. Do you think that was me being ignorant? A little bit. You know what? I get it a lot. I get it a lot. That would have been absolutely fair. Okay, so this is your confessions, but we are actually starting off nice. How's your daughter Harper? I've been told to ask. She's good. She's Yeah? very good. Yes, she's good. Cool. I FaceTimed her at the Eiffel Tower the other Oh, day. nice. That's cute. That's cute. I know. My wife's been over, and she was like, "Baby," or something. Anyway, that's probably inappropriate. Never mind. We'll move on. We'll talk about that another day. We'll maybe talk about that later in this interview. So people are saying that you're the grandfather of the NA scene, and the NA teams are kind of like your grandchildren. Have they disappointed you so far? Why grit? I couldn't just be dad. I couldn't be just Grandchildren, apparently. I'm sorry. I grandchildren. get the young thing a lot. It's tough. Yeah. Yes. What do you think about You the could say I'm the performances? daddy of the NA scene, Yeah. Well, that sounds a little bit better. but I'll take granddaddy. I am a little disappointed in my grandchildren for sure. Yeah, not so great, really. I mean, the expectation wasn't there. You were already disappointed in them before this moment, I would like to say. It's been a couple years. Yep, it's been a couple years. That's not a surprise. It's been a rough time. How's your good friend Mr. Fear doing? He is. He's locked away right now in a basement somewhere. Wait, right, you're going to have to explain it to me. All right, come on. You know, there's been some clips. I have some moments where maybe I say things that I shouldn't. It's the multiple personalities of Trex. You have Trex. You have T-Rex. T-Rex, yes. You have Herbert. Okay. You have HB. You have Mr. Fear. Wow, you get more disorders than Then Split. Then Yeah. you know. Yeah, okay. Well, Fear. And we said some things. We love the Philippines. Filipinos love me. That's just the way it is. Speaking of, what was your plan in Paris aside from work? Any particular districts that you wanted to visit, I was told? Le Marie? Something? Le Marie? No, somebody said you want to go to the Latin district. The Latin District. We Yes. want to go to Latin District. I went. It was cool. And any luck?
we found some good places. Some great great places. yeah. A couple of nooks and crannies. Yeah, okay. I'm sure there is a few of those in Paris. What was in the duffel bag that you lost? A lot. A lot. A lot. Every pair of pants I own. Oh, man. Every pair of pants I own. A camera. And it's like All lost. All my hygiene. That's why my beard is so big right now. It looks Do you have clippers? Could I borrow some clippers? You can, yeah. I can? Yeah, you actually can. We got a barber here on site as well. I haven't had time. Okay. Well, you know what? You can lend mine if you want. Everything. No, it's gone. I don't know. If you had to choose one genre for the rest of your life, would you choose rap and punk rock? Or rap or punk rock, I would say. You got good questions. Good questions, sir. If I had to pick one. Yeah. It's been a sad boy summer, so we're going for punk rock. Okay. I think. What's your favorite punk rock band? Ooh. And how long have you listened to punk rock? Because I'm kind of on this level as well with you. Sorry, I know the game's on right now. The past summer, it was the 20th anniversary for Panic's first album. Oh. So I've been on a big Panic at the Disco. Fever You Can't Sweat Out. Yeah. Been hitting that. Big kinda been Day my You go-to Remember the guy? past Or? A little bit. A little bit of everything. Was on a Weezer kick last year for nice. a while, kind of throwback to Weezer. So just all over. Have you, maybe reframe this question. Do you have a favorite pair of shoes? A favorite pair of shoes? I've seen some great shoes around, actually, specifically at this event. I don't even, what is this question even? Where did this one even come from? I don't know. A favorite pair of, do you have a favorite pair of We will keep that to ourselves. Right, Renmar. Shout out to Renmar. I have a few favorite pair of shoes. We'll leave it at that. Trex, thank you. Thank you. Yeah, we might never work again. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. We booked Esports World Cup up. How do I put this in? It's not fitting in. All of your fallen soldiers, eh? Don't get me started, Chris. You need to stop cursing these teams. It's every single time. I'm not trying to. Hang it up with the other losers. I'm not trying to. I just want to support the teams that are here. Well, ONIC are at least still playing today. They're playing their third, fourth playoff match, right? So you don't have to curse them for that anymore. At least we've moved on. We are... Well, I really don't think you should pick one of the jerseys for the finals today. Do you guys actually think I have a curse? I mean, Liquid? Vitality? ONIC? All of them. And some would argue it is your fault, but the grand finals coming up today, we've got Spirit up against YANGON Galacticos. I mean... I have so much power. You can't. I have so much Don't power. No. Right, please, no, come on. just, We need to please, go get ready. Please, Chris, let's go and get ready. Let's go and get ready. Please, Chris. Day 3 was nothing short of spectacular. The day opened with a clash between YANGON Galacticos against Team Falcons Philippines. The Burmese powerhouse defeated their long-standing rivals and completed their redemption story by returning to the grand finals. The Burmese best the Philippines, YANGON Galacticos, are the first team in the grand finals. For the first time since 2019, there are no Filipino teams in the grand finals of MSC. MLBB Esports, behold your first team to dethrone the M5 World Champions, to deny the Philippines a grand finals berth. The pride of Myanmar, YANGON Galacticos. In the second match between ONIC and Team Spirit, history was made once again as the Dragons of the North reigned over the Sky Kings and claimed the last spot in the grand finals, making them the first EECA team to reach the grand finals in the history of MSC. Big Sean, that was thrown back again. It's gonna be Kai. Taken out by Tower. And Eco. There you have it.
Ladies and gentlemen, give your congratulations to Team Spirit as they qualify for the Grand Finals. But the journey is not over yet. The final day of MSC at EWC 2026 will begin with ONIC and Team Falcons PH battling for the final podium spot in the third place match and an additional $100,000 US. Then after 50 matches and 13 grueling days, we have reached the end of it all. The Grand Finals. YANGON Galacticos versus Team Spirit. The culmination of skill, strategy, and resilience will be brought to the table. But only one team will lift the trophy. Only one team will claim the grand prize of $1 million US. Only one will rise above. Who will be the new kings of MSC at EWC 2026? A new chapter in MLBB history is going to be written today. And at MSC in Paris, France, at EWC 2026, we will see maybe one of those teams that were mentioned before. Me and Mars, representative YANGON Galacticos. Vâng, chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với MLBB Esports News. Chúng ta đến với ngày thi đấu thứ hai. Ngày thi đấu cuối cùng của chúng ta trong trận đấu lần này, trong mùa giải MSC lần này, một mùa giải rất điên rồ anh em ạ. Một mùa giải tôi phải nói rằng là không một ai có thể ngờ rằng nó diễn ra như vậy. Không một ai ngờ rằng nó diễn ra theo cách mà chính chúng ta không thể nghĩ ngợi được. Đó là điều bất ngờ đầu tiên, đó là hai anh tài, tất cả các đại diện Philippines, hai seed 1 Philippines cút sớm, seed 1 Philippines cút sớm, seed 2 Philippines thì seed 2 Philippines thì đánh tranh hạng 3. Seed 1 ở Indo thì bị seed 2 Philippines loại. Seed 2 Philippines thì hôm qua đấy, không một ai thể nghĩ rằng nó là một trong những cái kịch bản nó điên rồ như vậy. Kịch bản điên rồ đó chưa bao giờ chúng tôi có thể nghĩ rằng một kịch bản điên rồ lại xảy ra cách mà chúng tôi cũng không thể ngờ tới được. Vâng. Chúng ta đến với ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đón chờ xem là liệu rằng là hai anh tài cuối cùng, trận game cuối cùng các anh đánh có cẩn thận không? Đánh không cẩn thận là bọn em dỗi đấy các anh ạ. Các anh lưu ý giúp bọn em, dặn dò cho cẩn thận là các anh đánh cẩn thận một chút. Còn đây là hôm qua rewind. Mặc dù chúng ta sẽ phải xem lại thêm những cái cảnh này thêm nhiều lần nữa, nhưng mà kẻ thắng thì có quyền, có quyền anh em ạ. Không thể nào mà có thể chạy được đâu anh em ạ, thật sự. YANGON Galacticos and Team Falcons, that match was insane. It started off with YANGON showing their dominance, but then Falcons showed theirs, but then YANGON made some moments. Thật sự đó là những cái khoảnh khắc mà chính bản thân tôi cũng đã phải rơi lệ. Thật sự, chính bản thân tôi cũng phải rơi lệ khi mà gọi là không giành được chiến thắng các bạn ạ. Chính bản thân chúng tôi cũng phải rơi lệ nha. Bản thân tôi nói riêng, tôi đã phải rơi lệ vì thực sự là đội tuyển chúng tôi cổ vũ thua. Đấy, thật sự cũng mong ONIC thắng chứ, để thứ nhất là chúng tôi còn có cớ để give quà cho anh em. ONIC thực sự đã khiến cho tôi phải, tôi không muốn nhắc lại cái điều đó phải gọi là u ám như thế đâu. Những điều u ám như vậy là chúng tôi không muốn nhắc lại nữa. Nó có lẽ là một trong những giai thoại gọi là một trong những giai thoại duy nhất. Vâng, đây là khung cảnh hôm qua chúng ta có thể nhìn thấy, đó là Coach Marvi với cú nghiến răng và là tao chờ cái ngày này lâu lắm rồi đấy. Ngày mà Myanmar trở lại với một trận chung kết của một giải quốc tế. Rất lâu rồi các bạn, nó thực sự phải gọi là rất lâu rồi. Đây là game 2. Bản thân tôi cũng không muốn nhìn lại đâu các bạn ạ.
không muốn nhìn lại hết đâu. Đây. And dominated ONIC in 3 games. They swept ONIC. They got to battle and exercise their demons, and they did so in convincing fashion. More than convincing fashion. The fact that it was a 3-0 is still blowing my mind. I remember tôi đã I'm like, this could happen. They're about to 3-0 ONIC. What is going on? And the tôi doubt was không still biết là there because tôi YANGON almost phải did the nói same gì vào ngày thing. hôm qua Win cả. 2 games, win 2 games. Nó I'm vẫn thinking ONIC is gonna make a comeback, and we're nó gonna go thực to sự this nó one, vẫn but là no, một cái Team gì đó Spirit trong puts a stop to them tâm trí của tôi And thực that sự. was really important because you could tell that if you gave them a little bit of room, it Cảnh might have just been a best of 5 that went all the way. Of course, our club championship Aramco Vâng, rankings will give us chúng ta trở lại thôi, chúng ta trở lại trận đấu lần giải đấu thì đây là Club Championship Ranking. Nathan Vince đang dẫn đầu nhưng kết thúc có lẽ kết thúc các giải vòng đấu lần này thì Nathan Vince sẽ góp mặt với chiến thắng của mình. Theo tôi đoán là như vậy. Cũng không có quá nhiều điều mà chúng tôi muốn nói đâu. Còn nói chung là T1 thì T1 được cái cũng đánh hay, T1 đánh cũng hay, T1 đánh vẫn hay anh em, phải là chê đâu. Actually still playing Team Falcons and ONIC, who have some implications here if they get a win. Yeah, but I hope they don't forget, as an organization, the team spirit is just looming there close by. They're at 950. If I'm not mistaken, that should be 1,000 points if ever they win the grand finals later. But for Falcons, we focus onto them. They really want to get this 3rd place placement. They haven't won a title yet here at EWC 2026. At least get all the points you can get, and then just win one down the road. That will change the picture completely. The difference is when you look at 1,600, you go to 1,750, you go to that to 800. I mean, the difference between 3rd or 4th or 5th, it might be 100 points. That is what's on the line. Falcons stand to win. They can get 3rd place. Thì tôi cũng không muốn mọi thứ nó trở nên như thế này. Yeah. Đây là stage ở khu vực Esports World Cup Paris. Lovely day as it has been for the past 4 weeks. But club championship wise, let's talk about it. Our main story this week really has been about Falcons and Vitality. At the start of the week, Falcons were faltering, but they have started to catch themselves up with a good result. And Vitality's poor one has really allowed them to close that gap. It was, of course, around like 1,000 at one stage, but it's been cut down by 300 points by Falcons. And if they win in their 3rd, 4th place game today, it will be cut down again. Another 200 points is on offer. So a massive, massive moment for the side of Falcons. It could be cut down, 500 points on offer for them today if they can finish in 3rd, which could be huge in the club championship. Plenty of other games that Falcons are involved in as well. There's a little bit going on in Street Fighter. They've got a good opportunity to win in Warzone. They could be first by the end of the week. Let's see how it does close out. We'll be updating you throughout the rest of the day. That is your small club championship update. Thank you, Chris. Falcons known for being pretty much one of the best teams in Warzone as well. I've had the privilege of casting them in some of their matches. That is a good thing to look out for. As today and, of course, tomorrow comes to a close, we will continue to update you, but it's all about MLBB and MSC. We got our grand finals. We got our 3rd, 4th place match, and to get there, we had to crush some keys. That's right. It's an EWC Classic. When you go home, you don't just get to leave the building. You got to get your key crushed, guys. And he was excited for that one. You could tell so much emotions on his face as he's crushing. Ở đây là sự thì tôi không biết nên nói gì nữa cả anh em ạ. It's pretty poetic, though. It was the Filipino head coach of YANGON GALACTICOS to crush the key of the last hope of the Philippines for the championship at MSC, and of course, Kid Bomba. Đây là Kid Bomba. ONIC has been a boogeyman for him in Chúng ta xem knockout bracket của chúng ta ở đây. A look at our knockout bracket. We had a week of group stages to lead to this moment, which then gave us our quarterfinal matchups. We saw Team Spirit and knockout bracket của chúng ta. Các bạn có thể nhìn thấy. Were the best team coming into this knockout stage. ONIC took them down. We expected a big play from them versus Team Spirit. ONIC đã có trận đấu gần như là hủy diệt tới từ team ONIC và ta không còn. Bây giờ cũng không còn gì nữa cả các bạn ạ. Bây giờ thì sẽ là bây giờ chúng ta phải đánh, gọi là đánh hết sức thôi. Ý là mình tranh được cái, mình thắng được bọn Phi. Nó không bị nhục anh em ạ. Into our 3rd place match, which we will see today to start off our action, and then we will finish with our grand final starting at 2 p.m. CEST. Team Spirit versus YANGON GALACTICOS.
it's the battle for third. It's the M5 Grand Finals rematch for the battle for third in MSC. It feels like we're heading into a new chapter, an end of an era. I'm not saying it's the end of the PH era. My Filipinos, don't come after me. Did you just say it's the end of the PH? No. Clip it. Don't clip that. He said it. Don't clip that. No, it's not me. That wasn't me. That's not what I said. No. What didn't you say? I just mean like it's the end of an era in the sense that it's the same regions we keep seeing in the Grand Finals. We see the same regions dominate. Damage is done. Yeah. I got no more recovery. I think the biggest point is neither of these two teams are part of a MPL essentially. Yeah. It's not a professional league that they're coming from. It's more of a it's still a pro league in a sense, but there's a big difference between the MPL regions and the regions outside of that. And the fact that both teams, it's not just one that snuck in. Bây giờ thì chúng ta sẽ tạm thời chờ đợi nhá. Tôi cũng hôm nay thì hiện tại đang chỉ có mình tôi anh em ạ. Anh chỉ có mình tôi tham dự cái trận đấu lần này. Có mình tôi nên là anh em có thể thấy là không có ai cả. It don't matter because they took down MPL, MAL, MOL, whatever you want to call it. They took it down. So they are here. They are in the grand finals, and they're going to be playing for $1 million. When you take a look at who you think might get the win, not only us have đây là cơ hội cuối cùng cho anh em để có thể gọi là lấy được những cái là That's right. $1,000 of prizes. So get your pick'ems in. Let us know who you think is going to take this grand finals M5 rematch or later on as well in our grand final for MSC here. And also, I cannot leave without saying one more time, it's Rhino Day, baby! Let's go! Make sure to grab your emotes and check this out. This is the celebration that keeps on giving, so go be a part of it. In-game, it's Rhino Day. Get those emotes, flash them to your competitors. I hope Rhino Day tôi mong là hôm nay ONIC sẽ giành chiến thắng nha. Anh em nào cổ vũ cho ONIC thì giơ cái tay lên. Giơ tay thật cao lên. Tay cao lên nào. ONIC sẽ giành được chiến thắng. ONIC sẽ chiến thắng. ONIC sẽ win anh em ơi. ONIC sẽ win. ONIC giành chiến thắng. Không thằng nào có thể cản bước được ONIC giành chiến thắng trận đấu lần này. Anh em ạ. Tầm này chỉ có ONIC mới giành được chiến thắng thôi. Mấy thằng khác không chơi được anh em ạ. This is what many have seen a grand final look like in MLBB, a M5 rematch. The Philippines, Indonesia. Vâng. Đây gọi là trận đấu của danh dự anh em ạ. Đây là trận đấu của danh dự. Trận đấu của những gọi là những cái danh dự cuối cùng của chúng ta. Thằng nào dù gì là vào đây thằng nào cũng như thế rồi anh em ạ. Ở đây thì đều như nhau hết rồi. Chẳng có thằng nào nó dám ấy đâu. Không có thằng nào gọi là ở lại với chúng ta đâu. I mean, there's a sense of pride there too, but I'm pretty sure I'm looking at boys, I'm looking at them right now. They're thinking we need the points for the bosses and we need that money. I mean, there's a lot going on, Trex. We'll dive into these two teams in a moment, but to introduce Team Falcons PH, you've seen them make a great run throughout this tournament. We've got Flap, Kyle, Haji, Ogwin, and Super Marco, and we caught up with with Kyle before the set. We are now with Kyle from Falcons PH. Kyle, how are you feeling coming into this match? Not quite good. Yeah. But it's okay. Everything okay? Everyone well rested? Yeah, đây là Kyle của chúng ta. Kyle có vẻ tâm lý đang khá thoải mái. Kyle đang có một cái tâm lý khá thoải mái của chúng ta. That's a very quick reset. Yeah. Are you used to like doing this type of thing, or? Yep, it's very easy to us to quick reset, and yeah, let's focus on the match. Focus on the match. What's your Rồi sẽ cố gắng tập mentality trung coming into trong this trận match? đấu It's lần a này. third placer. It's a bronze match. Obviously, it's not the situation that you would have wanted. But are you still going to be like super try hard for this match as well? Yeah, of course. It's a big money for us. This battle for third. It's really important to us. And it's kind of like a rematch to a certain grand finals. M5. Yeah. Are you expecting Một ONIC trận to tái đấu. try to find Tái đấu revenge của today? ONIC anh em ạ. Trận tái đấu của ONIC và ONIC đã từng chứ là ONIC đã từng chiến đấu với đội này rồi anh em ạ, nên là did better than you guys yesterday. I think
What happened yesterday? We have a lot of mistake that take our losses, and for sure we need to bounce back to reset this coming matches. So you mentioned about mistakes, Kyle. What Vâng. mistakes are we talking about? Was it execution that was off? Communication that was off? I think it's the execution. Maybe we have the Anh em nào có dịch được thì anh em dịch, tôi chịu. play our Không dịch được anh em ạ. game 5, and our discipline is not off that game 5. So yeah, that's why we lost. Okay, so the discipline just wasn't there, and I'm sure you had a quick reset last night. And if we're talking about the meta, Kyle, what do you think about the meta? Do you like the meta? For me, I think if I'm gonna rate it, I'm gonna rate 8 out of 10 because it's like a weird meta right now, and it's like heroes that weird heroes, but it's gonna you can. Đây hiện tại là phần phỏng vấn giữa team giữa Hati với cả chị Athena, theo như tôi dịch như thế. Thì anh em nào giỏi tiếng Anh tôi không biết, tôi không giỏi tiếng Anh. What would you say? I think the hero of the tank. There's so many tank heroes that coming to the tournaments that we didn't see like in our practice. Okay, so you were surprised as well. Yes. And obviously, it sucks to be a jungler in that case, right? So speaking of jungler, you are gonna have a jungler matchup once again against Kyrie. Kyle, give us something. Give us a Anh em có muốn Kyrie giành chiến thắng không? Cứ chat lên ở đây. Tôi thực sự tôi rất muốn, tôi mong muốn Kyrie giành chiến thắng. Rất mong muốn Kyrie giành chiến thắng trong trận đấu lần này. Không còn gì nữa cả. Không còn gì nữa cả. Tôi chỉ mong anh Kyrie giành chiến thắng thôi. ONIC is our friend and best friend. Oh, it's friend and best friend. Okay, we're gonna see the friends and best friends hit at it in the bronze match. Thank you so much for this interview, Kyle. We're gonna throw it over back to you guys. I thought we were going to get some trash talk here. I mean, friends and best friends, I don't need to see you guys skipping together, holding hands to start this third place match. We need pride on the line, baby. Tái hiện lại chung kết M5. Chính xác, chúng ta tái hiện lại trận chung kết M5 khi mà M5 đã trận chung kết M5 mỗi tội đánh bo 5. M5 nhưng mà đánh BO5 anh em ạ. Nên là anh em nói chung là khi mà M5 đánh BO5 nó cũng là lạ chút. Đấy, anh em có thể hiểu là như thế. Đấy. Bởi vì vần tranh bạc 3 chúng ta có thể thấy là nó sẽ là BO5, không phải là BO7. Còn đây là line-up ra sân bên phía team ONIC. Chúng ta vừa có thể nhìn thấy vẫn là 5 anh tài đã đập chúng ta hôm qua. 5 anh tài hôm qua đập chúng ta cũng đau ấy. Dẫn 3-0 rồi còn để lật. Cái đấy thì ôi dồi. Tôi không muốn nói đâu anh em ạ, nói quá thì ôi rồi đau lòng lắm, đau lắm anh em ơi, buồn làm chi em ơi. I already said last year, way back EWC 2025 that I don't want to play again in Battle for Third. But here you are. Yeah, no choice. No choice. Are you gonna give everything though? Yeah. Still. You still want to win? Still 100,000 USD. Okay. So money's on the line now. Yeah. Is pride also on the line, Kawan? Yeah. Well, what pride? Can you talk to us about the pride? About the pride, I want to prove that even though we didn't reach the finals, I want to prove that I can still I can still play with PH team. Okay, and I think you can do it. I think. You think 100% out of 10? Yeah. Yeah. Still 100%. Still 100%. Okay. But after playing with, an ID team finally here at MSC, what do you think is lacking from the ID region? I think the communication and sometimes communication. So it's just communication. Do you think mentality is an issue for the Indonesian teams? I think no. No. The only lacking is communication.
Okay, so the only thing that's lacking is communication. And technically, I know, again, this is kind of weird to ask you, but technically this is a Hello. rematch of Trời N5. ơi. So did you hear anything about Sao that? sao from sao nãy your giờ anh không lên đây anh? Expectation versus reality. Anh Expectation versus reality, tí what does that mean? mệt quá, thằng nào đầu quá, đụng hết. Hôm qua bọn kia đụng đấm anh ạ. Dùng phép xong vẫn chắc là dùng phép xong nên bị quật nhẹ ở tí, phép không thành đỡ hơn là hôm trước ốm. Hôm trước bọn ý bọn nó đấm đau quá anh ạ. Đau rất đau. Đau lắm. Nga đấm đúng không? Spirit đấm đau quá anh em ạ. Thật sự. Thôi không đáng buồn lắm đâu, vì là nếu mà để nói thì trận hôm qua thì cũng anh nghĩ là cái lỗi nhiều nhất nó nằm ở anh Sirup, anh ấy nghĩ nhiều quá. Sirup nghĩ nhiều quá. Kiểu là để mà nói thì trong ngày hôm qua khi mà xem lại trận đấu thì có thể nói là có rất nhiều cái điều cái lỗ hổng có thể khai thác ở bên phía Spirit, nhưng mà ngược trở lại Sirup thì lại không khai thác về vấn đề về cái đấy trong Command Big. Cho nên là ngay trong những cái kiểu có nghĩa là hay không cả 3 ván là bên phía của team Spirit có cho mình Barat gây áp lực rất nhiều. Thế tổng quan hơn thì lỗi không phải các anh đâu. Tổng quan và thật sự các anh đã làm quá tốt rồi. Chỉ mỗi Sirup là anh làm quá tốt rồi. Thế là chúng ta không blame anh Kyrie, không blame anh Kara, hay là không blame Kobe, cũng không blame Sanji gì cả. Keyboy cũng thế, họ đều làm tốt hết sức mình rồi. Lại không tin rồi, lại không tin ONIC rồi. Lại không tin ONIC. Anh em cứ chỉ cần không tin ONIC là kiểu gì ONIC sẽ thắng. Này đám fan cũng gọi là cái kiểu gọi là fan không tin tưởng, bắt đầu fan không tin tưởng nữa rồi thì ONIC lại bắt đầu đánh. Ôi, đấy cứ không tin ONIC đi, chúng ta lại có thể ở cái ngày cuối cùng hòa tỷ số Watch Party 50-50, đúng không? Rồi nó lại là bùng nổ luôn, đúng không anh? Nó lại là bùng nổ. Đấy. Nói chung là dù hơi đau nhưng mà thôi không sao, đau một chút cũng không làm gì cả, đau chút không vấn đề gì cả. Công ty ONIC đi, ONIC ra cho tất cả lòng tin của 67% những người đã bình chọn vừa rồi sẽ biết ai là vua. Biết Sky King chưa? Biết là King of Sky. And Team Falcons Đây, đội hình của team ONIC Indonesia hôm nay sẽ là trận đầu tiên tranh hạng 3. Rồi, trận đầu tiên sẽ là tranh hạng 3 của chúng ta và sẽ tổ chức trong Watch Party lần này. Anh em hiện tại thì cứ xem đi nhá. Rồi chắc chắn hôm nay sẽ có skin epic. Đấy, rồi 97% thì chắc chắn là có skin epic rồi anh ạ. Đấy, rồi sò thì nó phải gọi là ối rồi luôn. Đây là màn giới thiệu của chúng ta. Có vẻ là không hút view được nên là giới thiệu cho nó hoành tráng này nhỉ anh ơi. Tức là kiểu đây chúng ta sẽ đến với trận đấu tranh hạng 3 ngày hôm nay, trận đấu giữa ONIC Indonesia và Falcons Philippines, đại diện từ khu vực Philippines và đại diện đến từ khu vực Indonesia. Xếp hai khu vực. Xếp hai khu vực đánh tranh hạng 3, tranh thị trường đồng. Thị trường đồng là đấu. Nhưng mà thực ra không sao đâu, bởi vì là chúng ta thấy là đây cũng từng là hai cựu vương của giải đấu lần này, hai cựu vương của giải đấu thế giới của khu vực của Mobile Legends Bang Bang. Thế nên là chúng ta sẽ vẫn có thể trông chờ vào việc là đây sẽ là một trận đấu rất căng thẳng. Mình rất là đáng xem đây, cho nên là anh em đừng rời mắt khỏi màn hình nhé. Mỗi tội là hơi đen, mỗi tội là nó lại không diễn ra vào thời điểm giờ đẹp, mà nó diễn ra thời điểm mà hiện tại thì thứ Bảy không biết là anh em có được nghỉ hay không, nhưng mà chúng tôi thì bản thân chúng tôi cũng gọi là hôm nay thì vẫn đang được nghỉ nên là chúng tôi ngồi cast cho anh em. Anh em nào mà được nghỉ thì cứ vào trong đây chúng tôi bình luận cho anh em nghe luôn. Đấy. Và anh em sẽ chào đón team Falcons Philippines, không phải nhân vật chính ngày hôm nay. Vâng. Anh ơi. anh ơi. Tầm này là múa, tầm này là chill rồi, có vẻ như là không cầm kỳ nữa là các anh quyết định là nô đùa rồi. Đến giờ nô đùa rồi. Đến giờ nô đùa rồi anh ơi.
Tầm này là vui vui chill chill rồi chứ không cần là gọi là căng thẳng nữa. Đấy hạng 3 để đánh vui thôi. Đấy, kiểu hình như hạng 3 là có hơn một tí hơn vài trăm hơn mấy trăm đô đúng không? Từ từ em check lại cái như là hạng 3 đấy. Nhưng mà hai đứa khai vị bao giờ thế. Và đây là T-Bone đến với nhân vật chính của buổi. Ôi gì đây anh Cara bị đá sang tính lộn như anh cơ tính lộn như anh cơ nhưng mà tính lộn như anh cơ nhưng mà không được. lộn như anh cơ một cái nó lại ối rồi luôn. Mọi người à? Nhưng mà hai đứa hay. Carry vẫn Sanji, hình như là cũng không đổi ai đâu. Không đổi ai quá nhiều đâu. Dễ thương. Quên rồi kiểu tẻ nhưng mà hình như hôm trước là Hào này ông kia là flat đúng không? Tinh tử vô cùng. Hình như hôm trước ông flat ông thơm máu kêu ra thì phải. Vâng. Gọi là khi các anh vứt kỳ đi, các anh kiểu các anh vứt kỳ đi, anh quyết định là mình múa nhặt dẻo thật sự. Ồ vào cho lắm. Thực ra là anh đang nghĩ là ONIC họ cố tình đi xuống để họ đánh tranh hạng 3 với lại Falcons thôi. Nếu mà Falcons vào chung kết là ONIC cũng vào chung kết ngay. Đấy. Chỉ đơn giản là muốn gặp Philippines thôi. Chứ mấy thằng kia bao giờ mình đánh sau mình là chứng minh trình độ của mình cũng được, không vấn đề gì cả, hiểu không? Vâng. Ôi cho nó vào ôm phải trận này đấy. Ôm phải trận hạng 3 luôn. Let's go. Giống như T1 Regency vậy. Yeah. Thực ra hôm nay kể cả đội nào có thắng hay là thua thì cũng thấy hoàn toàn là vui thôi. Vâng. Chúng ta sẽ xem trận đấu lần này chúng ta sẽ thấy vui vẻ. Một trận mang tính chất là giải trí là chính, khi mà các bạn có thể nhìn thấy là chúng ta sẽ ngoài việc là lấy key thì ngoài việc là lấy tiền thưởng chúng sẽ là có club point cho team, và đội tuyển đánh hạng 3 sẽ là 250.000 đô, hạng 4 sẽ là 150.000 đô. Nó phải gọi là tầm này là cái tranh hạng 3 thì anh nghĩ là đội tuyển của Falcons họ sẽ cần thiết hơn, bởi vì ở EWC có cái hình thức tính điểm đấy, thì bên Falcons họ vẫn đang có một cái chỗ đứng nhất định trong bảng xếp hạng các đội tuyển tham gia các tổ chức esports tham gia giải đấu EWC lần này. Thế nên là anh nghĩ là giải tranh hạng 3 này thì bên phía Falcons đội quan trọng hơn, tổ chức Falcons quan trọng hơn. Còn ONIC thì cũng không cần thiết lắm, bởi vì ONIC thì chỉ đơn giản là mạnh ở một mobile vang bang thôi. Còn về tầm esports thế giới thì họ không còn đóng góp quá nhiều các tổ chức với các tựa game còn lại. Falcons thì họ có nhiều. Đây để em lấy nhá. Falcons nếu mà giành chiến thắng sẽ cộng 500 điểm và sẽ xếp vị trí thứ 2 sau Natus Vince. Nhá. Sau Natus Vince, nhưng mà hiện tại thì chúng ta vẫn còn những giải đấu khác như là Street Fighter 6, Overwatch 2, Call of Duty, Honor King vẫn đang diễn ra, Rainbow Six Siege, rất nhiều game nữa. Nên là Rainbow Six hình như là cũng có Falcons hay sao nhỉ? Nói chung là có rất nhiều team esports và họ sẽ cần cái tranh hạng 3 này hơn. Falcons có Overwatch, PUBG, Rainbow Six, Street Fighter, Rocket League, Tekken 8 với cả Valorant thì bán xong rồi. Nói chung là Falcons mua rất nhiều tổ chức nhá. Đầu tư rất nhiều tổ chức và các tổ chức của họ cũng qua vòng qualifier khá là nhẹ nhàng. Đúng rồi. Thế tổng quan hơn là chúng ta có thể nói rằng là họ sẽ cần một đội tuyển farm điểm hơn, hoặc là cũng căn bản hơn là điểm hạng 4, hạng 3 cũng không quá nhiều, chắc thế, Tranh cũng không quá nhiều. Thế nên là Falcons thì họ cũng mang tâm lý họ chill thôi. Chúng sẽ đến phần bán bích ngày hôm nay. Bên phía của ONIC để cầm đi của Atlas và còn bà Serena của IG. Ngược lại thì bên phía Falcons cầm đi một trong những chất tướng play khá tốt của bà Freya đi được điểm vàng và kinh nghiệm. Đây là những chất tướng cơ bản thôi. Đây là
Cái canh giờ làm gì nhỉ? Mặt căng thẳng ấy, đánh rất thoải mái thôi. Còn Fanny đã bị cấm đi từ vị trí của Falcons rồi. Họ sợ con bài Fanny trong tay của anh Kyrie nhà ta. Đu phải gọi là liên tục và có thể sẽ không cấm vào vị trí của Hiara nhá, để ép cho Falcon cấm Hiara. Thực ra là hôm qua cái trận đấu của ONIC gặp Team Spirit thì 3 trận đều cấm Fanny. Tổng quan thì Kyrie không có cái khoảng cách thì cũng không cầm con Hiara cũng không đủ sự cơ động so với con Fanny của anh ta. Tổng quan hơn chúng ta thấy rằng là có Fanny là trên tay Kyrie nó khá đáng sợ như nào. Thì bất kỳ đội tuyển nào đối đầu với lại ONIC thì đều phải cầm Fanny để hạn chế việc anh ta bích vào, gây áp lực cực lớn với các thành viên còn lại. Fanny đã bị cầm vị trí của Barat rồi. Hôm qua mà mấy anh cầm Barat thì đã không số hạng 3. Hôm qua mà luôn mà Sidu cầm Barat thì chúng ta đã không số hạng 3. Thật sự. Nhưng mà thôi, giá như đời làm gì có giá như. Thế thôi. Anh cứ hiểu các bạn. Giá như đời làm gì có giá như. Cầm đi đó là Uranus rồi. Ta đến với slot pick đầu tiên. Marcel không hề đắn đo gì. Hôm nay đi đào cũng rất mạnh em tại đến từ của ONIC Indonesia mà thôi. Khi Boy cầm Marcel cũng ok nha. Khi Boy là một trong những người đi đào đường khả năng cầm những tướng match play khá tốt. Mà cầm trong bài Marcel này cũng ok, hoàn toàn là hợp lý đến thực của ONIC Indonesia. Và anh cũng ít khi thấy ONIC cầm Marcel thì nghĩ là cũng một phần là bên phía ONIC họ đang một test bài một chút trước khi về đánh lại MBL Indonesia. Nhưng mà vẫn còn con Hiara nhá. Liệu rằng là Kai có tháp cầm Hiara không? Có cầm Hiara luôn, đến từ vị trí của Kai rồi. Thế không biết thì bên phía Falcons họ sẽ lựa con bàn gì đây để hỗ trợ Hiara. Chúng ta đến với các Esmeralda dành cho vị trí của Flash. Và chúng ta sẽ quay trở lại bên phía ONIC thì họ sẽ cần phải đắn đo một chút về với trò đánh rừng họ có lên lộ rừng sẵn hay không đây. Ở bên phía của Falcons là lộ rừng rồi. The Hirara this early on, I feel like this is just a lot of respect onto Kyrie and the capabilities of that hero. Again, a lot of players nếu mà đối chọi Hera thì vẫn còn Linh, vẫn còn Nolan, vẫn còn khá nhiều chất tướng vị rừng mà Kyrie có thể chơi. Nên đây không phải là vấn đề. Thì thành ra là kể cả biết bất kỳ tướng gì trong cái bể tướng rừng của Kyrie thì anh ta vẫn có thể chơi được trận đấu lần này. Bạn chọn là Harley thì hôm qua anh Kyrie đánh cũng không áp đảo cho lắm. Bởi vì là thực ra thì nếu mà so thì con bài Hira của anh Kyrie anh ta đánh ổn hơn rất nhiều. Và lựa chọn đi thêm một bài Valentina là cả ONIC rồi. Valentina có thể ban đầu sẽ chỉ lấy ulti của con bài Esmeralda mà thôi. Beric vẫn còn. À không, nhầm. Để con Beric đi kinh nghiệm cho ONIC được không? Không, Beric đi kinh nghiệm không ok lắm. Luffy đi kinh nghiệm thì thuần chất tướng khả năng chống chịu và tạo tiện đề cho tranh hơn. Đến là việc Big Blue đến từ vị trí của các con rồi. Lộ đảo đường, lộ Ram. Thực ra là hai bên thì đồng đều với nhau. Bên phía của ONIC thì lộ đảo đường, lộ rừng, lộ mid trước thì hai bên thì khác nhau một chỗ là một bên lộ người đi chơi đi kinh nghiệm, một bên thì lộ người chơi đi giữa trước mà thôi. Cấm đi cái bài Ruby rồi, Ruby vẫn là một chất tướng có rất khó chịu ở vai trò đi kinh nghiệm và cũng là một khắc chế kèo cứng để chỉ có Esmeralda. Con Blue đó pick thì em liệu có cấm xạ thủ không? Hai bên vẫn đang thả thủ cho nhau nhá. Nên là con tướng đang cũng khá mạnh bên tại là Pyramid, tao không thấy trong giải Big Rick nhỉ. Đúng là nó cũng hơi tù thật nhưng mà nó khác nhau Blue khá chắc mà. Thậm chí là bây giờ nhất đang trong cái meta mà giao tranh thuần gom
gom nhiều mục tiêu và đồng thời đó là rất là nhiều người trong cùng một chỗ thì Big Pyramid cũng hoàn toàn hợp lý. Sao không Big Pyramid nhỉ? Khá là thắc mắc. Pyramid á. Pyramid không hề yếu trong meta lần này. Đặc biệt hơn là cái bất tử của con Pyramid cũng hoàn toàn tạo ra một tiền đề rất tốt nhé. Có thể khống chế không cao nhưng mà nó sẽ có khả năng cơ động cao hơn con Profile là nó không có khả năng hồi phục và tốc chạy, nhưng mà nó có thể tạo tiền đề để cái mắt lẻ mà mục tiêu mà tạo tiền đề ra kênh lớn mà lại không hay bích vào con Pyramid thì anh thấy nó là một sự thiếu sót của về từ năm nay. Cấm đi con bài đó là Sora và Edora của bên phía của hai đội rồi. Bên phía của Falcons họ chưa lộ mid thì cũng dễ hiểu cho phía ONIC cần muốn cầm Edora mà thôi. Nhưng mà đội hình hiện tại của bên phía ONIC thì họ sẽ khá sợ chất tướng khả năng khống chế cứng. Bởi vì có Valentina và Harley. Chỉ thấy Đức và Clean thôi, của ONIC Falcons. Và Kera biết gì đây? Nếu mà là Clean thì anh thấy là Kera có thể cầm con bài Ranger xử lý con Clean này, và Clean này thì tầm nó xa thật nhưng mà không xa bằng được Ranger ấy. Ngược lại tầm vẫn còn thiếu và cần đi kinh nghiệm của ONIC thì nếu mà để đối chọi với Emerson thì có gì đây? Anh chưa có hướng một con điều kinh nghiệm nào để có thể xử lý Esmeralda của bên phía Clash nhé. Đây là một vấn đề khó, hơi khó một chút. Bên phía của Indonesia có một sự nhìn khó hiểu đến từ vị trí của Kyrie rồi. Đúng rồi, Ranger và Forbius. Forbius xử lý Esmeralda hay là không hợp lý lắm. Bởi vì cái động tác của Forbius có một lượng rất ảo không hề nhỏ. Đúng, chính xác, với những cú nhảy của mình thì Forbius sẽ tạo ra ảo là rất nhiều. Này thì sẽ Forbius thì cũng hơi khó hiểu. Có lẽ là cái gì khó hiểu đấy của Kyrie cũng đồng thời là khi mà Sidus nói rằng Nick là Forbius. Mà ông thực sự biết ban pick không đấy ông? Và ông qua ông thua, ông để chúng tôi thua rồi đấy. Đây chúng ta biết Chelsea rồi, đã biết Chelsea để một phá con rồi. Đội hình này hiện tại của bên phía của hai đội thì thấy khá là bình thường. Khá là bình thường, không có nghĩa là bên phía của ONIC thì phần có khả năng đột phá ra Tranh hơn. Còn bên phía Falcons thì lại thuần về cái rất là danh ổn định. Đội hình không có sự nhồng lên quá xa. Chỉ có một mình con bài của sắc cái kiểu cái màn hình của bên cái màn hình đấy nhá. Đấy thấy không? Ở trên màn hình ở trên hát một kiểu, ở trên màn hình sâu ra một kiểu. Đấy, thấy hơi lạ. Đấy, thì Falcons thì lại có đội hình kia của ONIC kìa. Đấy không? ONIC thì lại đội hình của Falcons. Đấy, thế thì chưa big slot cuối rồi mà. Chưa big slot cuối về Falcons mà. Nhanh đấy. Big rồi. Big rồi mà. Big rồi nhưng mà nó không hiện hấp, không hiện lên đấy, hiện lên màn hình. Khó hiểu phết. Đấy, đánh luôn rồi. Đánh luôn. Và đó là con cuối cùng đó là vị trí của con Lucy đi đường giữa, xem một con bài cũng ép lính khá mạnh, có một nhịp hất tung là khá tốt, nhưng Sandet đang bị cầu máu. Và Keyboy thì sao? Keyboy đang liên tục nhịp chụp ảnh của mình. Lính đang phải dọn chậm hơn người cặp mid SP từ bên phía của team ONIC. Còn đây là vị trí của Pháp. Làm hỏi thăm vào vị trí của đó Kyrie nhưng có một nhịp phi bài. Còn đây thì Sandet đã tới đây rồi, bắt đầu tình huống mà có làm chậm được vị trí của Pháp không? Có thể là không. Keyboy thì bị dính với nhịp hất tung. Kai thì quyết định là cướp bùa rồi. Kai cướp được không đây? Kyrie còn trừng phạt nhá. Kai bắt đầu rồi vài cái đầu múa trừng phạt tốt tới vị trí của đó là vị trí Kyrie có thể giữ lại con bùa này, và Kai đang bị kẹt lại chỉ của Keyboy nhưng vẫn chạy thoát được. Kyrie dịch chuyển lên nhưng không có trừng phạt, nên là con cỏ tục tăng này thuộc về vị trí của Kai thôi. Còn đây một tình huống tốc biến chạy đi tới vị trí của Santet, rất chắc cú vị trí của anh dài giữa của ONIC nhá. Khó khăn. Anh thấy thật ra đầu game Kai đánh khá nhồng lên khá cao nha, để lấy được còn một ít tài nguyên bên phía của Kyrie. Nhưng mà bị có Keyboy lao vào cũng khá là căng nha.
Vậy tại vì Kai đang nhiều máu. Trong pha này thì hiện tại thì Kyrie vẫn chưa có lượng sát thương của bản thân mình. Nên vẫn là sẽ đi về một chút để có thể tìm được phải pha tiếp được lượng tài nguyên cần thiết thôi. Flap gây Keyboy cộng con bài Marcel gây áp lực khá tốt. Với các bảng ngọc liên bằng ngọc cả ba đều là có khả năng tăng tốc chạy thì đây là một điều hiển nhiên của một cái bài Marcel có khả năng backplay rất ok. Và thuần có khả năng đi đảo đường mạnh. Tương tự như khi anh chơi con bàn Batida hoặc là như nào đấy, anh sẽ thuần lên tốc chạy và khả năng hồi phục nhẹ từ bằng hỗ trợ để có thể tạo ra những tiền đề tốt cho đồng đội. Và thực ra là ở những giai đoạn là cuối của giải đấu này mà anh lại không thấy sự xuất hiện nhiều Matilda ở cả slot ban và cấm nhé. Trong khi các đội hình thì lại rất thiếu khả năng cơ động cơ bản thì lại không thích nhiều Matilda. Chúng ta thấy được nổ ra rồi, con rùa vẫn thì cho carry mà thôi. Ta thấy bắt đầu tiếp tục đổ ra, bật cho mình cái hồi phục để dành cho các để tăng khả năng không trùng chịu của các thành viên bên phía ONIC. Con rùa đầu tiên rất nhẹ nhàng về phía Falcons, tới được cô bao rồi. Tới được cô bao có lẽ từ bên phía của team Falcons mà em đã thấy rằng là ở đấy thì cười ghét quá. Cười ghét. Ghét lắm chứ. Ghét cây ghét trống này. Cây ghét sao lại cây kêu ra? Kiểu kêu ra có tội tình gì? Lẽ ra là đã như lần trước rồi mà không. Lại thêm một năm nữa chúng ta lại đối đầu với Philippines. Thêm một năm. Chalopo cho tuyển thủ lên nhảy TikTok á. Không hợp lý đấy. Không hợp lý. Còn em chắc là gì ạ? Đôi khi nhầm một chuyến xe lại đưa chúng ta về nơi muốn đến, nhưng em lại chẳng muốn quay về nơi chúng ta dừng lại. Anh gom từng vệt nắng cuối trời để thắp sáng hy vọng rằng em sẽ trở về. Chờ đợi đâu đáng sợ là anh không biết cho đến bao giờ. Anh mơ mãi cứ rơi chờ. Không thuộc lời nhiều nốt. Nhưng em lại anh lại không biết em đã từng phát content cái bài này nên em thuộc lời rõ lắm. Còn cái này chỉ có em mới hiểu được thôi, chỉ có em mới dám làm, không thằng nào dám làm hết cả. Này đội hình ONIC vẫn ok, anh thấy tay được cột bầu một tí. Vẫn là tay cột bầu. Anh em muốn nghe bài gì là nó nghe bài gì? Đừng cái bài kia chứ. Bài kia chứ. Lòng tôi. Đừng có bài vì sao tôi là gay á. Đấy. Đấy. Bài vờ. Bài gì? Bài vờ nào. Bài vờ nào. Tên là even his messages to the opponents, you know, a little bit more than the good luck, have fun. What? EWC, but did that song ever existed? Nhạc bài này thật sự tồi tệ à? What? Em nghĩ là cần gọi cho chị Lilian. Cần gọi Lilian. Cần gọi Lilian. Chị hát. Bà đấy ở miền Tây, còn tôi ở miền Bắc. Sẽ không hợp lý lắm. Đúng rồi, đấy rồi. Đã đánh rồi, chúng ta sẽ tiếp tục trận đấu lần này. Tổng quan thì ok thôi. Sanji có cho mình ulti đi ra chứng nguyện của địa chỉ của Haji. Mới chưa thấy cái sự biến cố quá nhiều. Thôi anh ơi. Chúng ta tập trung lại trở lại trận đấu này đi. Mình đi hơi xa rồi. Mà đợi hát hò tính sau. Hát hò tính sau. Đấy, còn bây giờ thì sẽ Super Marco đang đẩy khá mạnh ở khu vực trên này. Ranger trong tay của Kera vẫn đang chưa có thế để bắn. Kera chưa có thế để bắn. Hiện tại thì con rùa đầu tiên đã được ăn của ONIC nên là mọi thứ vẫn đang ổn. Và bây giờ thì vị trí của Keyboy thì Flap thử gặp vị trí của Gwen. Trong đó đường dưới này thì Flap đang gọi là vị trí của Luffy đang cạm vào vị trí của Flap, có dồn bài vào rồi, Flap mất tốc biến. Và như vậy là đã tiêu mất một phép bổ trợ từ phía của team Falcons. Bên kia thì chúng ta bên kia thì Keyboy đã có số sinh lực, khả năng hồi máu của Keyboy sẽ nhiều hơn. Keyboy vừa có một nhịp đứng, có vẻ là máy hơi vấn đề. Sau đó thì máy đã được khôi phục lại rồi. Còn đây thì sao? Ati vẫn đang dọn lính.
Vâng, ở kia kìa, ôi thấy cổ vũ kìa. Lẽ ra đây phải trận chung kết cổ vũ nó mới như này. Qua là nghĩ là Steve đấy mềm cổ vũ không đông. Cực lắm đấy. Lẽ ra là chúng ta sẽ thấy được cái cảnh mà khung cảnh cổ vũ như thế rồi, nhưng mà không. Các anh quyết định đấm fan. Các anh quyết định đấm fan cách rất đau tới mức của chúng tôi. Các anh quyết định là đi xuống giành hạng 3 để đánh nhau Philippines. Đúng rồi, mình phải đấy. Tức là quyết định vô địch trong một năm. Đúng rồi, không, các anh bảo là chỉ có Philippines mới ngang trình tôi, còn đây một tình huống mà vị trí của Hansi dồn bài. Hansi chạy được không đây? Hansi chạy được với chính xác 05 với kết thúc của mình Sanchez tới. Và đó là chiến công đầu từ vị trí của Kyrie. Bắt đầu những nhịp dập từ vị trí của đó là Lupi rồi. Có ngồi lên đầu từ vị trí của Oquen. Nhưng Oquen thì sao? Oquen đang phải đập xuống. Keyboy có mạng. Bây giờ thì sao? Vị trí của đó là Kai đang khá yếu. Kai vẫn đang múa. Nhưng thêm một nhịp dập nữa. Tiếp tục là nhảy từ vị trí của Lupi. Lupi có hỗ trợ cho vị trí của Kera có mạng. Và sau đó Sanchez tới. Sanchez hết mana rồi nhưng mây bay tới rồi thôi. Sanchez ơi chạy được không đây? Có lẽ lời khó mà dính một nhịp đập trận nữa. Kera tới đây. Kera sấy vào vị trí của Ati và có mạng tới vị trí của Kera. Double kill từ vị trí của người chân thủ bên phía của Nikito. Cả 5 thành viên đều lần lượt nằm xuống rất tốt. Đây là vị trí của ONIC và tôi. Có lẽ là họ muốn ăn được cái vô địch năm nào chứ không phải là muốn chiến thắng những cái đội mà chưa từng vô địch. Có nghĩa là bây giờ họ phải quyết định là ăn nhà vô địch trước. Và đương nhiên là vô địch năm nay thì vẫn chưa phải là ONIC. Và thực ra là trong cái pha giao như vừa rồi, các thành viên bên phía Falcons họ bị thiếu suy tính. Đội hình bên phía của Falcons thì đang nghĩ ra họ đã tàn vỡ ngay phút giờ đầu tiên rồi, nhưng họ chạy không kịp nữa. Và ngay khi mà đã có các thành viên đi về được thì họ lại vẫn tiếp tục lao lên giao tranh để tìm một cái nhịp thứ ba trong những pha giao tranh họ cần thiết, dẫn đến là đã lỗ trong pha vừa rồi. Kera có cho mình 3 bạn đầu game và đây sẽ là tiền đề rất tốt cho Kera để có thể bắn sớm. Các anh ơi, các anh có thể làm thế ngay từ đầu được không? Sao các anh làm quả mình đấm fan như thế à? Còn đây vị trí của Kai bị tìm thấy, Kai bị dồn tương, Kai cố gắng múa được không đây? Nhưng nhịp nhảy vào, Luffy có bạn của đó là Kai rồi. Từ đó thì có một kìm gồi đầu lên vào vị trí của đó là Keyboy. Oquen đã phải xuống rồi nhưng Kera đã tới đây. Kera có sấy không? Keyboy có tất cả kim sẽ dồn rất nhiều vũ của tử thần và cũng có Kava ở vị trí Oquen phải nằm xuống. Đó là sức mạnh của cặp combo. Đó là sức mạnh của cặp combo Ranger và Marcel khi mà liên tục dồn những cái vũ của tử thần và cái không cuồng ca. Còn đây là Tăng Nguyên Công Phá được sử dụng lên rồi. Ui rồi xong rồi. Sumoko chắc chắn sẽ phải nằm xuống trên khu lần này và cảm nhịp rất tốt tới vị trí của Kyrie. Anh ơi, mình đánh hôm qua thế này thì sao lại đánh hôm nay với anh? Anh ơi, mình phải đánh thế này là hôm qua mình phải đánh rồi. Các anh đánh nó kiểu thế. Đã không buồn là chúng ta thấy gì hiện tại. Sao hôm qua không thể đúng rồi, sao hôm qua không thế đi. Đúng rồi, sao hôm qua không thế đi. Em đã bảo sao hôm qua mình không thế đi. Bây giờ mình chỉ muốn mua qua tên vị trí của Kai bị hất tung, Kai bị lôi về, Kai bị dồn bài, bóng tròn vào toàn sử dụng và đó là killing spree for Kyrie. ONIC đúng là đánh thật sự ONIC chỉ mạnh khi không ai tin tưởng. Không sao cả. Một cái lợi thế đầu tiên rất tốt từ những cái thành viên về phía ONIC và họ sẵn sàng có thể snowball ngay phút thứ 7 mà thôi. Kera thì có cho mình 4 bạn cùng rồi. Tiền đề rất tốt để có thể bắn về lại cuối game và có thể trận đấu này sẽ có khả năng kết thúc ngay từ phút thứ 10-11 khi mà Kera có cái lượng sát thương nhất định của mình và bên phía ONIC họ nhầm lên trên cao đối đầu thật trực diện với các thành viên Falcons Philippines. Ngoài ra cái tầm sải tay của Kera có dài hơn với cái vũ tử thần của mình nha, nên là khả năng cấu diện sẽ rất là đau nếu như dồn được nhiều bài vào thì gần như là cờ tử nó tới nơi rồi. Còn xem nào, 40 stack tiên phạt kiếm đã có ở vị trí của Kera nha. Đã bắt đầu có dấu hiệu của việc là tao đủ mạnh rồi. Còn thằng này thì sao, dính một nhịp tới chân tới vị trí của Luffy nhưng cũng không sao cả. Vị trí của Luffy bắt đầu nhịp nhảy đầu tiên của mình, đang dồn rất tương vào vị trí của Kai, bắn khá đau vị trí của Kera. Kera này thì sao, Flappy hất tung, Flappy dồn bài, Flappy mất tốc biến. Trong giờ thì Oquen cũng mất một máu tương đối và ONIC có một nhịp ép trụ. Sao ONIC không quen anh ơi, ONIC không quen anh ạ, thật sự ONIC này cái này mình đã không quen. Rồi con kêu được sử dụng bỏ Oquen bốc hơi.
Đấy là combo combo anh em ạ. Một tiếng chat tặng vào Kyrie. Ra cũng được vị trí của Super Marco. Ui rồi ôi anh nhà ơi. Anh ơi. Sẽ đi. Anh. Hôm nay đánh áp đảo của một đội này nó sẽ là đội được đánh giá cao hơn vì Falcons. Đúng rồi, chính xác. Đánh giá cao hơn Team Spirit. Đúng rồi. Nhưng thực ra Philippines năm nay họ phong độ không tốt thật, thành ra là cũng không trách gì, không đáng trách cho lắm. Và với chiến thắng trận đấu đầu tiên cho Falcons thì cũng sẽ là một cái tiền đề rất tốt để về phong độ về phía ONIC thì họ có thể có lợi thế nhiều hơn về giai đoạn đầu của game. Bây giờ đầu cặp đấu này thôi. Bây giờ thì sẽ bắt đầu. Còn Lord đã xuất hiện rồi. Kyrie có mặt ở đây. Kyrie có cấp độ 15 trước so với vị trí của Flap bên kia. Và tốc độ dồn log sẽ rất nhanh. Và có cả Kyrie có kéo ra ở đây. Các bạn nhìn tốc độ dồn log đi sẽ cực kỳ điên. Rất điên luôn chứ không phải là bình thường đâu anh em ạ. Và con log này sẽ thuộc về vị trí của ONIC mà thôi. 10k tiền chênh lệch là những gì mà chúng ta có thể thấy. Còn Sanji đã phải nằm xuống rồi. Ngồi nhịp gội đầu lên. Nhưng ngồi lên đầu của một trong một bất cứ ai của ONIC thì khác gì là cửa tử đâu. Tầm này thì có lẽ chúng ta đến bàn về tình người. Zovaco chắc chắn sẽ phải nằm xuống. Không kịp đâu anh ơi. Tôi còn kịp được sử dụng để có thể bảo vệ gọi là bảo vệ cái tên lock lần lại rồi tên lính, và sẽ là chính xác là 3 đường và có lẽ sẽ là end game để cho ONIC thôi. Khả năng là đây sẽ là end game phút 11 mà thôi. Các thành viên bên phía của Falcons cai lao lên muốn động thái và muốn cứu trận đấu này nhưng mà cũng không thể được thôi. Luffy có thể lao vào và dồn trong một cai là khá nhiều nha. Tôi thấy rằng là đánh Killing Spree thì của thằng Luffy rồi. Rồi cái vẫn đổ ra, keo ra có những cái legendary và double kill liên tục đến từ keo ra rồi. Flap cũng đồng thời phải đặt lại. Chúng ta thấy rằng trận đấu này 1-0 phía ONIC Indonesia. Chúng ta không bàn về trình độ nữa, chúng ta bàn về tình người anh ạ. Chúng ta bàn về tình người anh ạ. Thật sự trận này bàn về tình người thôi. Chúng ta chỉ trận game đấu lần này chỉ bàn về tình người thôi. Chứ không thể. Chính xác. Quá áp đảo trước đại diện của Philippines. Thật sự thì có vẻ vâng vẫn vui ở bên phía của team Falcons. Không chứ không đánh như này đi. Để khó chịu là như nào nhở? Full tanh nộ vào năm của tụi anh. Thực ra là còn tanh nộ nữa anh ạ, còn tanh nộ nữa chị ạ. Còn tanh nộ khác. Team Spirit làm, Falcons phải chịu. Đấy, đúng không anh? Team Spirit làm, Falcons phải chịu. Đấy. Sẽ có một thằng phải trả gió, sẽ có những con cá phải giả chó và và kẻ phải giả đó là vị trí của team Falcons. Trận này em không biết nói gì rồi, các anh không thấy hôm qua anh đánh như thế thì em không khóc rồi đấy. Vâng, đánh gọi là siêu tốc luôn anh em ạ. Em mới chỉ ấm chỗ thôi mà ui đánh gì chơi gì ạ? Xong rồi à? Ô, bắt đầu thế thôi à? Mình chỉ đánh thế thôi à? Hả? Xong một trận đánh BO3 hay BO5 nhỉ? BO5 hay sao không mà? Đây BO5. À ok. Sau tải này chúng ta sẽ hiểu lý do tại sao mà này có thêm về anh em ạ. Ok. Đúng rồi. Keo làm rất xứng đáng. Nãy lúc keo ra nằm xuống, Flap cúi cái đầu xuống tưởng như hai ông sắp hôn nhau ở nơi. Tựa thì cùng xem cả 21 tiền thì ngăn này, thời gian thì ngăn này, lót vừa chụp ăn hết, không tha tí nào. Nếu gọi là phí phẽ thì không quá đâu anh ạ, thật sự.
gọi là phím sẽ cũng không quá đâu. Bọn này nó như là gọi là từ A đến Á. Gọi là từ A đến Á mọi người ạ. Thật sự hôm qua đánh vậy chúng tôi đã sẽ có một cú đập rồi. Thì có party chung kết không á? Có party chung kết thì nếu như mà được tổ chức ở trên Sonic Việt Nam chúng tôi cũng làm. Chúng tôi đang tổ chức. Đấy, chúng tôi tổ chức ở trên này cho nhanh. Để tiện thể thì anh em cũng đằng nào cũng ngồi ở đây mà, đúng không? Là nếu với lại là qua party chung kết thì chúng tôi cũng sẽ tặng quà nữa, nên là chúng tôi cũng nói chung là chúng tôi muốn là chúng tôi xin phép chị cái phết tổ chức ở đây, mặc dù nó không liên quan cho lắm nhưng mà ít ra thì có chỗ để tổ chức. Có chỗ để tổ chức chị ạ. And then you forget about, oh wait, this is still a priority that I have to worry about. Yeah, and we're getting deeper into the meta as well, and we're also getting different motivations, different moments of them snapping back into the competition. Thoải mái đây, ok nhá. Ok anh Trường ơi, chúng ta sẽ ở đây để mà cùng xem nhá. Ok, chúng ta sẽ ở đây cùng xem. Ok, ở đây cùng xem. Sẽ ở đây để cùng với các bạn xem ONIC đấm phát. Team Spirit sẽ giành chiến thắng, hay là Myanmar sẽ lần đầu tiên sau 6 năm họ vấp ngã trước Brand Esports thì họ sẽ vô địch. Đấy, nó phải là như thế anh em ạ. Sự luôn. Bây giờ thì trận đấu đầu tiên thì anh Trường phân tích được gì không? Em không biết. Chị là sư cho Team Spirit à? Ok. Sợ bùa lợi cái thằng Logic ấy. Bùa lợi thằng Logic khỏe quá, mình không counter được anh ạ. To go for some more target bans, one of the major ones being this Uranus, and I think that is where the big trước bùa lợi thằng Logic đó làm anh em mình không cản được, ra là cũng khó. And I think the idea was, I don't think they thought the Marcel was going to get picked up. I think they thought ONIC was going to favor into giving Kyrie this Harara, giving Kyrie something that they know he's going to flourish on. Đây là Epic. Đấy, Logic vừa ghé vào đây mà không thể nói gì, chắc là nó sợ anh em mình tập tấn công như là thôi. Nào thì kệ chứ. Là thế này em chết hết anh ạ. Em không muốn nói nữa đâu anh ạ. Thật sự làm quả này. Was the Phobius, and that is the thing that is just kind of the cherry on top of this draft. I know we talked about the Harley, I know we talked about the Valentina, but the reality is đây là phân tích ban pick. Hiện tại thì cũng là 4:37, cũng gọi là gần đến giờ mà em để đi nấu cơm rồi. Bây giờ không biết anh chị như nào mà em vừa gần đến giờ điều cơm là sẽ gào bố em sẽ bảo là đừng xuống nấu cơm. Đấy, cái thế mình có thể. Now again, it was a 10-minute game. I'm not going to go any deeper than that, but Falcons is definitely going to have to think about in their next draft. Nhà ăn cơm sớm thế ạ. Nhà em trung bình 6 giờ ăn cơm chị ạ. Đấy. Chị sẽ là tức là chị sẽ là người đầu tiên chứng kiến được việc là nhà em ăn cơm sớm. 6 giờ là nhà em đã phải ăn rồi. 6 giờ nhà em ăn rồi. Ăn muộn là cho nhịn. Đấy. Muộn là cho nhịn. Muộn là cho nhịn. Không phải có kêu. Đấy. Sớm thật mà chị. Sớm thật mà đi quân sự chị em đi quân sự ở trường ở chỗ Sơn Tây 18:10. 18:10 đã ăn cơm rồi chị ạ. Ở chỗ đó 18:10 ăn cơm rồi. Đấy. Tức là nhà em là ăn cơm cũng gọi là ngang với quân đội ấy. 18:10 đã ăn cơm từ các bác, và sau đó thì nói chung là lúc này thì còn có suất thì ăn thôi.
in his hands. We play this out, and I'm just gonna be talking over it. You see how quick Keyboy is so quick to just. Đi con con nào đấy á? Ở chỗ Sơn Tây, Sota chị ạ. Chị nghe quen Sota chị biết. Trên Sota chị ạ. Ở chỗ này trung bình chúng ta gọi là cách khá xa. Cách gọi là 50 cây so với Malibu chứ mấy. To its limit, where Marco would get busted and get caught out. I think you see Keyboy and Sans calling for Kelra to come closer here, knowing that there's a potential play. Marco and Haji decide to go forward. Keyboy yet again going in through the back. Didn't even, I think he just went ahead, raised his movement speed, got that extra bit of crowd control. That just doubles down on the great communication of ONIC. Falcons seemingly lost in the comms, lost in the sauce in the draft, didn't know how to deal with this. Great breakdown, and again, we have to reiterate how fast this game moves. Sometimes in a tight match like this with two very competent players, people who have won championships on either side, who have been at the best of the best internationally for many years, you know, somebody beats you on a line drive. Like, it's just the way that it goes. When you have great teams, you're going to take a loss, but how well can you bounce back and give it back is going to be what we look for from Team Falcons, who definitely from both of your analysis, but also probably from just the common eye, can see that they maybe thought there would be more to that draft that they were trying to get deeper into, when the reality was you let go of the Phoveus, you let go of the Marcel, you didn't get an advantage almost anywhere in that draft, and it made the Harara your key advantage less impactful. Yeah, you also let go of the Valentina. Again, I keep scratching my head. Why prioritize the Hirara right away? I know she's a great pick, but you already found the answer to the Hirara and to those kinds of lineups into the Harley. If ever ONIC picked up the Marcel, then nói chung là bây giờ tầm này không biết có văn nghệ gì không chứ anh Trường tầm này chắc anh Trường cũng chuẩn bị đi rồi. Anh Trường chuẩn bị đi làm việc các thứ rồi. Em chắc là xong cái thì em cũng đi chứ mọi người không biết là anh em đặt xu như nào nhỉ? Em thì đợt đi có sự nghề vào việc thì không chị ơi, không chị ơi, cái đấy không ổn đâu chị ạ, cái đấy nó không ổn đâu chị ạ, em không hát được, em không hát được chị ơi, nó sẽ ghi vào sử sách, nó sẽ ghi vào nỗi nhục cho đời con cháu của em chị ơi, con cháu của em sau khi nghe xong có kiểu ông ơi, ông sự không, nói chung là không chị ạ, không chị ạ, không chị ạ. Tầm này thì just overall, the draft could have been approached differently. But one thing about Falcons that we have to remember is they lost 2 games in a row yesterday, and were still able to come back and win 2. It's definitely not out for them. They have the ability to always recuperate themselves. Yeah, I mean, when you look at this conversation and you take a look at the head-to-head and the player spotlights, it's Kelra who also had a very good game, 9-0 on the Granger. Remember that Claude was banned on the side of Super Marco, and while we do focus a lot. Đây là player spotlight, đó là anh Kelra. Căn bản là anh Kelra anh đánh như thế thì xứng đáng là player spotlight rồi. Có vẻ và chúng ta chuẩn bị đến với game đấu thứ hai. Anh bắt đầu vào việc rồi anh em ơi. Anh có vẻ là bắt đầu vào việc rồi. Và chuẩn bị sắp sàng để mà lôi nhau ra để mà gõ rồi. Đây rồi, có 1 phút nữa thì tôi đã làm gì nhỉ? Chắc là đêm nay mình nói cho những câu cào này giữ mãi trên đôi môi. Em không còn lẽ nói về mấy với anh ta tỏ tè ti tôi không ngờ lên xuống đôi.
Cứ chân em lại quên đi. Hôm nay đâu vì lần đầu tiên được vui bên ai em muốn hất đôi tay và ai tại sao quá khứ nhưng nếu mai gần giữ em buồn đi 1, 2, 3 ta cất vang lên nào tao té tí té té tao té tí tao té té. Không, em không phải là fan của Raven, căn bản là căn bản là TikTok nó mở nhiều quá nên em thuộc con mẹ luôn ấy. Chúc mừng em là một người vứt TikTok ra một gọi là cuộc sống của em gần như là không biết TikTok là gì chị ạ. Là nhiều khi chúng nó tự mở em chịu, em không biết như nào. Đấy. Where Kiboy was just on the offense all the time with that golden hour. Yeah, that's interesting. That's a really interesting thought. All of these are great to hear the opinions Nói chung là cho em không biết là mình lên làm gì ấy cả. If you're streaming, you are definitely already sharing your thoughts with your community. But if you haven't streamed and you thought about it, say I have something to add to this conversation. Đây các bạn có thể thấy đây là dự án của Creator Program. Đấy. Đây là dự án Creator Program, các bạn sẽ nhận được những cái thứ như thế này. Đấy, những cái thứ mà các bạn có thể nhìn thấy. Thì bọn tôi cũng được khi mà bọn tôi tham dự Creator Program, chúng tôi nhận được stream. Đấy, các bạn thấy chưa? Quét ở đây chúng ta sẽ apply với các thứ. Nói chung là đấy, anh em hiểu được cái lợi ích của việc mình tham gia Creator Program là như thế, thì anh em cứ mạnh dạn và tham gia. Ngại gì anh em. Đấy, mình tham gia được Creator Program thì mình cũng đấy, mình được skin là chúng tôi là bọn em giveaway cho mọi người. Còn game giveaway là bọn em tặng quà nói chung đấy, cứ như thế thôi. Cứ cơ bản là như thế thôi. Đấy, anh em. Đấy, mình cứ thế thôi. Đấy. Có vui con ảnh kẹp cổ. Con ảnh này là con ảnh kiểu đi sát anh ạ. Con ảnh này là tao đã bắt được rừng của nó. Tao đã bắt được rừng của bạn rồi. Anh em đánh nhau tiếp đi. Tao kèm rừng của bạn rồi. Kiểu thế chị ạ. Đấy. Kiểu thế. I think it's just to recalibrate, regroup, think about whatever side they choose, they have opportunity. It's definitely not over yet. I think that's the most important thing that we all need to keep in our minds. If Falcons decide to go on the red side again and they still keep the same bans, then I think their mindset is really just Lutti on the Uranus is something that they'd rather not deal with. They've seen. Và chúng ta chuẩn bị đến với phần ban pick trong trận đấu game đấu thứ hai của đối đầu lần này. Từ em nghĩ là ta nên ưu tiểu. Đây. But I don't think they should lean too Đây rồi. hard into that. We've seen them go up against teams with some fantastic Uranus players and beat them with the Esmeralda. Well, I mean, is it better, right? I mean, they said no Uranus, but like, okay, Phoveus, and then you have a Marcel, Golden Hour. Ui, các chị xinh nhé, các chị cổ động viên ONIC xinh thật. Tôi phải đánh giá nha. Ở trước rồi xem thì đấy là chú bỏ sán rét của bọn thầy ngồi bên cạnh bên dưới. Em biết thầy rồi nhá. Thầy làm gì? Thầy tính làm gì hả? Ấy giời ơi. Đọc vị thầy ngay. Đấy. Để chúng ta trở lại trận đấu ban pick trận này, có một tình huống Barat đã được pick từ bên phía của team Falcons. Barat đã được khóa từ vị trí của team Falcons và thêm một vị trí của con Melissa nữa. Đầu cầu của ONIC họ cấm cho mình có là con Slaylena và con Freya. Giờ thì sẽ là những chất tướng sát thủ sẽ được đưa vào bàn cấm. Hay là liệu rằng thì Marcel vẫn đang được thả nha. Sẽ là một cấm khá khó cho vị trí của CW và anh Ghép. Khi mà mấy ông này thì nhiều khi chơi kiểu loằng hoàng lắm. Mấy ông này sợ nhất là mấy ông chơi kiểu loằng hoàng thôi. Nếu ông chơi loằng hoàng thì mình tuyệt vời anh em ạ. Và đó là Marcel, như vậy là sẽ cấm Fanny hay chăng? Bởi vì tôi đang không biết rằng là liệu Kai có dám pick Fanny không. Kai pick Fanny thì nó lại là mấy ông này liều thật. Đấy. Và tuần này lại khó rồi. Anh em ơi. Này trông cũng khê anh em ạ. Rồi.
the composition might not be enough to set up for it. Oh, ONIC says, let's play the game. Let's roll the dice. We are going to leave it all open. We take out the Valentina. So Fanny open, Atlas open. Rồi, giờ thì sẽ là như nào đây? Như vậy là Valentina thả 1 trong 2 à? Ai da. DPT DPT chắc đi nấu cơm chị ạ. DPT đi nấu cơm. DPT nói chung là anh Trường vẫn ốm chị ạ. Anh Trường vẫn ốm. Đấy, anh Trường thì vẫn ốm nên là thôi để thả thôi. Anh Trường thì không đi được nên là thôi. Em bình luận cho các anh. Còn Fanny đã được pick rồi. Fanny được pick dành cho vị trí của Kai và bên kia. Năm ơi mình pick luôn đi. Pick đi chị, pick đi anh ơi. Pick đi anh ơi. Pick đi. Tầm này không sợ. Tầm này phải không sợ anh ạ. Tầm này thì pick con kia là ngon luôn. Alice, Uranus Esmeralda still available, so is Zushin, so is Phovius. A lot of characters. Và đó là Hiara được lựa chọn và thêm vị trí của Atlas nữa. Ủi, combo đó có phải gọi là 10 điểm mà 10 điểm anh em ơi. Cái này anh bắt pick nó ổn tí đi. Anh pick ổn nữa nó lại là ngon luôn. Anh pick lần trước, anh pick lòng hoàng quá. Pick Basia đi chiên. Kuma. Nó lại là Kuma chị ạ. Đấy rồi. Và Beric đã được pick từ bên phía của team Falcons rồi. Falcons đã pick của mình con bài Beric. Thường thì sợ gì nữa, tầm này em nói thẳng luôn, tầm này chỗ đó, tầm này không sợ. Tầm này đó là Jushin. Và bên phía và đó là Jushin rồi. Chất tướng khá mạnh. Đây là cuồng nhiệt của team Falcons. Họ biết rằng họ là mình kiểu gì cũng thua rồi, là mình cứ thế thôi. Kiểu gì mình cũng thua mà. Tại sao mình không bung lụa nhỉ? Kiểu gì cũng thua, bung lụa ấy cho khỏe. Thế nào mới là team Falcons. Đấy, đơn giản dễ hiểu thế thôi. Đấy. Và được kinh nghiệm hiện tại vẫn đang còn nhá. Quyết định pick cho mình đó là vị trí của Uranus rồi. Uranus là một chất tướng cực kỳ mạnh để có thể chống chịu một cái trên bản đồ. Và nó thực sự nguy hiểm anh em ạ, nó thực sự nguy hiểm. Nó thực sự nguy hiểm chị ạ, nó thực sự nguy hiểm anh em ơi. Nó thực sự nguy hiểm nếu như mà anh em nào mà chơi nó không khéo lắm. Đã cầm cho mình Dairot. Ai à, cầm Dairot à? Dairot đã bị cấm đi, bên phía bên kia là con Aurora đã bị cấm đi rồi. Con bài cũng gọi là dễ có nhòi hiểu mà thôi. Dairot cấm đi thì chắc là sợ rồi. Đấy, gọi là sợ anh em ạ. Này thì chỉ có sợ thôi. Em không biết là mình còn gì nữa không. Còn lại gì ngoài cuộc gọi 2 giờ đêm. Hanabi đã bị cấm đi từ bên phía của team ONIC rồi. Họ sợ họ không chơi được thì thôi cấm luôn đi cho khỏe. Tư duy cơ bản như thế thôi. Anh em ạ. Tư duy cơ bản thì cứ không cấm. Mình không vận hành được thì mình cấm thôi. Không vận hành được thì cấm. Thế cho lành. Thế cho lành đi. Không vận hành được mình cấm. Không dù rồi thì mình phá. Đấy thế thôi. Bây giờ thì sẽ là con Botti đã bị cấm đi từ vị trí của team Falcons rồi. Chúng ta vẫn còn đó là Mokos, chúng ta vẫn còn đó là Moscow, chúng ta vẫn còn đó là Klopp và chúng ta vẫn còn đó là đặc biệt là Ranger. Ranger có lẽ sẽ đi bài hơn. Bây giờ thì sao? Bây giờ thì liệu pick trước có khả năng pick trước cho Kelra nhá, có khả năng pick trước Kelra để có thể ở vận hành cho trận đấu lần này.
Pick trước để bạn đánh trước cũng được anh em ạ. Pick trước để bạn đánh trước cũng được. Thoải mái đi. Đấy, và đó là Vexana, chính là Vexana dành cho vị trí của team vị trí của anh Santet. Santet có Vexana nên là và tưởng sẽ là nhiều. Đó. Lượng nó cũng lớn. Have they had an answer to the Fanny yet? Do you feel like they're missing something here on the side of ONIC? A little bit. Yeah, could be the Moskov as they end up getting the Vâng. club. Okay. Bây giờ thì đó là Esvelanda và đó là Club. Esvelanda và Club dành cho team Falcons. Bây giờ thì Club à, vô cốt thôi anh ơi. Trở thành vô cốt đi anh. Đừng đấu sĩ đường vàng cho kèo ra được không? Anh không vận hành được đâu. Nào. Lại là, ui, nó lại là ai? Ôi giời ơi, sao lại đấu sĩ đường vàng rồi? Đấu sĩ đường vàng đã có mặt từ bên phía của team vào team ONIC Indo. Đây, thằng La, tên Diệu ơi. Diệu ơi, làm gì đây? Mình đơn giản cũng được cả, lại đấu sĩ đường vàng rồi ôi. Không vận hành được thì thôi. Không vận hành được thì thôi. Không vận hành được thì thôi anh ơi, đừng cố vận hành làm gì cả. Mình đã không vận hành được thì càng vận hành là mình càng chết anh ạ. Đấy rồi, chúng ta trở lại trận đấu cho DP. Trận game đấu thứ hai, trận tranh hạng 3 giữa team ONIC và team Falcons PS. Đến với trận đấu thứ hai là này thì map chúng ta sẽ chọn là map gì đây? Em chưa kịp nhìn đấy. Em để ban pick quá thì map của chúng ta sẽ chọn là map mở rộng sông. Expanding River. Em hay gọi là map trượt chân mọi người ạ, map trượt chân rồi. Bây giờ thì sao? Owen đang ở đây. Thì cũng mà đang có chống chịu cái tốc độ dọn lính là nhanh hơn rồi. Santet ở đây, Santet bị tìm thấy nhưng vẫn may mắn vẫn có thể dọn lính được. Được trên này thì đương nhiên rồi. Bác sẽ có khả năng đè đường tốt hơn khi mà chất tướng nó phải gọi là đè tốt thì cực kỳ khỏe. Con Kelra ơi, sao lại nhét con Pakito cho Kelra nhỉ? Con vẻ phải có thù hằn gì đó thì mới làm thế. Phải có thù hằn rồi. Phải có thù hằn mới dám mới nhét Kelra con này. Nonetheless, ONIC, if they do happen to go ahead and secure this game, they'll be at that match point. And again, we've already. Bây giờ thì Kelra đang có muốn đánh con lính lần này. Kelra thì cơ bản thôi. Is way better, I feel like, than having that Clint, just because again you could be a little more self-reliant. He's got a Purify to work with. This was the hero again. That, you know, this bulletproof Marco moniker started on, and bây giờ thì theo tình huống mà Kyrie sẽ có cấp độ 4 và bắt đầu là tình huống mà di chuyển gần khu vực hàng lock khi mà con rùa còn khoảng 27 giây nữa có lock rùa sẽ ra. Bên thì quyết định của Sky đã xuống đây rồi. Kelra ơi, anh trai ơi, bình tĩnh anh trai ơi, ở đây rồi. Tiêu chuẩn đường vàng nó phải thế, nó phải khác chứ. Tiêu chuẩn đường vàng nó phải cảm nhịp, nó phải gọi là phải là đỉnh anh em ạ. Nó phải là đỉnh anh em ạ. Đấy rồi, ok. Rồi bắt đầu thì bóng đu với vị trí của Kai bị làm chậm bởi cái biome bên phía tới từ vị trí của Luffy rồi. Flap thì cố gắng xoáy. Keyboy đang tìm góc để đánh. Keyboy đang phát hiện ra vị trí của Flap rồi. Flap ở đây. Flap có bị gấp không? Cơ trời là không, bị tung lên vị trí của nó là vị trí của Gassi rồi ha. Keyboy đang khá yếu. Keyboy phát hiện xuống tay cho phải xuống tay của Quang được sử có một nhịp đẩy tới từ vị trí của Flap khi mà dính cho mình cái số ác linh. Có một chiều cuối chức năng được bật lên từ vị trí của Haji rồi, đang có muốn xoáy vào nhưng tung những búa qua từ vị trí của Kyrie. Nếu mình hất tung vào vị trí của nó Luffy rồi, đang qua muốn đánh vào. Rồi vị trí của Kelra phát hiện vị trí của Haji, còn lao tục về vị trí của Sunset rồi. Rồi thì sao đây? Luffy vẫn đang qua muốn đánh, vẫn đang tiếp tục đánh tràn lên, có chiêu cuối được sử dụng và trừng phạt phải sử dụng, trừng phạt phải được kích hoạt từ vị trí của Kai, trong đó thì con bùa đỏ vẫn chưa ra. Đây rồi, ổn. Không ổn tí nào anh em ạ. Đâu hôm qua phải đánh ra đây. Xong rồi đánh ra đây đi, hôm qua đi. Trời ơi. Bây giờ thì sao thì cũng lao vào nhưng ngôi nhịp kêu khích có thêm một gì đó là cái một nhịp liên kết từ bệnh rất tốt chứ Haji có một nhịp giờ. Haji có sử dụng cho mình đó là cái linh năng chiếu nguyện khá tốt để có thể lấy được mạng của Kelra. Đổi lại có Kelra có chiến công đầu.
Tiền là đã có, Kyrie bắt đầu nhịp mùa có thủ ác linh được bật lên, cầu máu khá nhiều từ vị trí Kyrie. Kai không có mùa xanh, Kai bị làm choáng, Kai đang đu vào, có một nhịp tiếp tục búa quạ từ vị trí Kyrie chói chân được vị trí của Kai rồi, đã có lên sát được kích hoạt nhưng mà chưa đủ tầm sát tường để có thể hạ được vị trí của Kai. Nhưng bây giờ sẽ là lợi thế để ăn cho mình con lock là để có thể kiểm soát trận đấu lần này. Đã muốn dọn đét được dưới được trên thì Flap có căn bản ở trên Flap được thả một tí để có thể lấy được vàng. Và đấm vào vị trí của Marco, đấm là tương đối rồi. Keyboy đã ở đây rồi, Keyboy tìm thấy, Keyboy phát căn cản vị trí của Quen muốn can thiệp vào cuộc solo tay đôi của hai cái xạ thủ này. Vâng, hôm qua đánh thế này đi thì nó đỡ phải đau khổ không, đau khổ hơn không. Các anh cứ phải đến tận ngày cuối thì các anh mới đánh thế, chịu rồi. Để một tình huống mà 2 vs 2. Bây giờ thì bắt đầu kéo đá vẫn đang đấm nhưng chưa tới tầm, kéo đá đang phải cố gắng chạy. Và chạy được rồi. Kai thì vẫn đang đánh. Đây rồi, với tình huống mà sẽ một tình huống bắt phải chịu Kai đang đây, Luffy đã bị tìm thấy xa ở đây một băng vào, Kai vẫn chưa mất cho mình ra cái trừng phạt. Chắc là cái liên chúng nguyện đã tung được vị trí của đó là Kai. Để cũng không sao cả. Bắt đầu nhịp búa quạt tới vị trí của Kyrie rồi. Cú giày đã tới. Kyrie thì sao? Kyrie có chạy được không? Đây Kyrie vẫn chạy được, vì lính chịu khoảng sợ. Thêm của mình đó là cái chiêu cuối thủ ác linh được bật lên rồi. Kai đang bị kẹt lại. Kai có chạy được không đây? Kai hết Vanda rồi. Kai ăn cho mình đó là cái bắt bao. Nhưng bây giờ sao? Thì vị trí của Luffy tìm tới. Luffy nhảy tới. Luffy tốc biến. Luffy hàng vào vị trí của Kai rồi. Con rồ này sẽ thuộc về các thành viên của ONIC. Kai trời ơi. Mình đánh hôm qua đánh thế này nó ngon rồi không, mà sao lại phải đánh cho hôm nay mới đánh. Bây giờ thì sao đây? Một tình huống làm choáng vị trí của đó là Quen rồi, cũng chỉ mà đó là cái chiêu cuối được sử dụng lên rồi, kiêu kích được sử dụng nhưng mà chỉ kiêu kích vị trí của Keyboy chứ không kiêu kích được vị trí quan trọng, và động lực có phá mất đi vị trí của Super Marco rồi. Đã một đai trụ đứng dưới này mà sẽ có cho mình đó là cái ác linh bộc phát cho mình muốn băng vào vị trí của Flap đang bị tìm thấy. Flap bị làm choáng, Flap bị sinh sang lính nằm, Flap phải đập đại vào về vị trí của Kelra. Qua đi mà đến hôm nay mới đánh à các anh ơi. Mình đánh hôm qua mình đánh không được à? Đánh hôm qua không được à? Hôm nay mới đánh. Nay mới đánh chịu rồi. Từ đường dưới đã có cho vị trí của đó là bên phía team Bording rồi. Tình huống mà hơi kẹt lại cho vị trí của đó là Hati. Hati vẫn có thể lùi về được, nhưng đây là một tình huống mà phát tách bản thể được sử dụng tới. Băng ngang đằng sau có cái win 2 người, nhưng tầm này sát thương của Kai là chưa đủ. Sát thương của Hati cũng là như vậy. Kelra bắt đầu tới đây rồi. Pháp đang khá yếu nhưng quyết định của Luffy đang cố muốn dụ người chơi đừng kinh nghiệm bên phía của team Falcons PH này ra đây. Vâng. Và như vậy vẫn đang là ép rất vượt tới vị trí của team ONIC. Các anh ơi, mình đánh thực sự mình đánh thế này sướng không các anh? Sướng không các anh? Mình đánh sao mình đánh phải đánh thế này chứ. Mà đánh thế thì bạc nhược lắm. Đây là Luffy còn không chịu. Có một tình huống đó lên cái từ bệnh lấy được 2 người và Hanti đã phải đập xuống được quán bật tên. Mất cho mình đó là cả hai cái thanh tẩy. Tức là vị trí của Flap và vị trí của Super Marco. Owen vẫn băng vào. Owen có kill quick. Dính cho mình là thủ ác linh được sử dụng tới. Keyboy vẫn còn sống. Luffy có vị trí Owen rồi. Có combo dày. Kai có mạng của Sanzen. Nhưng Kyrie sao? Kyrie tiếp tục lướt nữa. Kyrie có mạng. Tại cuối cùng được sử dụng tới. Kyrie vẫn đang quăng lướt. Kyrie lướt qua vượt. Kyrie chưa phải nằm xuống. Trong khi đó thì sao? Flap không có góc để có thể truy đuổi một cái chơi đi rừng bên phía của ONIC. Trời ơi, lẽ ra là nó đã ổn rồi. Các anh làm thế thì các anh quyết định là mình ôm nhau à? Các anh như team 1 với Senji à? Các anh muốn thành team 1 với Senji à? Ôm nhau gọi là mình không vào chung kết thì mình phải đối đầu với nhau, kể cả tranh hạng 3 tranh chung kết à? Ở đây một tình huống mang vị trí của đó là Sky. Linh nhịp hoảng sợ thì tôi bị bốc hơi luôn. Tập này thì khó rồi anh em ơi, tập này khó thật rồi. Có lẽ là sau trận đấu lần này thì các bạn có thể ngồi ở đây em đi nấu cơm xem bộ phim này. Anh em ạ, thật sự có ai ở đây chưa 18 tuổi? Đúng rồi, thôi tập này sang game 3 thì có ai ở đây chưa 18 tuổi không? Đừng nên xem nhá. Đấy, phim này phim gọi là đủ mọi tư thế.
gọi là đủ mọi tư thế anh ạ. Tức là đủ mọi tư thế. Giờ thì sao? Nếu mà nhịp kêu cách vị trí của đó là flap thì và cái bắt đầu đù dây vào những nhịp đù rằng là khá mượt. Vâng, trong đó Luffy vẫn đang rất trâu ở góc này, không dồn được. Ồ qua anh em ơi. Chị ơi, chị tập này chị vào huấn luyện viên, chị vào ban pick cho ONIC được không chị? Cái này không quen chị ạ, tập này tập này chị phải vào ban pick chị ạ. Chị phải vào ban pick. Bọn em hôm trước em ban pick rồi nhưng hôm nay chị vào ban pick. Đấy, chị vào ban pick cho mấy đứa đấy đi. Đấy, xem là ban pick thế nào. Đấy, bây giờ phải cho chị vào ban pick, may ra mới cân được chứ. Đánh như thế này không ổn, thủ ác linh được sử dụng và Owen đang phải nằm xuống, kêu quick la để lại nhưng không làm gì cả. Vị trí của đó là flap xuống, sát thương của đó là Kera. Không quen anh em ạ. Không tầm này tôi vào đi dừng tay Kyrie cũng thắng đúng rồi chị. Tầm này người Việt Nam thắng được rồi. Tầm này tôi bây giờ muốn tiếp tục mua qua tới vị trí của Kyrie. Mua qua nó liên tục Kyrie tiếp tục mua qua tới vị trí nữa. Sumako yếu máu, Sumako phải lui về. Chị ơi, chị tầm này là Kera, trận này Kera không quen anh em ạ. Trận này Kera không quen. Đây không phải Kera cho tôi biết. Không thể chơi con Makito như thế này anh em ạ. Còn đây là vị trí của Luffy ra quăng cản. Owen đang khá yếu. Vị trí của đó là vị trí của Flap, cố gắng quẩy không được rồi. Thủ ác linh được sử dụng, Owen đang phải nằm xuống. Linh đang chát vào nhà và sẽ là đánh nhà mà tôi sẽ là đánh nhà. Là quá, tổ điều tra vào cuộc đi. Đúng rồi anh ấy, đúng rồi chị ơi. Phải tổ trách va thôi nào. Bây giờ thì sao đây? Lính vẫn còn đang liên tục bù rất nhiều vị trí của Kai nhưng mà đánh nhà cho anh và đó sẽ là 2-0 thì cho Nikito. Xem cái anh em nào hiện cốt tao hú tao nha. Mấy hôm trước hiện cốt thì ông không vào. Trời ơi. Chúng ta cần điều tra anh em ạ. Chúng ta cần điều tra. Không thể nào mà cái Kera có thể đánh con Pakito loại như thế được. Sự không thể nào hôm qua mà ONIC có thể đánh theo kiểu như thế được anh em ạ. Vâng. Không thể nào mà mấy hôm trước lại đánh nó lại như thế cả. Chúng ta cần phải điều tra. Cần phải điều tra anh em ơi, cần phải điều tra ngay và luôn. Là tại sao bọn ONIC lại đánh hay như thế? Tại sao Kera có thể đánh đấu sĩ đường vàng như thế anh em ạ? Điều tra ngay và luôn nha. Phải điều tra. Không thể nào mà Kera không thể nào đánh con gọi là đánh con Pakito như thế này được anh em ạ. Đấy. Phải điều tra thôi anh em ạ. Vâng. Và bây giờ thì sao ạ? Vâng. Back-to-back games here for Falcons and for the Falcon fans out there. Let's go ahead and throw it over to the studio to break down our game 2. Well, jubilation continues for ONIC as they go 2-0 up and are only one game away from $100,000. It has been less than an hour. It has actually been less than 25 minutes of game time to earn $100,000. In what many people couldn't even go get their Uber Eats or whatever delivered by then, that's a pretty good use of your time, right? Yeah, we've yapped longer on this panel than we've seen actual gameplay in this series. That's ONIC time, man. It feels like this is like years of frustration from ONIC against Team Falcons and their members. Years of frustration from Indonesian players against Filipino players, just going out all with a bang here. Yeah. Because even in the draft, it was good. They had answers for both. Yeah. You can just put it together as ONIC are simply better today. He said, I mean, we basically walked back
to the Talon room and then ran back here. Chị ơi, em cũng phải đi em phải đi nấu cơm rồi chị ạ. Back and it was like a light jog over this way because that's how fast it was. I mean, I gotta say that the word coming out of my mouth right now feels a little bit of disappointment to start, but that is also the sign of what could be a great comeback story, because I'm sure Filipino fans were watching that originally, and then Falcons started to turn it up against YANGON Galacticos. They brought it back 2 games. They got Super Marco on that Claude, which is yet to happen again and again, and they made their moment. So guys, I'm not gonna continue with the dismay, maybe the doubt that's occurred here. I'm actually gonna talk about what if we can see this Team Falcons PH team bounce back yet again, because that's what I know everyone at home is hoping to see. Yeah, at the same time, all right, I might be the voice of the community here. I feel like a lot of people are thinking, do they really want to see that? After years of Filipino domination, and yes, this is a Filipino saying it. You might be right. I gotta be honest, there are probably a lot of members of the community right now watching this game and enjoying the hate watch. You might be right. Listen, you know me. Even I want to see this go to 5 series. Really, Mr. Fear? I feel like you want to see this end now. No. Even I, for the love of esports, want to see this go 5 games. I don't ever want to see a 3-0 sweep like this. 2 20-minute games. I mean, 2 games in essentially under 20 minutes at this point. I want to see this at least go 4 games, and I think Falcons can definitely do it. I know that they've had a rough 2 games so far, but we saw them do it yesterday. It was tough yesterday going up against YANGON for them, and they were able to bring it all the way to Game 5. And I still think a lot of it has to do with possibly draft, maybe a bit of execution, but they got to pull it together. They got to play them. The disappointment is in not showing up. It's not showing your identity. It's not claiming a way that you want to approach the game and kind of being on the back foot, saying we didn't even get a chance to be us. That's what the disappointment would be. And if we take this maybe one step further, this is the last statement before M8. We talked about it coming into here. How do you want to leave? What do you want to put on the table and say, yeah, we didn't get where we wanted, but boom, take that, we will be back. That's what I know Team Falcons wants to do. Let's not even talk club championship at this point, because they are 3 games in a row away from being able to do that, and that's a tall task against any of these semifinalists, let alone ONIC, who are playing this well. Yeah, I wonder what else they have left in the tank. I feel like YANGON Galacticos brought them to their limit. Yeah. And Game 5 could have been anyone's game. I still clearly remember at the end of that draft, I did utter those words like, this is up to anyone. And we thought it was going to be Falcons. Then they committed those 2 errors. And I feel like those 2 big errors, diving into the base and then taking that one fight, I just can't remember exactly when, is still haunting Falcons. Yeah. Because a lot of their movements are very awkward and they look like they can't decide on what to do. I know we're going to get a Telestrator in a second, but just looking at those notes, it's 22,000 damage for the Fanny, which they first picked, which they set up to be able to be first picked. And then you go on the other side, it's the Harara, who was not performing well in Game 1 when it was prioritized by Falcons. Now on the side of ONIC, it's got 37,000 damage. It's a 15,000 damage increase over the competition. And so that just shows that it might just be more than the draft guys. I do want to break this down, but there is something mentally going on. There's something execution-wise going on for sure. Yeah, it really looks like Falcons are second-guessing themselves a lot in terms of what to do. And in those moments where they're finally decisive, they overlook that one thing that could turn their dive around, that can turn their attempt around. Yeah. Well, let's jump into that telestration. I know, Renmar, you prepared some clips. What do you have for Game 2? All right, so it's not just me here, Trex. If you want to jump in at any point, especially discussing the clips or the draft, let me know. But we first look, again, the priority of Falcon here is they want to make sure that they take the Fanny away from Kyrie. Good. All right. Everything set up really well. And as expected, the Atlas is going to come in through for ONIC because, well, you want to be able to invade that Fanny. And you don't want that Atlas to go to the side of Falcons, because if you do, then no matter what you put in the jungle, in the end it was the Herrera, Fanny's going to be well protected, and diving against that is going to be fine. So one thing that you do up against a jungler that wants to have really good tempo and be the one to be aggressive is that you pack strong side lanes.
Yes, so far in this tournament, Esmeralda versus Uranus has been somewhat maybe 65% leaning towards Esmeralda over the Uranus. But what Lutfi did in this series as this Uranus is fantastic because he just kept cutting the waves. He didn't take that duel. He said, looking at the map of Falcons, what am I? Gonna be at the risk of getting taken out by a Belleric and Juicin? That's not gonna happen. The Fanny's not gonna be able to take me down right away. So Lutfi kept cutting waves to control that so that Flap is always late in helping out the Fanny. Then you go into the other side of the map and then you get the Paquito in the gold lane for ONIC, which again adds more to the idea of strong side lanes, faster tempo, so that from the sides and even through the center, because you have an Atlas, the map of the Fanny will feel ridiculously small. The pick here that I feel like won it for ONIC and lost it for Falcons, funnily enough, are the picks in the mid lane. You get the Vexana for ONIC, which in the one clip I will show you, crazy that Sans is actually able to get a great Terrify off onto Kyle, and then the Juicin on the other side. The Juicin for control, great, yes. But then, similar to their draft previously, they were putting a lot of the pressure onto the damage simply through the jungle. When your roam mid trio is very jungler damage coded, strong side lanes beat that. We saw it in game 1 and we saw it in game 2 again. Before we go to the clips, is there something you want to add to this, Trix? No, I think you did everything perfectly. Oh, hey man, Me too. I'm gonna start blushing here, guys. Thank you. So the two clips, I'm not gonna take too long with this, but this one was one of the toughest decisions for Falcons because after Kiboy showed his perfect match, that's usually your go sign to just go ahead and keep fighting. But they have a timer in the arrival of the Paquito through the river. We go out. They get Kiboy down low, force out the flicker, the targeting. Kyle, he's hoping there's just enough in the tank to take down Kiboy, but he won't be able to. Because right now at this point, Marco has made the call for the rest of the team that, hey, the Paquito's on the way. And when the Paquito joins in, the Falcons made the right call here, but it was a tough call to back off. Despite the really good Falling Star Moon, despite them forcing out the ultimate of the Vexana, once Kelra shows up, you really need to back. Despite Kiboy being very low, you just need to go back here. There's enough crowd control, enough damage from the Herrera as well to mess them up, and they just got pushed back. Again, because the Uranus, yes, doesn't have crowd control, but constantly being in the fight, a long stretched out fight up against a lineup that, again, assassin burst damage coded. Uranus is very happy for that, and eventually Falcons just had to give up that turtle. They needed that turtle one and some kills to add on to that to get some momentum going, but they couldn't. So they make their next big play, their next big attempt. Flap and Kyle find the opening through the golem and want to go for it, while Ogwen and Haji are still clearing up mid. And look where Lutfi is coming from, as we said earlier, cutting lanes. He's a little bit behind this time, but it's gonna be fine because they know that they can survive this because Sans is gonna pull off something really freaking cool. Let me just zoom in right quick. Terrify. Mid-air, doesn't care. He made that look way too easy. That ruined the flow of the cabling for Kyle and the damage, forcing the Purify out from that Esmeralda easy. And Ogwen and Haji, who are taking their sweet time, clearing mid with a Belleric and the Juicin together. That's another reason why ONIC just felt so fast here. They cleared the mid lane much faster. Vexana, terrific at clearing up minion waves. Add a concussive blast on your Atlas for that, and then it leads to them just getting around the map faster, taking control, and Falcons not having any time whatsoever. It was really a pace issue for Falcons. It was an identity issue. We talked about it, maybe a draft issue as well. But more so, it might have been an expose, not just on how Falcons didn't get it done, but how good ONIC really are and how yesterday's match versus Team Spirit exposed how great Blink has been playing. Because finally, Kiboy getting that moment to shine, you could see when he's on the right roamers, when he's on the right characters, he can make a world of difference. And last series, it was really Blink who went so deep into the roam pool. Kiboy didn't have as many options. Now he's on an Atlas. Okay, yeah, I'm gonna do what I need to do. That was a great showcase. So again, yes, we're looking ONIC, we're looking Falcons, but also the grand finalists took both these teams down. Maybe there's a nod to how good they have been playing that have not allowed us to see some of the strengths that these two teams have brought into it. Speaking of two teams, speaking of playing together, we have a new update from Acecraft and a new mode in co-op, and we fly together to check out. On the other side of that, we'll be in the draft for Game 3.
A lot of people are haunted by their past. I'm inspired by it. They're not just playing for themselves, they're really playing for their entire family. They have defeated their demons. They have crushed the curse. He thinks he can come in here and play my game. Let's go. He knows nothing. Let's go! Tyler, why? You're done. We were there for every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind, and we're here. Now, the proud founding partner of EWC, powering the biggest event in gaming, shoulder to shoulder with the world's best, making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion, reach your impossible. Well, if you're here in the crowd, you're having a fun time. Our Snapchat filters catching members of the audience. And speaking of the audience, it's packed now. It's going to be even bigger when we get to our grand final matchup, which is set for 2 p.m. CEST. So in Paris time, in about, let's see, an hour and 40 minutes from now, we'll be heading towards that grand final and seeing who will be our new champion in the new era, YANGON, GALACTICOS, or Team Spirit. But for now, it's ONIC and Team Falcons PH who are going toe-to-toe. It is the final game potentially for ONIC, Trex, but that also means that the Philippines run here at MSC could come to an end with Team Falcons going down one more time. So much on the line here for Team Falcons. If there was any team that I thought could come back from match point right here, it would definitely be them, but there are a lot of things they have to answer. We focused on draft, we focused on in-game mistakes, and the whole plan just needs to be shifted at this point. For me, coming to this draft, I do really think Falcons needs to get back to the basics. So many target bans, so many things that just seem like they're trying too hard to big brain the situation. Just go back to banning Fanny, banning Phoveus, banning whatever else plus that, and keep the draft simple. I think they're also coming into this with the same mindset as maybe what helped them realize how they came back against YANGON GALACTICOS. They put a Juicin in the center of the map to help control the tempo. I understand that YANGON and ONIC are both teams that want to play aggressive and play fast, but ONIC are not YANGON and YANGON are not ONIC. So I think one way to start with is you deprioritize that Juicin, get something else for Haji, and get it in the second phase. Falcons have brought things back to some simplicity. The Atlas and the Fanny ban on blue side. Final ban coming in. You could still take out the Barats if you want. You could maybe even take out the Uranus here if you wanted. Keep it simple, and that forces the side of ONIC to take out the Marcel most likely, which I think is clean play right here. They go for the Valentina, which again forces ONIC to most likely ban out the Marcel here. Yeah, and then when they ban out the Marcel, most likely either a Belleric rush or they go for one of the Assassins open.
And then on the other side, ONIC will get the Belleric. If they still let go of the Belleric, then Falcons should not bite into that bait and then just pick away a Keyboy signature hero like a Cho. I think I'd rather Falcons give the Belleric to ONIC because Keyboy doesn't look like he's not that comfortable with it because it's not a Keyboy hero. It doesn't feel like Keyboy. Right. Yeah, the Fanny has been pretty standard. The Atlas as well. But the focus on Roam early, I think, has been more beneficial to Keyboy and to ONIC than it has been to Falcons. And I do believe that maybe second phase is what's important. There's been a lot of EXP bans. We've seen the Uranus ban twice and then picked up. That's been high priority for this matchup. It hasn't really worked out well in the hands of Falcons. But Flap now trying to pick up something that could shift the tide. The Barat's finally open, has been banned 2 games in a row, and now could be something that they go for. You got to go for Marcel here. Yeah. Marcel gets picked up, which is huge for Falcons. Unless, I mean, if ONIC has an answer to this right now, then I guess ONIC just, they were destined to win this series at this point. They take up the Harara. You go for Belleric here. I feel like Belleric is okay against the Marcel. You want someone that's going to come in. Yeah, another possible answer down the line. Yeah. Again, though, but my only problem with the Belleric is it's Belleric for Keyboy. It just, to me, has just never felt so comfortable in terms of an idea. So they go ahead and prioritize the Barats. Tough thing about this now is if you decide to pick up the Harley, you have another big stompy boy coming in through the EXP that could mess you up and mess up your engages because essentially it becomes a 1-for-1 trade. They're going to get the deadly magic off onto someone and will deal damage. Barrett's is going to chew someone up and then it's going to be a -1. I think Jusin should not show up for any of these drafts, and both of the mid laners need to go for burst, high crowd control. Get Vexana back, get Lo Yi back, Farsa, anyone who fills in that idea. I think if they can go for a solid front line on the side of Falcon, the Harley can still be viable. And honestly, it kind of feels like it's the only option right now. Or the Guinevere. Guinevere, another decent option, honestly. They also fall into Marco, give themselves some comfort. And I think, in my mind, this is the only way this draft should have really gone for Falcons. Don't big brain it too hard. They get the Marcel. They get so much power in these first few picks. Play what you know you can do and what that you know will work. He gets the Claude for the first time as well, Super Marco. And I am a little bit worried. The only reason I'm worried on the side of Falcons continuing this on is because wouldn't you just think ONIC no? I mean, they're giving the Marcel, so they must have an answer in mind. Maybe it doesn't work in practice, but they know what they're doing. One thing that ONIC needs to ban out, I feel like, would be an R-Lot for Flap. You see the Matilda, there's a chance for Matilda Barretts together. With all that dive and aggro, some strong crowd control. Again, I think Falcons this time can lean towards a little bit the idea of tempo control as long as it's not around a Juicin in the mid. You already have a Guinevere, get burst on your mid, get a high sustain, high mechanic EXP laner in the R-Lot that can be disruptive, and that would be great for Falcons. I gotta say, this Matilda is one of the possible answers to that Marcel right there. The thing about the Golden Hour is it's a pretty long animation, right? You have a few seconds, and this Matilda could buy the time. It's also not a roamer that wants to just be in your face. It's not super stable. You get movement, and to pair that all up, you can actually keep up with the Marcel in terms of rotation and moving around the map. So possibly one of the things that ONIC was thinking about when they let this Marcel over. Lapu Lapu and Zushin on the bans so far. We've seen EXP bans focus now shifting a little bit towards the mid lane on the side of Falcons, which is maybe going to open things up for Haji. He's had a tough matchup against Sans. These two have kind of gone back and forth. They were highlighted earlier on before the set. Maybe just taking away a couple things. And right there, as you guys had mentioned, the Arlet banned out against Falcons. Yeah, very good ban there by ONIC. And let's not turn off the possibility that this Matilda might surprise and go into the mid lane, and then you have a different roamer. Definitely a possibility. Definitely a possibility. I think so many things are open. Falcons for EXP lane. Do we think Esmeralda's a possibility here with the... since they're going up against the Matilda, you have shields. Maybe not the greatest matchup against the Barats, but it's a little bit faster in terms of rotation. Actually, their bans on the Arlot and the Lapu Lapu might already be a tell that this Barretts is going into EXP.
because those two heroes would be somewhat be dealt with all right, not answered by, but it's a moot point if you get an Esmeralda with you. So I think that Barris is already going to the EXP. I mean, Esmeralda on Falcons. Oh. Be a decent pickup for them. Yeah. Is it enough to mix things up? Eudora feels like a forgotten thought, but should be top of mind with how well she has performed throughout this MSC. Picked up late after the bans from the mid lane have come through. Selena, Valentina, and Zushin. And now we see the Harith band. I mean, it is already, excuse me, it's not a jungle Barrett, it's an EXP Barrett because you already have the Herrera. They ban out the Uranus. Oh my god. What else can they put? They took ONIC really took out the two best ones. I think Phoveus is not gonna have a good time with this lineup either. You don't put that Guinevere in the jungle, you just stick it into the EXP. They do need range or constant damage. They could go Kimmy in mid with the Marcel as a combo. Get a lot of pokes in, but no, they go for the Farsa. I was asking for burst and they got it. Oh, and a Sora! Sometimes I forget he exists. Banned game one. And I mean, this is a pick that can capitalize on this close. You have the Eudora, who's very close range, not a lot of range. A lot of ONIC is going to want to stick together a bit. Everyone's going to kind of want to huddle around this this Matilda, especially with the Barats, someone that wants to peel for this Eudora, kind of protect. Obviously, Herrera's going to be doing her own thing, but the Sora, one big shifting skies, and it could be detrimental to a way that Falcons wins here. You pair that up with a Feathered Airstrike, Violent Requiem, a lot of combo play on the side of Falcons. I think ONIC were considering something maybe like an Itcha as a surprise idea, but nope, they're still gonna lean in towards the damage. They can still play fast. This lineup that they drafted is still very ONIC coded. If Falcons mess up the execution, then it was definitely ONIC's day and ONIC series to win. Paquito in the gold lane for Kelra one more time. And we'll see if this can be the time that earns them third place. Kelra had a chance against ONIC prior. And this time it was an ONIC matchup. Can he do it against the Philippines, this time representing Indonesia? As Team Falcons and ONIC go up for game 3, is it gonna be a sweep in our third place match? Guys, that would be crazy, but I know some fans that would enjoy it. Let's send it over to Naisu and Leo. Hey, I'm hoping it's not a sweep here. We got to get one on the board for Falcons. They need it, and their fans need it. I think they brought the draft here, though, Leo, to make that happen. I like what they brought to the table just because, again, there's some burst, there's some crowd control, and even the Marcel. I think this all pairs up really well against what ONIC brought to Game 3. Not just that, the fact that they've basically over 3 games changed their identity. They let go of the glue, they let go of the Esmeralda. They're no longer living in the we will fight and die by this kind of rotation. There's a lot of re-engage here, especially to answer ONIC's own re-engage, especially with that Matilda in the hands of Keyboy. Early start here, a little bit of footsies between the mid duos from both sides, and then we eventually just return back the roamers protecting their junglers from getting their early buffs. Taking a look at the emblems here too. It's a little scary, as you mentioned, Keyboy, on this Matilda. Not only the mobility, but that focusing mark, the emblem there to go ahead and help. I mean, we already know the Eudora for Sands, like the burst potential there. Just yesterday, we saw Sunset Lover play it pretty much 5 games in a row. And, you pair it up with this, even the emblem interaction, there's a good amount of burst that comes through. Ok anh em nhá, sau một khoảng thời gian mà chúng tôi hơi bận một chút về vấn đề là nấu cơm thì cuối cùng đã trở lại một phút đầu tiên. Tôi thích bắt pick một chút thì đã có lợi thế cho bên phía của team ONIC khi mà có combo Matilda và Barat khá mạnh nha. Nhưng bây giờ thì sao đây? Bên phía bây giờ tình huống mà Kyrie bắt đầu nhịp lướt lên rồi. Kyrie bắt đầu nhịp lướt lên rồi. Giờ thì sao? Sunset bị đánh dấu nhưng mà cũng không sao cả, con rùa đã xuất hiện. Con rùa chuẩn bị xuất hiện. Kai đã đến đây rồi, Kai bị lùi về. Bởi đó vị trí của Luffy. Đây một tình huống phải trừ không gian để có thể lùi về. Trừ không gian để lùi về tới vị trí của đó là ONIC mà thôi.
Bây giờ thì sẽ là tình huống mà Sunset bắt đầu thêm nhịp đánh vào, cấu tỉa rất đau chứ có Hati. Hati đang khá yếu nhưng Sunset thì cũng phải cẩn thận. Cái đã di chuyển ra đây rồi, nhưng khi búa quạt có từ vị trí của Kyrie, Kyrie vẫn đang có những búa quạt, còn Keyboy ở đây. Keyboy phát hiện ra vị trí của Kai, đánh thêm một nhịp nữa, bước nhảy công tử vui về. Có một cú com mây bay được sử dụng, trừng phạt được tốt tới vị trí của Kyrie rồi, có bắt được nổ ra, bắt đầu là đấm từ vị trí của đó là Flap, nhưng Kyrie hạ cũng được vị trí của đó là người chơi kinh nghiệm bên phía của team Falcons rồi, vẫn muốn đánh tràn lên, nhưng Hati có bị loáng choáng tốt và như vậy là lui về được rồi. Vẫn duy trì phong độ anh em ơi, vẫn duy trì phong độ anh em ơi. Phong độ gọi là thuần đấm fan anh em ạ. Phong độ là cứ phải phong độ là cứ đến mấy cái trận đấu căng thì anh em mới đánh, cứ đến mấy trận đấu mà không căng thì anh em không đánh nữa, mệt mỏi thì vô cùng. Và đã có cho mình kích luôn cho mình đó là cái khủng hoảng súng bái, nội tại rất đau nha. Từ vị trí của đó là Keyboy ở đây cấu tỉa khá nhiều vị trí của Owen, nhưng Owen cũng có một lượng giáp bảo là lớn, chứ phạt tốt tới vị trí của Kai. Như vậy là không có cho mình có cỏ tăng ở vị trí của Kyrie, không sao cả, của team vẫn sẽ có, vẫn đang có lợi thế. Kera vẫn đang làm tốt trong cuộc lần này. Anh em nghe thấy tôi nghe thấy tôi nói không nhở? Nghe thấy nói thì anh em chat lên cho tôi cái. Ok, cảm ơn. Ok, cảm ơn tín hiệu nhá. Tín hiệu hiện tại vẫn đang là khá ổn. Còn anh em thì team Falcons họ có vẻ là không ổn lắm khi mà Luffy ở trên này liên tục bị đè bước đi không trượt. Tôi cũng nhìn ngập tốt vào vị trí của đó là vị trí của Kai, nhưng ở Kai ở đây liên tục bị tổn thương. Kai đang phải đập xuống mạng tôi về vị trí của Luffy. Kyrie múa bay đội hình của bên phía team Falcons, tiếp tục lao dao áp sát tặng vào vị trí của đó là Hati, bị làm choáng tốt. Kyrie bắt đầu hồi chiều, Kyrie hồi chiều kịp, Kyrie hạ được Hati rồi. Biết tại sao anh có xa vầy chưa? Anh thằng duy nhất có xa vầy tại giải đấu lần này. Chúng mày yêu mồm xuống, chúng mày chỉ được Mania thôi. Anh xa vầy. Tôi xem lại tình huống lần này, cơn vô tốc biến của thể kích mặc dù là sử dụng nhưng mà tất là không đủ. Kyrie với nhịp lướt vào cực kỳ vượt pha của mình, sau đó thì Hati đi theo luôn, đó là killing spree cho Kyrie. Ủa, cứ phải gọi là vượt mà. Ở đây bị Flap bị làm choáng, Flap phải lui về, Fluty một tí Flap vào trượt, không kịp cho chân ai cả, vẫn lôi được Flap về tới vị trí của đó Luffy, nhịp hộ giá, nhịp kéo, bấm từ vị trí của Luffy để chạy về vị trí của Keyboy. Thế các anh đánh trước như này được không? Các anh phải mất thời gian đi nhở? Đây là tình huống mà sẽ là tình huống mà ăn con rùa từ bên phía của team ONIC. Họ vẫn đang làm rất tốt. Sau đây kéo ra xuống đường dưới có thể dọn lính, thấy họ kiếm được sử dụng để có thể đóng băng con rùa, nhưng đóng băng để làm gì? Không có gì có thể đóng băng cả. Trụ đường trên này sẽ thuộc về các thành viên của team. Ở trụ đường trên, trụ đường dưới sẽ có vị trí của team ONIC. Đường trên thì số vào cổ lấy lại rùa thôi. Cũng là lao vào trừng phạt tốt cho vị trí của Kai. Đang là khá mượt cái vị trí của Owen yếu rồi. Chứ Owen dính như mình đó, combo làm choáng, nhưng với cả cái lượng giáp của Owen hiện tại tôi nghĩ là vẫn ổn. Giờ thì sao? Kéo ra vẫn đang đấm ở đây, lễ vàn vào led được sử dụng tới. Keyboy đang khá yếu đâu, đài bạc treo được bật lên. Keyboy vẫn còn sống. Keyboy vẫn còn sống. Có được một tình huống mà lao tới vị trí của lao ra đứng giữa tôi với vị trí của Luffy để có thể dọn lính. Kéo ra thì vẫn đang ở đây đứng bụi này. Nào bây giờ thì làm sao? Luffy không có chiêu cuối nha, vẫn đang quáng tanh, sẽ quáng lấy trụ từ bên phía của team ONIC và lấy được trụ rồi. Kéo ra bắt đầu tiếp cận, rồi một nhịp đồng băng tô trên tóc biến lên chơi thẳng với chỉ của Hati đang yếu. Hati có phải đập lại không đây? Hati chưa phải đập lại. Vị trí của đó Owen thì sao? Owen có lẽ sẽ phải đập xuống, tôi có kim vẫn được đặt ra, nhưng Kyrie tới với chiếc chim búa của mình, Sunset có mạng của Owen. Còn trong khi đó Flap thì sao? Flap chưa phải nằm xuống khi mà bên phía của ONIC họ không muốn công vào. Vâng, tập này thì đang đẩy lẻ hai cánh bên phía của đó là vị trí của anh Super Marco. Có đây một tình huống mà tốc biến được chạy đi. Kai đang khá yếu. Trận này Kai có vẻ đang đánh không đúng phong độ mà anh ta đánh rồi.
Có vẻ là không ổn rồi anh em ơi. Bây giờ mình cuống lao vào ngậm thẳng vào vị trí của đó là ngậm rồi, nhưng lê đài vào lên được sử dụng lên. Luffy đi hơi sâu, Luffy đã phải nằm xuống. Vị trí của Lucky Boy cũng đi theo double như vị trí của Super Marco. Kyrie còn chạy ơi, kiểu sao lại thế anh ơi. Cánh ơi, đánh cẩn thận lại, hold on các anh ơi. Bây giờ thì sao? Bây giờ thì con rùa thứ ba của trận đấu sẽ thuộc về vị trí của Falcons mà thôi, khi mà Kyrie không ra được. Kyrie ra khó lắm. Kyrie không mặc dù gáp trừng phạt nhưng mà Kyrie ra khó lắm anh em ạ. Vâng, trừng phạt đã có trừng phạt tại vị trí của Kai rồi. Là bắt đầu rồi đấy, thật sự là bắt đầu rồi anh em ơi. Luffy ở đây, Luffy thì sao? Luffy kéo được lính về. Từ dưới này thì hai bên đang thi nhau đẩy lính rồi. Bây giờ thì sao? Luffy ở đây bật cho mình đó là chiêu 2 lên và có một nhịp lao vào tới vị trí của Kyrie. Kyrie phát hiện ra vị trí của Happy. Một tình huống mà di chuyển khá tốt, né chiêu cũng khá hay vị trí của ở trên rừng bên phía của ONIC. Thì còn tí nữa không? Bây giờ thì Super Marco sẽ di chuyển sang đường giữa này và kéo ra. Bây giờ thì kéo ra dọn lính rồi. Giờ thì sẽ là tình huống mà di chuyển sang đường giữa này để có thể ăn lính. Ở trong đó Luffy ở đây kéo được ai không? Rồi là không. Vâng, Marco vẫn đang bắn rồi, một tình huống lao tới vị trí của Flap vẫn đang. Flap tầm này thì chỉ có trêu thôi chứ không dám lao ra là bị ngậm ngay. Lao ra là bị đuốt ngay, còn đó quen ở đây cố gắng muốn trói chân vị trí, cố gắng muốn đóng băng và trói chân vị trí của Kyrie nhưng không được. Ở đây một tình huống con mây đấm được vị trí của đó là vị trí của Luffy về nhưng hất tung tốt. Thấy Hoa Kim được sử dụng tới, Flap chạy được, lê ra vào lên tìm tới vị trí của Sunset đã phải đập xuống rồi. Kai đu vào vị trí của Luffy nhưng đẹp đã cho đội được sử dụng rồi. Kai đang khá yếu, Kai bị khống chế, Kai phải đập xuống, mạng từ vị trí của Kyrie kéo ra đấm được vị trí của Happy rồi được pháo của bật lên từ vị trí của Marco vẫn đang múa tới vị trí của Kyrie. Kyrie đang múa rất nhiều, Kyrie đang múa liên tục. 1 đổi 2 là cái gì mà ONIC làm được. Và kéo ra vẫn đứng ở góc trên này. Kyrie thì vẫn như vậy, anh ta vẫn lao. Vâng, cái trụ đường giữa sẽ thuộc về các thành viên của bên phía team ONIC ba tôi. Kyrie múa quạt hay quá, múa cứ phải gọi là liên tục anh em ạ, cứ phải những nhịp múa quạt phải gọi là liên tục anh em ạ. Từng nhịp thôi anh em ơi, không còn gì nữa cả. Và bây giờ thì sao đây? Đây chúng ta cùng xem lại. Khá bảnh ra tỏ thấy cộng một đối thủ, cộng vài đối thủ chứ không phải là một anh ạ. Một chị ạ. Phải là cộng vài đối thủ đấy chứ. Phải là cộng vài đối thủ. Nó tích vào đây rồi. Cảm ơn bạn vì đã cùng hiến một trận đấu. Xem phim này đi. Phim này hay lắm. Phim này đang rất hay. Vâng. Bây giờ thì bắt đầu một nhịp kéo vào rồi. Luffy đang đánh. Bây giờ thì sao? Luffy Kai phải chạy về. Bây giờ thì sao? Hôm qua những ngày thì ông nào ông rất láo đấy từ Logic nha. Chúng ta thấy đây là bên phía ONIC họ đang áp đảo hoàn toàn về phía Falcons trong cả 3 ván đấu và có thể luôn là trong trận đấu thứ 3 này thì nuốt được vào vị trí của đó là gì vậy? Flap rồi và có thể là lao vào Tranh thôi. Bắt rồi Flap phải bật cho mình ulti dặn tới tăng lượng cấp máu để chạy về và có thể là khó khăn cho các thành viên bên phía của Falcon mà thôi. Rồi sẽ bắt đầu nổ ra rồi và có thể thấy Kyrie lao múa quạt là rất mượt từ vị trí Kyrie và có thể nổ ra. Kyrie đã nằm xuống rồi và cho mình vũ họa tiền kích đến từ vị trí của Haji nhưng không làm gì cả. Triple kill cho Kyrie và Flap cũng đồng thời phải nằm lại mà thôi. Chỉ cần Super Marco ở đây và rất khó khăn bên phía của Falcon khi mà họ sẽ phải nằm xuống. Media cho anh ta. Không có Media nhưng mà thực ra là cái khoảng cách từ triple kill lên Maniac nó chỉ có 10 giây, nó chỉ có tầm 5 đến 10 giây thôi cho nên là cũng hơi lâu. Anh Kyrie múa quạt mượt quá anh em ạ. Ui thôi. Múa quạt thực ra là ONIC chỉ cố tình xuống đánh hạng 3 để đánh với Philippines trả thù thôi, không, chỉ có Philippines mới ngang tia bọn tao, mấy thằng kia không ngang tia hiểu không? Mấy bọn kia không ngang tia bọn tao. Đấy, chỉ có Philippines mới xứng đáng đối với ngang tia với ONIC thôi. Chỉ Philippines mới xứng đáng làm đối thủ của bọn tao. Vâng, đây là niềm vui của tất cả các động viên bên phía ONIC khi mà anh Kyrie múa cứ phải gọi là thổi bay đội hình bên phía của Falcons. Múa rất mượt từ chị Kyrie và có thể sẽ là trận đấu hoàn toàn áp đảo thì ONIC mà thôi. Lượng lệch vàng tại đã 7k4 tiền rồi.
Giờ thì sao đây? Bắt đầu nhịp bây giờ thì con Lock đang đẩy lên, Luffy bị làm choáng nhưng vẫn còn chiêu cuối. Đã có chiêu cuối vị trí của Luffy rồi. Luffy bây giờ chỉ cần đơn giản là hồi máu để có thể chờ đợi cho một pha ngậm vào thôi. Vâng, con Lock đang mang hy vọng để mà ONIC có thể trả thù. Chính những đội hình đã từng đập mình ở tại M5 World Championship, M4 đến M5 gì đó. Nhưng mà thực sự là M5 họ đã đấm chúng tôi ở đây xuống ngậm vào vị trí của nó. Flap thôi. Flap thì sao? Flap nó có phải đập xuống không? Flap phải nằm lại rồi. Thanh thể được bật lên tới vị trí của đó là Oque để có thể lui về, nhưng Kyrie bắt đầu nhịp búa vào. Búa nhẹ nhẹ thôi lại khiến cho vị trí của Falcons gọi là đã đóng ra bãi rồi. Còn đây thì sao? Keyboy đang văng vào, có thanh thể được bật lên rồi. Đại bá trang lệ cũng như cũng đã được sử dụng. Vẫn còn lính bên phía của team ONIC, họ sẽ đẩy trụ đứng dưới này. Nhưng bên phía của Falcons họ đang thủ là khá chắc nha. Vẫn đang là thủ được vị trí của ONIC rồi. Vẫn đổ một đường, Kyrie lao vào múa. Nhưng bây giờ sao không có thấy có cả kim đâu. Và vẫn là múa được từ vị trí của Kyrie. Có bao ảnh thì PH thắng rồi. Chắc chưa? Chắc cũng chưa? chưa chắc đâu, Chắc thế được. Chắc chưa? Chắc chưa? Đấy. Bây giờ thì sao? Nhìn Philippines năm nay mẹ một ông top 4, một Ôi. ông mẹ dùng thoại bằng bạc. Ôi, không sao rồi. Chạy được Luffy rồi. Chạy được Luffy. Luffy cũng bị tổn thương khá nhiều nhá. Chưa mất tốc biến. Falcon không có lượng sát thương đủ nhiều để có thể hoàn toàn sát thương đủ chết Luffy. Một Para rất trâu, tạo ra rất nhiều tiền đề và thực chiến thắng. Và chúng ta có thể thấy rằng là bên phía của Falcon họ sẽ cần đánh cẩn thận hơn. Có lẽ họ muốn dãy trụ một tí, một chút trước cái sự áp đảo của ONIC hay sao? Không, chắc là ONIC, chắc là ONIC nghe gọi là ê chúng mày ơi, chúng mày ở chúng mày ơi, tao mới được thông tin là ban tổ chức yêu cầu là đánh dài hơn một tí. Vậy chứ bọn mày nắc thế này không thương quá, đánh dài lên em ơi. Đấy, có thế đấy, phải đánh dài hơn để mà ra đánh nhanh để chung kết thôi. Để xem đánh nhanh để chung kết thôi, tầm này ONIC ảo trình rồi, cố tình đấm fan tí thôi. Cái tội là đấm quả hôm qua đau quá anh ạ. Đau quá, đấm quả đau quá. Thôi, đau lắm. Thật sự đau hơi rát. Thôi nay đền trận 3-0 cho nó. Thực ra là kiểu bây giờ nhá, mà vô địch mà Indonesia mà vô địch thì lại có cái văn là ở Mobile Legends cái thế độc tôn của Indonesia và Philippines vẫn duy trì ở giải đấu quốc tế. Chúng ta quen nha. Cái thế độc tôn của Philippines và Indonesia nó vẫn là ở giải quốc tế mà lớn về thì bao giờ mới ngóc đầu lên được khỏi, đúng không? Đấy. Nhường mấy thằng phương Tây vào giải tí xong rồi cũng bị YANGON nó dã chết thì cũng thế mà thôi. Là vào hất tung được vị trí của nhá, đó là Keyboy nhá, nhưng mà bên phía Falcon họ sẽ phải lùi lại mà thôi. Vẫn còn đá trao liệu. Trong tình thế này hồi phục có, sát thương có và lượng tại sao IC Đức lại lần nữa nhét con Makito cho Kera rồi. Nhưng mà trận trước Makito cũng thắng nha anh ơi. Trận trước Makito cũng thắng nha, còn đây xuống một băng vào lấy được con Lock rồi. Lên vào lên, hất tung được vị trí của đó là Kyrie lên, Kera lên thì Kera vẫn hộ ra thành công. Còn đây thì sao? Kyrie tìm vào đằng sau nhưng không bắt được ai cả. Sẽ là Kyrie sẽ chờ đợi một nhịp vào đây là Hati hạ được phán lên rồi. Kera bị tiêu nhưng Kyrie bắt đầu rồi. Kyrie búa anh ơi. Ê nha Kyrie ơi, ê nha em nhắc anh ơi, em nhắc anh đây rồi, đồ đây rồi. Ui, tôi phải gọi là run starter vào đây một tiếng chàng người starter từ vị trí Kyrie cũng là khá đánh đá. Đủ trai eSport mệt thật cao trên Việt Nam biết đấy. Em vừa bảo rồi, bọn kia bảo là anh ONIC ơi, mình bên kia bảo là đánh hơi nhanh. Kiểu view giải đấu chưa đủ em ạ, mình cần phải phá kỷ lục. Em gọi là em đánh lâu một chút được không? Đấy, nhưng mà miễn sao đừng có sang game là được nhá. Đấy, đừng có sang game 4 là được. Đừng có sang khả năng trận này view còn cao hơn là trận chung kết đấy. Không chưa biết được anh ạ, nhưng mà thôi chứ mà bọn anh trông cậy hết vào chủ đấy nhá. Trông cậy hết vào ONIC và trông cậy hết vào chú nhá. Chú cứ đánh cẩn thận. Gánh view đúng rồi, gánh view đúng rồi, gánh view cho anh. Đánh ngu
gánh KPI. Đây không phải là gánh ngu, đây là gánh KPI cho cả cái EWC. Ông cứ đùa. Đúng rồi. Ông thử nghĩ xem, không có BBQ, không có RRQ thì đương nhiên là cần phải lấy đội khác rồi. Philippines rồi ngọn lửa cút sớm. Giờ thì ngọn lửa cút sớm, mấy ông suy thai ta thế thì phải có mỗi ONIC thì ONIC phải gánh view chứ ông nói ăn không biết cái gì. Đúng rồi. Không biết cái gì. Đúng rồi. Vâng, còn log quay về quay về Entity 7 mà nói chuyện. Còn log âm tiền anh em ạ, một con log âm tiền cũng hơi nặng một chút, nhưng không sao cả, vẫn còn có thứ để chơi cho ở đoạn này. Cái sẽ chỉ có muốn mắt lẻ rồi. Ôi, có bàn chân lặng lẽ đây. Ôi, rất cảnh giác từ bên phía của team Falcons thì không đi qua bụi này, nhưng ai ra là người đi đây? Vâng, hai bên thì quyết định là gọi là đứng yên thôi, kệ cười thôi, cứ từ từ mà tận hưởng thôi. Đấy, bây giờ thì vâng, một tình huống mà ôi lướt kéo vào rồi, vì chưa quen chưa phải nằm xuống, nhưng mà có lượng tương dồn vào tới vị trí của bên phía team, có lượng tương dồn vào cả Sunset nhưng không được. Cái trụ đường dưới đã mất đi tới bên phía của ONIC rồi. ONIC bắt trụ được một đường dưới chả có cái gì cả, trừ có khi lính nó lên cao rồi. Còn đây là con lock xuất hiện, con lock phút thứ 18, lock phút thứ 18 đã xuất hiện rồi. Bên phía của team ONIC sẽ làm gì đây? Hơi khó để có thể ăn con lock này nha, khi mà không còn cho mình lo, không có một chút tạ thủ, một tình huống né chiêu tốt vị trí của Kyrie, chạm cái dương vào vị trí của nó cài, một tình huống mà đánh khá tốt ở đây. Super Marco đang ở đây bắn vào vị trí của Lupi, bắn khá đau, nhưng sẽ cần phải từ từ. Kyrie thì bắt đầu nhịp cấu tỉa, nhịp xoáy, trong khi một tình huống ngấp được vào vị trí của đó là vị trí của Kai rồi. Kai sẽ bị dồn tường, Kai phải đập xuống mạng từ vị trí của Kyrie, nó có kim khá đẹp đây, gọn được một người nữa nhưng có cho mình với một đồng được có được bật lên từ vị trí của Marco để có thể đấm bắn vào vị trí của Kai, nhưng không được. Bây giờ đấm ngược lại vị trí của Flap đã khá yếu. Kyrie dọc múa thế thì anh ơi, múa được rồi, mạng từ vị trí của đó là Flap. Trong khi đó thì sao, còn 3 người bên phía của đây còn nguyên. Mua được rồi anh em ơi. Có được rồi, tầm này ONIC thắng thôi. Thắng rồi anh em ơi. Philippines năm nay bạc nhược lắm. Mấy ông anh em Indo vẫn là hơn. Vâng, đài bài thay sử dụng lên rồi. Super Marco bị dính ở dưới tùng, lính đang tràn vào nhà, con bị giật kiểu nhưng cùng tập phong được bật lên từ vị trí của đó là Super Marco chỉ bị gặp về rồi. Khó rồi, cái đó là 3-0 dành cho ONIC. Tổng quan buổi qua party hôm nay tỷ lệ thắng 50-50. Vẫn là thành công rực rỡ. Vẫn là thành công rực rỡ. Ít ra là 50-50 chứ không như chưa còn cứ tổ chức lần nào mà thua lần đấy là chúng tôi cần phải nghĩ lại nhá. Đấy, và đây rồi, ONIC đã có chiến thắng, sẽ là top 3. Như vậy là có vẻ là thôi chả có man dọc kỳ nào cả. Mong là phỏng vấn anh Kyrie. Năm ngoài hạng 4, năm nay hạng 3, năm sau chung kết. Thế thôi. Năm sau chung kết chứ có cái gì đâu không? Sau chung kết năm sau bọn tôi, em mua bọn tôi vô địch được chưa? Đúng rồi. Em mua ONIC vô địch được chưa? Chắc chắn nó chỉ có ONIC năm nay em mua kiểu gì vô địch. Bật tiếng lên đi nghe phỏng vấn với. Bật tiếng lên nghe phỏng vấn. Đang bật tiếng mà. Bật to tiếng lên, to tiếng stream lên. To tiếng YouTube lên. Ui, to tiếng thì nữa em lại phải ấy rồi, bởi vì là em còn phải tập nữa. Sau lại đi ăn cơm rồi. Bật to, ý là bật to tiếng lên một tí để nghe phỏng vấn nhỉ, cho Karim nó biết hơn nữa đi, bởi vì chúng ta nghỉ giải lao một ít trước khi đến trận tiếp theo mà. Vâng. Khả năng sẽ là khoảng 6 giờ rưỡi đúng không? 6 giờ rưỡi. Vâng, thế là 6 giờ 6 rưỡi chúng ta sẽ trở lại ở đây nhá. Anh em nhớ lịch, chúng tôi sẽ có stream tại trên page này luôn nhá. Rồi, ok tạm thời thì anh em rồi anh Trường anh ở đây làm gì cũng được, em đi nghỉ cái. Anh cũng đi tắm đây. Ok, anh em tạm thời nghỉ ngơi nhá. Việc nhà đã trước khi bị gì, cho nên là anh em nghỉ ngơi trong vòng giây lát trước khi đến với trận chung kết ngày hôm nay giữa YANGON GALACTICOS và Team Spirit Evolution. Là sao đây với team anh thôi, tắt đi nhá, tí nữa nó trận sau. Mình nhìn cha là em sợ nhà mấy đu trai eSports mệt lắm. Nhưng mà thấy con vợ Trần Hoàng Duy Long mà thêm cái tác T1 kia chắc con vợ cũng khổ lắm rồi. Mọi người là bây giờ tôi đi phỏng vấn. Ok, cảm ơn mọi người đã ra Karim và vào bếp nhá. Mọi người nghỉ ngơi trong một giây lát trước khi đến với trận chung kết ngày hôm nay nhá. Tôi cũng xử đây. Comes out on
top in a sort of rematch up against Team Falcons Philippines. And of course, right now on stage, we are with none other than the gold standard, Kelra. Hello, Kelra. How are you? I'm good. Okay, Kelra, let's talk about this. Last year in Riyadh, you were in the same exact position where you were in the third placer match. This is a back-to-back match. And after that match, you told me and you told a lot of people, I don't want to be in that situation anymore. What happened today? Why are you back here? Tagalog na? Go ahead. Ako sinabi ko na ayoko na maglaro ng third battle per third uli, and last year and ngayon sasabihin ko uli yun na ayoko na uli maglaro ng battle per third dito sa EWC, and papangako kong hindi na maulit tong nangyari sa amin ngayon. Kelra said that yes, last year he did tell me that he didn't want to play for the Battle of Third anymore. This year, although unfortunate, he had to play for the Battle of Third once again. But he said he is making a promise to everybody that this will be the last. And you know what? Maybe next year it's going to be in the Grand Finals, no? Maybe next year it's Grand Finals? Let's see. Okay. Now let's talk about this matchup because we know it's like a rematch for ONIC and Team Falcons Philippines, like a M5 rematch, right? M5 Grand Finals. How do you feel about beating a Filipino team here, you know, in MSC at the third placer match? Malungkot na masaya kasi dito, yung ina-expect ng mga tao sa nung una sa yung magtatapat is kami ng Falcons sa Grand Finals nga lang. Kaso ito battle per third eh. And wala rin nag-expect talaga na makakapasok yung TS and YG, and sobrang galing talaga nila. Wala kami masabi sa performance ng YANGON and TS. Magaling talaga sila. Now, Kelra actually said no one expected this to happen. Of course, he feels mixed emotions. He's happy that he won. At the same time, he's a little bit sad that he had to beat his fellow Filipino brothers on the other side. And of course, they expected this matchup in the Grand Finals, and yet they are here battling it out for the third placer match. He did, however, say, though, that YANGON, Galacticos, and Team Spirit both deserve their Grand Final slot because they're just so good. They have nothing to say. Now, you mentioned both YG and Team Spirit, who in a few moments' time will be playing in their first ever Grand Finals. What does that say about the MLBB ecosystem as a whole? Siguro parang nag-ano yun na kumbaga hindi naman end of PI Sierra, kumbaga lahat talaga ng team kailangan mo respetuhin and kailangan pag-aralan. Kelra said that not having the Philippines or, you know, the Big Three region in the Grand Final does not mean it's the end of the Philippine era. But it's more towards the teams actually need to start respecting other regions more, those underdogs, because at the end of the day, they can actually give a surprise. And that's what's happening later on. So, Kelra, what's next for you? GOF. That's it, GOF? Yeah. What are your expectations for your next tournament then? Mas ina-expect ko na mas magpe-perform kami sa GF muna kasi yun yung pinakamalapit na tournament namin, and ina-expect ko sa team namin na magiging aral sa amin yung mga nangyari dito sa EWC. For his next tournament, obviously, he has one coming up really shortly. So he's expecting to learn from their mistakes here and apply to their future tournaments to hopefully gain better results. So Kelra, any message to the fans who are here supporting you guys? I see so many Sonics, ONIC fans here in Paris. It's like home ground for you guys. And of course, those that are supporting you back at home online. Sa mga sumusuporta sa amin, maraming salamat. Sa mga pumunta na mga nag-effort na Indonesia and Pilipinos, sa lahat ng mga pumunta dito ay nag-effort. Maraming salamat sa suporta nyo, and yun lang. He said thank you to everybody who came down to the arena, came down to Paris to support, you know, ONIC and of course their journey here at the MSC at EWC 2026. Thank you as well to those who are supporting online. And any words for your family? For my family, I really miss na ko na kayo. He misses them. Thank you so much, Kelra. I hope to see you on the next tournament once again. Ladies and gentlemen, once again, ONIC finishes at the third place here at MSC at EWC 2026, ending their journey. Thank you very much. With that, let us show it to the panel.
The Sonic representation here in Paris. It's been electric, as it should. The yellow and black have filled our stands at the Lenovo Legion Gauntlets, and now they've fully got something to celebrate. $100,000 in the pocket for Kelra and his squad. The gold standard earn a little bit more money when it comes to standardized gold prices, that's for sure. Heading back to our panel, guys, it's a third place match that doesn't give us too much drama, doesn't give us too many storylines to, you know, throw in, but it just makes it very clear. It was a day for Indonesia. It was a day for Kelra and ONIC, and I think this is a nice kind of close for Kelra, having faced that ONIC third place match as well, to switch sides from the Philippines and now do it for Indonesia. Yeah, it's long-term storytelling if you look at it. If you look at it in just a singular tournament, it like makes no sense. But then if you look back at previous years, if you take it all the way back to 2023 in the M5 World Championship, and of course all the other times that Filipino teams have beat Indonesian teams, it's a great day for the Indonesian fans. It's a great day for ONIC fans. Great day for Kelra. Pretty sure Kyrie, Keyboy, and Sons just went, finally. So this is what it feels like. So very happy for them. Very happy for them. It's definitely a new chapter, right? And I think in a way, the fact that it was for a third place match is a little bit poetic, and maybe them realizing that they weren't enemies all along. Maybe there was bigger fish to fry, bigger problems in this bracket that they both should have been focusing on. And now it's a new chapter, right? Maybe not a new era, but essentially for MLBB in general, we're seeing, with all of these new teams coming up, with two of the biggest faces in MLBB fighting out for third place, we have to start looking at the ecosystem a little bit differently. Yeah, and I think that's a great age-old story where you see two powerhouses, or maybe three in this case, looking at each other only, and then underneath it all, there becomes this kind of underdog, this dark horse that's building up strength, building up passionate communities behind them, and now also building up the ability to challenge them, unbeknownst to those who held the power for so long. And now that's where we will eventually be able to turn our attention with our grand final matchup. YANGON Galacticos and, of course, Team Spirit. It's EECA and Myanmar. But again, let's put a capstone on Falcons. Let's put a capstone on the Philippines. Renmar, I'll let you kind of speak on that. The journey, that's the official final game of a Filipino team. And from the shock of Team Liquid falling out to now this performance, what's your takeaway? I think my takeaway is now, even more so, I am more excited to get back home and cast MPL Philippines, because I know the teams who have seen the Titans rule for so long. Of course, ONIC is expected to be a contender now heading into that. I think all the teams back home, they are salivating at the opportunity and the realization that this meta game, how Moonton has now developed this game where it's not so clear-cut textbook. You have to have a lot of room creativity. Cheese picks, pocket picks, all the more welcome now that the biggest dogs back home now have to worry. Yeah. They have to worry. And if everything stays like this at this point, not even just MPLPH, but so many different leagues around the world, I feel like are going to be chaos at this point. Because it's true, even from that match there, we just saw the possibilities of no matter what you get, sometimes it can still lose. And even some of the best coaches in the world are still scrambling in draft, are still scrambling in game. It's this meta, this MSC, has been one of the most dynamic and interesting ways. And I mean, even us as casters, we haven't really been able to guess drafts. We have been scrambling, trying to figure everything out. But part of that is that sometimes they're wrong. I mean, the players are sometimes wrong, and we're proving it here. Not that they haven't put the effort in, not that they aren't amazing and some of the best in the world, but they're trying something, and it's clear that there isn't a clear answer. I think this is the way that the world is going, though, as you can see it. You know, school is hopefully becoming more expansive. We're getting out of those. There is one right way to describe this or to say this. Out-of-the-box answers are being appreciated because we're getting exposed to so many different ideas, and I think that's just what's happening in MLBB as well. Yeah, for the longest time, the Philippine era has been highlighted by what we call checklists. Checklists of conditions that you need to take in the draft and in the game before you commit certain actions. The dynamism of this meta, as Trex pointed out, came from the fact that that checklist has been thrown out. Because now you have heroes such as the Hirara and Paquito, who, by the way, it's kind of criminal that they both ended up for ONIC alongside that Barrett's, wherein
you can now just have one or two to do whatever they want in the map, and that's your checklist. Because they gain so many things from that. Either they already take out one member of the opposing team, and with that gone, it's the Wild West. Do whatever you want as long as you're man marking properly. It's tough. It's tough to overanalyze, Trex. I want to, kind of lean into your thoughts as well. Coming in from a region in the Americas, we saw Entity 7 have a really nice run. They obviously were able to take down Team Liquid Philippines, but it's more to the story of these regions that we maybe don't expect or bring a unique perspective, having less of a spotlight and therefore less awareness of what they believe, how they draft, what they're doing at the global stage. Maybe we're just seeing some of those ideas. It's their time to shine right now. Yeah, I mean, it's definitely, opportunity has shown that teams that are thinking outside of the box are winning games, right? Opportunity has shown that. Even Kelra in his interview there saying that it's time to start respecting other regions. It's time to start respecting the fact that MLBB globally has grown so much in a competitive esports sense that so many regions are ahead of the trend, and with an ever-evolving meta like this one, it is favoring those regions that are constantly playing against, not your checklist players, not your checklist coaches. People are like, hey, well, let's try this, or let's try this, or let's break the box a little bit and get outside of the mold. And that's exactly why we have the grand finals we're gonna have today, right? Well, I think it's interesting because we just saw, if you were paying attention to sports, another world record being broken for an under 4-minute mile. Earlier on in our lives, we thought that was not possible. Many people did not think you could break a 4-minute mile. But now that we've seen it happen and we've seen a world record broken again with that, you now can train for a 4-minute mile because you know it's possible. Before then, Rimar, no one's training to get a sub 4-minute mile because they don't think you can do it. And that's kind of the thing here. A lot of these teams, I feel like, and again, this is the eye test. This is me not knowing MLBB and coming in. Didn't know that these types of ways of playing the game existed. And now they're like, we need to go back to the drawing board. I can't just adapt in a day. Like, I need to rethink the way I'm thinking about MLBB. Yeah, I think there's always been a very clear distinction of how you play the game in the pro scene and how you play the game just for normal people like us. Now, even more so, you're seeing a little bit more of a closer reflection of somewhat RG-style thoughts where it's like, yeah, I'm gonna go ahead and do this thing. Is it the most efficient looking move possible? No, but it's gonna get me something good, and that might translate better for the rest of my team. Yeah. The game slowed down, and then now it's sped up again. We're back to what MLBB was like years ago. Faster, damage. Whoever gets the most kills simply wins the game. Be willing to give up objectives. Get bodies because you can get more objectives. Yeah. For the longest time, it's just been objectives. It is highly micro, yes, this is true. And I noticed it when we came into knockouts, even to the point where Lord dances aren't as long anymore, right? Yeah, sometimes a Lord fight could last 2 or 3 minutes, just kind of testing the waters, trying to play off lane, things like that. And it is definitely tightened down. Yesterday, I think we saw a Lord get bursted down in about 6 seconds from Falcons, stealing it away from YANGON. Teams are willing to take those risks. And I think that is, it's high-risk situations, and the teams that are willing to do them and execute them correctly end up getting the wins. Yeah, the esports side, the pro side, was forced to evolve because the game evolved. Yeah, and you can see, when it comes to performances, there's no doubting that Kyrie had a great game, that he was able to be dominant across all of these matchups, whether he had the Harara or whether he didn't. It was really good for MONIC over the board and I think across the board, of how they approached each draft, of how they approached the play. And this maybe wasn't what you expected because we didn't get to see any of ONIC. And so maybe being a little bit let down at not winning a game and the semifinals, Falcons almost made that huge comeback. Now ONIC get a chance to say, listen, this is really our last statement. We do know what we're doing. We haven't figured it all out yet, but
look at what we do when we're in a good position to win. We can make ourselves go toe-to-toe with the best of them. Yeah, I think Falcons, especially in that last game, really approached it in a sense that, yes, we might lose early game, but we normally have the capabilities to drag it out. And that has been the MO for a lot of Filipino teams. Even if they're unable to control early, playing for third turtle, first lord has always been a major winning point for them. It's like, yeah, we can let them have a 2K gold lead. We can always get ahead, but ONIC is a team that is not going to let that happen. We will push and push and push and push, and ONIC just did it successfully. 3 games in a row, essentially. Yeah. I just hope this doesn't start a precedence for future metas wherein we just get even more busted heroes. I mean, Suyo, excuse me. Hirara and Paquito has changed the game so much. It brought Barrett's back. It brought Eudora back. What a world we live in. You mean for the first time, right? For quite some time after that was. Yeah, I do love some Eudora, man. That's all I know. All I know is this meta, so it's kind of fun hearing their past, you know, kind of nostalgia for these moments. I was talking about a movie, Midnight in Paris, as well, and kind of the interesting thing is, whatever present you're in, you think that the past is a little bit better. That's kind of the theme of that movie. So you guys wishing for something different as well. Maybe, you know, I'm looking at just enjoying what we've got here. I know we had a chance to talk with Falcons. It's not quite an exit interview, although this is the end of their time playing at MSC. Their coach, Moody, was standing by with the tournament. We are now backstage with Coach Moody from Falcons Philippines. Hello. Coach, what happened? I guess for this series, based on what happened yesterday, ONIC was the better team today. Like, they did the reset better. Of course, it was tragic for us, but yeah, we'll surely bounce back. Okay, so it was maybe mentality going into the game? Yes. Because it was a 3-0, Coach. Not what we expected as well. What did you think happened? Do you think was it from the drafts that were a little difficult, challenging? For sure. I mean, the drafts were pretty much also... We kind of messed up as well. So, okay. In general, all of the team, I think. So including execution or yeah, more execution so... and draft, yes. Okay, so 50-50? Yes. 50-50. Were the players okay? Like, what was the mentality coming into this match? We were trying to boost their morale, but somehow it's just not there, you know? Like, the energy was different from yesterday. Understandably so. Yeah. I'm sorry. It's okay. I have nothing more to say. Okay. Well, the rematch, succeeded for ONIC. What do you think was different about ONIC this time? Just like what I said, I think they were more prepared and they did the reset better. And yeah, they were just a better team today. Just a better team, just in general, better team. Is there nothing specific that you saw, you know, as a coach, like you saw maybe a certain player's performance was better, or? It's hard to say because I feel like we were also playing bad, you know? Okay, understandable. And of course, again, I think we talked about it a little bit yesterday, but what I really wanted to emphasize on was the fact that it seems like all the other regions are catching up. Yeah. No ID, no Malaysia, no Philippines. What do you think this means about the ecosystem right now? I think it's better for the MLBB community in general, just because it's, yeah, like what they said, it's a different era right now. At the same time, I feel like this is an eye-awakener for the Philippines and Indo and Malaysia just to step back and look like where we at. But for sure, M8, it would be different. I'm excited for M8. So that's the next on the checklist, M8? For us, it's GOTF first. Okay, so you have GOTF first and then M8. M8. And we can expect you guys just... Hopefully. Flip the script. Hopefully. But I'm actually curious, Coach. I mean, when we're talking about new meta, new patches, usually the Philippines are the first to adapt. So what really happened this MSC? I guess before MSC, like, I think there was a 1-week patch, or a patch happened before the MSC. Right, yeah. And we kind of struggled with adapting as quickly, just because the screams that were, the opponents that were also screaming are also an MSC. So it's just like, it depends on how creative you could be coming up into the tournament, you know? And we did really saw a lot of new heroes and, yeah, new picks in this tournament. So that was a setback. That was a challenge. But obviously, like Philippines, Indonesia would have had the same challenge, right? Correct. Especially that they're not in the grand finals, you know? Yeah.
Don't remind me about that. Sorry. It's okay. We're all in the same boat here. But Coach, what was the biggest lesson that you learned from MSC? I guess it's still the mental really matters, you know. Like just based on the game yesterday, I think that was the biggest thing, that you really need to prepare your players on stage, and like I think it's still the preparation in general, you know. Besides the draft and whatnot, because you do see a lot of games before the matches. It's just a matter of like how can you adapt well, and how. I'm sorry, I'm out of words. It's okay. It's okay. I'm so sad, guys. It's okay. Are you more sad because of what happened yesterday, or? Times 2 right now, you know. Times 2. Because we didn't even give a good fight. Not what we were expecting. But I guess it is difficult to bounce back after. It is, but it's a must because we still have a tournament after a week, you know. But I think you got this. Thank you. Coach, this is the final interview I'm going to be having with you. You particular, is there anything that you want to share? Maybe to someone, or about anything, what's going on in your mind, anything like that? I guess overall regarding the MLBB community, we're still people trying our best and doing our job. Regardless if you're a Filipino, Malaysian, or Indonesian, whatever, this is still good for the MLBB community, and thank you so much. And I'll speak in Tagalog. Maraming salamat sa pagsuporta sa Pilipinas. Babawi kami sa M8 or GOTF, especially next EWC. Maraming salamat, guys. Keep supporting Falcons, guys. Coach, thank you so much for this interview. I know it's not easy, and I'm seeing emotions coming up to the surface. Let's end this now. Thank you, guys. I like Moody. I like the approach. I like the energy. You know, I like the fact that he's just being straight up with it, and that's sometimes what you got to do when a loss shows up for you. You just have to be straight up and try to learn from it. I feel like we were robbed of an opportunity to see Coach Moody sing on the international stage. Yeah. But there's always that May. There's always the next big major international. Hopefully he gets to sing then. I'm glad that he wasn't completely broken down like we've seen some of the. He was able to keep a positive attitude, you know? I mean, obviously sad. Obviously, these two teams that weren't able to make it to grand finals, it was tough for them. But I think he was able to hold his composure well and knows that there's still a lot ahead for his team. Yeah. I mean, you've got games of the future coming up. You have more tournaments. You have M8 around the corner as well. And this is not a team that's going to just take this loss and we never see them again. And also, they're still walking away with a decent chunk of change. Yeah, they're still walking away with a decent chunk of change. That's for sure. The difference, I think, 150 from that fourth to 250, which ONIC just grabbed by winning in the third place matchup. Guys, as we take a look at the bracket and the schedule coming up to close out our day, close out this part of it, I want to give you two opportunities to talk about what we're going to be seeing coming up. A new chapter being written. I know we said history rewritten, but maybe that history is there. Maybe it's important that it's there for this new chapter to have the same amount of significance that it does, because you're not seeing any of the three top regions. You're seeing Myanmar going up against EECA. So I'll start with you, Rinmar, and Trex. You can close us with your final thoughts on today's set, but also looking ahead. It's great long-term storytelling. On the side of Spirit, I'm looking at two people. Sawa and Sunset Lover have been here since the very beginning. They have been the faces of their region since the start, and now they're fighting the grand finals of a major international. A long time. Meanwhile, on the other side, for Myanmar, Trex, it's long-term storytelling for a country that's been begging to be back on this level, and here they are. It is honestly, no matter who wins here, the storyline is supreme. Yeah. You have Team Spirit that for the past couple of years have been so close to this moment and always fall a little bit short. They have been regular top 8 team, top 4 sometimes, have always had it just within their distance and then just can't quite make it. And then you have Myanmar, who have essentially were so hyped for a while and then they kept on not making it. Falling out early, not making it top 8, or just making it top 8 and then getting cut short. And now 5 years later, they're finally sitting in the grand finals again. And from both sides, it is hard to say who's really the favorite here. And seeing them clash up, it's just going to be history in the making. We do love it. And I think maybe that's a better way to put it. It's going to be historic, whether we're going in the past, whether we're going in the future. This is going to be something that is noted. Will it be as noted as the Odyssey, something that happened like 3,000 years ago? I don't know. 400 years, we'll have our MLBB homer writing about this. But maybe
maybe we did say YANGON Galacticos are the best team in the galaxy. So far, no one has been able to disprove that statement. And I don't think anybody from another planet is going to be able to join us before 2 p.m., which is when this final will start. If you think you know who it's going to be, Team Spirit or YANGON Galacticos, get your pick'ems in because you have your chance to earn $300,000, your share of that prize. So maybe you were right on this first one. Maybe you'll be right on this next one. Remar. Trex, been a pleasure, guys. Been a pleasure. Working with you. Fantastic MLBB, fantastic MSC. Coming up, we got some more fun content. You'll hear from those guys about their highlights of this tournament so far. And on the other side, we will begin our grand finals. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. This is the talent show with Rachel, of course. Hello. Look, we've only been doing intros and stuff together, but we haven't actually had a chance to do this kind of thing. What are we doing? But I am gonna ask you some questions. Okay. Who is most likely to get arrested by the police out of the talent team? Mirko. Maybe be careful with this one. Mirko? Mirko. Okay. No reason why, right? No reason? We don't have to give a reason, right? Well, you can, I'd prefer if you give a reason. Actually, sorry, we're not doing this at all. What? Brother, you can't do this to me, brother. I can do what I want. Brother. Hello. What is this? Would you like to take a seat? I would love to take a seat. No, you know. Oh, am I moving? I mean, you I would love to take a seat. Brother, whoa. Whoa. Okay, everyone calm down. What's Hey, how's the hot seat feel? I feel like we're surrounding her. I heard that you've been the mole lately. No? Yeah, it's been discovered, Eterna. I feel so betrayed right now. I feel so betrayed right now. So nice. I think you've got a specific question. Oh, I've got plenty to ask you, but I'm just going to ask you this one. You know, we have heard, Eterna, that you are a record-breaking international recording artist on Spotify. What's the latest single that everybody watching right now might be able to go ahead and find you at? Like, where can they find you? What's the latest single? This is so much. What is the latest single? I mean, You and I. You and I. You and I. Can we get a sample? No. I'm so shy about this. No, well, I'm sorry. So another thing, actually, these are more questions from me. You're a very supportive and creative family. What's it like to have a Jedi dad and a younger sister that's more popular than you? Weird walks in malls. Mm. Weird walks in malls. That's all I can say. Is that all you can say? Yeah, it's like walk into a mall. She gets her pictures taken, and Really? me and my Actually, sister. for real? Me and my other sister were just NPCs. Like, yeah, Your sister's famous, huh? yeah. She has to wear a hoodie and like a mask everywhere. Oh, yeah? Dang, Okay. I didn't know that. Well, we got. Oh man. Oh, Hey, there, your Remar. questions were nice. Your questions were nice. Were I know, they yeah, my nice? questions were nice. They were nice. So I have a very nice question. May I? You may. So I really need to ask. I mean, you promised me, but and I think we should all know whatever happened to the limited edition Eterna shirts. Where's mine? Low key, that actually kind of that kind of. It has 3 pictures of you. What happened to them? Do you still sell them? Don't look at me. Your questions were nice. Hey, this is nice too. I love the shirt. I wanted one. I used to cosplay. I used to cosplay. Is that the cos? When I was younger. That does kind of go hard though. So yeah, update. What damn. happened to them? They're gone. They're gone. They're gone. How wide is the lens? That's what I want to know. We got the whole gang on here. Wait, why is Wait, I've got another question before we actually jump into things. What happened with Goni? What the?
Gani. Hey. Look, Hey, my questions weren't this bad. Donnie's an ex. He was a cast. Well, he is a caster, not was. Sorry, guys. I was only allowed. I was told you're still friends. We are. Okay, well that's okay then. Everything's fine. We just grew out of each other. Why are you guys laughing? Like, grew apart. Wow. America, I believe we have another question from you. Eterna, you questioned my goats and who are my goats. Well, I don't know if you did that, but I want to test your knowledge. If you're a plastic fan or a real fan, oh, wow. You say you're a liquid fan, you say they're your goats. Can you mention 5 Aura players? 5 Aura players? Yeah. Godiva. Uh-huh. Hi. Uh-huh. Fluffy. Uh-huh. Mm-hmm. Wait. Mm-hmm. Wait. This is part of the game. I'm pressuring you. I know you don't deal well. We know that you don't deal well with pressure. Kabuki. That's 4. One more Aura player. Palevi, coach. I said member. I said player. Palevi ain't no player. Who am I missing? Their mid laner. It's not Yeheskiel, right? No. Okay, I'll give it that. But okay. I can't believe you forgot your favorite face hugger. Oh my God, my goat face hugger! Yeah. I love him so much. All right. I love him. We'll end it with one more question that I have. That we know that you can find love online, but can you find love in online role-playing games? I think that might be enough. Kill me. That was Eterna's confessions. We got her in the end. We got her in the end. Oh my God, guys. Guess my question. A lot of people are haunted by their past. I'm inspired by it. They're not just playing for themselves, they're really playing for their entire family. They have defeated their demons. They have crushed the curse. Welcome to the talent show. I don't know who the talent is. Is it me? Is it you guys? I don't. I don't know. No, there's no talent here. Do you ever find it weird that we get called talent? Does it ick you out a little bit? It makes me feel a bit weird. Yeah. No, I love it. We're all talented. We're all very talented. We're special. So you say. All right, speaking of talent, let's talk some questions. So we want you to answer these questions, write them down on your, I was about to say piece of paper, on your cue card, and then reveal to the camera your answer. Some ever so slightly embarrassing questions. Rachel, this is not another... Okay. Don't worry, we're not sabotaging. Nervous. Yeah. All right, verse 1. Out of the talent, who is most likely to get arrested by the police? You started writing before I even finished. When you said arrested, bro. All right. I'm done. 3, 2, 1. LaFell? Oh, damn. You're cool. What? Wait, no, it's LaFell for sure. You remember the airport? No, but if it didn't have him, okay. It would be you. It would be. I kind of feel like LaFell's an acceptable answer. Right? I've known him for 2 weeks, and I can see it. Chat agrees, LaFell. It's Mirko's mouth. Okay. All right. Yeah. Throw them away. Throw them away. Go on, yeet them. Yeah, do what you want. There you go. We'll go on to the next one. Okay, who is most likely to get deported from Paris? Oh. Brother. Oh, God. Well, I mean, I feel like this is low-hanging fruit. Yeah. Okay, I'm done. I feel like I have the same answer for most. Yeah, let's get it. Let's see it. Same answer for mine. Oh, wow. Same. What? What does it mean? Again, your mouth. Okay, LaFell. 100%. Okay, yeah, no. I mean, Nelly happened to LaFell full stop anyway, I suppose. Okay. There's a couple of people who this could be. Who is most likely to fall in love with a player? Oh, God. Well. Oh, she's not even here to defend herself. Hold on. Does that say me? Okay. No, that didn't. Okay. All right, 3, 2, 1. Let's see. So we went Brigida. Oh. And yourself. Yes. Okay. Oh, wait. I mean, like. Yeah. Well, that's. Yeah. Well, you got eyes on anyone, Turner? Or? No. Whoa. No. Multiple, not just one. That's true. I'm kidding. Okay. Who's most likely to fall in love with a fellow caster? You might as well have just kept that same one, Turner. Where is it? No. I mean, based on the track record, brother. No. Based on the track record. No. Yeah, let's see it. No. I choose Renmar. I mean, someone is. Who does Renmar love?
Oh, is this? He loves me. Renmar loves me. Renmar loves Mirko. Renmar loves me. Okay, we'll keep it at that. Who's most likely to get ready? Take the longest to get ready for a broadcast? Oh, the talent pool here, right? Yes. Okay. Now, the fact that both of you didn't take very long. Oh, there we go. chemistry. I can kind of see that. Right? I can kind of see that. And she's not being late yet, though. We're not late. No. We just wake up earlier. No, she's not being late. We did have somebody be very late yesterday, but We did. kind of remotely the same. Who's most likely to fall asleep during a game? Who's a sleepy boy? He's not here, but I gotta write his name, bro. Do it. It's my boy. I'll choose from this talent pool. Oh, that's actually pretty good. All right, Gideon and Arashi. He's not here, but hey, shout out to Arashi. Is he a snoozy boy? He's a snoozy boy. Okay. Gideon as well. Who is most likely to get blacklisted from a broadcast? Well, be careful how you answer. Because you never know. Yeah. I misspelled his name. I'm seeing Mirko. Yeah, I mean, that's just without question. 100%. Without question. He'll never be blacklisted, though. No, I honestly What's think his that favorite? he's that crazy that it's kind of just like... It's his branding. He's untouchable. That's true. It's his brand. He's yeah, he's untouchable. fine. Identity. All right, who's most likely to survive in a zombie apocalypse? Hey. Ooh. Pause. Okay. Okay, let's say it. Again. Naisu, yeah, I mean... I wouldn't want to take a punch off Naisu. I'm just going to Exactly, put it I out think there. I that's feel right. like he'd kill me. He's a runner. He's athletic. He runs? Good. Like that? Yeah. I feel as if like a slightly bigger guy running is quite difficult. So if he runs like that, It's yeah, the endurance, bro. fair. Okay, fair. Who's most likely to spend the most during an international event? Us. Spend the most. This is the easiest one. I know the answer to this. Oh, really? Okay. For real? Okay, let's see it. Ah. Yeah. Oh, actually, This event. this event is it being bad? Okay, that's true. I know you guys want the outlets. But traditionally, I would say this one. Yeah, probably. Room Wait, service. what have we been spending on, bro? I don't. Hey, it's for the girlfriend. Oh, okay, fair. For the lady. For the lady. Who is most likely to crack under pressure? Who is not very icy? Dang, this one's Ooh. crack under pressure. Ah. Three, two, one. Oh, damn. No, Oh. no, Eterna, Oh. you're fine. You're fine. I think I cry more than Brigida. You cry? Oh, cry, Oh, but crack. under pressure. Yeah, but like to crack under pressure, I cry. Dude, when you should have when seen I crack, her reaction when like Oh, the but- I love you things and adults. Okay, came out. okay. That's also a valid answer. Okay. That's a very valid answer. And final one. Who is most likely to win MVP in a game? So who's the best player in the talent group? I can't believe I'm doing this. Damn. So We've been disgusting. very nice to each other on this last one. So disgusting. I'm disgusted. Is he nasty? The boy's nasty at it. Nasty. Pretty good at video games. All right, man. Well, thank you very much, guys. There were some expected and some unexpected answers. We might drag some other people onto the talent show. Thank you. Throw them away. Be dramatic. Go on. Yeet. Well, we have a little bit of time to fill since ONIC just absolutely swept through Falcons, so I thought I'd have a bit of a chat with the boys. That one was a little surprising to me in a certain way, but
Looks like Falcons just didn't show up, did they, Remo? I mean, yeah. It's been a long 2 weeks. Yeah. That was bad. Come. You wanna take this? Yeah. They didn't show up. They didn't show up. I'll speak for him. He's very sad. This is he's never had to feel like this before. Welcome to my world, Renmar. Welcome to my world. In the world of everyone else, apparently. But you know what? It's again, I can't help but also feel happy for the ONIC boys because it's like a huge sigh of relief from them. Even Kyrie, the way he celebrated, I don't know what he said, but it felt like it was something along the lines of, "Oh, finally, I got to beat these dudes." And I think for them as well, there's sometimes you see these third, fourth games, and you're a little bit like, okay, well, it's it's a bit of a rubber match if you like, but it was $100,000 difference, so that's a huge difference for these guys as well. I mean, if I'm coming from my point of view as well, club championship points, Falcons really needed those. To be honest with you, to see that happen is going to be a massive disappointment. I think I've kind of been saying along the lines, though, for Falcons overall, today will be extremely disappointing. But how would you say their tournament overall has kind of went? Would you have said that fourth was an acceptable position for them kind of coming into this? I know they would have said all the time they want to win it, of course, but would you said fourth is acceptable? I think globally fourth is not acceptable. From a unbiased, just outlook point of view, the way that they came into this tournament to how well they played in the top 8, I think coming into the top 8, a lot of us thought that they might not even win their first match. A lot of us thought that they might secure something lower than that. So the fact that they got where they got, definitely not a horrible finish for them. For the rest of the world, there's always going to be high hopes for any Filipino team, any Falcons organization at that as well. They're a dominant organization in the club championship. So yes, they fell short, but if you look at the whole picture, it's not as bad as maybe everyone thinks. I mean, let's be honest, it could have been as bad as Liquid, right? I mean, that... Ooh, yeah. I mean, not to... How to bring that up? They already don't like me, so I might as well. But look, I think, when you look at expectations in that sense, though, they have got to be the team that everyone was looking at. That's got to be the biggest disappointment of the whole entire 2 weeks of the MSC. Yeah, and I'm pretty sure it was a massive wake-up call for the team and for the org and all of its players that, wait, we came from such a high of winning it in the Philippines. We get here as one of the teams favorite to win it, to get some very important points also for the club championship, for Liquid as an organization. By the way. Yeah, they are also struggling. So a lot of the big dogs who've been duking it out for the club championship for the past 2 years, now Vitality has a chance also to just sweep in through any other club that are ready for any surprises. It makes the story of MLBB, this MSC, actually made the story of club championship even crazier. I mean, it was massive for us, especially when Falcons beaten Vitality. That was one of the biggest games of the entirety of EWC over the last 4 weeks, as far as the club championship is concerned. Who would you say has been the biggest surprises, though, Trex? I mean, coming into today, I mean, a lot of people, is this the final they would have maybe expected to a certain degree? I'm not too sure, but what would your biggest surprise be? Throughout the whole tournament? Yeah. I think Aurora and Team Spirit are probably the two big surprises for me, both of them being able to break in. And not just break in, but show up as possible favorites. I mean, we had Aurora literally labeled on Instagram as the new big boss. So overall across the map, MSC in general has just been a huge surprise. Yeah, YANGON Galacticos, though I know it's a lot of people are saying they are surprising, especially the road that they had to go through. But I think the story of Spirit is even more surprising. They went through, oh my goodness, are they actually not going to be able to make it to knockouts? And a team from China will be able to make it to knockouts first in Guangzhou Gaming, and then they get through, and then in the first round they get to defeat Vamos, who destroyed them during the group stages. And now so far, Team Spirit have actually yet to drop a game heading into this grand finals for the knockout stage. It's insane to see how well they have performed. Guys, thank you so much. I mean, we get to kind of kick back a little bit for what is going to be an absolutely fantastic round. You know what? I'm kind of joining you. They were asking if we could get your jackets off here on this one. You know what? We might just kick back. We actually went a completely different room in studio. It's nice. And we've just kind of taken over for a little bit. And this might be the spot that everybody wants for the grand final. Very excited to see how it's going to go down. And it's time for the desk to get us started. Rain it.
Thank you, Chris. It's an amazing time to be an MLBB fan, especially with how this MSC, the tournament of upsets we have declared it, has been going. You can expect the unexpected, and you can be sure that watching today will give you a chance to see history as it unfolds, as it is newly written, with a new team raising the trophy here in the middle of the Lenovo Legion Gauntlet. This is going to be an amazing one, and of course, I have the pleasure of introducing my panel who will be alongside me in this best of 7, the first time doing what they have done all of these 2 weeks, which is keep the energy high. 2 hands, LaFell, I like that. They're good at it. 6, 7, anything else you want. Looking flashy, both of you. Brig, LaFell, it's great to have you here. Thank you very much. Thank you very much. This is the new telestrator, huh? Yeah, this is me practicing in case Briggs wants to screw me over and be like, you know what, maybe I can just put it here. No, I can like hands-free. Be a backup dancer or something, you know, when he does the illustrator while we do the analysis later on, because who knows, I have never experienced a sweep here in knockouts rain days. So I'm just assuming the pattern will carry over. Well, if that happens and we see 4 games in a row won by either Team Spirit or YANGON Galacticos, that would be one of the most incredible things. And by the way, speaking of incredible, I want to introduce you to our Crunchyroll story of the day, which is that we will see the rise of a new champion here at MLBB. It is historic either way you slice it. History has been made before we even got to this final stage, but now we have a chance to see who will claim this as a part of their destiny, whose journey will be diverted to look at another grand finals for their chance to raise the trophy. Brig, this is a momentous occasion across the board. Yep, I know we are all probably still in shock over the fact that there's no region from the big regions actually partaking in the grand finals, but more so when you'd like to look at it based on or from a perspective of what history could be made. Especially for these regions, none of them have actually had an international championship ever. So it's going to be such a great achievement for either of these 2 teams if they ever get to make it that far. I do have to say though, Myanmar got very close. M2, that was back in Singapore during COVID times. They went all 7 games against Bren Esport during that time where Call TZ was playing. So now this is like their second chance of making it so that they actually become champions. Well, just to put it into perspective, Zaur Egoist, the star jungler on the side of Team Spirit, was about 10 years old at that time. So he didn't really have much to say in that conversation, Brig. No, but look at him now. He wasn't really able to partake in the most recent one just because of, again, he was yet to actually he was born too early. Yes, he was born too early. So he couldn't be part of it. But now that he is, I still see and you could feel the hunger and how his mechanics. Everyone's been looking forward to it, and he did not disappoint. Hello. Sup, coach? See, they're all saying hi. They're all so nice. You think that's live? This can't be live. It's live. Wow. Look at that. Hey, guys. Hey, Yangon. So they have different preparations. Go. Team Spirit had like a, what's that, a tennis ball? They're not listening to me. They're just practicing their mechanics. They're practicing their timing. Yep. See, Briggs, that's what we should do, right? I throw something at you. Do not give these 2 props. Please do not do it. That is going to be chaos. By the way, I threw 2 things at you and you didn't dodge both of them. No, it's okay. You got hit by both. The other one was a necktie. I will say, LaFell, you're looking very nice today. You are looking better. Briggs, mediocre. But other than that. I agree. Yo. No, because everyone keeps saying she looks good. Brig obviously is looking great. She's mogging both of us. However, I will say that, LaFell, I know, you might have taken my comment yesterday to heart, and I just love your hair, buddy. I just got to say. I love your hair. Hey. No, either way you style it, I like it. I didn't know if you were sensitive. No. I just shower, take my shirt, do whatever, and then how it sets, it sets. Like, I have so much to think right now, and how my hair looks is just not on the list. It's just not on the list, so that means that it's just naturally looking good today. Và đến với game thứ 3 nhá. Been with you today. Để Will the Galaxy be with YANGON as well, and will Spirit be with Team Spirit? This team has done so tôi sẽ cần much phải cho nó nhỏ một chút. Đây là line up của Team Spirit của chúng ta với những con người như thế. Vâng, những con người như vậy thôi. Không có gì lạ lắm cả khi mà chúng ta vẫn đang thì những con người đó vẫn đang miệt mài tìm cách để có thể trở lại ở cái giải, trở lại đỉnh cao, trở lại cái thế đỉnh cao một lần thôi. Chỉ cần nó là một lần thôi thì câu chuyện nó không còn gì nữa cả, anh em ạ.
And then, of course, 2 years ago, you were here as well at MSC, but you never made it to the grand finals, and here you are 2 years later. Yeah, it is such a great result. I am feeling Vâng. very good. Đây chia I sẻ have, của like, anh such của great feelings, cái phía team my team. Spirit Yeah. khi mà họ đã thành công trở lại giải đấu lần này. Để tùng chút nha, tụi tôi lấy lại đồ cái mẹ hơi vướng tí. I Rồi. grew a lot as a person, I think a lot, and my gameplay improved so much, and I have like much more connection with the team like before. So yeah, grew up. You grew up. Yeah. 2 years later. Và hiện tại là nói chung là đây là một trận đấu mà có lẽ là sẽ khá là quan trọng và nó là một trong những bước đệm để chúng ta có thể mở rộng cái thế và sẽ khiến cho giải đấu trở nên hấp dẫn hơn. Tại vì là chúng ta chỉ có cuộc chiến giữa Indo và Philippines, vẫn là những cuộc chiến nó gọi là dai dẳng từ năm này qua năm nọ rồi. Chúng ta có một cuộc chiến khác đó là Đông Nam Á, chúng ta có một đó là Myanmar, nơi mà chúng ta vẫn đang chưa có một cái nền kinh tế chính trị ổn định, đối đầu với một khu vực mà châu Âu, một khu vực đã có cái lần đầu bước vào vòng chung kết. Thì cho cùng xem là họ sẽ có thể chiến thắng này không đây. So you were able to prove that you're on par with the gold standard. Yes. Higo, how did you expect this? Did you expect to be here right now? Because I think we talked to Kid Bomba, and then he said like, yeah, he had a good feeling that they'll make it all the way to the grand finals and even maybe win this tournament entirely. Did you share the same idea with Kid Bomba? We have like great preparation in Malaysia, 3 weeks worth of hard works and trainings, and we have such great results. We have like 80 win rate in scrims, so it's not a surprise that we go into grand finals, but we have some issues. Tôi rất bất ngờ vì chúng tôi đã vượt qua được cả cái đội tuyển, những đội tuyển mạnh mẽ để chúng tôi có thể bước vào vòng trong này. Thật sự But in this grand finals, you're going to be up against YANGON GALACTICOS. I heard that you were scrim trận đấu giữa partners. đội Is this tuyển I think we met them like 2 times maybe. Do you think that that's going to be a good thing coming into the grand finals? Like, do you have a read on YANGON? Đây một trận nói chung là chúng tôi cũng ở phần dịch này thì anh em có thể dịch của chúng tôi cũng không biết là dịch như nào. Chúng tôi không phải là người giỏi tiếng Anh lắm. Tôi không giỏi tiếng Anh lắm nhưng mà hôm qua các anh chìm đấm tôi đau quá rồi anh em ạ. Chìm đấm thế chỉ có mà số gì. Anh em có thể tạm thời chờ một chút nhá, tôi sẽ hiện trường. 3-0. He has to remind me. 3-0. It was 3-0 again. Replicate the same success? Oh, what are you going to say? But third game was like longest game in M series tournament, so it was such a great series, and they give us a fight sometimes. So are you happy that you're going to meet YANGON again? I'm sure we will beat them again. Okay, they're sure they're going to beat them again. But what do you think has changed about YANGON GALACTICOS? Do you think they improved? How have they improved? Chào mừng anh em đã sớm đến với trận đấu cặp đấu cuối cùng ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta đánh BO7, trận đấu chung kết giải MSC 2026. Lần đầu tiên một đại diện đến từ phương Tây và một đại diện đến từ khu vực Myanmar góp mặt tại giải đấu lần này, góp mặt tại trận chung kết của giải đấu MSC 2026. Đây thật sự là một điều chấn động khi mà những đại diện từ khu vực mà to nhất, được đầu tư nhiều nhất và mạnh nhất của mobile bóng bàn lại không được góp mặt trong trận đấu chung kết ngày hôm nay vì họ không tới được. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với những đại diện gần như chúng ta đã đánh giá khá tốt họ hay chăng? Và bây giờ đây họ đang ở đây, họ đang chứng minh được cái năng lực của bản thân mình. Keep supporting us in grand final, and we'll see who better in this grand final. We will see who is better in the grand finals. Hiko, thank you so much. That was a remarkable message. I'm very excited for you. Good luck. Because now we are going to throw it over back to you guys. Well, Hiko's already let us know that he was one of the youngest people at MSC the first time he played. In fact,
This is how young Hiko was. We have an image of his first moment in MSC. It was quite a spectacle. Our Egoist, I know, is sometimes who we talk about, but you see that right there? That was young Hiko winning 3-0. Kid Bumble couldn't believe it at that point in time, guys. Pretty amazing. I mean, like, for me, even I didn't know. Yeah. Let's face it. Because it's a baby. Asian babies, they all look the same. I'm sure you look like that when you were a baby. Brig? Probably not the hair. Not the hair. Okay, you didn't have as much hair as Hiko. If I'm not mistaken, I look very different as a baby. I almost got disowned as a baby. Thơm lên Because vừa they ơi. thought I was the wrong kid. Oh no. Yeah. Wow. Các It's sơ an thực awkward thực conversation with my chị parents, là as Phi well đây. as the nurses and the doctors. Mất But hey, sinh I như này grew nè. up normal. So you had that convo as a baby? Because you said the nurses why, were Mom? involved. Oh, LaFell. Mom, it's what a me, life. LaFell. Brig, are you sometimes like just fascinated by the life LaFell has lived or is living? A bit too fascinated, honestly. I We agree. spend too much time together, and I feel like we're like brothers and sisters at this point. We always fight, but we can't get rid of each other. Well, and we're going to keep you here for a best of 7 as That's well. It's true. the longest time we're going to have to spend together this entire tournament. And of course, Hiko feeling confident as well. All those jokes aside, as being one of the youngest players, when he first entered, he actually now has the youngest player in MSC on his team in Our Egoist. We'll see what they can do against, of course, YANGON Galacticos, who I have been saying is maybe the best team in the galaxy because no one has been able to do anything against them. You look at the way Ying is playing. We're coining the undying today because he has been so good at the bottom of the KDA or at the top. Either way you look at it, he's not dying very often. Han, Kaizi, Blink, and Sanji. He talked about that roam, that XP, that jungle synergy that they have. They said they're a great team, Hiko, but we're better. We'll see what the coach of YANGON has to say about that. We are now here with our Cùng grand phỏng vấn finalist, trước coach from YANGON Galacticos. người Welcome, MGod. huấn luyện viên How is everything? How are the bên players phía doing coming to the YANGON grand Galacticos. finals? They are so excited. They are excited. Yesterday we had a chat with Coach Marvs and he mentioned that everyone is such a positive bunch. Is it the same thing going to the grand finals as well? Yeah, sure, because we have a good result in screen also. Yeah. Oh, okay. So good results in the scrims, boosting confidence. Yeah. But what's the mentality coming into this, Coach? Initially, did you think that you would come this far, all the way to the grand finals? Actually, yes, because before we start off the EWC, whenever we are playing screen, we win a lot of the good team. And then even if we don't win it, we have like an equal attempt. So we know that we're gonna be something in this EWC, where we didn't just sure that we're gonna make it to the final or not, but we already know that we're gonna be at least top 3. That's for sure. We already know that. Okay, so even initially going into it, you already thought that you would go top 3. Yes. Now top 2. Yeah. How about top 1? Yes. Yes. I'm hoping that. Yeah. It was really, I would say, heartwarming to see the winner's interview with Coach Marvs yesterday. Could you talk to us a little bit about how you guys met? Actually, I'm already leaving the Mobile Legends sense. I'm resting. I don't want to come back to this anymore. And then the player from the former YG, Stitch, and then Blink is my friend. So they asked me, Coach Amgo, we need a coach, and that kind of, we need a coach. So you have a coach, Marv, and then Coach Marv also doing the draft. I'm only know how to draft. I don't know how to be a lifestyle coach. I don't know how to be a lifestyle coach. So and then we chat. I chat with the coach Ma, and then I'm willing to be a lifestyle coach as long as you can do your job really well. Oh, then okay, let me try. I'm gonna try my best and watch it. If we work out, we're gonna do it. If it doesn't, yeah, I'm gonna go back to my resting area. So even with that, you're now top 2. Was that something that you expected when you made that decision to come back? Actually, last year at this time, I don't do anything. I don't even know what is happening in the Mobile Legends meta. I don't know anything. I just lying in my bag. I'm trying to walk a corporate life or attending the any university. I'm thinking about should I attend the university or should I join to the corporate life? I'm thinking about it. But that one decision really changed. And then the player mentality. This guy want to win so much that they are willing to sacrifice everything. There's a thing that take us here. We heard about Marv's journey. Now we're hearing a little bit about yours. How is it like, though, working with Coach Marvs? I heard that initially you weren't as great with English, like you had to learn the language.
I can speak a little bit, but not as good as that. And then we have to learn through. And then Coach Ma have a really good at English, so he only uses simple English. In that way, we can communicate. Yeah. Is it better now, though? Yeah, it's better. It's better now. That's good. That's good. And now you guys are working together. You're made it all the way to the grand finals, and a lot of people are saying that this is a big rematch. Yes. M7 YANGON Galacticos was knocked out by Team Spirit. Yeah. 3-0. 3-0, yeah. 3-0. So, what's going to be different today, Coach? Our mentality. Mentality. Our mentality, yeah. We are How? different, because at that time we are like a first time in the international. So, if we saw something, we are like, oh, that is huge, that is huge. Everything is different for us, but we have enough experience. So right now, we're like, oh, they're just a thing, we can win it. So was it experience on your part, or was it more experience on the player's part? Both. Both. Yeah. Both. So what mentality shifted for the players particularly? Like, are they a little more confident? Does the stage not affect them anymore? Stage also affected, and then they became a lot more confident because of before that. Whenever we try to do something new, they want to go with the comfort. But right now, oh, if you want this, we're gonna do it no matter what. We trust you, like something like that. So it's a lot easier to work with, and then like I mentioned, they willing to sacrifice everything just to win it. I heard a lot about Kai's as well. Is he still boosting everyone's mentality? I heard he's a really, nice kid, very positive. He's the youngest among us, and somehow he is a positive one among us, and then he always boosting other people's mentality. Like, oh, it's okay, I will do it. If you guys want to do it, I will do it. Don't worry. Just play the game, something like that. Yeah. I'm getting so much positivity from you guys. I'm getting so much positivity from the players as well. And I'm seeing a lot of positivity from the community. Yes. The watch parties, viral. I mean, I'm not sure about in other country. Like, there will be like only 1 or 2 watch party, right? We have watch party in every city in Myanmar. We have a watch party, even like in Yangon. Theo như một thông tin từ coach đang bày tỏ đó là ở Myanmar đang có watch party ở mọi hệ thống rạp của bên phía quốc gia Myanmar. Cũng là một điều rất vinh dự của giải đấu MLBB khi trở thành một niềm văn hóa rất gọi là một văn hóa lớn của nước ngoài. Thank you for supporting us, and then we're gonna try our best to take the trophy to Myanmar. I don't want to spoil it, but I'm gonna do some aggressive movement. Ooh, do some aggressive movement. I'm gonna let the panel break that down. Maybe they have, an idea of what you're talking about, but it's been remarkable being with you, Coach. I had a great time as well with Coach Mars yesterday. Good luck for the grand finals. Thank you. Wish you all the best. Yeah, wish we win. Wish you win. Yeah. We're going to throw it over back to you guys. Aggressive movement. Punch him in the face. Is that what you guys thought? Which, by the way, we were talking and we're brothers and sisters. Anyone? Yeah. Rain Day? Yeah. You're my brother. You're our brother. Dude, I always wanted a brother, man. Come on, man. Come on, man. Come on, I was trying to... Tình cảm anh em giữa caster EWC và caster MLBB nhé. Hai anh em bắt tay nhau để chỉ mình ra khuất ngay đằng giữa. I think I got lucky because I got to see what many of you have said is maybe the wildest international tournament that you can remember. I mean, and definitely in recent memory, and it's ushered in a new era of MLBB here. We're about to see it, and coming off of the back of that interview with YANGON Galacticos, I know we joked about making an aggressive move, but there is something about seizing the opportunity. And for Myanmar, this is an opportunity. 5 Myanmar players, a coach that is driven, that is emotional yesterday after the win, Brig. And speaking of just that, you could see the photos on Facebook. YANGON Galacticos posting photos of young, up-and-coming students and fans looking at the games with pride, saying, that's us. Yeah. We're represented up there. How special is that? Yeah, because in a way, this win and this achievement has brought together more and more of the Myanmar community together in support of YANGON Galacticos, who prior this tournament already had a very decent fan base, I'd say. But because of this, I think more and more of the support and the community has become alive again in terms of MLBB, because it took a while for them to get back on the stage. It took a while for them to make it this far all over again. And at the same time,
it was also a result of certain changes here and there, as highlighted in the interview. There were players they had to replace, and there were people they had to take in. But all in all, you're seeing how everything's just worth it. For me, Rainday, the way that I see the world is a place not a lot of people want to be. And esports is a good way to escape reality because everyone is going through a tough time in their own daily lives. And then seeing people achieving their dreams, especially people that are close to you, whether it's in terms of country or their stories is similar to your stories, I would say the fact that all the favorites are out, and now Myanmar as well as EECA, they're here at the grand finals. Every single player brings their own story from their own region, from their own personal life. And I feel like the reason why we see so many people invested in tournaments like this is because they give hope. And sometimes that's all that people need. They just need hope to live one more day. Well, when you think of the implications and Moonton and this game, what MLBB has done, not just for players and for hope, which, as Lefel mentioned, is the undercurrent of humanity, the ability to hope, to dream, to have faith. One of the big things that has occurred here is the ability to change your life. And $1 million is on the line. $1 million for these players from Myanmar to win and change their families, their legacy, their grandkids' potential. $500,000 just for making it here. But on the flip side of this, there's also a team from EECA, and that's Team Spirit. And when you talk about fandom, it's hard to ignore the obvious. Mom Bamba, Sis Bamba in the crowd. For Kid Bamba, the tears, the passion. Team Spirit also is bringing just as much motivation and just as much impact with their win and potential that they have here, Brig. Yeah, that time where you saw Kid Bomba's mom go up on stage. That was probably one of the most, or one of the highlights of this tournament. Let me just say, the referees didn't know what to do, by the way. They were like, what, do we let her? God, I mean, just, it's happening. It's happening. I gotta say, if I win $1 million, you can change your family, but I think you can keep some of the family and then change out the rest. I feel like you can keep Mom Bamba and then Sis Bamba, and then if Kid Bamba wants to change the other members of the family, Game vote hiện tại thì tới 68% khán giả đang hướng về phía của Team Spirit hơn. Tổng quan hơn thì cái mấu chốt trận đấu này thì phía Kid Bomba đang vẫn có con Barat rất căng và bên phía YANGON cần một lượt cấm hoặc là đích vào để khắc chế vào con Barat này của Kid Bomba. I feel like can someone dig me out of this hole? Dude, it's just a misunderstanding. I thought people keep saying, oh, it would change your life, change your family. I'm like, this one is not that great. This one is a failure. We're just gonna, I mean, I don't know. If I can have Billie Eilish as my sister, that'd be great. I think we should keep it as life. You want to be my sister? You need, Briggs already your sister. You need Billie Eilish too? I mean, Billie Eilish is pretty cool. I wouldn't mind having her. What does the total social Instagram following of your sisters need to be combined? Because at this point, you're in the millions. At least 2. That's too much, man. That's too much. Guys, this has been fun. At this point, I want to just give us some hype. Brig, YANGON versus Team Spirit. This is going to be fun. Yep. In a way, you kind of already see, and it was suggested too in that previous interview, that the last time these two went up against each other, there was already some sort of story brewing, and this is YANGON's chance to get back at Team Spirit and potentially make an even stronger statement by winning this championship. Dude, MSC has been one of the best internationals we've ever had. This grand finals better live up to the hype. Brig all of your games. Thực sự là có thể nói luôn là đây là lần đầu tiên ở một giải đấu eSports khi mà những đội được đánh giá mạnh nhất lại không hề tham gia trận đấu cuối cùng, tham gia trận đấu chung kết. Ở bất kỳ một tựa game eSports nào khi mà chúng ta thấy tất cả Liên minh huyền thoại, ngay cả những tựa game như Liên quân, Liên minh huyền thoại hay là Honor King, chúng ta không thể nghĩ rằng là một cái sự áp đảo về mặt khu vực như thế mà đến tận giai đoạn chung kết lại không có những người đã từng đặt lên những nền móng và là những vị vua trị vì trên ngai vàng đấy. Đây là một điều đầu tiên xảy ra ở một giải đấu có tầm cỡ quốc tế như này. Chúng ta sẽ đến với màn chào sân, biểu diễn chào sân của EWC.
16 of the finest MLBB teams from around the world gathered in Paris to battle it out for their dreams and hope. But now, only 2 remain. 9 days of grueling competition. From 9-minute one-sided affairs to half-hour slobber knockers and everything in between, we've had a taste of it all here at MSC at EWC 2026. This year, we bid goodbye to the top contenders. We witnessed the rise of the underdogs. And for the very first time in the history of MLBB, we head into the grand finals without any of the big 3. It just shows you that even 10 years into the long lifetime of our beautiful game, the esports scene keeps reinventing and reinvigorating itself. That just means you get an even longer life to witness greatness like today. You know what, Milosh? This grand finals is one for the books. It is history in the making. Myanmar coming back to the grand finals after 5 years. And of course, EECA making their international final debut after 7 years. What a day for it then, ladies and gentlemen. Please join me in welcoming our MSC at EWC 2026 Grand Finalists, YANGON Galacticos and Team Spirit! Dịch giả hôm nay sẽ là của đội tuyển nào đây? After 5 years, a new Burmese representatives return to the grand finals in an attempt to write a legacy of their own. 7 years of blood, sweat and tears. The effort pays off. The hard work shows results. And Team Spirit are the first ever ECA team to make an international final. The past 2 MSC champions headed into the grand finals with a 100% match win rate. And today, YANGON Galacticos attempts to follow in their footsteps. Can lightning strike 3 times in a row in the land of dawn? Lớn nhất của hai khu vực vô danh của giải đấu Mobile Legends Bang Bang sẽ làm nên lịch sử. They have the opportunity to do it again and claim the championship title, both in one fell swoop. Throughout this MSC, both these teams showed their ability to come out on top no matter the circumstances. And in this meta, they showcase excellent drafts and the cleanest of the cleanest gameplays. So for our final time here at MSC at EWC 2026, let's bid our captains welcome. Please join us for our face-off. Teams, you may go already. Get set for yourselves, please, on your desks. Come on close, gentlemen. Face off into one another's eyes. Let the truth shine. Any final words from YANGON Galacticos? Good luck. Have fun, guys. There we go. There we go. Captains, you may place your keys and once again meet in the middle for a handshake. Let's get out for a handshake. Gia đình Kích Mùa 3 ở đây. Sẽ là mình bắt tay. Bắt tay hữu nghị của hai đội trưởng phái đội. History is about to happen, ladies and gentlemen. It all comes down to this. What will unfold before you over the next few hours will go down in MSC history. Our promise is simple. Today, you're about to see some of the best MLBB you have ever seen. Enjoy. The final echo fills the land of dawn once again. It was pretty cool for our journey. In our first experience in MSC, and we go to the grand final. Reaching the grand finals means a lot to the dreams of Myanmar. After seeing our flaws in M7, we are laser focused on what are the things that we need to adjust right away and understanding the meta and the patches. The good thing about the players are they are willing to understand things and they're willing to listen to what's really currently happening in every day. Yeah.
From the ashes, the Burmese rise to claim the crown. Winning this MSC, we want to make a statement that we're not underdogs. The Dragons of the North have proved it. They brought the Sky Kings to their fall. We had a rough start to the tournament, but we were able to bounce back. And now in playoffs, we're like in our true form. We overcome whatever problems we had. This is the first time we're going to play a grand final in the international scene. And that's why I think everybody is really happy and excited to play. I don't think there's going to be any pressure at all. The pressure is always on our opponent. First time ever, there will be no major regions. We are here to write our story. We are here to make the impression. We are here to win. No PH, no ID, no Malaysia. We expect us to win this finals and finally claim trophy for ECA region. Going against Team Spirit, we are very confident to beat them. We are going to revenge them because we lose 7. We give you all in, we give us the all in, we give us the best games that we can have. This is unfinished business. Looking forward to see them. Myanmar team, they improved a lot. They made this journey to the grand finals, and especially their win against the Falcons. Coach Marvs, he wished us luck to meet in the grand finals. He was also really hoping to meet us there, so it's the last step before we can lift the trophy. Esports can change life if you grind harder in each day. Don't let anyone destroy your dreams. As it starts, sometimes the dreams, they feel out of place, out of reach. It was for the Sky Kings, it was for the Philippines, and even Indonesia couldn't get to this moment where Myanmar and ECA climbed to the top of the mountain. And one thing about championships, I've been in my fair share, it's lonely at the top. Everyone else has gone home. It's just you, what you've prepared, who you are, and especially who you are when the lights are bright, LaFell, because that's a different version of us that's asked from our game, from the world. When things matter most, and you can't shrug off defeat, when you have given it all and you've gotten here, how do you show up? Without doubts, without reservation. Yep. That's what these teams are set to answer in these 7-game series. To answer that, we got to look at the fans, man, because again, both YANGON Galacticos as well as Team Spirit, they're far away from their homes, and yet people made this sacrifice. People came here. You can hear the chants. They're giving their energy. For one team is giving their spirit. Because here's the thing, this reminds me of how I and a lot of Malaysians felt back in 2024 when no one expected us to go to the grand finals. But the moment that came true, so many tears were dropped, so much emotions evolve out of that. And now both these teams, the people that have been supporting them are feeling the same thing. Some have waited for 5 years, some have waited for 6, and now finally it's paying off. And leading to this day, I feel like even just yesterday, these teams have already had a fair share of all these posts showing, extending support, passing through their own individual feeds. And I hope that is going to be enough boost, because whether we like it or not, we are indeed very far from their respective homes. And you can only count on so much to show up here on site. But the support you can and expect to receive from your very own regions, I'm pretty sure everyone's really paying attention to what's about to happen right now. It tells a bigger story, and maybe that story is still just a glimpse of what can happen here. The ripple effects of $1 million passing between the 6 or 7 people on either side of the stage, with the coach and these 5 young men facing off. It will have implications for their grandchildren. It will have implication for their grandparents. It will have implications for life. And as we do that and we set the stage, we have to focus down now into the micro, the draft, how these two teams who are so good and have played different ways now come in and try to work that strategy to get the edge here in the draft. Well, right now we've got to talk about YANGON here. They're batting out the Valentina, very early ban, showcases that their first pick might be something that Valentina can, I would say, counter, something like an Atlas, as well as I like this Harley ban, because so far, Team Spirit, when they do get that Harley, it enables them to play this double fighters
something that I do have to look out for is that Barats, because again, when Kid Bomba gets the Barats, it's a little bit too much. So I don't know whether they're gonna answer that or they're gonna steal it away. And at the same time, I feel like they just really want to secure Kaize and his stability in mid, because I feel like the Harley will make things so much more difficult for him positioning-wise. And he's been very fluent in heroes like the Eudora, Gord, heroes that would really just want to have an easier time finding position. Apart from that, it's maybe the juice in, but considering the amount of heroes that are actually open, I agree. But they actually take out the Atlas alongside the Valentina, so there could be a different game plan here for YANGON in first pick. I think they are opening up the draft just a little bit here. Either they're going to take away the Belleric, making it so that they have the only S-tier roamer there. But I like that you shout out the Zushin, because the Zushin might actually work out, considering that Team Spirit, they might still go for 4 melee heroes and just 1 range hero. So that's a good shout, Brick. Now the Zushin gets banned out. Team Spirit was able to read out a draft. Yeah, so at this point, the Marcel is going to be left open for YANGON, which I feel is going to be real great if Spirit want to focus on their teamfight prowess. As the Poketo is actually still open for Hiko to pick up here in this part. We've seen Blink have, I mean, just one of the best performances on Roam that I can remember in my only 2 weeks of watching MLBB. But I do think that this Marcel is a different approach. We saw the depth of his ability to go to different stages and really force the Roam bans and make the other Roam on the other side uncomfortable. Now he's just taking the best one. And I feel like because there's a chance that Team Spirit is going to have 4 melee heroes, it does make it so that Marcel can actually get maximum value. There's a good chance, even if he doesn't catch all of them with the golden hour, even the Platinum Snapshot is just going to be good for that small stun. But now the Barats as well as the Harara. Team Spirit is already starting off very strong in their ban. Yeah, I don't know if part of them is just really complacent that YANGON is likely not going to pull off a Paquito Gold anyway, because I don't think Sanji has ever gotten his hands on a fighter gold lane. So the possibility of them still getting that is very high, and you see it right now. Claude is going to be locked in by YANGON, so the Paquito possibility is again still available for Spirit if they want to lock in their side lanes right now. It's a very good composition in the Uranus and Marcel. You've got Lockdown, you've got Comfort for Sanji, Blink's on a top tier hero, but you got to look at this Paquito, Harara, and the Barats. I mean, it's arguable that the Barats might be the most contested, most valued pick between these two teams. Oh yeah, for sure. Speaking of Brick, today you can, be the analyst. You can do the tell us, or you've been calling this picks very well. So now for Team Spirit, either they get rid of the mid laners or get rid of the junglers. Because as of right now, I kind of feel like there's no real threat in the jungle for now. So they might just go for mid. The only question is, what are they going for? Instead, they're batting out the Guinevere, trying to make it very difficult for Han to really get a good pick. So they're looking at YG just probably playing around the Claude instead, if that were to be the case, because it feels like a Guinevere is a more futility. No, because I like this ban because they understand if YG pick up something like a Yi Sun Shin, a Ling, that's going to take so long and they're going to lose so much pressure. And the meta right now, you need immediate pressure in the map. Which I think will accelerate what Spirit could do with their lineup, because they're all on fighters. They have pretty much a very decent lane matchup for the sides, at least based on the first 3 picks that we're seeing from them. So if they just really want to limit the options for YANGON to at least spread out and create the space for Sanji here, I think it really works. I do have to say, if Team Spirit just wants to go much faster, they can even go for something like a Selena. Oh yeah. The bad thing about that is that their wave clear isn't going to be great unless they pick up a gold laner that can, basically clear faster. But here's the thing, if they do pick up a Selena, I think Team Spirit is just going to end the game pretty quickly. And now even a Lucas gets banned. Now, we've only seen one Lucas so far. Didn't actually do that well, but hey, maybe in scrims it's just something different. Yeah, and they're probably digging deep because of the Valentina ban again. By the way, that was in Bahasa, but they basically say, Kid Bomba, you're the best. Oh. In case anyone wants to know what so we have a lot more international fans now. Yeah. For Spirit and YANGON. Oh, then the Cho gets taken out as well. And Spirit steal away the Eudora. So the only comfort, at least based on this tournament, that's available for Kai's is the Gord, which I don't think is going to be a fun hero to play here in this lineup. I don't think so. Maybe something like a Kimi so they can pair well with the Marcel, but even a Kimi, I think will have a very bad time here. Do they want to play range? Because if they do, something like a Farsa might still be okay, because the Hirara can jump onto you, but
hey, you cross that bridge when you get there. Yeah. But speaking of the Eudora pick, I'm 50-50 just because there is a Uranus there, so you can basically make it so that Eudora makes a mistake. But at the same time, you can time it whenever the claw wants to go in and then just stun them up and then kill them very, very fast. I guess Spirit are just relying on their combo burst damage, because at this point they're looking at a Eudora, Paquito, Hirara. They can pretty much deal with any tanky hero if they get to a point where they've scaled enough in the game. But they do indeed lock in the Gourd alongside a Suyo. Yangon, it's always a Suyo last pick that you feel is kind of just them being forced to pick it up, but if they make it work this time, that's a great start for Yangon. Well, here's the thing. As the draft progresses, we remember in the interview with Eterna where he could basically say that we have better drafts. And for now, I kind of got to agree with it. How do they get Barats, Paquito, Hirara in the first 3 picks, and then pick number 4, they still get the Eudora? Like, this is an insane draft to get for this current meta. This is like what ONIC got in the last game. In the last game against series. Falcons, yeah. And even we were like, wait, how did ONIC get that? That was no way another team is going to get that. But hey, c'est la vie, here we are. And then last pick is going to be Chung. So talk about trying to accelerate the game. Okay. This is kind of like almost no range. Eudora has range, but it's mid-range. I'm liking Spirit's draft. This is the kind of draft that says, like, you know what, Grand Finals, we're going all in. Yeah. I love it, guys. This is a big one. Marcel giving up. You see the Claude early pick, the Suyo, the Gourd for Kaise. Something that just feels familiar for YG. And if it ain't broke, don't fix it. And of course, Team Spirit say, we'll give you those. We got what we want. We're bombastic over here. Kid Bomba trying to lead them into a Game 1 win. But Undying might have something to say about that in the EXP lane. It's your grand finals here at MSC, a best of 7. And it's time to send it over to our casters, Mirko and Gideon, to get us started. Thanks so much, Rain Day. Today, we bear witness to history in Mobile Legends. For the first time ever, 2 regions, not from a major, have made it all the way to the grand finals here at EWC for the Mid-Season Cup 2026. And by God, this is some life-changing moments. The money that's on the line, the series of full BO7. It's a Cinderella story for both sides. YG finding a way to make it back to that top 2 after seems to be forever. Sunset Lover and Team Spirit, though, with Saul. The journey started all the way at M1. So, hey, we have that first blood rate comparison. We know that Spirit love to get it going quicker. But Yangon, they're actually still the ones that actually are the more active teams when it comes to just brawling. TS want to keep it hot and heavy as naturally as they do because of the way that they play the game. Not to mention, they're running the double fighters. So far, Hiko's had an outstanding win rate here as his secondary fighter Gold. But I think this game really just boils down to how does YANGON Galacticos wombo combo with each other. We've seen many times where Gourd, even within the early stages of the game, if the combo ain't clean, you're not going to be able to find anything. And that's going to be an early flicker coming out from Sawo's side. No punish here for YANGON, but that's a big resource down. Absolutely, man. We gotta also take into account the fact that Marcel has been left open, picked up by YG. And we saw in the 3rd place match earlier how big this Marcel could play into the game. Was able to stop a lot of these slow-ranged opponents. Back in that match, Vâng, chúng ta sẽ cùng đến với bắt đầu đến trận chung kết tổng của giải đấu MSC năm 2026. Trận đấu đầu tiên giữa YANGON Galacticos cùng với cả Team Spirit. Còn ở đây đã bắt đầu có giao tranh nhẹ nhẹ rồi. Giờ với lao vào Jin gặp nguy hiểm, tuy nhiên Jin vẫn có thể lùi về thành công. Lấy sao Sanji thì đấm rất đau. Con rùa thì đã chuẩn bị ra mắt rồi. Liệu rằng sẽ quyết định là bỏ rùa đến từ YANGON Galacticos thôi. Cũng giao tranh đầu tiên nhẹ nhẹ và lợi thế đã bắt đầu có cho Team Spirit rồi. Một con rùa ăn rất là dễ dàng. Spirit just yesterday against ONIC in that crazy upset victory. They were able to take control of the game so early on through pickoffs, through finding tempo on the map, and YG. Tuy nhiên thì không gặp gì nguy hiểm cả. Pico đã bắt đầu chặn lính rồi. Đấy, có thành khó nuốt, tuy nhiên không nuốt được vào Jin. Tiếp. Đấy, sao Hiko đấm Sanji rất chốc máu. Vâng,
Chỉ một vài tình huống đập vỡ ở đây chưa cuối được bật lên. Tuy nhiên thì Hans đã lùi về thành công. Tiếp tục đến pha giao tranh, cái 24 đứng trên lẫn cả đứng dưới đến từ Team Spirit. Sự lật đắc phải cắt cử 2 thành viên để có thể giúp cho Sanji được farm rồi. Tuy nhiên thì Hiko khả năng cao vẫn sẽ đè được cả 2 thành viên này mà thôi. Chỉ cần 2 đấm nữa là Sanji có thể lên bảng điểm số ngay lập tức nếu như Hiko quyết định lao vào. Ở đây Sunset Lover đã xuất hiện rồi. Liệu có tình huống nhanh mà không? Không. Quyết định ăn cuộc thua xong đi về mà thôi. Rất bất ngờ khi mà lần đầu tiên sau 9 năm thì không có một đại diện đến từ Big Three nào xuất hiện trong trận chung kết này cả. Rất bất ngờ đấy. Sự trình độ của Mobile Legends đang bắt đầu đồng đều hơn giữa các khu vực rồi. Đây sao giao Green quyết định vào cướp bùa. Không. Trả lời có phải ở đây Sanji đã bị ganh rồi. Sanji có lên bảng số không ảo mà chưa bật lên. Quyết định là thoát được rồi. Ở đây thấy các kia được bật và khả năng cao Hiko sẽ lên bảng điểm số. Không, tuy nhiên là không, có khi là Blink sẽ là người lên ngược lại first blood dành cho Sunset Lover rồi. Ở đây tiên là ứng lý bật lên, tuy nhiên thì Giao vẫn có thể lùi về được. Thì có mở giao tranh tương đối tốt đến từ bên phía Team Spirit và họ đã có cho mình cái chứng đầu. Con rùa thứ hai đã xuất hiện rồi. Ở đây Sao bật cổng lên, Hans vẫn lùi về được. Rất nhanh tay từ Hans khi mà không bị Sao làm choáng một tí nữa. Rùa đã Dinh khởi động rồi. Dinh ở đây Dinh lao vào Dinh rồi xong Dinh sai lầm rồi. Dinh vẫn lùi về được. Xong Dinh rồi. Vâng, mạng cho Giao Egoist. Đây sao? Quyết định là lại bỏ rùa lần nữa thôi. Sự Team Spirit đầu game giao tranh thật sự là mạnh hơn rất nhiều so với YANGON Galacticos. Với 4 thành viên của YANGON Galacticos thì không thể nào giao tranh được với một thành viên của Team Spirit, thậm chí là Hiko đầu game rất mạnh. Nếu như Hiko có thể đi canh thì thật sự là một lợi thế cực kỳ lớn cho Team Spirit đấy. Trụ đỉnh dưới ra về Grid vào trụ rất nhanh, chắc chắn sẽ có trụ cùng lên cho Team Spirit rồi. Lợi thế chống chất lợi thế cho Team Spirit khi mà lượng chênh lệch đến đang là 2.700 tiền. Ở đây Blink lao vào rồi, Blink lùi về thôi, không nuốt được đâu. Just like yesterday, Gideon, he's conditioning YG to see these misses, to see these whiffs, and then all of a sudden he's going to pull off a crazy dead center flicker. Các cử đặt 3 thành viên để lên để giúp cho Sanji được farm. Đây thì cô vẫn đứng rất đau vào Hans. Có 3 thành viên Team Spirit là mọc lót rồi. Sẽ là bảo đang lúc vui này, cần một pha lao lên nguy hiểm thôi là Sanji thôi. Ui, Sanji vẫn luôn về được, vâng, hỏi ma chiếu rất nhanh. Chỉ cần thoáng chốc thấy cái cầu choáng của Sunset Lover thôi lập tức ảo ma chiếu lùi về. Sao? Khả năng cao trụ đường trên sẽ thuộc về Team Spirit thôi. Trong thời điểm hiện tại mà Hans vẫn lên cho mình cái thiên phạt kiếm mà liệu làm có ổn hay không, nhưng mà thực sự đem nhau con Galacticos thực sự giao tranh nó rất là khó rồi nên rất khó để cho Hans có cho mình mạng, cho mình những mạng. Đấy, sau đang bị bắt lại, sau bật cổng lên, Kid Bomba xuất hiện rồi, có nuốt vào hay không? Nuốt vào Dinh thanh tẩy, bắt được, thấy không? Kim được bật lên, đóng băng được 3 thành viên. Ở đây tiên đang đội bí bật lên, Kid Bomba Hiko bị sấy rất đau. Tuy nhiên là khi tiên là lỗi bí hết thì YANGON Galacticos cũng hết sạch đam mà thôi. Tranh chỉ là trao đổi chiêu thức với phép bổ trợ. Tuy nhiên thì bên phía Team Spirit không mất hỗ trợ nào và bên phía của YANGON Galacticos mất cho mình một cái tốc biến, một cái thanh tẩy rồi. Con rùa bạn ra mắt và lại là một con rùa free dành cho Team Spirit thôi. Team Spirit đang đánh rất bay ở giải đấu lần này rồi. Không có đội tuyển nào có thể ngăn cản được con Barat trong tay Kid Bomba được nữa. Đây sao Blink lên bảng số rồi, mạng cho Sunset Lover. Vâng, tình huống bất cẩn đến từ Blink thôi thì lập tức danh tràn bị một combo đến từ Irora và với cả Irora lập tức lên bảng số.
Cái trụ thứ hai đã bị thua cho mình đỡ cái máu rồi. Chỉ cần một tơ lính thôi thì trụ thứ hai sẽ lên bản điểm số. Không cần đến tơ lính thứ hai luôn. Ở đây nuốt vào Ying rồi, Ying không có thanh tẩy và Ying có lên bản điểm số không? Thì vâng, lên bản điểm số thôi. Khi mà không thanh tẩy thì thật sự là lực sát thương và test speed dồn vào rất lớn. Đây Blink hơi liều nha, cổng được bật ra rồi. Tuy nhiên thì làm bệnh viện đây thì cổng bật ra cũng hơi vô dụng. Chủ thứ hai thì ăn rất dễ dàng. Không thể nào Han không thể nào lên được. Đã bắt đầu được chênh lệch đã bắt đầu lên tới 7.000 tiền để chia phút thứ 8 mà thôi. Một trận chung kết thật sự là ao trình. Đây thì Han sẽ nguy hiểm, tuy nhiên thì Zamaguri đã hiện trường combo ở đây mega kill cho Celeber. Vâng, chỉ một combo con nhiều ra hiện tại thôi. Lực sát thương là cực kỳ khổng lồ. Ở đây Sanji mất cho mình thanh tẩy, bởi cả đồng không phá rồi, nuốt vào rồi, không tẩy. Vâng, và nhưng lại phải không tiên là bị chúng vào Celeber có mạng sát đao cho Kaize. Một tình huống phản giao tranh, rất tanh đái từ YANGON GALACTICOS, mặc dù họ đang bị Test Speed ép rất kinh. Cái mạng sát đao này thì Kaize sẽ có cho mình một lượng tiền tương đối là khá, nhưng mà Celeber đã có cho mình đúng mạng. Celeber tầm khoảng 320 tiền gì đấy. Là chúng ta sẽ chờ cho con Lord chỉ còn 8 giây nữa để xuất hiện mà thôi. Mặt cao thì YANGON GALACTICOS quyết định sẽ phải Lord thôi, không thể nào làm gì được thế tình cảnh như thế này đâu. Khi mà Cloud chưa có đồ, Cloud mới chỉ có cho mình cái thiên tỷ và lấy ý thôi, chưa đủ sát thương cho Cloud. Vẫn có thể bắn được nhưng mà sợ là vẫn sẽ bị thiếu sát thương đấy. Ở dưới thì sao Go đang lúc nha, chỉ cần có thành viên nào xuống dưới thôi thì lập tức sẽ tuy nhiên thì không sao rồi. Sanchez mất chúng tốc biến để thoát khỏi sự truy bắt của Blink. Vâng, sẽ là con Lord Free dành cho Death Spirit. Làm vào không? Blink đây không dám làm vào đâu, nuốt rồi, đã nuốt được Blink rồi. Là cả Blink lên bản số mạng cho Zamaguri. Cổng được bật lên, các thành viên bắt đầu xuống, chan vào. Tuy nhiên là không đánh được khi mà YANGON GALACTICOS đã lùi về rồi. Rất khó cho YANGON GALACTICOS để có thể chịu được sức ép đến từ bên phía Death Spirit rồi. Lord đã xuất hiện ở trên. Ta cũng xem YANGON GALACTICOS sẽ bị thắng lợi vẫn còn lớp sóng trụ nha. Thì khả năng cao sẽ là an toàn cho team mình. Vâng, và Jing bị nuốt. Jing có thanh tẩy nha, tuy nhiên thì trong vấn đề thôi không gì nguy hiểm cả, bởi vì không có lượng sát thương nào dùng vào cả. Blink bị bắt lại, tuy nhiên Blink vẫn không còn kịp để có thể tẩu thoát được. Ico lao vào, Ico đấm, nhưng mà tuy nhiên Blink đã lùi về rất sâu rồi, đã mất cho mình tốc biến rồi. Bây giờ Blink lao vào. Vâng, trụ chắc chắn sẽ dành cho nhau, trụ đường trên chắc chắn sẽ dành cho Death Spirit thôi. Đấy là sóng trụ đường giữa đã mất và tên lính đang lao vào rất đẹp nha. Liệu có trụ đường giữa thì cho ôi thấy đẹp kìa. Vẫn lên kim ba nguy hiểm nhá. Unique Speed cho Zamaguri rồi. Ở đây sao Go lao vào, tuy nhiên thì Jing đã lùi về. Vẫn còn đồng lôi công phá. Ui đồng lôi công phá rất nhiều, rất được quá. Đồng lôi công phá Hạng còn được sao tên lover rồi. Tiếp tục thì sao? Sao thì sao? Han còn truy đuổi, Han truy đuổi được không? Han truy đuổi được. Bạn đánh vào vị trí của Han. Còn bây giờ là Tranh bắt đầu đánh vào vị trí của Hiko phải tốc biến để chạy đi. Một tình huống mà có lời cho Death Spirit nha, khi mà họ có được 2 trụ siêu cấp được trên đến đường dưới rồi, họ chỉ đổi cho mình 2 mạng thôi, mà tuy nhiên thì Blink cũng lên bản điểm số. Thế lên đây cũng là một tình huống giao tranh có lời dành cho Death Spirit rồi. Bây giờ thì 9.000 tiền cũng là khá căng. Chỉ cần Death Spirit đánh cẩn thận thôi là họ nắm chắc chiến thắng trong tay đấy. Còn gì đã phá đồng lực công phá. Rất quyết đoán Sanji. Vâng, Sanji đồng lực công phá rất đẹp, và sau đó là một nhịp mà có pha đó là rất nhanh tay vị trí của Han để có thể lấy được mạng của vị trí của Sour. Còn bây giờ thì bên phía của IG đã bắt đầu họ bây giờ phải nuôi vào vị trí của Santi rồi. Khi vào pha vừa rồi Santi được cái động lực công phá không thể ngăn cản, khi mà tất cả các thành viên bên phía của team Spirit không có chiêu để ngắt cái động lực công phá đấy nữa, nên là cái động lực công phá rất nhiều sát thương vào vị trí của Starter Lover. Giờ thì sao đây? 20 giây nữa còn Lost xuất hiện kìa. Vâng, ở đây sao bắt lại sao bật cổng lên rồi, tiên là bí bật lên, tuy nhiên thì không có đang vào ai cả. Lại là giao tranh lùi đến từ YANGON GALACTICOS và thôi.
và khả năng cao con lót thứ hai vẫn sẽ thuộc về Ôi, Team Dinh ơi. Spirit nếu như mà ở đây Dinh mất thanh tẩy nhá. Ôi, xong Dinh rồi. Dinh. Mega kill cho ra về Boys. Ôi, sao vô, Đến làm vào bowling sao vô lên bài điểm số rồi. Cái con kia đột bật lên bây giờ chỉ có con kia vào đây. Ôi anh ơi. Bao nhiêu sát thương đến từ ra về Boys. Ôi anh chàng sinh năm 2009 này đánh bay quá. Thật sự là chúng tôi cần phải xem xét lại xem là chúng tôi như thế nào khi mà xem lại Festival lần này. Khi mà Trinh có một cú gọi là chúng tôi hay gọi vui là pha trượt chân. Mắt sông này rất dễ trượt chân mà anh ta trượt chân kéo theo Samji cũng trượt nốt. Vâng, cũng trượt chân nốt. Samji đúng cũng phá vòng quá liều. Không có vơi bị bổ đông nha. Nếu như pha đó có vơi bổ đông là một pha là bảo có cơ sở, nhưng đây không có. Tôi không biết là anh ta có vơi bị bổ đông hay chưa có cái vơi bổ đông. Ta gì còn đang bật lên cái súng bắn ăn cơ. Và thực sự là Giao Boys chỉ cần mẹt chung một phát thôi lên bảng điểm số luôn. Chưa có vơi bị bổ đông mà anh ta tự tin lao như thế. Thì chỉ một phát tự sát thôi. Bây giờ thì con Lock đang di chuyển lên, không có cho mình nó là bất cứ một cái sóng trụ nào cả. Bây giờ sẽ là những nhịp lao vào trụ đường giữa sẽ là đời thứ mà đầu tiên bên phía của Team Spirit lấy được là bắt đầu những nhịp búa. Blink phải lui về, có thể mình thấy các bạn Kim nha, nhưng bên phía của Blink sẽ làm gì đây khi mà bắt đầu tràn vào rồi thì các bạn Kim được sử dụng nhưng nắm bằng được đó là vài người thôi. Vẫn là quăng sấy từ vị trí của đó là vị trí của KC. Sấy vẫn đang quăng sấy được rồi. Lock thì sao? Lock vẫn là khá là trâu. Dầu Royce có một nhịp múa tốt nhưng Lock đã bị clear rồi. Vẫn tủ được lính từ bên phía của YANGON GALACTICOS. Một điều của Lost rất hay nha. Khi mà Team Spirit em giao tranh thì họ không giết được ai cả. Và thế nên là YANGON GALACTICOS vẫn có thể thủ được. Trận đấu vẫn sẽ còn. Ngay trận đấu đầu, ngay game đấu đầu tiên chúng ta có thể nhìn thấy một trận đấu rất căng thẳng từ bên phía của YANGON. Thủ nhà bằng tất cả sức sinh mệnh của mình. Vâng, bây giờ thì Sanji có vẻ chưa rồi, không dám lao lên một cách láo nữa khi mà bị Rodriguez anh ta múa quạt liên tục. Đã có số ma năng của tới vị trí của Sanji, nhưng tôi cần một cái phương mượn mùa đông cơ. Phương mượn mùa đông chính là cái gọi là cái phương mượn mùa đông giống như một cái khiếp bất tử vậy. Anh ta sẽ đồng lực công phá, không thể gọi là đồng lực công phá liên tục và sát thương sẽ là rất nhiều, thậm chí là không thể bị ngăn chặn được. Ui, rất nhạy cảm. Rất nhạy cảm vậy. Team Spirit chắc chắn sẽ chờ Cloud xuất hiện lần nữa mà thôi. Họ không làm gì được khác cả, bởi vì Team YANGON GALACTICOS rất ghê rồi. Họ cứ đi sát vào nhau như thế này thì Team Spirit rất khó để giao tranh. Đặc biệt là vị trí của Blink với những cái thời quang kim hiện tại đang sử dụng để chủ yếu để vừa đép khiến cho những cái tầm hoạt động của bên phía Team Spirit khó hoạt động hơn bao giờ hết. Nên là đây sẽ một cái mà Team Spirit sẽ cần phải giải. Còn cái thời quang kim sẽ cần phải đánh thực sự khéo. Và Team Spirit sẽ buộc phải đánh để có thể dựng cổng, gọi cổng nữa. Gọi cổng sẽ là quan trọng nha. Cái gọi cổng bây giờ sẽ rất quan trọng từ bên phía của Sawo phải gọi cổng để làm sao để có thể kéo con tiếng vào Vinh. Đây có gọi cổng không? Có thể là không, chưa gọi cổng rồi. Sawo có vẻ như bán pick bên phía phải unlock vâng. Rodriguez có lượng tương rất lớn và Chính đã ra rồi. Dính đã ra nhưng có biết vị trí của đó là Sawo không? Đây một điều muốn làm choáng rồi, kéo thêm một nhịp nữa nhưng còn chưa có được bật lên rồi. Sawo đang tàng hình, Sawo muốn bọc vào đằng sau, thời qua kia được bật lên rồi nhưng không có ai ra, không có ai theo, có nhịp cổng bắt đầu sấy. Blink đang phải đập lại rồi nhưng Kiboba thì sao? Kiboba ở đây đồng bật lên sức tiêu sát thương vị trí của Sanji có chạy được không đây? Sanji chạy được rồi, Sanji có một nhịp rồi dịch chuyển về vẫn được múa tới vị trí của Long. Vâng, giật múa tới vị trí của Long đi gót ở đây Han bị sát đao. Ôi, và khó rồi, lính bắt đầu tràn vào. Ui, nhưng mà lính tràn vào nhà rồi. 1-0 cho Team Spirit. Thực sự là Team Spirit họ chia lẻ giao tranh ra luôn ý. Họ cắt các thành viên của Team YANGON GALACTICOS sang một bên luôn. Chính xác. Để cho các thành viên bắt đầu đi lẻ rồi sau đó bắt lẻ từng thành viên một. Quả tactic gọi là Sawo tàng hình với con chip và vòng thẳng ra đằng sau, đi vòng thẳng ra đằng sau luôn chứ không đứng đợi đó.
vòng thẳng đằng sau, sử dụng cái cổng dịch chuyển, gọi tất cả những thành viên đang gặp vấn đề đang đến, và sau đó thì là gần như là hủy diệt. Và chiến thắng đầu tiên trong chung kết này thuộc về đại diện từ khu vực ECA. Chiến thắng có thể nói là thuyết phục và áp đảo đến từ Team Spirit. Họ đánh quá hay. Phải xem lại những pha highlight trận đấu này. Thì đầu tiên bên phía của Team Spirit họ đã làm rất tốt khi mà họ đã liên tục gây áp lực vào. Đây như pha này có vẻ là IG có vẻ gặp khó rồi, khi mà người châu Âu đang thể hiện cái phong độ quá hủy diệt. Mặc dù pha này thì hơi vấp khi mà Sanji có cú được cục phá rất nhiều sát thương vào người của Sunset Lover, và sau đó thì có được 2 mạng. Nhưng tôi nghĩ đó là không đủ khi mà Jin có cả trượt chân và Sanji cũng trượt theo. Quả này Sanji cũng trượt theo luôn chứ không phải là đùa đâu anh ạ. Quả này Sanji cũng trượt theo. Vâng, bắn tăng. Còn đây pha này nhá. Đấy. Pha này gần như là cắt luôn anh ạ. Gần như là đằng trên kia thì Blink không làm được gì. Đằng này thì Sanji phải đảo cánh rắn cả. Han, vị trí của Galacticos có những nhịp múa quạt cực kỳ chất lượng. Múa quạt cứ phải. Con Yara và con Barat hiện tại đang nằm trong tay những người Tây đang rất quỷ nhá. Nên là các đội lên tại em vua sắp tới, các đội nên cẩn thận với những đại diện từ phương Tây, đặc biệt là Team Spirit. Nếu như không muốn, chúng ta sẽ có một chức vô địch đầu tiên trong ở khu vực châu Âu này, và chúng ta sẽ tạm thời rồi trong giây lát trước khi chúng ta đến với game đấu thứ hai trong cuộc đối đầu giữa Team Spirit và YANGON Galacticos. I still cannot get over the fact that we saw the Paquito Hirara, and why are you copying me? You always copy me, why can't I copy you? Okay, you can. The Hirara, Paquito, and everything else. Even the chip came in as a surprise, but it complemented the idea of the lineup so well. It took time. It took time for YANGON to actually hit their spikes, and at this point, if this keeps going, it might be Spirit with a much cleaner record in the knockouts, finishing off this tournament. I mean, honestly, this is a good showcase of the new and old, because what Spirit is showing is the new meta, the current meta. But honestly, what YG showed is reminiscent of metas of the past, right? Where we got the Suyo, the Gort, as well as the Marcel, even the Claude. This is all good in the previous patch. But now they gotta, speed things up, where honestly, like, our illustration moment is just gonna be about how big of a difference the new style of playing against the old style of playing. Well, sometimes the Marcel shows up and it's, whoa, you let us get Marcel. And sometimes it shows up and it says, well, you get Marcel, we get Paquito and Barats and Hirara. And, at this point, it doesn't even matter that you have Marcel. And that's what happened in this game. I would say the draft that YG has a very bad relationship with Team Spirit. It looks like Team Spirit, they got like abusive parents, and then YANGON, they just got the abused kids. Oh my God, that's how mismatch it was. That's one way to put it. Wouldn't be my metaphor off the top of my head. It wasn't the first one that I came up with, but it's the funniest one. Okay, yeah, it is funny. Again, not the first word I used to okay, describe that would be off the top of my head. Description for it, It's the one that grabs people's attention. Okay. I wouldn't mention grabbing off that as well, because that feels like you can get into the same. This is just the story of my life. Everything I say. Damn. Okay, so guys, you have a lot to break down. Game one gave us a lot of answers on the side of Team Spirit. They're the real deal. Zauer, Egoist. Kid Bomba, you mentioned Sunset Lover and Sawo, of course Hiko, trying to make a statement here. LaFell, what was the statement you saw that was made by Team Spirit in game one? Now hold it. You could do it if you want. Yeah. Bawaski. All right, thank you very much. It's nice that you understand Malay now. So we got to look at the draft, because there's a whole lot wrong here. And let me explain as well, first things first, what I mean by having bad relationships with each other. Because we're going to start with one of the more important picks here, which is the Suyo. The Suyo being the jungler is definitely one of those picks where it's going to move the map. It's going to move the tempo, right? Now, one of the problems is Suyo has been adjusted before, where
he had armor as well as magic resist when he is in his immortal form, but they removed the magic resist. Now the problem is we got one of the best mage bursters here, which is the Eudora. It makes it so that if he goes in, he dies. That's why we don't see him really do much. And it's honestly the same with the Claude. The Claude goes up against the Eudora. Also, he goes in, gets stunned, and then the damage is just gonna be too much, and then he's gone. And that's not over yet. We gotta talk about the Marcel. I play the Marcel. Here's the thing. He gets stronger when the Thunderbelt stacks actually gets to stack up. But before that, he don't want to deal with burst. He don't want to deal with anyone that can stop him. Now let's look at how many people can do that. So Eudora could do that. Probably just Tito one. could do that. Barats could do that. So there's three members that can deal with the Marcel. One of the reasons why they don't really mind letting the Marcel go. So right now, it does seem that Team Spirit, they just get all of the answers before some of the problems even existed, right? Because Suyo came out late, and then, well, the Marcel's first, but again, they were able to answer that. So let's see how it translates in game. And in this current meta, it's all about map pressure. Let's look at what happens when there's no map pressure here. We're going to be seeing, this is, by the way, look at this, it's 2:43 in the game. This is fairly early on. And we can see that the gold lane here, Hiko is winning by a lot. And then we're going to go to the EXP lane, and look, three members of Team Spirit is already in the jungle, and it's already like, look at this. This is the second tier turret of YANGON, and they're able to go in. This is 2 minutes, right? This shows how much domination they got with the Barats as well as the Paquito, which, by the way, I feel like Barats is #1 EXP laner, and I would say Paquito is sharing that spot with Freya in terms of the best gold leader right now. And then we'll be looking at what one of the problem is here, where we see that Team Spirit, they overcommit, and yet there's not enough damage, there's not enough instant crowd control, and that's part of the problem that we have if we look at the draft here coming in from YG, where Ying can be a frontline, that's great, but not immediately. He needs time to set it up. Kaize can kind of stun, but only if he hits his skill shot. And then Blink kind of stun, but here's the thing. In the golden hour, some abilities go through, some don't. And we're going to be looking at this clip here, how it has been stunned up, and then Han tries to attack, but the guy's frozen, so no damage is going through. So this draft honestly doesn't really harmonize together all that well. I guess the clips that I also... Yeah, Okay, speaking of harmonizing. We are trying to harmonize right now. I guess the clips that I also picked up are just to further complement the idea that we're trying to put out about the bad relationship. I still don't completely understand the metaphor that he put out, by the way. Yeah, me neither. I think it's deep in his past. Yeah, but I think this will really kind of establish how within the team and within the lineup, it hasn't been really that great. And at the same time, against these opponents, against this lineup, it hasn't been as great. So where's the play button? Oh, there. Okay. So I chose this clip in particular. Was it this one? Or I chose this clip in particular because I think it was just very brief. But this was a quick movement from when they actually went to steal away that purple buff and immediately transition to this turtle, which, by the way, Ying was just trying to hold by himself. So again, we mentioned he is expected to be the front. He's capable of being the front, but that's just pretty much it. He can kinda tank the damage as of this moment because it's not like he was really able to scale up either, because again, both the sides were really matched really well. The guy beside me is doing a really well job as well, trying to mimic what I'm saying, but at the same time, what I'm trying to point out is you see how the combo of the burst is actually put into action here by Team Spirit. It was probably a bit of a worry for us that the Eudora had to deal with a Uranus, that the Eudora had to deal with a Marcel that could probably just be everywhere. Thank you for zooming it on my face so you don't get to see him anymore. But yeah, so at this point, I feel like this moment already meant so much to how Team Spirit have pretty much secured the game, because the moment that they were already able to deal with Ying and no other member from YANGON could actually provide help nor trade whenever Ying actually went down, I think that was pretty much it. It was one moment where they tried to trade. I feel like they kind of hit their power spikes, but I think it's a keyword. It's always kinda. It's never really enough for YANGON to actually go in for a fight against Team Spirit. And that was a one moment where you saw Blink or Sanji, as much as he already had items on a Claude, try to go in, but just look at what happened afterwards. You just kind of see how sad this engage looked like. There was a full stack Blazing Duet, but he just gets cancelled out by Hiko and Tsar Egoist. So there's not much you can do with this lineup.
there's a clear lack of synergy from YANGON Galacticos. Not to say that the draft was bad, it's just that in the team itself, the chemistry isn't there, and there's so many answers that unfortunately was able to be drafted by Team Spirit. So it's just a very big mismatch. That was a great breakdown. I also, you know, when you look at something go wrong that way, but Team Spirit has a few moments, I think you see the quality of both of these teams shine a lot. And when you see the caliber that we're looking at, these teams deserve to be here. They've played and played again. They've been knocked out. They've won. They've had bounce back wins and victories. And I think you look at what is valued, and there's maybe 4 picks that seem to be kind of driving a lot of this, and it is the Barats. It also is making sure the Atlas isn't available, so someone's using a ban on that half the time, because you don't want both. And then of course you're going into the Paquito, and that is becoming a bit of an issue, and the Harara, which is the primary priority jungler before you start getting weird. And I'm not saying it's too weird, but you know, you bring out the Suyos, the YSSs, the things that aren't really meta. So my question is, do you leave more open, knowing that, hey, let's just hit each other with everything? Like, you're gonna get that, I'm gonna get this and this, because it felt like they lost that trade. If they're on blue side, do they leave more open? Do they not ban the Valentina? Or do they try to just focus the bans on the roam and see how deep we can go? Because I think they won that roam battle with Blink. I think he can go as deep as possible. Because I think even YANGON don't want to use the Valentina anymore. Like, based on their game yesterday, so they just probably took it out. Well, it does kind of tell you something about how they want to draft. But being in blue side and still not having a better draft is a really weird thing to look at. So I do think there are a bunch of things that have to be dealt with if you look at YANGON. Chúng ta cùng đến chuẩn bị đến với game đấu thứ hai thôi, trận đấu chung kết tổng giữa team YANGON Galacticos cùng với cả team Spirit. Sau trận đấu đầu tiên cũng gọi là tương đối nhanh thì team Spirit đã có cho mình chiến thắng đầu tiên. Và liệu rằng là chúng ta sẽ xem là team Spirit sẽ nhân đôi cách biệt, hay chúng ta sẽ có ít nhất 5 ván cho cặp thư hùng gọi là lần đầu tiên chúng ta chứng kiến ở một giải đấu quốc tế này đây. Tôi khá mong chờ đây, bởi vì IG hai đội này ở phần nhận định giải đấu, ở phần nhận định trước giải, tôi nghĩ nó là một dạng là ngựa ô thôi, tức là không phải là một đội gọi là tranh ứng cử viên lắm, nhưng họ đã vào đây, họ đã vào trận chung kết này thì họ chứng minh rằng chúng tôi là những ứng cử viên tranh chức vô địch, chúng tôi sẽ dập kỳ của tất cả của những thằng còn lại. Và bây giờ thì xem trận đấu cuối cùng ai sẽ là những đội nào đây. Vâng, đây là banner cổ động viên của các đội tuyển Go YANGON Galacticos. Rất đơn giản thôi. Lên nào anh em IG ơi, cố lên, mình phải giành chiến thắng. Đấu hòa đi để cho trận đấu này thêm căng thẳng. Thực sự team Spirit họ đang quá mạnh luôn rồi. Mặc dù YANGON Galacticos có màn rất tốt nha. Thực sự họ hình như họ toàn thắng thôi chứ họ chưa thua trận nào cả. Team Spirit thì họ bị thua mất một trận với cả team Famous thì phải 0-2, trận đấy như 0-2. Xong bắt đầu họ lại thắng ngược lại team Famous 3-0 ở vòng knock-out rồi. Còn đây chúng ta sẽ cùng đến với map. Giờ này map sẽ là map gì đây? Mở rộng sông lần 2. Hai map mở rộng sông liên tiếp. Vâng. Liệu rằng sẽ có một pha té nước đến từ YANGON Galacticos một game nữa hay không? Vâng. Chưa có. Đã cầm Barat rồi. Như vậy là Marcel có thể được thả nha. Marcel có thể được thả, hoặc là những con bay nào đó được thả. Cũng khá là đau đầu đây. Vẫn còn rất nhiều tướng có thể được pick. Pandora rồi. Đương nhiên rồi, một trận tướng khá mạnh. Họ pick vào cho 2 chứ không. Marcel can kind of work, I guess, but I don't know, man. Hirara's been like one of the faces of MSC. I'm thinking between Hirara or Jusen. Hirara hoàn toàn có thể được pick nha, bởi vì cái YANGON Galacticos khi vào trong trận đầu tiên thì các bạn có thể nhìn thấy là IG đã làm rất tốt với những, đặc biệt là vị trí của Rodriguez với những nhịp gọi là múa quạt của anh ta múa quạt thì phải gọi là liên tục thôi. Cứ nhịp nào múa quạt thì anh ấy ra nhịp chiều và gần như nó là liên tục. Và đúng là như vậy, Hirara đã được pick rồi.
Còn Marcel kìa, pick không. Marcel đang được sợ tỏ ra nha. Marcel. Nếu như pick Marcel thì chắc phải đi kèm với Valentina, không là YANGON Galacticos và pick vào ngay. Quyết định lựa chọn vào Esperanza và Benedict rồi. Anh tự tình cờ tương đối cứng để hiện tại sao YANGON Galacticos họ sẽ pick vào hai vị tướng đâu đây. Lại là Cloud rồi. Còn một vị tướng nữa, liệu rằng là Marcel hay là con bài Valentina đây. Quyết định vào Glue, họ không chơi Marcel nữa. Quyết định vào Glue để đi đảo được. Marcel không, hoàn toàn vẫn có thể pick được Marcel, nhưng mà có thể team Spirit sẽ khóa, sẽ cấm con này ở phase 2, bởi vì cái Lu này hoàn toàn có thể đi được kinh nghiệm. Hoàn toàn có thể thôi nhá. Bởi vì ở đây là một trong cái mà tôi đang suy nghĩ. Đấy. Bây giờ thì xem nào. Về phía của team Spirit sẽ cấm con bài gì đây? Liệu có Marcel hay không? Marcel phải, có lẽ Marcel sẽ cần phải được cấm. Nhưng không muốn mọi thứ trở nên khó khăn và nguy hiểm hơn. Ban vào đây rồi, một vị tướng khắc chế hoàn toàn Esperanza. Họ đánh rất cẩn thận. Tôi chọn ban phía YANGON Galacticos sẽ vào ban Việt Nam. Có rất nhiều vị tướng FP chọn, có thể là từ CC cũng được. CC cũng tương đối ổn. CC có thể, nhưng mà vấn đề hiện tại là vẫn còn con Marcel và Melissa đã bị cấm đi rồi. Khả năng nếu như mà team Spirit không cấm con Marcel thì khó chơi lắm, bởi vì là không thể đẩy con Beric hay là con SP đi rừng được. Đấy, bởi vì pick con Harley đi rừng rồi, nên là việc pick thêm con Marcel nó đang bị kiểu cảm giác là không được ổn lắm. Nên là bây giờ cũng là một vấn đề đây. Quyết định để từ Costream thôi. Sẽ bàn với nào? Ở cái vị trí đứng giữa cả FP. Không có thể. That is one thing Ruby. I've observed for them recently, especially as they're forced to play a much slower game, and you don't really know what the matchup is going to look like. Từ Costa chắc là ngăn chặn tối đa khả năng khắc chế SB để cử kim 3. Bên phía YANGON Galacticos họ quyết định bằng vào Lucid. Ép đầu game rất mạnh. Giờ sao? Lựa chọn thứ tư đến từ bên phía team Spirit. Vẫn còn nha mọi người. Vẫn còn, chứ không phải là hết rồi, nhưng mà hiện tại họ đang làm gì đây? Họ đang Luffy bây giờ vẫn còn đấy, vẫn còn rất nhiều bài có thể vận hành chứ không phải là hết đâu. Valentina đã được pick rồi, có thể là lấy chiêu cuối của Glue, chứ tôi đang không biết rằng là liệu họ lấy gì, bởi vì là họ có lẽ là Team Spirit đang thòng lại việc là họ lấy Marcel hay chăng, thòng lại việc của Eagle lấy Marcel hay chăng. Tôi đang nghĩ là như vậy. Xem ai lựa chọn cuối cùng để hoàn thành lap của mình. Quyết định có Clint rồi. Còn phía bên YANGON Galacticos có Selena cùng với cái Alot à. Selena với Alot à? Selena có quá mạo hiểm hay không? Bởi vì tôi thấy thì sát thương phép của Eagle sẽ rất là hạn chế. Bên kia thì đang là một cái lượng sát thương phép rất là dồi dào nhá.
Sân không phép bên kia là rất dồi dào nhá. Tôi phải nói trước với anh em là như vậy, và có vẻ như là tôi cảm giác là bên team Spirit đang ban pick, team Falcons đang ban pick kiểu tôi đang chưa hiểu lắm. Tôi cảm thấy mọi thứ đang tôi đang cảm thấy mọi thứ đang hơi khó hiểu một chút khi mà vẫn có nhiều bài mà. Không, vẫn còn nhiều bài mà. Thôi, đó là quyết định của họ rồi. Chúng ta sẽ muốn đến bắt đầu trận đấu ngay thôi. Xem. Như vậy là quyết định là ăn một điểm trước để từ hang rồi. Bên phía Lay vẫn ăn con thằn lằn của anh. Utilized properly. Can they utilize it though? That's the question. The Esmeralda almost holds a complete monopoly up top when it comes to tempo. Nhiệt độ viên sẽ không có mấy pha giao tranh đâu. Giờ thì một tình huống mà vị trí của đó là Tower như đã bị không chế một nhịp rồi, và Tower đã phải nằm lại. Thực sự thì một tình huống di chuyển tôi chưa biết là lý do tại sao cả, nhưng mà có lẽ là pha di chuyển hơi lỗi từ phía của Tower nên là anh ta mới phải nằm xuống trận đấu lần này. Hàn đã có cho mình một hỗ trợ, và đặc biệt là Serena đã có thế để đánh rồi. Serena đã có thế để đánh rồi mọi người ơi. Đây mang vào phần Ying mà Ying cũng sống sót khi mà Esmeralda không vào được. Rất tiếc cho Death Spirit khi không có mạng của Ying. Vâng, công chúa thì sẽ sớm xuất hiện mà thôi. Rồi đầu tiên trận đấu này thì sao những thành viên đã xuất hiện giữa rồi, và quyết định là khởi động rùa trước đến từ Death Spirit rất nhanh khi mà bên phía của Pirara quyết định bỏ một tím để ra, nhưng mà tuy nhiên không kịp rồi. Con rùa đầu tiên cho Death Spirit rất nhanh khi mà tẩu cực nhanh con rùa từ bên phía của đó là Team Spirit khi mà Hàn cố gắng ra thì không được, và lợi thế đầu tiên, lợi thế đã được rút ngắn lại khi mà một bạn nằm xuống của Tower không có quá nhiều thứ để có thể nói. Giờ thì sẽ là như nào đây? Muốn tiếp tục tầm chưa tới chỉ của đó là cái tè đường trên đang một canh đường trên tới bên phía đó là Hiara rồi, bắt đầu một tình huống đụng vào nhưng Kiwa vẫn kịp chạy đi, Kiwa vẫn kịp chạy được. Bây giờ thì sẽ là như thế nào? Tower ở đây thì dính một nhịp nếu một nhịp cặp ấy vực thẳm nhưng cao thêm một nhịp vào, cao thêm một nhịp tới vị trí của Tower, tiêu một nhịp nội tại rồi. Cả sẽ có một nhịp ăn cắp chiều cuối vị trí của đó Sunset Lover. Anh Lai ăn cắp chiều cuối làm gì nhỉ? Tôi là chưa biết cái mục đích để anh ăn cắp chiều cuối để làm gì nữa. Có lẽ là ăn cắp chiêu cuối để mà ấy chăng, để mà gọi là đổi dạng liên tục hay chăng? Tôi đang đoán là như vậy. Tôi đoán là như vậy mọi người ạ. Bây giờ thì vị trí của Blink dính cho mình nhớ nhịp vòng nhịp mắt tử thần đã bị dính nhưng không sao cả, vẫn còn máu để có thể chơi. Bây giờ thì bên phía team Spirit sẽ làm gì đây? Bây giờ thì team Spirit sẽ triển khai thế trận nào khi mà con rùa thứ hai của cháu cũng chuẩn bị ra, và Hàn farm xong combo tím này rồi, combo tím sẽ ra kịp. Trong đó GALACTICOS thì chưa có chiêu cuối, trong đó chưa có bùa tím, đường trên này thì đang là một tình huống solo kill, đang tình huống solo tới vị trí của đó Tranh. Nhưng mà Tranh thì vẫn còn chiêu tàng hình, tôi nghe thấy tiếng tàng hình đâu đó, và nghe thấy một tiếng nào đó đã bật tặng ở đoạn thân lên, nhưng có lẽ là chưa có gì rồi. Tính bẫy cặp ấy phức tạp tới vị trí của đó là Blink khi mà cái bây giờ
Khi mà vị trí của Sunset Lover có ăn cắp chiêu cuối, bây giờ thì sao? Jing mất cho mình đó là cái muốn khiêu khích rồi, nhưng mà trừng phạt tốt tới vị trí của đó là Hàn. Trong đó khi bóng ba bọc quay trở lại tại cột phá là chưa rồi, có bát được đổ ra, Sao đang bị tìm thấy, Sao liên tục bị xoáy, Sao qua yêu được phá được sử dụng lên vị trí của Sanji, lấy nước mạng với mạng của Jing có mạng rồi, bắt đầu liên tục vào đánh vị trí của Hiko bị tìm thấy, Jing có mạng của Hiko, double kill cho Alot bên phía của YANGON Galacticos bắt đầu vượt lên với thế trận. Tàn cũng vẫn được sử dụng trên vị trí của đó là Kim Bông Ba, nhưng Hàn tầm này thì vẫn thoải mái để chơi. Hàn cũng sẽ thoải mái để có thể chạy rồi, còn Sunset Lover thì yếu. Có rồi đồng ơi. Kiểu thực sự bây giờ tôi đang thấy nó khó hơn bao giờ hết rồi khi mà sẽ phải play lần này. Mũi tên vực thẳm trúng vào trong Hiko. Một cú mũi tên vực thẳm quá nhạy cảm. Và khi nó nhạy cảm đến thế thì không có cách nào để cứu được anh em ạ. Tranh ở đây lại run trúng một kíp bomba thì phải kíp bomba có nguy hiểm rồi, kíp bomba đến phải đúng số không. Chúng tôi chả phá lao vào, nhưng tuy nhiên là không chiêu hai. Tuy nhiên thì Han lao đến kíp bomba tạo ra ảo rất dày, kíp bomba cũng có thể lùi về thành công. Lượng giáp ảo là rất nhiều nha. Lượng giáp ảo gần như là một lượng giáp ảo rất lớn. Bây giờ thì sẽ một tình huống mà bắt đầu nhịp đánh rồi. Bắt đầu nhịp đánh của trong trận đấu lần này thì bây giờ thì sao? Bên phía Eagle sẽ muốn tăng tốc thế nào đây khi mà đã có trụ đứng dưới rồi, nhưng mà đang liên tục bị làm phiền. Sanji sẽ bắn, Sanji có khả bắn, bây giờ có Sanji bắt đầu sát thương được rồi nhá, nhưng một tình huống mà giật ảnh ba chiều rồi lui về vị trí của Jing ở đây. Jing muốn dọn lính và dọn lính được rồi khi mà anh ta có khống chế vào những con quái và những con xe lính để có thể lấy được máu. Ở đây một tình huống mà mũi tên vực thẳm trượt, nhưng có sao khống chế, chỉ có vị trí của Blink khống chế nhưng quyết định lui về rồi. Ở chỗ đây Kim Bông Ba dính cặp với vực thẳm. Bây giờ Kim Bông Ba phải lui về, con số thứ 3 của trận đấu đã xuất hiện rồi. Bây giờ thì sao? Ba phải trở mắt và ở đây Sao canh rồi, lao vào không. Quyết định ở đây giao tranh rất hỗn loạn được xảy ra. Chiêu cuối của Merrick được bật lên và giao quyết có mạng của Jing rồi. Ở đây Sao bị nhảy lên, Blink có mạng Sao. Blink chạy được, chỉ là một đổi một mà thôi. Blink chạy được rồi, nhưng con rùa thì sao? Con rùa vẫn đang nằm trong tập tranh chấp khi mà vị trí của đó là Klopp động lực công phá bắt tặng vị trí của Hàn, ngồi lên đầu từ vị trí của đó là Blink có mạng. Blink hỗ trợ cho vị trí của Klopp có mạng. Kia một cú gọi là một cú chém, một cú xoáy tới vị trí của Kim Bông Ba để đổi mạng lại, nhưng bên phía Eagle có con rùa mất một mạng xạ thủ thì cũng hơi nguy hiểm rồi. Có phải đẩy lẻ cánh trên có thể lấy được để có thể gọi là gỡ gác lại thế trận. Tuy nhiên thì nhìn thì có vẻ ra Galacticos có lợi thế, tuy nhiên thì lượng tiền chênh lệch cũng không quá là nhiều đâu nha. Death Spirit đánh vẫn tương đối ổn trận đấu này rồi. Sao? Sao đây? Nhưng mà đây Kim Bông Ba với Sao đang ở đây nha. Lao vào Jing rồi, Jing lao vào rồi, tuy nhiên chúng tôi đã phá vào Kim Bông Ba gặp nguy hiểm. Kim Bông Ba bị nhảy lên đầu và Kim Bông Ba lên bằng điểm số mạng cho Hans. Tình huống chơi của vẻ là hơi cao đến từ Kim Bông Ba rồi, và thế là đã bị cho Blink cùng với cả Jing bắt vào. Chơi xử lý hơi cao, hơi lỗi từ Kim Bông Ba nhá. Ở đây Sao ra bị cặp bẫy vực thẳm dính vào rồi, phải chạy mà thôi. Đây lại run trúng, khó chịu đến từ Kaiser. Thì Sao rất cứng, vẫn có thể trốn thoát được. Có lẽ vì Kaiser tự tin với con bài này nên là anh ta mới cầm cho mình, mới cầm con Selena, và anh ta đã chứng minh rằng việc cầm con Selena này là đúng. Hiện tại Selena đang gây rất nhiều áp lực. Bây giờ thì Hàn xách bụi với những nhịp múa quạt của mình, đang phải cố gắng thủ rồi tiếp tục trúng. Quá khó chịu, bắt đầu nhịp ra vào của đó là Jing. Kaiser vẫn đang có những cú phóng run rất ảo ma Canada và đang tạo ra rất nhiều áp lực. Bây giờ thì Sanji liệu có nguy hiểm hay không đây, nhưng mà ở đây một tình huống
cái bác tử thần được sử dụng. Vị trí của Hàn lướt lui về lướt được rồi. Tài nguyên có phá được sử dụng lên, chúng ta chặt phá phát hiện ra vị trí của Sunset Lover trong bụi. Chết tuê rồi anh em ơi, bây giờ sao Hàn bắt đầu múa một tình huống mà muốn kéo Kim Bomba về không kéo được thì phát hiện ra Sunset Lover ở trong bụi và Sunset Lover trở thành cái con top thí và đèn rất đen cho Sunset Lover và rất bay cho cái phía của Jing. Nếu như pha đó mà chúng tôi chặt phá trượt thì có lẽ mọi thứ sẽ là bình thường, nhưng bây giờ thì có rồi. Jing bắt đầu chúng tôi chặt phá, bắt đầu dọc vào vị trí của Kim Bomba bị làm choáng và tách được bật lên. Các bạn thảm ăn sát tường, gây sát tường vào và Kim Bomba sẽ phải lui về. Còn Lock đã được nhả sát tường tới vị trí của Sanji rồi. Sanji nghệ thuật trộm cắp để có thể bắt đầu khởi động con Lock lại sát tường. Con Lock bây giờ là có tới vị trí của Sanji và vị trí của Hàn quyết định đẩy ở cạnh dưới. Bây giờ thì sao, vòng ma thuật tử tận được sử dụng vào vị trí của có Kaize nhưng chắc chắn sẽ không thể dồn được nhiều sát tường. Đã có chơi chặt phá được ăn cắp tới vị trí của Sunset Lover. Cái chơi chặt phá bây giờ tôi nghĩ thì chỉ vẫn siết được mở ra tranh thôi. Vâng, còn Lock đang được triển khai ăn với tốc độ rất nhanh. Hiera bắt đầu tới đây rồi, mở rộng sông có để giúp cho vị trí của Hiera di chuyển nhanh hơn. Bắt đầu là phải ép giao tranh nhưng còn Lock đã về, con Lock đã bất kỳ nhân, con Lock đã về hồi máu rồi, đã về trở về nửa cây nhưng Sanji vẫn có khả năng bắn. Sanji sẽ bắn con Lock này thôi, cuống lao vào trừng phạt tốt vị trí của Hàn. Còn bắn chắc chắn sẽ không được ra, chưa và kết động tốc biến chưa. Sao kiếm được vị trí của đó là Jing rồi, nhưng Jing ngay lập tức lượn trở lại. Sao phải đập xuống vị trí của Sunset Lover thì sao? Sunset Lover bị truy đuổi theo, Blink đằng kia Hạng được vị trí của dòng Rigon rồi. Sunset Lover không thể lui về được và killing spree for Hàn. Bây giờ thì sao rồi, sao anh em ơi, hơi khó rồi. Một cặp mũi tên vượt tầm đang liên tục cực kỳ khó chịu từ vị trí của đó là cái xe khi mà liên tục có những mình được lao vào. Chúng tôi chặt phá sử dụng tới Kim Bomba đang rất yếu, Kim Bomba đã phải đập lại bằng tới vị trí của Sanji rồi. Double rồi. Bây giờ thì Team Spirit đang nằm trên thế gọi là khó hơn bao giờ hết khi mà Kling của họ đã không được quyền chơi game. Khi mình từng mũi dao hủy diệt từng cái mũi tên vực thẳm đang đẩy Team Spirit về vực thẳm hơn bao giờ hết trận đấu lần này. Vâng, vực thẳm đang chờ đón Team Spirit trong trận đấu lần này khi mà Clock đã xuất hiện rồi. Vẫn còn đó là bên phía của YANGON GALACTICOS vẫn còn đồ để chơi, vẫn còn thứ để có thể đánh. Clock công trụ cái trên bản đồ, Clock công trụ rất là đơn giản mà thôi. Vị trí của Sanji tiếp tục farm là rất nhiều. Ở trong đó thì trụ đứng giữa đang được câu, nhưng cái trụ đứng trên này mất sóng trụ qua vào thì được rất quan trọng và bắt đầu đánh Lock, bắt đầu đánh trụ, lấy được một trụ rồi. Bây giờ thì bắt đầu nhịp múa tới vị trí của đó là Hàn vẫn đang múa rất nhiều, Hàn vẫn đang múa rất dẻo nha. Nhưng nhịp lao vào bắn trụ tới vị trí của Sanji rồi. Từ đó súng độ đang đã được lên tới vị trí của đó là Club trong tay của Sanji. Vâng, Hàn vẫn đang có những cái búa. Sunset Lover lấy được chiêu cuối nhưng đây một tình huống mà Hàn phi vào và lướt xa chứ trốn không người, lấy được một trụ tới vị trí của đó là cái Sanji và đó là hai đường siêu cấp rồi, sắp ở cái thế thân bay rồi mọi người ơi. Giờ thì sao? Sao cho Team Spirit đây khi mà YANGON họ ép rất kinh, một điều mà ONIC không thể nào làm được. Lẽ ra thì ONIC hôm nay đánh, sao ONIC hôm nay không đánh như cách họ hủy diệt Team Falcons đi, họ lại để họ không qua không đánh như thế. Hôm nay phải băng pick như bên phía YANGON GALACTICOS này chứ, họ băng pick như thế này cơ mà, băng pick rất chuẩn chỉ. Và bây giờ Team Spirit họ có được chơi đâu. Chênh lệch 6.800 tiền rồi. Sự là giờ chỉ có gọi là một ai đấy bên YANGON GALACTICOS trượt chân thôi thì may ra là bên phía của Team Spirit mới có cơ hội lật kèo, và tôi nghĩ là vị trí của Sanji phải là người trượt chân, chứ mấy vai trò khác tôi nghĩ là không ổn. Kể cả Han trượt chân thì có thể là Han trượt chân, cũng có thể là Han trượt chân, nên là sẽ phải có những người trượt chân thì may ra là Team Spirit mới có thể có cơ hội được lật ngược được, chứ bây giờ như thế này rất khó mọi người ạ. Run lại chúng rồi anh Đồng ơi, nhưng cô Run bây giờ cực kỳ áp lực. Đúng như tên của nó, với tên vực thẳm rồi, thật sự là quá khó chịu. Đây lọt cho mình 15.000 máu rồi nha. Liệu có cướp được không? Cướp được không đây? Kỳ nhận rồi. Lọt kỳ nhận rồi.
Lọc mất kiên nhẫn rồi, còn bây giờ thì sao? Một tình huống mà Valentina đang có một góc sai, có mũi tên vực thẳm phòng trúng và đã bị phát hiện. Vâng, và Valentina đã bị tìm thấy bởi cái mũi tên vực thẳm của mình. Trong khi đó thì sao? Bắt đầu bắn lock tới vị trí của Sanji bắn là khá đau. Mũi tên vực thẳm thêm một nhịp nữa, bắt đầu nhịp xoáy. Sanji bắt đầu liên tục bắn vẫn là khá nhanh nha. Vâng, trong đó thì đã có cái tơi phân long tới vị trí của Hiko. Lần này lên tơi phân long tôi đã thấy không ổn, còn vị trí Sanji bắn rất đau vị trí của Kibomba. May mắn là cái run không trúng, nhưng cái run mà trúng thì nguy hiểm. Cái mũi thẳm ăn tới vị trí của Kibomba rồi thêm một cú mũi tên vực thẳm nữa. Chịu kinh khủng, đã thêm cái cặp bẫy vực thẳm. Bao nhiêu cặp bẫy vực thẳm cho vừa đây anh em ơi. Ui không biết hỏng gì kinh rồi, phải lùi về thôi. Nhưng lính đường dưới đang cao, lính đường dưới đang khá nhiều. Một tuần lính đang khá to thì vị trí của bên phía của team Spirit khi mà họ đang tụ một tuần lính rất cao và thành phải có người xuống dưới. Và từ đó sẽ có một pha giao tranh 4-5 khi Sanji bắt đầu lướt vào rồi, Sanji bắt đầu bắn rất đau với chiếc Sunset Lover. Vâng, thực sự nó vẫn là bắn rất đau với chiếc Sunset Lover nha. Còn Nico thì bắt đầu bắn vào con lock này rồi, nhịp xoáy quạt và bắt đầu ở đây thì con lock đã mất kiên nhẫn rồi. Nico bây giờ thì phía sau vị trí của nó Blink bị phát điện rồi, với tên tẩm đang phát điện tới, lính đang hơi cao, thế phải có người về, cần phải có người về, không thì là mất nhà đây thì sẽ còn Galacticos ơi, nhanh đi, có vị trí bắt đầu Hira về rồi. Khả năng cao con lon này sẽ mất. Nhưng đấy, vấn đề là họ để cho con lon này quá cao, bây giờ họ đang tập trung thời cơ, bắt đầu dán vào tới vị trí của team gì anh con Galacticos, còn bắt đầu ra tiếp tục lính cùi luôn và đâu đi còn con lon rồi, trên đồng có phá được sử dụng tới vị trí của nó là vị trí của Sanji và Mega Kill rồi, vị trí của Han rồi. Cái xe có bạn của nó sẽ Lover double kill cho cái xe và đó là hủy diệt dành cho team Galacticos và đó là một đều. Một tình huống quét sạch đến từ tem nhau Galacticos và một đều dành cho đại diện bên phía Myanmar rồi. Chúng ta sẽ có 5 ván mọi người ạ. Một trận chung kết này là chung kết không thể nào mà nắc thông được từ 1 đến 4 được, mà phải là một tình huống mà phải như thế này. Đúng rồi, rất căng từ hai đại diện. Vâng. Với cả thấy lý do tại sao họ có thể đả bại được các đại diện bên phía của Indonesia với cả Philippines rồi. Thực sự một màn trình diễn quá cháy từ trong Galacticos. Ở game đầu họ để cho Team Spirit đè và đến game này họ đè lại Team Spirit luôn. Rất thuyết phục. Anh em ONIC có vẻ là khá bùng nổ, mặc dù là bị loại rồi nhưng mà vẫn rất bùng nổ. Để chúng ta xem lại những pha giao tranh khi mà các thành viên của team YANGON Galacticos họ đã làm rất tốt ở giai đoạn đầu tiên, vì cú run của cái xe rất khó chịu. Và khi mà cái xe được quyền áp lực thì mọi thứ gần như là rất nguy hiểm. Và này thì mặc dù lấy được một mạng đấy nhưng mà cái xe vẫn kịp tẩu thoát. Và Blink thì hạ cũng được vị trí của Beric. Sau đó thì đây một tình huống mà Blink quấy vào đằng sau, đằng trước này thì Jaguar phải nằm xuống, có Sunset Lover. Pha này thì anh ở lại cắn một nhịp, chỉ cần một nhịp đó thôi lao vào. Và pha này là một pha quyết đoán từ bên phía của Eagle khi giao tranh 4v5, không có vị trí của đó là Han và họ giao tranh thành công với sát thương cực kỳ lớn của đó là Hans và vị trí của Sanji, thêm cả vị trí của Kaize nữa. Và sau đó thì gọi là không còn gì nữa cả. Vâng, triple kill từ cả Kaize. Và đó là một đều chung kết của MSC EWC 2026. Chúng ta sẽ vẫn còn nha mọi người, vẫn còn nha anh em, vẫn còn nha mọi người ơi. 7 game hay không đây, thật sự rất căng rồi. Mấy cha team Spirit đấy cẩn thận vào su của tôi. Kéo tất cả mọi người vào xem Watch Party cũng được, và xem Watch Party cũng được chứ. Xem chung kết tại Watch Party mà dù không phải là của ONIC nhưng mà thoải mái. Đấy, anh em cứ vâng, nói chung là chị chào luôn. nói chung là các anh em, các anh ONIC fan cổ vũ cũng rất là kinh khủng, bởi vì là trận này một trận hay khi mà không phải là một đội tuyển
có tiếng tăm. Đấy, một đội tuyển có ở những khu vực lớn như là em ở khu vực ở Philippines, Indo hay là Malai, họ vào được chung kết mà là hai đội tuyển từ hai khu vực ta hay gọi đó là ngựa ô, đó là khu vực ECA châu Âu, khu vực châu Âu và khu vực Bắc châu Âu ngang ngố, và khu vực Myanmar, hai khu vực mà chưa chắc đã có thể vào được sâu như này nhưng mà họ đã vào sâu được. Hiệu rằng sẽ có như nào đây? Rồi thì chúng ta sẽ anh TK kìa, đúng không? Trông rất giống anh TK. Tôi vừa đá theo anh TK anh em ơi. Trông rất giống anh TK, anh Dương kiểu gam trái tim với Eagle anh em ạ. Ôi, trông giống anh TK lắm. Cái giao diện đó gần như không thể nào khác anh TK được. Anh em tí nữa tôi lại stream nhá. Ôi, trông giống anh TK lắm anh em ạ. Thật. Nhìn nó cứ nào, thật sự luôn, tôi chỉ tưởng tượng ra đó là anh TK thôi. Vâng, đây là chúng ta cùng xem lại những cái phần đây là những cái gì mà những thứ chúng ta xảy ra trong ván thi đấu thứ hai lần này. Trận đấu thứ hai thì YANGON đã làm ngược lại. IG có vẻ là không vui rồi. IG có vẻ không vui trận đấu vừa rồi. Họ đè cho Team Spirit nát thở luôn. Mặc dù giai đoạn đầu với cả giữa game thì cả hai bên đều rất cân. Tuy nhiên bắt đầu đến sau giai đoạn giữa game rồi, bắt đầu YANGON có đồ rồi thì họ bắt đầu họ đánh rất ác liệt vào Team Spirit. Họ không thể nào cản phá, họ kiểu Team Spirit không thể nào cản phá lại được luôn ý. Sự con Senna với cái mũi tên một thảm quá khó chịu đi, dùng chúng liên tục và cào cấu rất đau. Đây có phải run chúng mà là run ngắn định vị anh ạ. Cứ phóng vào đội cứ lúc nào mà thấy, tức là mặc dù là có tỷ lệ trượt nhá, nhưng mà có những lúc kiểu gần như là nó ngắn định vị vào rồi, tức là cứ phóng là trúng. Còn có những lúc mà dù trượt thì trượt thật. Nhưng vấn đề là những cú run nó rất áp lực, khiến cho không một ai có thể, không có một người nào có thể dám ra anh em ạ. Vâng, từ tôi xin phép phải xem lại stream bởi vì tôi thấy bóng hình anh TK đâu đây anh em ạ, thật sự. Bóng anh TK ở đâu đây? Thật sự nhìn quen lắm. Vâng, tôi xin phép đá lại live một chút. Đúng anh em ạ. Ui, đúng thật, đúng có anh TK thật anh em ạ. Đây. Đúng là có TK thật anh em ạ. Đúng là có TK thật. Tôi thấy có giống anh TK thật. Anh TK với quả đeo kính râm xong thêm quả cái logo gam các thứ. Thật sự không có gì anh TK luôn. Đấy, gam lớp Eagle đây phải chụp lại cho anh em xem mới được. Vâng, phải chụp lại cho anh em mới được. Vâng, đây rồi, tài về rồi anh Hưng ơi. Tài về rồi anh Đông ơi. Đây gửi cho anh em xem trong này. It's easier for your team to really contest the Lord, because as we see here, what we're going to be seeing is really just the positions of all the members of Team Spirit. They're spread out. They want to make sure that they don't get caught, especially by Ying using the Arlet here. Thực sự đó là TK anh em ạ. Đây, từ không biết có gửi được ảnh không? Không gửi được ảnh của anh em ơi. Trên web party không gửi ảnh. Không, trong chat này là không gửi được ảnh anh em ạ. Thực sự là hoặc là gửi gif anh em ạ, hoặc là gửi gif. Nó gửi cái là gif ấy. Đấy, con vớt được sang gif nếu được thôi, bởi vì là tôi cũng biết cái cơ chế đó. Using the minions to dash with the vengeance and then catching Sunset Lover. We even see the mark is there so that Ying has another vengeance going in. And this is why in the draft now, who's the EXP? Tình hình sao rồi? Đầu tiên là về một đều rồi. Thứ hai là
em vô tình em đá được thấy anh TK. Em đá được anh TK trong stream của MLBB. TK á? Đâu, anh TK của Gam ấy. À. Trong cái stream của mình á? Vâng, trong stream của mình. Stream này anh nhìn lại đi. Anh xem cái ảnh em gửi đi. Let me check real quick. Đấy, xong anh xem lại cái đoạn lúc nãy đi. Gam. Anh giơ cái anh TK giơ cái kiểu là Gam trái tim với IG. Ôi. What? Trái tim DFIG á? IG. À, IG. Rằng con rằng con Galacticos. Ok. Ui, anh sang tận đây để anh xem anh em ạ. Ui, quý anh lắm đấy. Ui anh sau này mà có Iskata bên MLBB thì nó lại là úi rồi ôi luôn. Iskata. Đang real time luôn, đang real time luôn. Đấy. Nó lại gọi là bùng nổ truyền thông. Ô vòng vai đó nhẹ nhàng vụt qua đây. Quyến rũ ngây ngất làm mình loạn tim mê say. Quân lấy ác mây tôi sẽ sóng rô dập dìu. Nhưng ngày này sao ta thì rồi với con được về. Con được về. Nhiều qua quyền trong ánh mắt đôi môi. Ôi người nghe môi. Lại hát rất căng cái từ tí của Xuân Huy. Cảm ơn vô và cảm ơn vì đã hát. Trẻ giống vô và nắm lấy cái phần tròn. Nó mơ mà em không được thuộc bài đấy lắm nhưng mà nhá. Hãy cho anh. Trận này đang căng anh em giải trí đi. Bởi vì ở đây chúng ta có gọi là nào phải đá căng chúng ta giải trí một tí anh em ạ. Ta sẽ có cái kia cho ta đến với cái đầu tiếp theo. Đấy, giải trí một tí cho anh em đỡ kiểu đỡ đau đầu một tí. Anh em cũng ok, chị cứ ăn cơm đi, bọn em đằng nào bọn em cũng ngồi trong đây, bọn em không hát bài kia, không ai lại hát bài đấy, ai lại hát bài đấy chị mình... Ok, đi ăn cơm. Anh vừa ăn cơm rồi, vãi trưởng 8 giờ 21 rồi mà, ăn cơm muộn thế. Thôi thì không sao cả, chúng ta sẽ nghỉ ngơi cho vài phút trước khi đến với trận đấu tiếp theo giữa YANGON Galacticos và Steel Spirit. Đây là trong một lúc đó thì đây là mẹ của Kid Bomba. Mẹ của Kid Bomba nhé mọi người. Và cũng gọi là cũng gọi là như em không biết nên mình nên nói như nào nữa cả. MSC? Ja, der war selbstbewusst und ein fröhlicher Junge. Tự là có lẽ là bà đang rất cảm động khi mà con mình đã có lần đầu gọi là mình vô được chung kết. Thật sự luôn, phụ huynh mà. Một đều anh ơi. Support Game of Future rồi. Có lẽ là anh nên báo anh An rằng là vụ for maybe parents out there that want to help their sons, their kids that want to become professional players. The Diganta community đây là góc ở dưới khán đài, góc mà mọi người có thể thấy là vị trí của mẹ là anh Kid Bomba. Bà chắc chắn chưa ao với con mình. Phải gọi là bóng ngoài đó nhẹ nhàng qua đây. Có một thông tin là cái pick view của game MLBB chúng ta đang x2 so với lượng pick view của tựa game đang cao thứ nhì, đó là League of Legends ở giải EWC. Một điều rất là vinh dự. Nói chung là Mom Bomba. Kid Bomba, mẹ của Kid Bomba là Mom Bomba. Ok. Trước mà tôi không nghĩ ra tới anh em ạ. Một cái mẫu dốc tôi không nghĩ tới.
Đấy là anh em caster trong đội ngũ của EWC với lại MLBB dốc thế. Yeah. Keep bomba, mẹ mới keep bomba, mom bomba. Mom bomba. Em không nghĩ tới luôn các bạn mom bomba này. Ta sẽ đây là những cả tuyển thủ, những cổ động viên của ONIC. Họ ở lại hội cổ vũ. Không biết là họ cổ vũ cho ai. Chắc là họ cổ vũ cho Team Spirit. Thì tao chỉ thôi đúng là vô địch thôi. Đấy, đúng không? Đúng không? Tao dù mình thua Team Spirit, nhưng nếu Team Spirit vô địch thì tao tự tin là tao thua đúng mỗi nhà vô địch. Đấy, đúng không? Đúng không anh? Yep. Mình đó là đúng rồi, được cái tự hào tao thua mỗi nhà vô địch thôi, chúng mày có được thua đâu. Đấy, bọn tao thua mỗi nhà vô địch thôi. Bọn tao có thắng được cả Philippines mà. Thắng được cả bọn tao thua mỗi nhà vô địch. Có vẻ ngon hơn, tại vì TVMOS hạ Team Spirit 2-0 ở vòng bảng rồi. TVMOS có vẻ sẽ oai hơn đấy. Tao hạ một nhà vô địch với tỷ số 2-0 luôn. Nhưng mà mày nhưng mà mày tài đấu với mày thua con ạ. Tài đấu với mày thua đấy con ạ. Support your child live out their dreams. Yes. Yes. There you go. Right, Rain Day? Yeah, and you get to see it's a special thing. You get to see Họ đúng là họ cổ vũ cho Team Spirit thật. Khi mà thấy các anh hô khẩu miệng là Team Spirit. Đấy. Phải thắng cho bọn tao nha. Phải thắng cho bọn tao. Mang cái danh thua mỗi nhà vô địch thôi. Đúng rồi, thua mỗi nhà vô địch thôi. Thằng Vamos là bởi vì từng thắng nhưng mà vấn đề là lại thua. Thà thắng thông đi, ok bọn tao không đói. Nhưng đây là chắc là thua thì vẫn là thua thôi. Đấy. Đây là lại là bắt đầu 3 map rồi anh ơi. 3 game rồi. Bùa lại bàn Barat, lại bán Juicy. Lại bị Kirara đầu tiên. Thế thôi. Như game trước tuy nhiên thì first pick lại thuộc về Team Spirit rồi. Ôi. Mày hơi lag, mạng lag. Thế rồi, ổn định lại chưa anh? Anh em lại nghe thấy tôi nói một tí chưa? Chứ bây giờ cũng đang hơi căng rồi. Yêu ra bị có lót rồi. Cái lót chơi hay thì mình cứ pick cái lót thôi. It is a best of 5 now, 1-1 as our draft continues, and Zushin, Atlas, Fanny Band this time around for Team Spirit. It's Paquito, Barats again, bây giờ thì YANGON flop, Fanny cấm rồi thì dùng chắc có con gì đây. Tại Linh khả năng là không được. Khả năng Eagle sẽ không dám pick Linh cho đó lần này khi mà mọi thứ đang pick Linh nguy hiểm. Có sẵn con Hydra đây rồi thì pick Linh vẫn là một bài nguy hiểm. Beric luôn mà. Chắc chắn là không có pick Linh đâu. Và Selena sẽ có khả năng là tiếp cận tiền sau bằng những chất tướng như là Selena rồi. Và Hydra cũng đồng thời sẽ là một cái khả năng bổ trợ để cái Jun và Selena dễ trúng hơn. Và thêm cả cái khiêu khích nữa nha, một khiêu khích mà tốt là gần như là đóng hòm luôn đấy. Khiêu khích của Beric là một cái khống chế rất khó chịu. Sẽ xem xét là bên phía Giang Ngôn. Thực ra là so với khiêu khích bây giờ của Beric thì anh lại thấy anh thích cái chói chân ngày xưa hơn, không hiểu sao nhé. Mặc dù khiêu khích là một khống chế mạnh hơn, nhưng mà cái chói chân ngày xưa ở ulti của Beric nó lại làm anh cảm giác thoải mái, cảm giác nó hợp lý hơn và nó kiểu nó make sense hơn so với cái khiêu khích bây giờ ấy. Anh không hiểu sao. Không, nhưng mà chẳng qua bởi vì cái con Beric đó bị đuối ở chỗ là nó bị kiểu cái phản sát thương nó bị ngu ấy anh ạ. Cái phản sát thương ngày xưa nó bị ngu, nó không được hay lắm, thành ra là người ta mới sửa nó ở đây, sửa cái phản sát thương thôi, chứ còn cái khiêu khích được cái là nó có lợi thế mà phải cái đúng những cái vấn đề đó là nó thả rễ cây ra, nhưng mà thay vì nó chói chân thì nó lại khiêu khích, anh cảm giác nó cứ brờ cái gì, nó kiểu nó mọc rễ cây ra đúng không, thì cái thứ duy nhất nó làm nó là gì, nó là chói chân. Tại sao nó lại khiêu khích? Cái khó chịu không phải là cái vấn đề rằng là nó mạnh hay không, cái khó chịu là trông nó không hợp lý. Ok. Sang nhà tí phép thuật, tại vì Beric xài mana mà. Beric xài mana thì nhà tí phép thuật vào cho khiêu khích thì đấy. Đâu nói đâu. Lại kiểu như kiểu
Nhưng bây nhá, thay vì là cái thả rễ cây ra chói vào chân thì nó lại thành thả rễ cây ra, trong cái rễ cây đấy nó cầm theo cái bột khiêu khích nó qua mặt của đối thủ rồi. Nó kiểu đấy. Anh thấy nó không biết xem. Bị khó chịu. Một cái lý do khó chịu khá là xàm nhưng mà yeah, nó suy nghĩ của anh thôi. Trận đấu này thì anh nó không phải là quy mô cấp party cho nên là anh khá chill hơn là bình thường. Đấy, căn bản là bởi vì căn bản là bởi vì mình chúng ta ở đây để mà kiểu lấy luôn phược mà, đúng không? Đấy, lấy luôn các thứ thì mình làm luôn mà cho dễ, hiểu không? Mình đỡ phải đi di chuyển qua di chuyển lại, nó đỡ mất thời gian ấy, ngồi đây luôn cho khỏe. Đấy, thế nên là bây giờ thì sao? Falcons và lột là hai trận tướng được trên bị cấm, còn hai trận tướng còn lại được cấm thì đó là vị trí của Melissa và vị trí của Gilliver. Thực sự đấy, ở giai đoạn vòng bảng của MSC thật sự là tôi thấy con Falcons bị cấm rất nhiều, nhưng mà tuy nhiên đến lúc mà một giai đoạn mà Falcons không bị cấm nữa thì lại không ai pick cả, không hiểu tại sao. Chắc là kiểu tìm ra những vị tướng mới rồi. Thực ra là Falcons thì hiện tại nó lại không nằm trong S tier nữa, nó không nằm trong S tier, nó kiểu có nhiều chất tướng nó mạnh hơn Falcons như là con Esmeralda lên ngôi là Falcons gần như ra trồng gà. Bởi Falcons có khả năng tạo rất ảo quá nhiều, và thậm chí là ngay cả có Ruby chăng nữa đấy, Ruby được pick rồi và Falcons trận này được thả cũng không ai cần pick luôn, bởi vì Ruby Falcons có lao vào hay là như nào, kể cả cái lao vào từ cái đánh thường của nó thì vẫn có bị khác vào con Ruby, thành ra là cái có quá nhiều option ngon hơn con Falcons, và kể cả slot ban thì cũng có nhiều option mạnh hơn Falcons. Thế nên Falcons không được pick nhiều và cũng không được ban nhiều. Trận này vẫn ban, bởi vì là ban là kiểu cái gọi là cái slot ban là kiểu tình huống thôi, bởi vì là hiện tại đây hết phải thu hẹp bể tướng Cube 3 lại, bởi vì Cube 3 thì đây nhá, cả 4 trên 5 chất tướng của YANGON GALACTICOS cấm đi đều là những chất tướng có khả năng đi kinh nghiệm. Hiểu chưa? Thì đây là cái lối ban muốn khóa về những Cube 3, bởi đây là người chủ lực với phía Team Spirit. Còn cái slot ban của Team Spirit thì nó khá tùy hứng thôi, nó không có vấn đề gì cả, nó chỉ là vẫn là ban với chất tướng mạnh đầu tiên, xong sau đấy sẽ ban với chất tướng có khả năng là bên phía bên kia sẽ big, và họ lại để ra hở ra một con Ruby tổng quan đội hình ở bên phía hai. Như vậy là Ruby điều kinh nghiệm đối đầu, Ruby điều kinh nghiệm đối đầu với vị trí của Lapu sẽ hơi đuối hơn, so với Ruby. Có khả năng lao vào và miễn khống chế nhẹ, nhưng mà Ruby thì lại là khống chế, nó là chồng khống chế, nó là nhiều khống chế nó chồng lên nhau, thế nên là nó không phải là vấn đề, cho con Ruby khi đối đầu với Lapu. Bởi vì Lapu thì nó chỉ mạnh ở khoản là khả năng cản sát thương trong giao tranh, đúng rồi, và băng càn là vào để câu chiêu câu sát thương cho tuyến sau có thể lao lên tấn công. Nhưng mà chính xác hơn thì việc chỉ cần bị ăn khống chế từ Ruby thôi thì hoàn toàn cái khả năng lao vào của Lapu bị hạn chế. Đấy. Chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ 3 của cặp đấu BO7, trận chung kết giữa Team Spirit và YANGON GALACTICOS ngày hôm nay. Và sẽ là những bước đi đầu tiên của bên phía hai đội. Hai đội đều đã có cho mình chiến thắng ở những ván đấu đầu tiên và đấu thứ hai. Và ván đấu này cũng sẽ ván đấu và để xem đội nào giành chiến thắng đây nhá, được bật ra từ vị trí của đó là Blink. Thì sẽ chỉ mang tính chất là check side thôi. Từ giữa này thì Kaize sẽ có một nhịp dọn lính, có lẽ sẽ là nhanh hơn với vị trí của Sergeant Lover, và đúng là như vậy. Trong đó thì cái Sauer quyết định cầm cho mình đó là cái cú đánh mạnh mẽ. Em thì chơi Beric nhiều nhưng em không thích cú đánh mạnh mẽ cho lắm. Bây giờ sao? Hết lính rồi nhưng Dinh vẫn đánh nhau. Dinh vẫn solo, có lượng giáp ảo được tạo ra. Vị trí của Kiba khá yếu nha. Kiba có phải nằm lại không? Có thể là không, khi mà Quỳnh Trinh quyết định là cũng đánh nhá thôi. It's okay. At least for Ruby, she's not hyper reliant on it, right? You naturally inbuilt Bây giờ thì sao? Cái phía của Jing bắt đầu nhịp đánh của mình. Đó thì Kipoma đang đứng dưới này thì chúng Santi đang hơi khổ một chút khi mà Sergeant Lover đã xuống đây rồi, cần phải cẩn thận vị trí của Sergeant Lover. Ở đây một tên phức tạp trượt tới vị trí của Santi rồi. Khá là khéo với vị trí của người chơi đường vàng bên phía của team YANGON GALACTICOS, và bên phía của Tiger đang bên phía của Hiko muốn proxy lính. Từ đó thì Han ở đây trừng phạt để có thể lấy được con thằn lằn này và trừng phạt thành công. Qua đó sẽ có cấp 5
sẽ lên 5 Tranh hơn so với vị trí của bên phía của GALACTICOS, và lúc đó sẽ có tình huống gap trừng phạt. Blink đang lấp bụi khu vực giữa này để ngăn chặn tình huống muốn lao ra. Hai bên thì đều có ý tưởng giống nhau, và YANGON là người đầu tiên lộ mặt. Blink cũng là như vậy, bắt đầu di chuyển lên rồi. GALACTICOS có đi múa quạt nhưng dừng lại mức gọi là múa mà thôi. Trong khi đó thì bên kia thì vẫn đang Jing đã dính cho mình một cái các bãi vực thảm rồi. Bắt đầu những nhịp check side vị trí của bên phía thì vị trí của Blink rồi, trói chặt bởi cảnh các mét của bên từ vị trí của Blink và vị trí của Sour. Còn rùa này sẽ thuộc về vị trí của Team Spirit mà thôi, khi mà không có sự can thiệp từ vị trí của Eager. Và sẽ cướp thêm cho mình một con người đá nữa, khá là ổn ở những giai đoạn đầu tiên này thôi. Hắn vẫn đang tích cực farm, anh ta sẽ có cho mình sẽ có nhiều số hơn. Ở đây vị trí của Sour bị check side phát hiện được. GALACTICOS thì sẽ gọi là cơ bản thôi. Còn đây bắt đầu dựng cho mình dạng đại kiếm từ vị trí của đó là Kipomba để có thể hồi máu nhiều hơn, và GALACTICOS trừng phạt một tình huống trừng phạt tới vị trí của Han, rồi sát thương vào vị trí của đó là Kipomba, nhưng không đủ rồi, không đủ sát thương tới vị trí của Han. Tập này Han vẫn chưa thể chặt được một vị trí, còn Lapu đang có cú đánh mạnh mẽ, có khá nhiều đồ chơi đấy, mặc dù đã mất chiêu cuối nhưng mà vẫn còn nhiều đồ chơi khác có thể lấy đi. Vâng, bây giờ thì sao? Hai bên đang chậm rãi tiếp cận trận đấu này. Với trận đấu ở hai game đấu lần trước thì gần như là tốc độ rất nhanh, nhưng mà trận đấu lần này tốc độ đang hơi chậm một chút. Nhưng sao đây không cướp được cái con cua tiền tới vị trí của đó là Santi. Vị trí của Blink ở đây đấu tỉa nhẹ rồi, và bây giờ đã dính tới vị trí của Hạng, và Santi lướt về ra di chuyển về với ảnh 3 chiều. Bên phía của Eagle họ vẫn đang đánh một cách từ tốn nhá, không phải là quá vội vàng đâu. Thì sao? Hàn bắt đầu nhịp kéo vào và trừng phạt để có thể giữ được con quái. GALACTICOS thì sẽ cướp người đá này, nhưng ta di chuyển những tình huống xâm lăng rừng đang rất tốt. Như kiểu xâm lăng rừng đang liên tục khiến cho vị trí của Han đang thua thiệt kinh nghiệm với vị trí của GALACTICOS. Từ dưới này thì vị trí của Hiko đang cố gắng muốn thủ lĩnh. Còn đây một tình huống mà băng vào đằng sau tới vị trí GALACTICOS bị trói chân rồi. Jing cố gắng cân nái được với cả đang hồi máu của mình, và Sunset Lover phải lui về. Vâng, trong đó Blink đang đứng ở khu vực giữa này để có thể lấy xài và bắt đầu được vị trí choáng tới được vị trí của Kaze cầu khá nhiều máu của đó. Tower bắt đầu ăn cho con rùa này rồi, đứng dưới đang là một tình huống solo kill tới được vị trí của hai sát thủ, và có một nhịp chói chân rồi. Con bắt nổ ra vị trí của Tower ở đây, cái quick có những hai người trừng phạt tới vị trí của đó là GALACTICOS rồi, chật được vào vị trí của Chung. Chiến cộng đầu thuộc về vị trí của đó là vị trí của Kipomba. Trong đó thì đây một tình huống mà rồi con không phải làm lại không? GALACTICOS không phải làm lại mà Blink mới là người nằm xuống. 100 máu nằm lại, con cái rè thi đi. Bởi vì sao đây? Vị trí của Hàn tới rồi, còn vị trí của GALACTICOS cũng vẫn chưa nằm xuống. Bây giờ thì Hàn gặp khó, Hàn lấy được con bùa. Hàn liệu có chạy được không? Hàn vẫn sẽ chạy được. Một pha di chuyển có tính toán nhưng xử lý cực hay. Vị trí của GALACTICOS anh ta đã có thể chạy được. Còn đây là vị trí của Sunset Lover, choáng được vị trí của Hàn rồi được vị trí của Hàn, nhưng nó có lẽ vẫn là chưa đủ, mặc dù có cả cái quả súng máy nữa. Vâng, rất khó chịu tới vị trí của người chơi đường giữa bên phía thì những người chơi là đang chơi rất hay, nhưng mà xem lại vào tình huống lần này khi mà một nhịp khiêu khích chiều cuối là rất tốt, và những cú chặt từ vị trí của Kipomba là rất nhiều, và xử lý của vị trí của GALACTICOS là tất tay với một nhịp chấm máu các bạn ạ. Đó là một nhịp chấm máu anh em ơi, không còn gì để nói nữa. Pha này nó còn xử lý còn hay hơn nữa anh em ạ. Từng nhịp một luôn. Bây giờ sao Tăng đã bật lên rồi nhưng không làm gì được cả. Anh thấy pha vừa nãy quá đi thật sự. Ôi, Zarevovic thậm chí là solo 200 hiệp với Han, khi mà Han lao ra từ cánh rừng bùa tím rồi. Bây giờ vào đấy sốc vãi trưởng, không hiểu sao. Vào đấy em cũng nghĩ là kiểu gì con không nằm xuống không, ông không nằm bởi glue. Xong ông Han cũng la vào, em cũng nghĩ nằm rồi, không, ông vẫn chưa nằm. Điên mẹ, người chơi đi rừng điên nhất giải đấu. Thằng TNG của nó, thằng TNG Aurora tuổi đéo ấy. Mẹ, Zamba thằng gốt tự xưng. Thằng gốt được thằng Nail còn cho mấy cây anh ONIC của tao như nào, anh ONIC tao vẫn hạng 3 mày. Mày hỏi thằng
Đấy nhá, nó đánh giá ấy thấy rồi, là vào mình có lẽ là muốn phát hiện Hico nhưng mà thôi mà thôi. Hico vẫn đang bị bắt ở đằng sau nhưng mà thôi bắt đầu nổ ra rồi, bật cho mình cái dễ cây để từ dinh và có lẽ là sẽ là một pha tranh rất hỗn loạn với Team Spirit. Các thành viên bên Kimova vừa có mạng của vị trí của dinh nhưng mà đồng thời là sẽ là chỉ dừng lại ở đấy mà thôi. Hico vẫn an toàn sau pha leo lên đầu của Blink. Và ui, có lẽ là nguy hiểm đến chú Hàn và thật ra nó vừa lấy được các bạn của Hàn rồi, rất dễ dàng là người giờ đi đường giữa một phía của Team Spirit mà thôi. Bắt đầu có vẻ là hơi khó rồi, lại như trận 1 của anh Trường ơi, khi mà Team Spirit bắt đầu bắt đầu áp lực vào. Cái map nước này nó điên lắm anh ơi, không đơn giản như ta nghĩ đâu. Nên nhưng mà kiểu anh vừa nghĩ ra một cái dốc ấy, trận này mà kiểu Team Spirit thắng thì không sao ấy, thì nếu mà trận này mà Team Spirit thua ấy, mình sẽ có cái dốc kiểu này là Mom Bomba sẽ khóc mất. Bomba sẽ khóc mất. Đấy rồi, khiêu khích rồi, trận này thì khiêu khích rồi, Blink đang yếu, Blink đã phải đập lại rồi. Trong khi đó Sunset cũng đi theo những nhịp múa quạt của GALACTICOS rất vượt mà. Nhịp múa quạt của GALACTICOS đang như điên vậy. Nhịp múa quạt của thầy đang trẻ 2k9 nó đang thực sự khiến cho bản thân em cần phải suy nghĩ xem mình 2k7 đã làm được gì chưa. 2k6, anh 2k6 này. Anh 2k6 đã làm được gì chưa? 2k7 chưa làm được gì, 2k6 chưa vươn tầm được thì 2k9 chúng nó tầm thế giới. Chúng nó đã đánh trận chung kết rồi. 2k9 đã lên tầm thế giới rồi, 2k6, 2k7 vẫn kẹp mãi ảo làng. Không, nhưng mà thôi không sao cả, mấy ông lão 2k, 2k4 ở làng ở BMC mình vẫn đang kẹt ở áo làng mà đã ra thế giới đâu, thôi kệ. Đây có pháo, ui giáp luôn ta. Có pháo rất nhiều nhưng cái bộ ba vẫn là sao thực nó quá khổng lồ đấy, cái mam đi. Blink có lẽ là muốn lao vào vị trí của Hico mắt bị được chói rồi. lại. Đấy choáng lại sao vua và xét là cái mạng của vị trí của Blink. Sanji phải nằm lại trong video mà thôi. Blink có lẽ sẽ không nhưng mà đồng thời phải nằm lại đây. Sao văng ông quạt là rất đau và thì cái Zaragoid rồi. Dinh khó mà có thể thoát được cái đòn quạt rất mạnh từ bên Zaragoid. Những nhịp múa quạt đang thật sự là đây là những nhịp múa quạt đang như điên đây cả. Những nhịp múa quạt đang phải gọi là như gọi là không chừa một góc chết anh ạ. Anh ơi. Quá điên. Vâng, sự quá điên đi. Hai quạt. Kiểu có nghĩa là nhắc đến quạt thì anh lại nhớ một cái này, ngày xưa có cái trò Ninja School đấy. Trò Ninja School trên máy Nokia, em không biết em biết không? Em biết cái trò đấy ngày xưa em cũng từng chơi. Bây giờ nó có cái trò mà Ninja School Online đấy. Thì có một cái class trong Ninja School Online đó là class một kiểu quạt ấy, quạt ở nhà gió ấy. Đấy. Tự nhiên anh nghĩ là có lẽ là mình lên vào mình lập cái app mới xong mình chơi thử cái class quạt để xem nó mượt cho anh Zaragoid không. Thật sự con Hera của anh Zaragoid anh đánh mượt quá. Mượt anh làm em ui, say sẩm mặt mày. Phải gọi là anh khá bảnh cứ hình bóng gọi là hình bóng có lẽ là có một sự côn tin từ anh Khá Bảnh để nó muốn quát mượt như này chứ hình bóng anh Khá Bảnh ở đâu đây không thể vượt qua. Có lẽ anh Khá Bảnh thì vẫn là một tượng đài rồi mà để múa quạt được như mượt như này thì chắc chắn là có sự cô team Khá Bảnh đâu mà Blink thì có rất quá nhiều từ Zaragoid đi và không để Zaragoid không để Blink thoát luôn mà quá điên. Đây chúng ta xem qua cái hàn cam của anh Zaragoid, anh pha chỉ cần 2 nút còn từ nhất 2 nút mà khiến cho từ 3 hay 4 nút đều ngập thở. Cứ phải múa di chuyển các thứ anh ạ. Không đơn giản như anh nghĩ đâu, khi mà liên tục là những nhịp múa phải gọi là ối rồi ôi luôn. Nhịp múa phải gọi là bom xịt, thậm chí là nếu mà so với Suyo thì nó còn có quá nhiều thứ để gọi là thua kém. Nhưng mà không, nó lại không nó thứ nhất, Hera nó vừa không phức tạp, nó chỉ phức tạp khả năng di chuyển. Và nó lại trong tay các tuyển thủ chuyên nghiệp, tay mượt mà như là Zaragoid hay là cậu rau 2k mấy? Cậu rau 2k8 2k9 cậu rau 2k9 anh Kyrie 2k4 2k3 nhỉ? 2k4 sao? 2k4 2k5 gì đó là đấy.
Đấy, những cái tài năng trẻ múa Hirara chỉ cần 2 nút có thể làm nên chuyện là cần gì nhiều nút đâu, 2 nút cứ kéo qua lại thôi, thế thôi là xong, thế là giải quyết là giải quyết rất nhiều vấn đề. Vâng, đơn giản, dễ dàng, dễ dùng, dễ chơi. Thậm chí trận này còn không cần lên cái thiên phạt kiếm. Thực ra là con Hirara nó cần nhiều đồ hơn cái thiên phạt kiếm, cho nên là cũng không cần lên thiên phạt kiếm chất lắm. Tổng quan hơn thì bên phía của đến từ Sao thì có lẽ là đang muốn lên cái đan đơn sống mà bắt đầu có lẽ là cái nổ ra rồi Puma bị gặp quá nhiều nhưng choáng đầu vị trí của Hiko. Saji bật cái bình động của pha chạy về và dinh, đồng thời bị giữ lại và thành bây giờ Spirit và Tranh hiện tại là 9k tiền rồi. Các thành viên bên phía của YANGON GALACTICOS phải chạy về mà thôi. Con lót này sẽ là một con lót hoàn toàn free với các thành viên bên phía Team Spirit khi mà họ đánh quá tốt đi. Có vẻ như là chúng ta sẽ cần phải xem rằng là liệu con Hirara có lên bảng cấm công khi mà không cần lót luôn. Vâng, không cần lót, lao vào đánh nhà cho anh. Dịch vụ gì mà chọc rơi từ vị trí của nó cái gì đã quăng búa tới vị trí của Hạng được quăng vọt lịch trong vô vọng và đó sẽ là 2-1 dành cho Team Spirit. Sẽ là 2-1 cho Team Spirit. Đánh như này thì bomba khóc mất. Vâng, một trận đấu điên rồ anh ạ. Cái trận đấu đang rất điên rồ đang được diễn ra. Quá điên rồ đi. Một trận đấu hoàn toàn áp đảo để từ vị trí của Team Spirit. Điều này chỉ có thời gian thêm 2 ván nữa thôi, chúng ta không thấy một tương lai gì cho YANGON GALACTICOS và YANGON GALACTICOS sẽ phải ngậm ngùi có những cái top 2. Thêm một lần nữa. Thêm một lần nữa mọi nhìn người. Kìa, pha vừa rồi Zauriwit 1 máu mới chạy về. Vâng. Quá điên rồ. Đến pha đó gọi là điên lắm rồi anh em ạ. Đến những pha đó thì thôi em không biết còn gì để nói nữa. Đây pha này đi quá điên. Không được tới vị trí của đó là vị trí của Linh luôn mà. Pha này thì Santi không có cách nào để có thể ra được mọi người ạ. Ủa Santi có vài lướt, vài bắn xong game. Như là không ổn anh em ạ. Another team spirit win. They turn this best of 5 in their favor as they grab thì nào có cam thêm cam nữa. Đây không, lần này không có rồi. Nãy thấy anh TK. Anh TK sơ. Ôi. Trông hay anh ạ. Anh DK cũng đi đâu rồi? Anh chắc đi đâu rồi? Anh DK không biết. Qua để thôi, qua để góp mặt để làm cái con bài truyền thông thôi. Thì nó đăng phát real time là sốc ngay. Gọi là bức ảnh truyền thông luôn. Đấy, cắt từ view live ra là được. About Kid Bumba when he gets going, about Zaur when he gets Aurora that is unstoppable. Oh, I think they both individually had highlights there. I think their clips are gonna go các anh có vẻ khi được lên truyền hình rất là hay luôn. Thậm chí chúng tôi đang tập trung vào cao truyền hình chứ tại vì tập trung vào các chị đang nói chị Bryda đang nói gì. Chúng tôi chỉ tập trung về chị Bryda đang nói chung là các anh đang làm gì thôi chứ không thể tập trung với chị Bryda được anh em ạ. Anh làm gì sinh thật. Nhưng mà các anh làm trò em lại tập trung cơ. Kiểu thế. Chứ mình cứ mới đang làm trò là kiểu gì kiểu có anh em ạ. Anh làm quả đăng lên đi. Đăng lên là bà Hưng đâu. Đây.
Em Hưng ra này hơi trốn hơi trốn real time. Khả năng phải là gì em Hưng phát. Em Hưng ra này bận gì à? Thấy không hoạt động phết nhiều lắm. Sắp đi quân sự mà sắp đi quân sự mà anh. Ừ nhỉ. 3 thằng nào nó về chỗ em nó đi quân sự rồi. Rồi nó đi ở Malibu. Em gần Malibu. Đi Malibu là em sẽ có thể gọi là rủ anh em về trường chơi, về nhà chơi, nhưng mà khả năng tiếc khi không được đi Malibu anh ạ. Ở quanh Malibu có gì không nhỉ? Kiểu ở trường anh đi quân sự là nó là gần trường ấy. Thế là quanh đấy cũng cách khoảng mấy cây, khoảng 2-3 cây gì đấy, nó sẽ có mấy kiểu cái quán mì xuê, quanh đấy cũng có quán mì xuê mà anh, quanh đấy cũng có mì xuê, có Jollibee các thứ, bla bla bla, nó lại là không có các kiểu không, nhưng mà không có nhiều đâu, tức là kiểu mấy quán cũng bình thường ấy. Và tức là ở gần trường, ở bên ngoài trường nhá, đấy là có một cái quán bân xiển đấy. Ở ngay ngoài trường anh cũng có bân xiển, ngay ngoài trường ở chỗ bọn anh đi quân sự là cũng có bân xiển, có cơm rang, có bún phở các thứ. Ở đấy thậm chí anh còn có một quán cơm rang, kiểu có quán gì nhỉ, quán bún ruột ấy, mà tối nào mà bọn anh với người yêu anh mà ăn không no là kiểu gì cũng quay chạy ra đấy ăn. Anh đi quân sự anh ở cùng lớp với người yêu nên là nhiều cái nó tiện lắm. Đấy. Ngon đi. Ngon mà. Ngon thật. Ok thì tôi sẽ xem lại ban mic của trận đấu vừa rồi đến từ về phía hai đội. Đấy. Thực ra là anh thấy rằng là cái bể tướng của Kip Bomba nó rộng quá. Cái vấn đề của bên phía Team Spirit là họ có một người chơi đi đường kinh nghiệm quá toàn năng. Chính xác. Cái thứ duy nhất mà có thể khắc chế Kip Bomba đó là việc cái meta bị cố định vào những vị tướng nhất định thì sẽ khắc chế được Kip Bomba. Còn lại khi mà bể tướng hiện tại nó đã quá rộng đi, bể tướng hiện tại nó đang quá rộng đi, nó khiến cho Kip Bomba không hề sợ về việc rằng là kể cả bị bao nhiêu tướng chăng nữa. Đây nhất chúng ta thấy trong trận đấu lần này nha, ban Galacticos này, ban Barat này, ban Corvius này, ban cả con bài Freya. Freya thì thực ra hiện tại thì anh thấy Freya đi đường vàng không nhiều nữa, Freya lại đi đường kinh nghiệm nhiều hơn. Thậm chí đồng đội thì cũng ban đi con bài Atlas cơ, nhưng cái bóng ma vẫn lòi ra thêm một con nữa là con Labu. Đấy, một cái bể tướng quá rộng của cái bóng ba nó khiến cho việc rằng là việc khắc chế của anh chàng này nó trở nên là một vấn đề khó khăn. Và ngay trong những giai đoạn team fight, anh ta luôn tìm vào được những cái khả năng để có thể bắt vào tiền sau. Đây nhá, anh ta đang đứng ăn con rùa. Thế đây nhá, Blink đang đi vào, và hiện tại nếu như trong tình thế này, nếu Blink cố gắng đi sâu thì chắc chắn sẽ là hoàn toàn ngược cho vị trí của Nolan, bởi vì Nolan của bên phía Han là mặc dù là một chất tướng sát thủ cơ động, nhưng về việc mà lao vào nhanh và phải đoán tình huống nó trở nên rất khó khăn. Đấy, như xem một phần combat nha, khi mà thấy các thành viên bên phía của YANGON GALACTICOS có động thái muốn lao vào, gọi là các thành viên bên phía của Team Spirit là bắt đầu bật cho mình cái bật trạng thái đại kiếm và lăn ra đằng sau luôn để cản phá luôn, tạo một góc rất đẹp cho bên phía các thành viên của Team Spirit có khả năng là thứ nhất vừa cô động con rùa và vừa kiểm soát được vừa kiểm soát được Blink để có thể tổn thương vào. Và đây nha, ngay khi đấy thì kiểu tầm không cần quá xa, quay trở về 4 thành viên đánh như thế 4-4 trước YANGON luôn. Và YANGON thì team fight khá tệ, trong khi đấy đã mất Blink rồi. Đấy thì bây giờ thấy không, Blink bây giờ mới chạy lại về, để bắt đầu tham gia team fight. Trong khi đấy thì người ta Dinh đã yếu máu và chỉ cần một chút sát thương nữa là có thể hạ gục. Và bây giờ Blink mới đi về để cover team. Đấy là một cái kiểu gọi là kiểu lao ra để có thể cô động, kiểu tách lẻ người chơi đảo đường của bên phía của YANGON ra khỏi đội hình và tạo ra một cái thế giao tranh hoàn toàn một chiều. Khi mà bên kia không có người chơi đảo đường thì
sẽ mất đi khả năng kiểm soát và lượng chống chịu nhiều, khiến cho thế trận trở nên khó khăn hơn cho bên phía của YANGON. Bằng sự đẩy tướng của Kit Bomba quá rộng đi, anh ta cầm Barat, anh ta kiểm soát được tốt, anh ta bắt vào những vị trí người ra đảo đường, anh ta cầm con bài, anh ta cầm phó viết cũng hoàn toàn cô đọng được. Các bạn rằng tất cả những cái vị tướng của Kit Bomba anh ta đều tìm ra được những cái kiểu lối đánh rất đẹp, và một bề rộng rộng như thế rất khó để khắc chế. Trung bình T1 khi đến chung kết thế giới phải tướng rộng quá, đợi rộng quá chưa, như kiểu Doran ấy, như kiểu Doran ấy. Kit Bomba như kiểu Doran ấy, Doran bể tướng rộng anh cứ đấy, kiểu đảm nhận vai trò sát thương cũng có nhá, bởi vì là sát thương của con Labu Labu cũng khá to, chỉ cần bổ trúng một phát thôi, chỉ cần bổ trúng thôi là một con AD đang còn được cái máu là ngâm ngới ngay. Vậy nên là đấy là một trong những cái rất hay của Kit Bomba khi mà anh ta không hề hết tướng trong bể. Và chúng ta vẫn còn thời gian kể cả nói như vậy thôi thì Spirit họ vẫn cách cái khoảng cách chiến thắng khoảng 2 ván nữa. Vậy nên chúng ta sẽ trông chờ và xem bên phía của YANGON GALACTICOS họ có bao spec hay không, hay là Spirit sẽ hòa áp đảo sau một trận đấu nhà ở ván 2. Duy nhất hiện tại là Kit Bomba đã quá rộng, và liệu rằng thả Barat thì lại có những tướng chơi. Wait, Kit Bomba đã quá rộng, what the fuck do you mean? What the fuck do you mean Kit Bomba đã quá rộng? Em đang bể tướng Kit Bomba đang rất rộng. Kit Bomba đã quá rộng bro. Nếu mà dịch từ tiếng Anh nó sẽ là Kit Bomba is too wide, có nghĩa là chế Kit Bomba béo ấy. Okay, I'm sorry for Kit Bomba. It's me, I mean, sorry, tức là kiểu em đang mới, tức là em đang nói về thứ con Kit Bomba thực sự rất là rộng ấy. Đấy, và tức là không có cách nào có thể counter được anh chàng này. Đấy, mặc dù là có những người đã có những người là đã ấy rồi nhá, có những người đã tìm cách rồi, nhưng mà tìm được một trận nhưng mà không được. Em Hưng đang chơi. Thực ra là anh cũng nghĩ một cái vấn đề rằng là nếu mà Kit Bomba nhá, anh ra là kể cả là bên phía của ONIC ngày hôm qua mà cấm được vào vị trí Barat Kit Bomba thì vẫn bị những chất tướng khác của Kit Bomba trong bể tướng khắc chế lại mà thôi. Đấy, thế nên là việc thua một đội như thế thì cũng không hề khó khăn, không hề nhục đâu, thật luôn, vẫn ok ấy. Bởi vì thật sự Kit Bomba anh ta vẫn là một thế lực, đặc biệt là trong beta thay đổi liên tục như này thì việc thích ứng nhanh như thế thì hoàn toàn là hợp lý, hoàn toàn giỏi để được Kit Bomba luôn. Tôi cấp nói thẳng luôn đó, chắc chắn chúng tôi sẽ có được skin nha anh em, chắc chắn có skin nên là yeah, let's go. Sẽ có một skin epic và có thể tổ chức giveaway cho anh em. Đấy. Nhưng mà vấn đề là giveaway như thế nào cơ, bởi vì Hạng là đến tận 23 tháng 8 là phải đổi rồi. Đấy. Là từ anh đang bảo anh khoan, từ từ nào, em muốn check xem là giải Game of the Future diễn ra đến bao lâu. 3 ngày nữa Game of the Future diễn ra 8 tháng 9 và ngày 23 đến 29. Đâu không, đấy là eSports Nation Cup nhỉ? 8 tháng 4 đến 8 tháng 9. 8 tháng 4 đến 8 tháng 9. 1 tháng à? Wait. Đâu, không phải 4 tháng 8 đến 9 tháng 8. Em nhầm ngày giải S tier và sẽ là kiểu gọi là giải invitational, đúng không? Invitational đúng không? Dạ. Là kiểu dạng invitational đúng không nhỉ? Xem nào. Giải tạm mời à? Có nghĩa là kiểu cái không phải, ý là cái giải mà kiểu mời các đội tuyển mạnh chứ không phải là cái giải có qualify nhỉ? Đúng không? Thuần là invite. Vẫn có qualify. Có qualify của ấy thôi, có qualify của giải Nga thôi. Còn lại tất cả các đội còn lại là invite hết. Có nghĩa là giải này là tổ chức của Nga. Giải này là tổ chức của Nga và là để gọi là nâng trình của các đội tuyển bên Nga. Đấy.
Đấy. Và có cả một đội của khu vực Astana, Kazakhstan. Nó thuộc khu vực ECA gì vậy, đúng không? Vâng, tất cả đều khu vực ECA hết. Và đây chúng ta đến với ban pick của chúng ta, map mây bay. Cuối cùng chúng ta mới có map mây bay rồi. Map mây bay. Thực ra là việc tổ chức cái giải game of the future này là thật sự anh phải đánh giá là khá là cao tay từ khu vực ECA đấy, khi mà họ mời rất nhiều đội mạnh đến một cái giải mà được đánh giá là S tier. Họ mời tất cả những đội mạnh đến để gọi là thách thức luôn. Và hiện tại thì Team Spirit ship 1 của họ lại đồng thời luôn nhé, lại là một trong những đội đang đứng ở đây, đang đánh trận chung kết và hoàn toàn áp đảo. Đấy. Đây là một cái gì đấy nó rất là hay đến từ vị trí của Nga, nhưng mà họ sẵn sàng đầu tư rất mạnh vào một tựa game esports mà họ cảm giác họ muốn đầu tư. Đấy. Quay lại cầm đi rồi. Okay. Serena không? Có thể có Valiant. Có thể có Valiant. Nhưng em đánh giá Serena tốt hơn. Serena cũng được. Zusin rồi. Zusin cho Sunset và Uranus cho Keep Bomba. Chắc là Uranus cho Keep Bomba. Nhưng việc bị Uranus tầm này thì hơi sớm quá, khả năng dừng sẽ là tuần sau. Nếu mà bên phía của YANGON họ đích vào vị trí của Esmeralda thì nó lại khả năng nó lại là vấn đề là khác luôn, là vị trí của Keep Bomba luôn. Cái trận này lại không muốn cái Bomba là carry nữa. Trận này nếu mà pick Esmeralda thì hợp lý để khắc chế lại Uranus. Bởi với tất cả mà bị đấm thẳng vào máu sẽ khá đau. Vì nào khả năng chống chịu của anh của một con Uranus nó nằm ở khả năng hồi máu và một lượng sắp ảo để có thể tìm ra những cơ hội đánh luôn. Pick vào Aurora rồi. Sẽ là chỉ một pick vào Esmeralda, và nếu như trong lượt cầm thứ hai thì có thể bên phía của Team Spirit sẽ muốn cấm Esmeralda đấy để tránh việc Lee Ok, họ đã vận hành rất tốt ở trong trận đấu hôm qua, khi mà con Xin làm cho tất cả chúng tôi phải khổ sở. Thật sự là phải khổ. Con Xin hôm qua thì gọi là ban đầu thì là gọi ok, kiểu là bên phía ONIC họ vẫn đánh được, nhưng mà về late game thì lại tự nhiên lại bị thua kèo trước Egoist. Thế là cũng vẫn là để ONIC bị ngợp. Không sao cả, một sự đau thương, nhưng mà cấm đi vào vị trí của sao lại một chút anh ơi. Rồi. Sao lại một chút anh ơi. Nó là nhiều chút chứ. Nhiều chút. Nói một chút thì đỡ đau thôi, anh cũng đau mà. Anh nói trông. Anh nói nghe rất trâu rồi. Cấm trâu rồi. Và sẽ là cấm Alot đến được chỉ có giải của Spirit. Quyết định không cấm Esmeralda. Không ngại va chạm đến từ vị trí của các thành viên Team Spirit luôn. Hay là họ có thể họ muốn trận đấu này đánh dài chăng? Anh nghe mùi khả năng là bên phía Team Spirit họ muốn đánh hết tiền net cũng nên. Đánh hết tiền net thì máy em không ổn đâu anh ạ. Nên là anh biết rồi. khả năng là sẽ cần khả năng là các anh, tức là trận này thôi em nói là sợ dính lên Nguyền lắm, thôi không nói nữa, nói cái là vỡ mồm. Tầm này lại không muốn lên Nguyền nữa, như kiểu hồi mình cắt giải Chung. Hồi cắt giải Chung sợ lắm rồi. Hôm nhớ mãi cái hôm mẹ các anh đánh tận 2 ván 2 bao năm, các anh đánh tận nó đủ 2 trận bó 5 canh đánh đủ 5 ván con. Thể lực thì vã hòn. Cái hôm đấy gọi là gì? Đánh từ mấy giờ? Từ từ để xem lịch xem nào, bởi vì hôm đó là trận từ từ em check lại lịch cái nhá. Marcel đến vị trí của Spirit rồi. Hoặc là Kim sẽ là một đóng băng vào vị trí của Zig. Sẽ là một đóng băng vị trí của Zig và kiểu Claude để hạn chế khả năng gây thương quá nhiều và make play rộng của đối thủ.
Và chúng ta sẽ xem xét rằng là bên phía của YANGON sẽ có muốn pick vào vị trí Erora, vị trí Esmeralda không đây, bởi vì con bài Uranus những cái con ba sẽ có thể bị khắc chế rất đắt vào con bài là Esmeralda. Cái trận đó là trận giữa có trận đó trận giữa team Debiger ở vòng play-in nhá, là trận Debiger Evin Game trận đầu tiên. Trận thứ hai là giữa Kitbet Gaming với cả ONC PT. Anh không có Big Basia, anh Kyrie yêu nước, anh Kyrie yêu nước. Anh Hàn yêu nước. Từ không, Han Myanmar anh ơi. Han Myanmar, và sẽ là Benedetta đi đường kinh nghiệm. Benedetta đi kinh nghiệm thì anh thấy không ổn lắm khi mà đối đầu với con Uranus, bởi vì là con Benedetta thì nó nếu mà đánh với Uranus thì nó sẽ thuần bị kiểu bị khắc chế luôn, bị kiểu phế luôn cái chiêu 2 ấy. Đấy. Và những cái đòn chém từ chiêu cuối của Benedetta sẽ tạo tiền đề cho Uranus có thêm nhiều nội tại hơn. Thế nên là việc cầm Benedetta này đối đầu với Uranus thì anh thấy không hợp lý lắm. Nói chung là đó là ban pick bên phía của team GALACTICOS, và liệu đội nào sẽ chiến thắng đây? Chúng ta đến với game đầu thứ tư, trận đấu giữa tuyển Eagle và team Spirit. Liệu rằng team Spirit sẽ có bản lề hay chúng ta sẽ có 6 game? Liệu chúng ta sẽ có 6 game hay là nó sẽ có gọi là sẽ có bản lề đây? Bản lề đâu bản lề hoặc là bản lề hoặc 6 game bản lề hoặc 6 game thế thôi. Ok, vòng dừng khá cơ bản thì hai bên thôi ăn trước, còn mình còn một tím thôi đây, vị trí của GALACTICOS đến vị trí Han, và do đấy ONIC thì quyết định ăn trước con thằn lằn. Thực ra cái tốc độ farm của con Xin không phải bán cãi rồi, tốc độ farm rất nhanh, và với những cái tay nhanh, tay kiểu gọi là những kiểu tay mơ thì sẽ farm con này cảm giác rất bình thường, bởi vì là con này đánh đơn mục tiêu và việc farm những cái bãi quái như là con farm màu tím nó sẽ trở nên rất chậm, nhưng mà thực sự thì nếu như kiểu cái trích farm mà lao vào đánh tầm gần xong lại lao ra bắn cung ấy, nó sẽ khiến cho việc là con Xin là farm rất là nhanh và kéo về cái dây từ dòng Sunset Lover, và sẽ là một chút sự va chạm nhẹ đây, và chúng thấy Costream đến đây rồi, có lẽ là văn về những play chạy về kịp. Bây giờ thì GALACTICOS quyết định là xâm lăng dùng để có cấp 4 server cho vị trí của Hàn. Con thằng này rất là có sao vô từ đây là sao choán khỏi vị trí của Loveling rồi, cho tất cả vị trí của đó là dòng Rowis, và sau đó sẽ có con người đá lần này và quyết định là xâm lăng thêm một nhịp nữa. Choáng rất tốt, có trừng phạt nhưng không, Hàn trừng phạt vẫn tốt để có thể lấy được con thứ này, từ con bùa đỏ này, nhưng dính một nhịp bóng băng từ vị trí của đó là Tower, và thêm một con quái nữa thuộc về vị trí của đó là bên phía của Zaurigos rồi. Dừng 2k9 có vẻ là đánh nét căng anh em ạ. Nét căng nhưng không phải nét thường đâu. Nét căng, rất nét luôn. Đánh con Xin này nét hơn tí đến Philippines đấy. Ok rồi, còn bây giờ tình huống mà muốn ăn con rùa rất nhanh, và Han đã có con rùa rồi. Điều đó thì sao? Linh có bị ấn tung không? Có thể là không, mình chưa bị ấn tung, và như vậy là đã có con rùa nên vẫn có thể sẽ chơi được. Sao đã phải nằm lại rồi. Han bắt đầu lao tới, Han bắt đầu đụng ai đây? Tốc biến được sử dụng từ vị trí của Dolly, một cái cú tốc, chính là đúng là tốc biến đã được sử dụng rồi. Cái hấp của game nó đang hơi thị chậm quá nên là không kỹ. Còn đây là một tình huống mà sẽ là dọn lính từ vị trí của Jing rồi. Jing sẽ dọn lính vào một góc núp của đó là Blink. Blink rời khỏi góc núp đó. Blink có bất cứ cái hay không đây, đang bật cho mình đo chiêu 2 lên để có thể tăng tốc chạy, và đúng không? Để con quái để có thể hồi máu, đang cố muốn lấy cho mình, đang cố lấy con cua và lấy được thành công từ vị trí của nó Sansi. Sansi lấy được con quái này rồi. Còn về phía bên kia thì đường giữa này đang chuẩn bị một pha đánh nhau, và bên phía của là cái chiếc căng đã mất đi từ vị trí Sunset Lover, không sao cả. Đường trên này thì có vẻ là Sinh hơi khó trước một con Uranus khá trâu, và Sunset đã bật lên rồi. Hơi lag một nhịp nháy màn hình, hơi lag một tí. Bây giờ thì sao đây? Cái xe bắt đầu nhịp đánh vào rồi, cái xe đang cần phải chạy, có bánh xe được sử dụng tới, rồi góc kim được sử dụng, có sát thương khá đau vị trí của Laurigois, vũ khí tử thần, hai cái vũ khí tử thần sử dụng lại, nhưng khi hai người bắt đầu thêm gì choáng nữa thì cô đã phải đập xuống rồi.
Hiko đã nằm xuống, còn đằng này thì sao? Vị trí của Kibomba lấy được cho mình rất nhiều giáp trụ, nhưng mà đường dưới đây ra Dinh còn lấy được full giáp trụ cơ, và thêm cho mình đó là tầm khoảng nửa cây máu giáp trụ. Có lẽ sẽ không lấy được full giáp trụ đâu, và đúng là như vậy, không lấy được full giáp trụ. Mạng vừa rồi hơi lag một tí, không sao cả. Anh Trường nghe thấy em nói không? Có, em vẫn nghe thấy em nói. Ok, quan hơn chúng ta đang thấy là bên phía của YANGON họ đang có những cái lợi thế rất tốt hơn về đầu game. Technical hiện tại thì vẫn chưa quá nhiều đâu, nhưng mà tổng quan thì vẫn là một cái tiền đề rất tốt thì phía của YANGON để có thể chiến thắng bên phía Spirit. Và ta thấy là con dù bắt đầu ra rồi. Bên phía Spirit thì họ đang có lợi thế hơn về mặt người chuẩn bị sẵn ở đây để có thể ăn con rùa này, và Han ở đây, Han bắt đầu muốn dọn thành, bắt đầu muốn ăn rùa rồi. Và Kibomba sẽ cần phải cẩn thận hơn trong pha này khi mà hiện tại các thành viên bên phía của YANGON bắt đầu nhồng lên rồi, và con rùa thì cái dao cuối rồi, dao bắt đầu nổ ra, Blink bắt đầu lại rồi, sẽ đúng đấy các bạn Blink và có thể luôn hất được vị trí của Han có lẽ chỉ một hiệp mà thôi sẽ là bạn của chàng Hiko có được cái double kill thì bắt đầu là bạn của Dinh, và Dinh lấy được lại của bạn Sagua để có thể cân bằng tỷ số. Bắt đầu lại là tới từ bên phía của team Spirit. Chúng ta cũng sẽ làm từ lần này ném tuyển choáng tặng vào vị trí của đó là Blink. Han thì không thể tiếp cận được, của thủ Han cố gắng chạy, nhưng mà cái liên chống viện sử dụng tới Alex tới nữa có nhiều sát thương đấy, nhưng mà không được, đã có đủ rồi, đã có 10 số trên mặt kiếm cho vị trí của Hiko rồi, như khoảng tầm 10 số hay 20 số gì đó như em nhớ thì phải. Và bây giờ thì sao? Bây giờ thì Stranger bắt đầu có thế để ép rồi, mặc dù đã mất đi một trụ đường dưới nhưng đổi lại bên phía của team Spirit có trụ đường trên. Kibomba bị cấu rỉa một nhịp cũng không phải là quá lo lắng lắm, lướt về rất đơn giản tới vị trí của Sao mà thôi. Dinh đã tới đây, Dinh muốn chặt vào vị trí của Kibomba, chặt là khá đau nha, chặt khá đau, nhưng khả năng hồi phục của Kibomba là có, nhưng mình dính nhưng mà chỉ hất tung nữa, có cho tôi được bật lên rồi. Bây giờ Blink đã bị trở chân, Blink có một nhịp khiêu khích vào vị trí của Kibomba, rồi Kibomba thêm một nhịp khiêu khích bắn tới vị trí của đó là vị trí của Sanji, nhưng chưa được. Khi cổ ở đây thì bị tìm thấy, bởi đó là vị trí của Han, nhưng sẽ lùi về. Đường trên lính đã chạm trụ nhưng có crop để là vẫn sẽ ok mà thôi. Giờ thì sao đây? Quyết định là muốn ép trụ đường giữa, thì ép được không đây? Blink thả mình khiêu khích ra, Sanji cuồng bắn, Sanji bắn được rồi. Kibomba đang Kibomba hơi cao ra lấy được bắt được vị trí của Blink, nhưng mà cũng chỉ đơn giản là choáng một vị trí của Blink mà thế thôi. Trận đấu đây thì bên kia của team Spirit họ lại có một lợi thế tốt hơn rồi, họ có một rùa, một trụ và dành khoảng 900 tiền, và có thể hơn là bên phía của team Spirit sẽ cần để ý những lợi thế của bản thân mình. Hiện tại thì người chơi chủ chốt là người chơi đi rừng của bên phía của team Spirit đang chênh hơn so với người chơi đi rừng bên phía của YANGON là 1k3 tiền, và sẽ là cái trụ này hiện tại thì chỉ có một mình Dinh ở dưới đây để có thể đép thôi, mà bên phía của các thành viên team Spirit quyết định đi lên để trừng phạt không? Ăn con rùa này mà thôi, và trừng phạt rất tốt ở bên của Han, kéo được của Han về. Mình làm lại rồi, đừng có phá rồi, đầu cũng phá bắt ra, yếu máu, rất nhiều người yếu máu nha. Sao vua yếu máu luôn rồi. Hai thành viên bên phía của team Spirit làm lại, hai đối hình viên bên phía của có thành tẩy cái tay làm rồi. Và Kibomba lấy được cái mạng của vị trí của người chơi cai dê. Vâng, anh cầm Red Dot, anh vẫn gây được sát thương à, vẫn rất ảo. Anh vẫn làm chủ sát thương, và thậm chí là trong vừa rồi anh múa giữa bầy sói, múa giữa 4 thành viên, quá điên rồ là Kibomba. Vâng, rất ảo mà bên phía của team, từ vị trí của Kibomba. Anh Giai thực sự là anh gọi là anh xứng đáng một câu nói, đó là kẻ mạnh không phàn nàn về môi trường. Còn đây là kẻ mạnh không phàn nàn về vị tướng cầm cho sát lại vào tình huống mà cái tẩy rất khéo vị trí của ba để sử dụng thêm cho mình lưỡi kiếm biông nữa, đồng thời và sử dụng lên vị trí của là Sanji đang muốn bắn vào, trả lại cho tôi cô là khá nhiều, cho tôi được bật lên rồi, đang muốn lao vào đánh nhau. Vị trí của Blink ở đây có vị trí khiêu khích ra, nhưng mình choáng nữa, nhắn tin quy thải gọi lại sát thương, và vị trí của Blink bị lôi về, Blink bị bắn khá nhiều, vũ khí thủ thuật được che với những đồng đội của mình trong quá trình đã lấy được mình cái trụ được trên này rồi. Đường dưới có lẽ cũng sẽ mất tôi khi mà các thành viên bên phía của team IG khá yếu máu, họ sẽ chấp nhận đổi trụ trong cuộc lần này. Khá khó. Bên phía của team Spirit họ đang có chênh lệch khoảng 1k6 tiền rồi. Các thế Snowball hiện tại bên phía team Spirit là có nha. Và hiện tại thì bên kể cả người chơi Dinh thì anh ta đang cầm một cái Beta, nhưng mà đánh cũng không chủ động cho lắm. Còn tới Han thì đang có một cái đây cũng không hề đẹp. Và các thành viên bên team Spirit họ vẫn đang chờ vào những cơ hội tiếp theo của trận tranh. Và tôi thấy rằng là bên phía chúng ta sẽ đây là một khoảng lặng khá.
trước khi 11 trước 11 giây tiếp theo. 11 giây tiếp theo sẽ đến với cái lượt lót đầu tiên. Thì chúng mình mình còn Vasia tôi chỉ nghĩ đấy là xe Tabon trên dặn đường. Còn bây giờ thì sao? Còn bây giờ sao? Vị trí của Trinh đã bị đóng băng một nhịp rồi nhưng sao cô không kịp làm gì cả. Vâng, còn giờ San thì dịch chuyển tôi không sử dụng binh ảo qua trở rồi lên. Blink có một góc đâm là hay nha, nhưng đã bị phát hiện với đó là vị trí của Cuba rồi. Anh ta muốn làm gì? Chỉ cần là vị trí của đó là Blink muốn di chuyển ra. Blink đang bị cầu, mình bị hất tung rồi. Blink sẽ làm gì đây? Có xe tới từ vị trí của đó là Hạng. Đấy, thấy con kim được sử dụng tới cho bắc hai người. Hạng bị hất về. Hạng đang ở đây khai yếu máu. Hạng trước pha tốt. Yuki Trinh bắt đầu bắc vào. Được Cuba được sử dụng vị trí của San ra cắt tông là sát rất nhiều. Nhưng Hiko có double kill và skip vị trí của đó. Lico có triple kill. Hiko cố về Hạng. 4 người rồi. Còn có con lock nhưng mà bỏ lại quá nhiều thứ. Đây sẽ là một con lock không cần thiết của YANGON. Khi mà họ mất đi 4 thành viên sau khi việc của tổ chức unlock. Bị Team Spirit khai thác quá dễ dàng. Đây sẽ đã mất đi khiên trụ của mình mà thôi. Các là khó khăn cho YANGON khi mà họ muốn giật lại thế cơ này đấy. Họ có thể gọi là kiểm soát mục tiêu tốt hơn, nhưng mà về phía của Team Spirit họ lại có mạnh hơn và hơi phản Tranh. Và trong pha vừa rồi là một cái pha Mania thì cho phía của người chơi Hiko. Team Spirit. Vâng, họ thực sự là trận này mà tôi nghĩ là thắng khả năng cao họ sẽ giành chức vô địch anh Trường ạ. Khả năng họ sẽ giành chức vô địch đấy. Vì mà họ đang quá áp đảo đi. Đúng rồi, họ vẫn đang rất hay. Tay của họ vẫn rất to và đang liên tục áp lực. Chúng ta xem nào, 54 số trên vạt kiếm là những gì Hiko đang có. Bây giờ thì Hiko cứ mỗi phát bắn nào mà có thêm cả cái thanh hoàng kim nữa thì không khác gì là cái cửa tử đang chờ cả. Đang chụp đường dưới mất thì các thành viên bên phía YANGON thôi. Đợt lấy này chỉ cần được dàn vào quá cao, thằng chống trụ đường dưới này cũng đâm thời dưới mất. Và bên phía các thành viên của Team Spirit sẽ muốn là lùi về một nhịp. Hiện tại họ đang chênh khoảng 6,5 tiền rồi, họ không muốn mất cái khoảng cách đấy đâu. Bên phía YANGON họ sẽ đánh có vẻ như là đang khá chủ quan. Giữa khi ông bài cầm một bất kỳ cờ tướng nào đi được kinh nghiệm mà chỉ cần là một đỡ đòn đấu sĩ thôi, anh đánh rất điên, khiến cho bên phía của thành viên của YANGON ta chỉ đến hoàn toàn ngược. Tầm này thì liệu có thực sự là ổn không anh em ơi? Thậm chí là khi bóng ba chỉ thua lượng sát thương gây ra anh cày dễ thôi. Ui, là người gây sát thương nhiều nhất đến từ vị trí của Team Spirit. Hiền quá. Quá đến rồi, thậm chí cái vòng 3 và đi kinh nghiệm của Team Spirit mà thôi. Sự là rất điên từ vị trí của anh Keep Bomba. Anh ta đang chứng minh rằng là anh chứng minh chúng chuẩn cho câu nói là kẻ mạnh không phàn nàn về môi trường, kẻ mạnh không phàn nàn về con tướng. Kẻ mạnh thì không phàn nàn việc là phải carry hay không, vì anh chả cần carry anh vẫn là bố chúng mày. Thế tôi, vâng. Và người châu Âu đang rất cân với chức vô địch đầu tiên của khu vực của MLBB rồi. Họ đang gần hơn bao giờ hết. Và có lẽ rằng Team Spirit sẽ, nếu như mà chỉ cần Team Spirit thắng tôi thì có lẽ châu Âu sẽ được đầu tư rất nhiều. Vâng, bây giờ thì sao? Có lock đã xuất hiện rồi. Và vị trí của Team Spirit đang kiểm soát tầm nhìn ở đây, cho tôi bật lên rồi. Hàn bắt đầu di chuyển ra, nhưng tốc độ lock là nhanh quá. Tốc độ ra của Hàn có băng vào không được, nhưng phạt tốt trên vị trí của Rodriguez và phải bỏ con lock này thôi. Phút thứ 12 không có dòng trụ nữa thì làm gì để lấy gì để mà cản Team Spirit công nhà đây. Ui, làm gì đồng thời cũng có thể bị giữ lại với cái thành viên bên Team Spirit nha, phải mất tốc biến rồi. Chỉ cần chậm đúng một vài nhịp và tốc biến thôi sẽ là bị hất tung ngược trở lại đến từ vị trí của người chơi Sunset Lover. Clock sẽ là Clock xuất hiện đứng giữa. Vì các thành viên Team Spirit anh đánh rất chill nha. Họ có thể chờ con lót này, chờ một đợt lính cao đi lên và bắt đầu cùng nhà với sự áp lực quá lớn của bản thân mình. Họ có thể quyết định sự áp đảo. Bây giờ thì bắt đầu vào rồi. Ui, bắn một nhịp vào Trinh.
đánh một nhịp sọc tiến sâu vào vị trí của Dinh rất khó chịu. Alex một cái anh mới chạm miếng thêm một nhịp chém nữa, Dinh phải chạy về. Có con lót tay sao thủ được, vẫn không thể thủ được một trụ của mình nữa. Đã có gì cái tên của đó là Team Spirit chịu được chân, có lẽ cũng sẽ mất tôi khi mà lượng máu còn lại là rất sắc sẹo. Dinh có băng ra, băng được không đẩy thì dính một nhịp phát tung nữa, vẫn kịp lướt về. Bây giờ thì sao? Vâng, bây giờ thì sao đây? Lính tràn vào lên được trên và sẽ có thêm một trụ nữa dành cho cái tên của đó là Team Spirit rồi. Bắt đầu tràn vào cho tôi bật lên rồi. Lính tràn vào nhà nhưng vẫn đang là thủ tốt cho cái tên của đó là GALACTICOS. Đường dưới có lẽ cũng sẽ mất khi mà lượng máu không còn quá nhiều. Sẽ là 3 đường cho Team Spirit. Họ đang hoàn toàn áp đảo về phía gian GALACTICOS đại diện cho khối Myanmar, và thậm chí là họ có thể đánh nhà luôn nếu như họ có thể giành thắng. Đợt địch siêu cấp đầu tiên ở đường giữa đã bắt đầu xuất hiện rồi, và nếu mà kéo ra để con lót về sau thì bên phía Team Spirit họ cũng có một cái đà ăn. Sẽ không là một vấn bay khó cho bên phía các thành viên bên phía gian của bên phía Team Spirit khi mà họ muốn chiến thắng trận đấu này. Lượng vàng hiện tại đây là 10.000 tiền rồi, họ phải quá xa để từ phía gian GALACTICOS có thể lật lại được. Giờ thì một điều mà ngay cả một pha giao tranh thắng chưa chắc đã khiến các thành viên bên phía gian GALACTICOS có thể lật ngược lại thế cờ. Vì gian GALACTICOS họ phải đánh thấp thôi, họ phải trông chờ vào những cơ hội giao tranh, hạn chế việc lộ mặt quá nhiều để dẫn đến fan lover để khiến cho các thành viên bên Team Spirit có thể khai thác được. Giờ thì xem một tình huống mà bây giờ những cú trong tuyến xấu sẽ cực kỳ nguy hiểm. Sanji bây giờ thì chưa có tiền, con Nip đang làm 10k quá nặng rồi cho tôi bật lên liên tục, rất khó để có thể có những pha tập kích khi mà cái chân Sơn cứ sẵn sàng ra tay. Còn đây là vị trí của Tranh, đâm lại rồi, có rồi, hết rồi. Dính băng ra trong vô vọng và đó là double kill cho Huiko. Không có triple kill đâu anh em ơi, khi mà Trinh đang thể hiện sự áp đảo của mình. Mây bay này là mây bay lên tiên đàng rồi. Bây giờ một tình huống sống sót vào vị trí của Hiko, thế mà Kim được sử dụng lên, đóng bật vị trí của đó là Idora, được khóa được sử dụng gót lại cho vị trí của Hiko rồi. Đang bắt đầu đánh nhà và bạt lề dành cho Team Spirit. Một trận đấu 3-1 về phía Team Spirit, họ chỉ cần thắng một trận đấu nữa thôi, một game nữa thôi, họ sẽ là người nâng chiếc cúp vô địch giải MSC năm nay. Vâng, một đội hình tới từ khu vực châu Âu, khu vực đầu tiên sẽ có chức vô địch lần này. Vâng, không còn nghi ngờ gì cả, thật sự luôn. Nó vẫn đang là một cái gì đó phải gọi là, nó vẫn đang là thực sự không có gì. Bây giờ tôi đã không biết rằng là liệu còn cửa bật cho bên phía của team GALACTICOS không, khi mà họ đang rất khó rồi. Vâng, đội hình của bên phía của Team Spirit họ đang quá đẹp đi, họ đã áp đảo về phía GALACTICOS trong 2 trận đấu vừa rồi, ngay cả trận đấu đầu tiên nữa. Và hiện tại thì có thấy chúng ta vẫn chưa thể thấy hết tiềm năng của bên phía người chơi bóng bà. Anh ta make play quá tốt, anh ta múa giữa bầy sói với các bạn Uranus phải chống chịu quá nhiều. Thậm chí ngay cả những tình huống ngặt nghèo nhất thì anh ta vẫn có thể vào bách lại được. Đấy đích thực là một người chơi đi đường kinh nghiệm tốt nhất cái giải đấu lần này. Nếu nói là quỷ cũng không sai anh ạ, nhưng mà anh ta đang thi đấu phong cách thực sự quỷ kinh khủng. Bây giờ thì có lẽ sẽ là một phép màu thôi, chỉ mong là một phép màu thôi, một phép màu mới có thể cứu được team ấy thôi. Từ giờ em đang không biết rằng là cứu team này cứu kiểu gì anh ạ. Khó cứu, rất khó cứu cho bên phía các thành viên bên phía GALACTICOS, và có lẽ là có thể nhá, sau khi cần thua họ sẽ xách vali và về ngay trong nước trong ngày mai. Hiện tại thì theo thông tin anh nhận được thì bên phía của khu vực Myanmar, nước Myanmar đang tổ chức watch party rất lớn ở tất cả cụm rạp ở khắp quốc gia. Đây họ sẽ là một niềm tự hào của cả quốc gia nếu như họ chiến thắng. Ít ra thì họ cũng đã lần thứ 2 sau 7 năm chờ đợi họ trở lại được với chung kết. Nhưng mà nếu như mà thua thêm lần nữa có lẽ chúng ta đến với gọi là một câu chuyện là cái duyên của người Myanmar với châu Âu anh ạ. Chứ họ vào 2 lần chung kết và đã thua rồi thì đôi khi nó là một cái gọi là câu chuyện gọi là cái duyên.
Giống như Việt Nam mình vậy, từng một cái hành trình cổ tích khi mà chúng ta vào tới tận chung kết của U23 châu Á. Thật sự, nó là một câu chuyện cổ tích rồi, nhưng tự khi mà chuyện cổ tích nào cũng tàn, không có cái gì gọi là đành phải chịu thôi chứ biết gì nữa đâu anh em. Và mình nghỉ ngơi một ít phút để đến với trận đấu tiếp theo và anh em đừng đi đâu nhé. 1-2 phút nữa thôi chúng ta sẽ đến với trận đấu tiếp theo rồi. Chúng ta sẽ qua về phần đánh giá Van Dijk và một chút technical problem đến từ vị trí kèo Xuân Huy. Yeah, I think I said this yesterday. He is shaping up to be the most terrifying player in MLBB because at this point, I don't know, man. He's a guy of nightmares. Like as the saying goes, you can't reason with the dragon when your head is in its mouth. And the thing that the Kid Bomba has been doing is just pure destruction. And if you want to go for comfort, sure. Yeah. But deal with Kid Bomba for you to actually be comfortable. Until then, it's not going to happen. Yeah. It's funny because, you know, I named 4 of the players on Team Spirit, and I didn't mention Zauer. And one of the reasons why is, again, he doesn't, at least from what I saw, have almost any deaths. And again, on the YSS, which has been a talking point, like, don't pick it. Why are you picking it? We haven't seen it work. Still finds a way to make it work. And Han reaching deeper and deeper into stuff that, you know, we're questioning, LaFell. But Team Spirit just feel like they're too comfortable across the board. And the thing that Zauer Eco is more about testament of everyone else. Everyone does so much that he's like, anything for me? Hello? Eco just goes in, gets maniacs, you know, gets a double, gets a triple, and he's like, I mean, sure, I mean, as long as we win, I guess. Yeah, Hiko Mania is back. Yeah. He came back in this game, especially. We didn't see a Savage. He was close to getting one. I think a couple times we saw a Maniac from him as well, but the way that he managed this even on a Granger too. So that's something, right? Yeah. That's something for Spirit, because they went in this game with a lineup with 2 heroes that you're just not so used to seeing anymore, especially in the current meta, but they find ways to make it work. And the Baksha, the Benedetta coming out at the very end for YG. It didn't prove successful, but it did prove that they were willing to change things up. They know they need to do something different. And sometimes, LaFell, once you do get that answer, it could turn its head on a swivel. This could be a very fast 3-2 into a 3-3 and send us to a Game 7. But of course, you know, they've got to fix some of the stuff that you guys have pointed out on the desk, and obviously you pointed out within game that you want to bring up to our attention. Yeah, I mean, here's the thing. It's not that YG didn't try, right? YG, even with the draft, they tried to deal with the Uranus of Kid Bomba, but it's, I don't know, at this point, Kid Bomba feels inevitable because here's the thing. He's Thanos, man. They already have this Boxia, where Boxia reduces the healing as well as the shield that the Uranus has. And yet, even with a very bursty, you know, always chasing kind of EXP laner, they still weren't able to do it. So I think this might just stump YG just a little bit because it's not that they didn't have the idea of shutting down Kid Bomba. They invested 2 heroes into it. Yeah. And yet it's still not enough because as we're going to be looking at the clips here, again, like one thing that I do have to say that is consistent with all of Team Spirit's wins is the fact that you know about resources, right? You know, like abilities, ults, and all those kind of things. One other resource is HP. And we see that YG sacrificed a lot of the HP to get these neutral objectives. But when you're going up against a team with a Sky Piercer, that's going to be pretty difficult because as we see here, the thing that I want everyone to see throughout all the clips is just the amount of HP that YG is willing to give throughout the poke that we're going to be seeing here. The poke coming in from the Yisun Shin, Sunset Lover, as well as Hiko. There are 3 members coming in from Team Spirit that can deal damage without putting themselves in harm's way. And even though this one, Zauer got it, but I feel like there's still a chance that Harden was able to get it. But this is also another thing. This is not okay, Rain Day, which is after getting a neutral objective, go for the fight. Yeah. A lot of teams do this, usually get punished. Yeah. Team Spirit at this point is an anomaly about getting an objective and then continuing the fight. But again, look at the amount of HP that they have. Yeah, look at that. It's only Kid Bomba that is low, but hey, he's healing up every second. So it basically means that he hasn't lost HP. And then look at the HP of everyone else. Ying is low, Han is low. Even looking at Kaiser,
basically almost everyone is half HP. We're going to be continuing on the clip to see the trend here. This is one of those moments where it's good attempt coming in from YG, securing this by the Beleric using the ult to stop the members of Team Spirit. But again, I'm going to be a broken record here. Look at all of the HP. Everyone is full except for YG, and then that just gives Team Spirit an avenue to just keep on going. This is the point where we thought things could turn things around just because the Eudora was able to hit the Thunder Wrap onto 3 members. But again, Kid Bomba being a nuisance just waits on that BMI. Sanji travels back, gets the kill. We're going to be continuing. This is, I think, the final clip here. And it's just the same thing. I'm going to try to reverse. Okay. Look at Han here. The thing about Han is that he took damage because of Sunset Lover. Sunset Lover in this matchup, he kind of doesn't care about too many people. It's just Han, because what is Han gonna do? He's a boxer. He's just gonna stay there and then eventually get picked up. And something to think about as well is this is a Lord. Lord does true damage, and there's not a lot of heals, right, coming in from YANGON. Just look at who's healing here. Yeah. It's just the Beleric, but even Beleric, he has to hit someone for him to get the heal. Everyone's low HP, and then everyone from Team Spirit is basically full HP, so they just keep on going in, and by this point, there's enough Sky Piercer stack to help out Hiko to secure that Maniac. So yeah, I'm sounding like a broken record, but it's because it keeps on happening over and over and over again. That just shows what even our casters are talking about. Something with the pressure, you do crack a little bit, and I feel like how it does with YG is that they couldn't readjust. This draft is about those neutral objectives, but they sacrificed way too much to get those neutral objectives and then gave over a lot of Sky Piercer stacks. That's the reason they lost. Yeah, a lot of times the game-changing plays, the game-dictating plays really happen during these objectives. It's sad to think that they may have had tools to deal with members one at a time, but the members that they really wanted to deal with the most were members that were out of reach. And it was only really Bomba who was making all of this possible. He's too much. He is too much. He is, as he said, inevitable. Inevitable. It feels like they need a way to deal with Bomba. And I feel like you have to let other things go. You have to lose outside of the EXP lane. I think you have to let Zaur take on what he's going to take on. You can ban the Harara, and you can let him do whatever he's going to do, but I just think that when Bomba is in the lead, and we mentioned this from the very beginning, where the EXP lane helps the jungle succeed so much, you've now mentioned another layer which is so much more important, which is the spacing. And he is spacing out the rest of YG. They're respecting him way too much, and I don't think it's too much for what he's done. He's clearly been effective, but is there a hero, is there a setup that they could figure out Kid Bomba has to respect more, so that he has to group up so that they can control more of the space? So here's the thing, yes. And the answer is, if we look at all of the draft patterns, Bomba's heroes are usually picked first. The one time he was picked last is on that Sora. That's right. Right? So as long as the Uranus, Esmeralda, and likes are open, then he will pick it up first. But then, here's where the problem lies. I feel like even with a counter matchup, Bomba can outplay it. He can still do it. That's the problem. I mean, like, the idea is there, the theory is there. Execution, way different topic. Yeah. It's a good point. They may just be out of picks, out of options. I mean, YG are staring a loss, you know, straight down. And I don't know, Greg. I think how you lose is important. This isn't it yet, but they've got to give something else, a different taste, a different look. Yeah. Do you feel like if they're going to go all in on solving one problem, it has to be Bomba? Does it have to be Zaur? Does it have to be Hiko? Sunset? Who is the one problem, if you had to choose one, they would need to solve? It's tough, because I think they tried to do a lot at once. It's taking out the Barretts already from Bomba. It's taking out the Paquito already from Hiko. It's taking out whatever they can, especially if they're on, let's say... Second pick, they have to take out a Freya. Yeah, so I think they've tried to deal with the most difficult ones, but more and more problems just keep coming out. But do you then need to go away from taking Claude early and need to prioritize something in the desperation for, okay, we need a better mid laner. If we don't, it's going to get banned out. Like, they're getting Zushins, you know, Eudoras. They're getting picks like that without really working hard for them. So maybe they just need to say, let's let the Claude go. Sanji, you're going to have to pick up a little bit of the slack here. And we're going to force them to say, hey, you want to pick up Bombas? You're going to lose big time in mid. Brigitte as well as Rainday, this kind of shows the strength that Team Spirit has, where
if there are more bans, it will hurt YG more than Team Spirit. Because here's the thing, imagine if YG bans out 5 EXP laners. Bomba still has something up his sleeve, like the Lapu isn't contested. And yet look at how strong he is on that one. We cannot say the same thing with YG for now because, like you said, it's always the Claude. Yeah. The worry is if they don't pick up the Claude, they pick up something else, it's not going to be as good. Because right now, this is the biggest strength that Team Spirit has shown. It really doesn't matter what you banned. Our book of heroes is just way more than you. I agree. Because I think some of the biggest threats to YG and their hero pool as well are even bigger when you look at it at Team Spirit and when they get their hands on it. So it's weird to say, but it's YG right now forced to ban out most of their comfort and their stronger picks. Yeah, it's true. So they're pushed to a spot where they have to bring out more, but then it's solved by Spirit. So I think that's a question for YG right now that they're in this position. Do they have even more? Because they tried. They've been creative with the Baksha Benedetta, but it did not work. But that goes to our other conversation is Team Spirit fans ready to erupt, getting excited, YG as well. But I think it just has to be, as you see a little back and forth there, it's just got to be, okay, we've taken a lot away. Yep. What can we open up then? Because if the answer isn't to take away, then the answer has to be either to execute better or to open things up. I would say the Hail Mary is let Bomba take whatever, leave Paquito out, and then completely ignore him. Meaning, okay, ban out the Barats, but try to ignore Bomba and try to basically get the other 4 members. But the reason why that can't happen is we see how Sunset Lover never gets caught. Hiko is also very hard to catch, and Zara Egoist, he has died like, I don't know, maybe 3 times this tournament. I have no idea. So it's easier said than done. Either you ignore Bomba or put everything onto him. Doesn't matter. It's still going to be bad. Well, Zushin picked up, and I think for YG, that's got to spell a little sense of comfort heading their way, even though there's nothing exciting about seeing Kid Bumba and Zauer Egoist in those first 2 pick positions for Team Spirit. You might be right, What Kid. do we want? Yeah, you might be right. I'm just saying you might be right, Kid. Because it was written Kid Bomba Finals MVP in the placards. Oh. If we do, can kind of seal the series here. But speaking of, it's a flex. The Paquito gets They leave the Paquito open. I mean, it's the only way to do it. Damn if you do, damn if you don't, right? No matter what you ban out, something is let through that you're like, come on, man. Why does it have to be like this? Yeah, which I feel like is still a flex, but maybe they might be a bit more cautious about this because the Juicin showing up would mean Ok, chào mừng các bạn trở lại với MLBB Esports Studio. Chúng ta đến với game đấu thứ 5 trong ngày thi đấu trong trận chung kết lần này, và chúng ta có 3 trận tướng đầu tiên đã được pick. Đó là Juicin, Universe và Alot từ YANGON GALACTICOS. Bên phía bên kia đó là Sunset Love, vị trí của Paquito và Marcel. Anh vừa nhắm một chút và nó chợp mắt lại luôn. Hôm nay thật sự chưa anh không ngủ. Sửa em cũng anh khát ngáo ngủ. Giờ đã là trận đấu cuối cùng, trận đấu match point rồi. Đó là Harley dành cho có lẽ là hơi khó cho bên phía team Paquito này. Nếu mà Paquito đi đồng vàng sẽ khá điên, vì Vico đấy Paquito cũng khá điên, khá tốt nha. Nhưng mà trận 1 là trận 1 là win anh ạ. Em nhớ trận 1 win. Còn mẹ hôm nay CW đưa cho anh Kera cầm Paquito đánh hay vãi lìn. Mẹ đây đéo phải Kera, đây đéo phải Kera em. Đây không phải Kera tôi biết. Đúng rồi, Kera tôi biết là chỉ có được phây ra thôi. Không thể nào có Paquito được như thế. Kera tôi biết cầm đấu sĩ đi đường vàng chớn lên tông cơ. Đúng rồi, sao đây phải điều tra anh ạ. Phải điều tra ngay. Điều tra ngay. Còn bây giờ thì sao? Hai được cấm cuối cùng rất nhanh, đó là vị trí của Uranus, vị trí của Lapu được cấm, rồi vị trí của Eagle. Về phía bên kia đó là Glue và Link rồi. Rất nhiều chất tướng đấu sĩ gần như toàn kê vào vị trí của anh Kim Bóng Ba thôi. Looking for a job. Đây là những anh cameraman ơi, hiếm hoi được lên sóng anh em ạ. Rồi ôi, nhìn cái bạc cấm của bên phía YANGON kìa.
3 slot là cấm một kinh nghiệm và 2 slot còn lại cấm vào vị trí đảo đường. Và vẫn để hở con Forvius cho vị trí kia bom 3. Đây. Vẫn hở kia Forvius cho kia bom 3. Vấn đề rồi. Thế là khá khó khăn cho bên phía thành viên bên YANGON. Đây, đội hình bên phía của Team Spirit họ đang có quá nhiều sát thương, chống chịu là có, sát thương cũng có luôn. Bây giờ mới gọi là vấn đề này, khi mà IG pick con xạ thủ nào cũng khó chơi. Tầm này chỉ có Ranger thôi. Và quyết định ba đang trước và đó là Potty. Sao không gặp Potty nhỉ? Sao không qua? Vâng. Sao không qua? Ba đang Potty. Và Potty thì sẽ có thể bị cấm cái gì vào cái tôi hay không? Bây giờ sẽ là vị trí của người chơi đường giữa bên phía của team Spirit. Đây là YANGON GALACTICOS. Họ liệu có một pha reverse sweep hay không? Và Selena đã được pick rồi. Anh thấy khả năng là YANGON họ buông. YANGON buông rồi anh ạ. Em nghĩ là tầm này nói được chưa anh? Hả? Tầm này nói được chưa? Vẫn còn nghe mùi đó. Từ từ. Ok. Phải chắc chắn đã. Dẫn trước ít chứ phải nằm mạng. Chúng ta mới phải nói đi đấy được. Chính xác. Ok rồi. Và đây là những hình ảnh. Đây là chữ ký của các anh caster. Vâng, anh Costa có vẻ là chúng ta sắp ấy rồi. Ui, bông hoa luôn. Ui, có hoa luôn anh em ơi. Ui, nó phải gọi là xịn sò con bò anh em ạ. Và chúng ta đến với trận đấu match point của phía Team Spirit và có thể là trận đấu thắng thứ 2 của bên phía của YANGON GALACTICOS. Ai biết được, chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ 5 ngày hôm nay giữa YANGON GALACTICOS và Team Spirit. Vâng, là đối với những bước di chuyển đầu tiên Hiko đấm một nhịp vào vị trí của Blink rồi. Đấm Blink là giáp nha. Blink phải lướt ngay và sẽ không bù máu. Và sẽ bắt đầu từ vị trí của con bồ tím trước khi đến với con thằn lằn đến từ vị trí 2 độ. Rất khó chịu từ vị trí của đó là cái re nha, dịch chuyển lên rồi nhưng lướt trước tới vị trí của anh Blink. Không sao cả, vẫn còn đồ để chơi. Hàn bắt đầu di chuyển ra và Hàn sẽ kiểm soát tầm mình, đó cái con cỏ tung tăng lần này một nhịp nhảy vào trước tới vị trí của Hàn và ngay lập tức lướt về với cái quả bóng khi mà mặc dù ném quả bóng trúng ở vị trí của đó là anh Sunset Lover. Vâng, Ricois thì quyết định là sang cướp con cua bọ cánh cứng, bọ cánh cứng và sẽ là cướp được thôi. Thực ra là do kiểu thấy được rằng là vị trí của Han đã có động thái anh đường giữa rồi và nên được cánh rừng của bên phía người chơi YANGON sẽ trở nên bị chậm hơn một chút. Quay về ăn có lẽ là muốn ăn con vị trí con cua vàng để lấy được tài nguyên cần thiết. Và bên phía người chơi Marcel với trong tay của Sauer việc sát gì để hạn chế việc bị phát hiện tài nguyên đến từ các thành viên bên phía YANGON. Và Lava có lẽ là được chụp ảnh rồi. Tôi thấy rằng là bên phía các thành viên của Spirit họ đang đánh khá nhạt nha. Vùng rừng hiện tại của anh Zaregovic đang tốt hơn khá nhiều so với bên phía của anh Hàn. Anh Hàn đã có sự bị động nhất định về lượng tài nguyên đang có lượng vàng, có lượng kinh nghiệm cao hơn một chút, nhưng mà hiện tại vẫn mất một cuộc kinh nghiệm. Quái đá vẫn còn nhé, anh Zaregovic có thể sắp xếp thời gian để có thể ra ăn quái đá, hạn chế việc bị mất lượng tài nguyên mà đáng lẽ rằng bản thân mình phải có. Và sau đâu đấy khoảng 1, 2, 3, 4, 5, 6 bãi. Nhưng pha gì combo liên tục như bây giờ lên là sử dụng. Nico đã phải đập xuống trong con rùa này thì đang cố gắng kéo ra vị trí của mình, đang kéo ra nhưng kéo không được khi mà nó có một nhịp tăng chiều và con rùa này có lẽ sẽ thuộc về các thành viên của đó là Team Spirit vào tôi. Cái xe bị làm choáng nhưng cái không có người giúp tương vào tới vị trí của đó là Team Spirit. Và đây thì sao đây, muốn ăn cho mình con rùa này rồi nhưng đó mới thật phức tạp. Blink phải rất tệ, Blink vẫn có luôn bình lượng giáp ảo để có thể hồi phục và như vậy là vẫn ổn từ bên phía của đó. Team YANGON GALACTICOS họ vẫn sẽ ổn trong tình huống vừa rồi, mặc một mạng đấy một rùa. Vâng, có lẽ là lời rồi. Khi mà đây là vị trí của cái bom ba đã bắt đầu bị đánh rồi. Thì mình làm choáng lên và được sử dụng tới và rồi bắt đầu bằng cái bom ba. Dồn thành công và lấy được một mạng của người chơi được trên bên phía của Team Spirit. Khống chế và sát thương khá nhiều. Nhưng Hiko có lẽ sẽ bắt đầu vào những Blink đẩy tường và có lẽ làm choáng với Hiko và Hiko mất một lỗ một nhịp. Phải Hoàng Kim và chính của thành viên bên phía của vẫn phải chúng một cái dây.
mà sẽ không có động thái muốn nhồng lên từ Team Spirit. Có một nhịp vào xích xác linh năng để lui về và không mất quá nhiều thứ. Linh vẫn vị trí của gái rè vẫn sẽ có máu để chơi thôi. Còn Santi ở đây đã phát hiện vị trí của Sour rồi. Hai bên đang liên tục nhá với nhau nhưng mà không kịp làm gì cả. Còn đây tiếp tục cạnh vào vị trí của nó Kipomba. Quyết định ghim vào Kipomba. Ghim rồi. Đường dưới có thể tự chơi được. Vì đường dưới có thể tự chơi được nên là không phải canh nữa. Tiếp tục mình nhịp lao vào. Hiko đã bị yếu. Hiko phải tốc biệt để có thể chạy đi. Kill tắp vẫn được sử dụng. Bây giờ thì có vẻ Kipomba trận này được sắp xếp khá kỹ rồi. Kipomba do mấy trận trước béo quá phải chăm sóc kỹ anh em ạ. Đấy thế này MLBB khóc mất. Ôi trời ơi. MLBB khóc mất. Nhìn con mình đánh MLBB khóc đấy. Vâng. Bây giờ sẽ phải farm rồi. Và bây giờ thì tiếp tục là những nhịp đánh. Đàn gì vẫn đang đánh rất tốt trên cuộc này. Trong đó bên kia thì sao? Vị trí của Sour đang hơi kẹt một tí vào rồi. Xong rồi Sour ơi. Có phải làm lại không đây? Không phải làm lại khi mà cái nhịp đóng bóng khá tốt. Phun lại chúng vẫn đang đằng sau ạ. Hơi đen cho bên phía của team còn Galacticos ra. Còn bây giờ thì sao? Bởi đã phát hiện tầm nhìn của đó hai người chơi trong bụi rồi. Linh thì sao? Ở đây thì một tình huống di chuyển vào. Sour muốn đóng băng cả hai người và đóng băng được rồi. Linh có một nhịp ăn cho mình đó là cái cặp phức tạp để có thể lấy tầm nhìn đấy. Một tình huống nhảy vào nhưng không được rồi. Chủ thể hóa được bật lên thêm một nhịp bất tung nữa. Trong game được sử dụng tới. Kêu được vị trí của ba chứ cú nó được sử dụng tới rồi. Liên tục chìm đấm. Hạn có con rùa này trong việc Kipomba sao? Kipomba đã phải đập xuống. Hiko cũng phải đập theo. Mạng tung về vị trí của Jing và người thứ vai đó là vị trí của Sour. Double kill cho vị trí của Jing. Kipomba trận này thật sự bị chăm sóc quá kỹ. Vâng. Bùi lập giáp trụ lại hết cũng quá đúng lúc và sẽ một trụ được dựa dành cho các thành viên của team. Nhưng còn GALACTICOS trận này có vẻ anh trai Kipomba hơi khổ rồi anh em ạ. Không ổn lắm rồi. Nhưng mà liên tục bị tìm thấy không thể nào giành được sát tường. Trận này thì liệu có khó hay không khi mà thế trận đang không thuộc về cái thành viên của team Spirit. Lượng tiền chênh lệch là 3k3 tiền. Có vẻ như là kể cả chúng ta không nói lời nguyền nhưng mà lời nguyền bắt đầu vẫn linh nghiệm anh ạ. Không nói nhưng mà lời nguyền vẫn có tác dụng. Bây giờ thì bắt đầu thì nhưng mà vẫn linh nghiệm mà có thể thấy là Hiko đang lên khá cao ở đây. Han thì vẫn đang đứng ở đây có thể có trừ vào hình Hiko có thể lên cao và giờ mà Kipomba đến đây phát được vị trí của Hàn và tạo một thế trận an toàn cho Hiko. Có một cái nhịp để có thể proxy lính. Vâng, sẽ là proxy lính thôi. Trong đó đường trên kia thì đang được dọn và đường trên kia không ai dọn. Linh có một cú tìm thấy vị trí của Kipomba của nó vẫn được sử dụng tới. Cô không chế trong con game được sử dụng tới. Đó vào đường đó chính là hai người. Bây giờ vị trí của Santi thì sao? Santi tốc biến để có thể lui về và trong khi đó thì Kipomba ở đây sau đó cái xe đang được sử dụng và Hàn đạp phán ngạo của vị trí của Kipomba rồi. Chăm sóc Kipomba hơi kỹ rồi. Có vẻ là mấy trận trước để ý mình bỏ quên anh đây là anh được chơi. Tập này anh đang có vẻ là bị kim khá nhiều. Cái tội để cho xanh hơi khó. Vâng, trận này thôi cho luôn cô phó véo xong bọn tao ghim được chết thì thôi. Và bây giờ thì sao? Bây giờ thì vâng liên tục có thể ghi đến 10 tốc biến bức tường rồi. Hất tung được hai người. Ôi trời ơi. Ôi trời ơi, hất tung nữa kìa. Ôi trời ơi. Ở đây Hiko rất rảnh nhá khi mà có cho mình cái trụ 2 rồi. Có thứ hai làm gì? Đồng đội chết. Đồng đội đây một pha gọi là cái bước chạy, cái bước đi sân, cái gọi là dịch chuyển không gian. Dịch chuyển không gian nữa. Tôi nhớ đọc chiều dịch chuyển không gian. Hai cái dịch chuyển không gian liên tục nha. Hất tung liên tục và Kipomba không làm được gì cả. Đứng dưới tôi tắt cho mày trụ ấy. Tôi tắt cho mày trụ đây. Vâng. Bây giờ thì sao? Hiko đang bị tìm thấy. Vâng. Hiko. Ui rồi. Có vẻ chứ à. Có vẻ không ai bị bỏ lại phía sau. Ở đây sau một thằng các bạn kia đóng băng hai nhân viên tuy ở đây cài rèm vẫn ở đây. Ui vẫn chạy mày. Đúng là không ai bị bỏ lại phía sau thật mọi người. Anh đâu còn CCLV thôi.
Còn Sunset Lover chưa có không chơi nhiều. Sunset Lover làm xuống chưa? Sunset Lover chưa làm xuống anh em ạ. Sunset Lover chưa làm xuống. Chưa làm xuống. Kiểu gì kiểu cũng phải làm xuống thôi. Khi vào vẫn đang là những nhịp sử dụng các mình các biên sẵn tới vị trí của Jing rồi. Rất khó chịu, vị trí của Jing đã bị tìm thấy. Kêu vào muốn nhảy vào, nhưng thật vào được bật lên rồi. Có bàn thật cá được sử dụng tới và kêu vào đã khá yếu, kêu vào liên tục bị lướt rồi. Có một bùn trúng vào vị trí của đó là vị trí của Blink, nhưng sao gì có bạc của đó là Kiko. Tay đưa bật lên rồi. Tay bật lên rồi. Làm gì đây? Kiko chết 12-0. 66.600 tiền là khoảng cách chênh lệch giữa hai đội. Thật sự là hình như Spirit kéo view à? Spirit kéo view sao lại đánh như thế này được? Không căn bản là chăm sóc bằng keyboard 3 kỹ quá nên là keyboard 3 không được chơi game anh ạ. Hay là do là mình nói là bên phía của YANGON họ buông rồi cho nên là những quan không khả năng anh ạ. Khả năng cái câu đấy với lại câu lời nguyền chứ không phải là người sớm. Không, nó là một phần của câu, một phần để kích hoạt đời người. Cái đây là team Spirit tăng kênh rồi. Muốn làm gì đây? Bắt vào vị trí của cái dây bị tìm thấy. Cái dây cách ra phải đào xuống. Để quang được sử dụng tới lên và lên được sử dụng phát tung được vị trí của nó làm sao gì con đã phải đập lại rồi. Trong khi đó sao khi mà không quá quẩy nhưng quẩy không được. Đằng kia vẫn có và ba thành viên bên kia chạy rồi chứ con lót này sẽ thuộc về cho team của YANGON GALACTICOS. Đau quá. Sao gì bắn đau quá. Có ý tưởng chứ mà không chịu nổi. Có ý bảng lần thứ 6 trận đây rồi. Ở đây thì cô cố gắng đấm nhưng mà tuy nhiên là no đam. Tầm này không, tầm này no đam anh ạ. Tầm này không có đam. Mất khả năng mất giao trụ rồi. Mất giao trụ đường trên rồi. Còn trụ đường giữa chưa mất thôi. Chọc một phát. Ủi ôi, anh chọc một phát kìa. Lao vào cứu tàn vỡ. Không chưa cần sử dụng cái tàn vỡ khi mà bây giờ là KDA là 303. Nhìn KDA của Keyboard 3 đi tôi thấy Bomba khóc mất. Đánh như đây Bomba khóc mất. Mẹ Bomba khóc mất. Vâng, nó xuất hiện ở đường dưới rồi. Vâng, sẽ xuất hiện ở đường dưới mà lớp 6 trụ đã mất. Giờ thì sao? Chỉ cần có thể end được luôn trận đấu này nhá. Vâng. Mới phút thứ 10 mà thôi. Vâng. Thì cô vẫn tích cực để đẻ. Một pha. Không biết có dùng gì không khi mà thật sự là 4 đánh 5 trong tình trạng này thì khó lắm. Tôi khó rồi. Khó quá rồi. Mất trụ rồi. Nó còn chưa tới. Nó còn chưa tới. Mũi tên vừa làm trúng vào vị trí của đó là sẵn gì nhưng có mình người trẻ và lẽ nào nó đã được sử dụng tới. Hất tung được rồi. Vậy thì sao? Vẫn đang có cứu được không đây? Vị trí của Hiko đập được cái dễ rồi nhưng vẫn đang là chọc. Vị trí Hiko đang phải đập xuống. Vị trí của Keyboard đang bị kết lại. Keyboard vẫn đang còn nhảy nhưng không nhảy được nữa. Sát tung của Jing là có. Tiếp rồi nhìn vào. Sao đang yếu. Sao bị dương. Sao đập lại rồi. Jing vẫn đang muốn liên tục. Và bây giờ thì sao? Server có phải đào số không đây? Anh ta vẫn đang chưa phải đào số trên con lần này nhưng có sẵn không? Có thể là không. Khi đó sẽ là 3-2-3 dành cho YANGON GALACTICOS. Chúng ta sẽ có 3-6. Anh ơi, muốn bắn mày không anh? Bây giờ muốn bắn mày không? Muốn bắn mày không? Ui, YANGON họ phản công quá kinh khủng luôn. Muốn bắn mày không anh ơi? 17-2 là tỷ số trận đấu này. Muốn bắn mày không anh ơi? Anh không bắn mày đâu. Em muốn bắn bậy. Không, đây đấy. Sau đó muốn bắn mày anh ơi. Anh hiểu nhá. Ok. Anh hiểu. Anh tự hiểu nhá. Ok. Đấy, anh hiểu chứ? Ok. Stand with YG rồi. Bây giờ một pha gọi là một trận đấu chung kết rất hay khi mà Team Spirit tưởng chừng có match point họ đã làm tốt nhưng chiến thuật của Eagle đó là kệ tất cả lên còn lại cho bố mày ghim chết ghim vỡ mồm cho Keyboard 3 tưởng như không được chơi game. Keyboard 3 cố gắng đánh nhưng lại không nổi cái đà của anh ta. Vâng, no damage. Vâng, đây này, ui kéo ui. Đây là không làm được gì cả. Sao bất lực vậy? Đây. Pha này thì trông thành Keyboard 3 tưởng nhảy đẹp tới nhưng mà chọc không
Chúng ta sẽ vâng pha này Kim Bom 3 KDA là 060 anh em ạ. Thế bảng này nữa là 070. Không Vâng. có tác dụng gì cả. Vâng, tiếc lỗi này. Cảm giác giống anh chàng Ducky quá. Không, anh Ducky là anh chơi ngu. Anh Ducky là anh chơi ngu, còn đây là bị người ta ghi, anh hiểu không? Đấy. Ducky là chơi ngu. Vâng. Vâng, thấy em cần nghỉ các anh ơi. Các liên tục buồn ngủ lắm rồi. Rồi chú đi chấm ăn, chú đi nhiều. Chị Brigida thì cũng mệt rồi, chị Brigida cũng mệt, tôi thấy yêu thành cả dáng ngồi của hai Gaster cơ. Mày cho tao nghỉ ai được không? Hoàn toàn là nằm nỗi xoài trên ghế thôi, ngồi nỗi xoài trên ghế thôi. Còn về bo bảy chúng mày vắt tao thế này. Bo bảy chúng mày vắt tao thế này. Bo bảy bắt tí nữa lại áp dụng chiến thuật game Keep on 3 tiếp thì khả năng cao là có game 7 của tôi lấy như MT Spirit không có bài nào ngăn chặn được. Thì cách đơn giản nhất để làm đó là cái thằng nào chơi hay game cho nó thôi. Và Kim Bom 3 đã bị tìm thấy không có ổn nữa rồi. Vâng. Ôi dài thật sự. Kim Bom 3 tành 87.000 sát thương. Quá khổ. Thành của Liễu Vân Trung. Quá khổ luôn. Anh trai khổ ấy không ai bằng. Anh trai chịu đau quá dữ rồi. Vâng. Em xem cái Creator Esports World Cup xem nào. Khá đáng tiếc khi mà MLBB Women International là mình không lấy được, bởi vì thời điểm đó là không xem trên YouTube nhiều. Đấy. Không là mình đã có tận 4 skin rồi đấy anh ạ. Cái giải nữ đúng không? Vâng. Giải nữ chỉ có 1%. 1% của 15 giờ. Không nghèo quá. Vâng, sự luôn. Chỉ có MLBB mới tạo ra một cái không người ta nói thế cũng hơi quá, nhưng mà thực sự thì thật sự là trận đấu này ảo quá. Không đâu, cả giải này ảo anh em ạ, cả giải này ảo. Seed một Philippines bị AMR sút về nước. Seed 1 không một cửa bật. Seed 1 Indo thì bị Seed 2 Philippines vả. Seed 2 Philippines thì bị Team Spirit vả. Seed 2 Philippines thì bị YANGON vả. Xong hai ông Seed 2 gặp nhau thì ONIC nắc gọi là thâm hám. Tại sao hôm qua không đánh thế đi mà đến hôm nay mới đánh? Chắc đối mềm hơn. Không, chỉ có Philippines mình đang kia với bọn tao, mấy thằng kia không bằng, đúng không? Chỉ có Philippines đúng không? Không, chỉ có Philippines mới làm bọn tao hứng thú, hiểu không? Giống như là kiểu như là ví dụ nhá, là anh em thấy kiểu mỗi gu mỗi người đi, chỉ có gu này mới làm tôi cảm thấy thích thú, mấy thằng khác bình thường. Có mối của tôi. Đấy. Có mối lại đây nào. Đúng rồi, anh em lại đây. They pretty much completed what they lacked in the first game, or first two games, I'd say. And they let the Paquito go. I mean, that was the first game that they let the Paquito go after they got burned with it in game one, and I think that worked. I mean, like most things in life, a lot of things can be solved with violence, you know? And that's what we saw from YG. I feel like they understood in the previous drafts, they don't have enough violence, so just get a little bit more. Right, let's look at the Telestrator, right? Okay, let's go to Telestrator, please. Yeah. I don't know where this is going, but let's go to Telestrator. Tôi sẽ nghỉ ngơi trong vài phút trước khi đến với Van 6 ngày hôm nay. Thật sự phần này anh em chắc tôi cũng khá là oải rồi. Tôi bây giờ nhắm mắt tôi có thể ngủ luôn. Thật. Không đùa anh em chút nào đâu.
all of a sudden they look Bên phía amazing. Team Spirit Speaking of đẹp thế vừa rồi. Nhưng mà YANGON họ đánh cháy quá. Không, YANGON biết rằng là mẹ mình chính chúng ta là cần phải hạn chế sức mạnh thằng Kim Bomba, và thay vì mình cấm tướng đi, mình quyết định ghim chết Kim Bomba luôn. Đúng rồi, cứ ghim chết anh Kim Bomba cho hay rồi. Đấy. Một đội hình của YANGON là phần mất lẻ luôn. Đấy, Kim Bomba bị nhảy luôn này. Not sponsored by anyone, but just do it, right? We're gonna see about how they just jump in and then they just go in for the fight. You like that joke? Yeah, thank you very much. We're gonna see that this Badang make it so that they can't run away, and then at that point, it's easy pickings for Han as well as Ying, right? I mean, like, Han did his job. His duty where... Wait, no, you know what, never mind. What'd you say? He is able to go in and enable his team to do well. If they keep this up, this is how they deal with Team Spirit. Hey, Spirit, you like the fight? Well, we like it too. At this clip, this also just shows I would say the range of all the heroes that Team Spirit has, because we see that they are quite far away, and yet once an engage happened with the Badang, they basically get to engage Đưa bàn chân bước đi trên con phố và em không biết hát gì nữa, ở tay không thua bất cứ lời bài nào mà trên TikTok cứ phạt. Mẹ nó, em đã đeo tung TikTok nhưng thằng em dùng. Mẹ không phải đài lúc nào cũng phải nghe nhạc, mà em chắc gì đã thích được mà cứ não cứ ghi nó ngu vai. Yes, the Arlet does get taken down by the Phovius, but honestly, as long as you have the Zushin, it's all good. So I feel like for YG, they just have to hope that the Arlet doesn't get banned out, because even không biết phân tích trận đấu vừa rồi nữa. Tổng quan tất cả là trận đấu vừa rồi thì hoàn toàn là việc là Kim Bomba bị dính quá nhiều. Chính xác. Họ không khắc chế được kiểu không phân tích, họ quyết định khắc chế vào ít game. Thằng nào mạnh nhất bố về đề trước. Thậm chí là cái cả Hiko cũng chịu chung số phận với Kim Bomba luôn. Bị đè liên tục để đi dựng và người thì cùng được. Now with the Paquito gone, you're still taking the Harara away, but to me that seems like you don't want Zauer to lose the matchup to Han. But if they recognize that if Ying gets ahead of Kid Bomba, this is maybe YG's series, I think they have to now focus some more of those picks onto making sure that the Arlet gets banned potentially in the first phase. I know it's a risk, but I think because YG won, they might have put the pressure on Team Spirit to respond. That's actually a really good point, because I think YANGON are not on the same page. They have a different mindset about this. They have a different approach. It's not like they're worried about Zar at all. It's not like they're very careful about what gets into his hands. It's more of how they can draft accordingly to their strengths, which I think they lacked in the first two games. But now they had much better relationships with each other in terms of picks. So their picks had much better synergy. More harmony. And that was maybe something that we saw became a struggle for Team Spirit this time, because they were maybe a bit too fixated on just winning matchups, getting the winning lanes. I agree. Yeah. In the sides, we saw that. You assume that they get that because it's a Paquito. It wins over more or less majority of the gold lanes, but the Brody was a bit different. And Kid Bomba on this Phovius too somehow got to manage the Arlot. We would like to apologize to Kid Bomba and Mom Bomba and Sis Bomba. I feel like we cast a curse. We did. Hopefully it's just that game that we cursed him. Now it should be solid ground. But at the end of the day, it literally, maybe we're starting neutral now, okay? So everything is a clean slate from now on. YG got their licks back. Here's the question. Does Kid Bomba have another game as you're waiting in the water, swimming, right? Trying to get back to the shore. Is it going to be Kid Bomba that takes you there? Is that the one who's going to be in the charge, pulling people who can't quite make it, who can't sustain themselves? I think it is. And if you're Team Spirit, and I want you guys to think about this. I don't want you to just take me lightly. Think about it. Lean back. Các cầu thủ đã quay trở lại bàn đấu rồi. Ta sẽ cùng chuẩn bị đến với game đấu thứ 6 thôi. Trận đấu rất dài thôi, cả hai đẹp. Liệu rằng có game 7 hay không đây? And I feel like the way that I feel like even less on the draft, I feel like this is just
reminding the players of Team Spirit, be like, okay, that's what they can do, right? They have incredible engage. So I feel like if somehow Xem nào, có vẻ là hình như là test pha vừa rồi là test gió anh em ạ, test gió của quà xem ấy. And we should be able to outplay it. With that being said, I don't think they will get the same draft, but if somehow they do, I feel like the players would just react much differently this time. That could be the case. Okay. Tôi mong game 7 quá anh Huy ơi. Tôi mong game 7 quá. Ok. Nha con ơi, hãy làm lại bài như vừa nãy đi. Đánh thẳng vào kick mobile đi. Đánh thẳng vào kick mobile cho tôi. It'll be the choice of Harara banned, or if we'll see a target ban on red side, which would open up this conversation again for the EXP lane to maybe get an advantage. Atlas has been banned every single game as well, Brick. Yeah, it's bây giờ thì căng rồi anh em ạ. Căng rồi. Game đấu rất quan trọng. Khi mà bên phía F Spirit còn một champion point nữa. Và liệu rằng họ có thể lấy được cái champion point hay không? Hay là để cho YANGON GALACTICOS kéo đến với game 7. Vâng, họ bắt đầu đến màn lựa chọn map rồi. Map lựa chọn của ấy là map mây bay. Như là đã là hai map bức tường vùng vỡ, hai map sông núi, ba map sông. Một 23. Ta sẽ cùng đến với The Public Team rất nhanh rồi. Lựa chọn ban Test Spirit, lựa chọn vào Lucin, Ganavir với cả Fanny. Còn bên phía YANGON thì họ mang vào Atlas, Barat với cả Freya. Và sau đó tịch ngay với Hirara cho Zavegois chơi. Zavegois một khoản là rất căng nha, họ không đùa nữa rồi. Sau đây, lựa chọn tiếp theo có Beric, có Hirara luôn. Có Beric, có Hirara. Có Beric, có Hirara. Vẫn còn Universe nha, nếu muốn đè thì vẫn còn. Cấm Guinevere rồi. Rồi. Không chơi nữa. Mạnh quá, không thể chơi nữa. Beric đúng rồi. Ok, vẫn còn Beric và Paquito. Cướp tường luôn. Và bây giờ xem con nào đây? Sẽ là liệu biết con gì đây? Team Spirit, let's go. Vâng, chiếc cúp này rất danh giá và liệu rằng là chiếc cúp này sẽ gắn key của đội nào? Gắn key đội nào mới gọi là vấn đề anh em ạ. Đấy, cảm giác cứ nếu như mà key của ONIC được chọn thì Eagle có chọn key của ONIC không? Hay là tức là team và đó là Melissa và Esmeralda. Chắc chắn Esmeralda dành cho vị trí của Kimboba rồi. Còn khả năng anh Đông chắc chưa biết đội tại bên mình rồi. Anh ạ, anh Đông chưa biết đội tại bên mình rồi. Sao anh Huy? Anh chờ cái giải thích đi. Thực ra là đội tại của MLBB Sportfield đó là chỉ cần ai nói rằng là nghỉ sớm, caster nào mà nói nghỉ sớm hoặc là nói rằng là một đội nào đấy buông thì khả năng đội đấy sẽ không buông và khả năng sẽ không được nghỉ sớm. Đúng rồi. Kiểu đánh bo năm mà một đội thắng 2 ván rồi, bên kia có đội thái cảm giác cũng hơi đuối rồi. Ok, không, chúng tôi bảo là hôm nay nghỉ sớm rồi. Đấy là không, đéo nghỉ sớm đâu. Thậm chí là đánh thêm ván nữa. Một đội đang bị dẫn trước hai trận trong bo năm. Tự nhiên bị lật lại 3-2. Hết thì đen luôn. Đây là tại của MLBB Sportfield. Đấy, anh vô tình anh kích hoạt đội tại thôi, anh hiểu không? Nên là chất này tôi cứ cảm giác là Team Spirit thắng anh ạ, thật sự. Cảm giác lắm. Đúng rồi, cảm giác lắm. Let's be cast with Nico. Ai à. Thế thì em lại muốn cast với Churikaki anh ạ. Sắp rồi. Bởi vì là cảm giác bản thân em chia sẻ đó là ngày xưa em có theo dõi chú Yaki ở bên game kia. Sau đó thì mặc dù có thể bởi vì ngày xưa chú cũng từng làm huấn luyện viên ấy thì em khá là thích
Dạ, và sau đó thì và đến bây giờ thì chúng đi sang bên này thì let's fucking go. Yeah. Anh sẽ sớm điều em ra xuống đi các kỳ Nếu được được ok ok nếu được được nói rồi. trước bước qua cho nên nó Ok cứ thiếu thôi. Thì nếu biết trước được không nung lại. Nếu lúc đó em không buông tay. Nếu lúc đó tao không nung lại. Nếu lúc đó tao không trốn chạy. Carry phạt Việt Nam phạt bết có vẻ là sủi ăn cơm xong đi sủi anh sủi hết rồi. kiểu kiểu gọi là mấy ba hoặc kiểu ui mấy ba mà xác định là có lốp ấy report start system mà chả kiểu có nghĩa là có một cái truyền thuyết này của các chị phụ nữ đấy hoặc là kiểu kể cả bất kỳ ai có một cái bất kỳ ai mà đang crush ông nào đấy mà ông mà một đứa nào đấy mà đứa kia không crush lại ấy. Đấy một cái câu chuyện là em đi tắm đây xong 2 ngày sau có thấy em ta đang tắm là em đi ăn cơm đây xong rồi tận sáng hôm sau vẫn thấy em đi ăn cơm và chưa báo lại cho mình nhắn lại cho mình cái đây là em ngày xưa em cũng thế anh ạ. Câu chuyện của ai làm lốp em cũng thế anh ạ, em thế anh ạ. Và tại đó nó được pick rồi. Tại đó đi rừng à? Không em yêu đàn ông đi lên. Pakito đi rừng. Pakito đi rừng. Chứ đây nó đi rừng nó cảm giác bị tôi đuổi kiểu gì á? Rồi kiểu gì anh ạ? Ai nó dừng ok mà pha nhanh phết đấy chứ. Vâng. Tuy nhiên nó cũng hơi lạ đấy. Vâng, và bây giờ sẽ là tiếp tục của T-Spirit cũng nhiều chịu thì biết là nó hợp lý thôi. Thực rõ sẽ là con gì đây? Thực rõ sẽ là Rafaela. Rafaela. Ba Rafaela được mic. Ui, ba Rafaela được mic. Như vậy Pakito sẽ đi rừng. Pakito. Sẽ là một đội hình sẽ là một đội hình thuần sát thương vật lý. Một đội hình thuần sát thương vật lý và hiện tại tỷ lệ thắng hiện tại đang chỉ là 50% thôi. Liệu trận này sẽ là 33% hay là 66% đây? Em làm ngáp và chúng ta em cũng ngáp, thực ra em fake ngáp thôi. Còn đây chúng ta đến với trận đấu game đấu thứ 6 cuộc đấu giữa đội tuyển team YANGON GALACTICOS và team Spirit. Thực ra anh thấy nếu mà hôm nay thì nó bay cũng đến 11 giờ thôi. Không có vậy đấy. Bài dị này team Spirit không đối phó đâu. Rồi chúng ta sẽ cùng đến với những bước di chuyển đầu tiên của game đấu thứ 6 này. Tính ra là em Orion em muốn làm quả hiệu ứng nước tốt hết. Gì gọi quả gì? Hiệu ứng ngược. Người ta gọi là tư duy ngược. Tư duy ngược thật đáng sợ, có tiêu khiêu khích được 2 người tại vị trí của Sao rồi. Kaze đã khá yếu nhưng có một gì vừa đó là cấu máu cấu diện tại vị trí của Kaze khá yếu rồi nhưng Kaze sẽ có chiêu 2 để có thể hồi phục. Kaze sẽ có chiêu 2 để hồi phục nha và có thể mình hồi máu nữa. Còn đây là vị trí của Trình đang solo vị trí của Kipomba. Ok. Không ra là con bài đi đốt là một trong những con bài mà gọi là gác cổng khá mạnh ở giai đoạn danh huyền thoại khi danh thần thoại game anh mới lên. Chứ trước anh khi mà anh lao danh thì khi mà anh bích vào những chất tướng có khả năng đi kinh nghiệm mạnh thì chỉ cần gặp vào vị trí là con đi đốt thì thường bị đề đầu tiên khá sớm. Thôi, tao vừa làm gì? Khiêu khích được rồi, bắt đầu nhịp đấm từ vị trí của Han. Nhưng Han bị cấu rửa máu. Và sau đó thì trên này Dinh vẫn đè tốt rồi. Dinh đè tốt với chiếc comba được trên này thì Santi bắn cũng gọi là tương đối vào người của Hiko nha. Cũng hai cánh thì cũng có vẻ là ăn mừng. Còn đây một tình huống bắt đầu nhịp chân lại lướt của mình. Raurikot thì sao? Có bị tốc biến. Raurikot có hồi chiêu chưa? Raurikot chưa hồi chiêu và vẫn sẽ lùi về được tới từ vị trí của đó là sao của chính các là vị trí của Blink. Đường dưới này thì tiếp tục là những nhịp cạ mặt tới từ vị trí của Dinh nha. Dinh cạ mặt vẫn đang rất là khó chịu. Kimoba vẫn đang khá yếu máu. Còn đây vị trí của đó là vị trí của Kaze làm rồi chưa? Kaze không làm lại. Cái gì đây? Cái gì đây anh em ơi? Anh em ơi, khoan, từ từ, lên tiếng cho em được không? Lên tiếng cho em được không? Em lên tiếng cho em được không anh cơ? Anh em ơi, con rùa đã xuất hiện rồi.
Con rùa đã xuất hiện rồi và bây giờ thì sẽ là một tình huống mà muốn gánh rồi. Có một nhịp khiêu khích vào và vị trí của Record bốc hơi cho tư của đó là Tranh. Bây giờ thì sao? Có cho mình nói những kích sát nhưng Tranh vẫn còn ngoảnh, những kích sát được sử dụng đập bộ như mình chứng cứ Tranh rồi. Khiêu khích được sử dụng lên, Tranh chạy kịp. Vâng, Sunset Lover chính xác là cái cuối cùng của Sunset Lover nhưng không làm được gì cả. Có lọc lấy tuột về cái thành viên của đó là tìm ra con Galacticos, chắc chắn là như vậy. Sunset Lover đi lạc và mạng như thuộc về cho vị trí của Beric thì phải. Em không thấy em không nghe thấy mọi người nói anh em ơi, em không thấy mọi người nói. Mình không biết nói gì. đang ngồi xử lý công việc riêng. Mà chúng ta thấy là bên phía của ba. Ở đây Q3 không hiểu, thì Q3 phải về tăng hướng pháo mình luôn. Không, nãy giờ là yếu máu. Nãy giờ là hai đồng chí của IG yếu máu và sau đó họ vẫn lui về được. Và sau đó thì một tình huống mà Jing có đôi mạng. Sau đó thì không còn sau đó nữa, bây giờ thì Jing bắt đầu xanh rồi anh em ơi. Sao? Dinh hai mạng rồi, vãi trưởng YANGON họ không đùa nữa. Hết giờ nô đùa rồi anh em ạ, hết giờ nô đùa rồi. Đâu là sau lưu ý là nếu muốn trận đấu như nào thì phải cố gắng thao túng lại nha. Bây giờ bắt đầu nhịp đấm, choáng được vào vị trí của đó là Sauer đã phải đập lại, có thêm chú hồi máu nữa. Sunset Lover yếu, Sunset Lover phải đập lại, đập vào kill rồi trong vị trí của Jing. Jing 401 và một con này nó cực kỳ nguy hiểm. Đâu rồi. Lần sau nhớ update thông tin từ trong group nha. Muốn làm caster với bây giờ là phải thuộc cái quy định của group trước. Ông hiểu chứ. Cái đây thì sao? Vật cho mình nó là chưa cuối sẽ ra tới vị trí của Han Hiko nhưng mà không được, không làm được gì cả. Đâu rồi, nhớ là sao nha, lần sau nhớ làm, nhớ nhá. Lần sau nhớ nhá. Nhớ luật nhá. Đấy, nhớ. Tôi đã nhớ rồi, ở đây. Lời nguyền quá căng thẳng. Chỉ có Logic mới dập được lời nguyền của anh em mình thôi. Đấy. Đúng không anh? Hôm trước trời Logic. Bây giờ thì sao đây? Một tình huống khiêu khích tốt và vị trí của nó sao? Sao mình cấu gì ở khiêu khích của lại vị trí của nó là Blink rồi. Với cái ki quang bất hại của mình. Trong khi đó thì đang là quyết định dọn lót từ bên phía chính xác là ăn con rùa này, còn được khiêu khích vào vị trí của đó là Sunset Lover. Và cái dây có mạng rồi, Team Spirit rồi. Còn được không đây, Rồng con bị tít tây, Rồng con đang bị đánh vào nhưng chúng ta được sử dụng, Rồng con khai ở máu, suy lực được bật lên, vẫn có thể cứu người chơi đi từ bên phía của Team Spirit. Nhưng lên còn lại thì sao? Có cứu đây không đây khi mà Han đã xuống đây rồi, đã có cho mình đó là cái sự phạt kiếm tới từ người chơi đi từ bên phía của Team YANGON Galacticos. Han ơi, bây giờ thì sao? Bây giờ thì từng nhịp một rồi, thay quá được sử dụng lên rồi, bắt đầu vị trí của nó cai xe nhưng cai xe chỉ cần tốc biến đi là xong. Con Gato Kaka này bắt đầu có vẻ hơi khó rồi anh em ơi. Ôi trời ơi, đây rồi, có lẽ không đây, Jing là còn chạy được không đây? Jing tốc biến chạy đi. Còn Han thì sao? Han cũng đơn giản là chạy không khóc kha khi có thể Team Spirit muốn ghi mà người chơi bên phía, người chơi được kinh nghiệm bên phía của team YANGON Galacticos. Và bây giờ thì lợi thế đang là 4k 1 tiền. Lợi thế đang là 4k 1 tiền thì liệu có khó hay không đây? Thằng gì đang cố gắng muốn bắn trụ, muốn bao trụ, nhưng mà Esmeralda thì cũng hơi có bắt đầu ném cho mình đó là cái người dây tới vị trí của bên phía Hiko rồi. Bắt đầu phải có cao tới vị trí của Rodriguez và đứng trên kia thì đang là solo gạ mặt tới vị trí của Sandy và Kibomba. Ở hai bên thì cũng căng thẳng không kém. Xem lại Condit hiện tại tất cả các thành viên bên phía của IG đang hơn tiền. Vâng, khổ lắm rồi anh em ơi. Bây giờ thì sao? Bây giờ thì sao? Bắt đầu trong tình huống mà nhịp đánh, bắt đầu ở đây một tình huống mà Blink có một kịp Blink chưa khiêu khích được, một tình huống một tìm vào tí của Rodriguez đã phải đập lại rồi. Tiếp một nhiều lần nữa, tiếp tục đấm, sao cô có phân sinh lực nhưng có hồi vùng được không đây? Cơ sở này là không, Hạng có double kill.
Đông ơi, Đông ơi. Không sao đâu, nhưng mà sao nó giống game trước vậy? Không tán rồi. Anh lần này keep ba của bé không biết làm sao cả, nhưng mà sao vô với cả YANGON thì không như vậy. 02 và 03 rất khó khăn. Tao đây thấy tai hại của việc chưa đọc kỹ nội quy chưa? Là sao? Có lẽ là khi nào chúng tôi phải tạo ra bảng nội quy khi mà tuyển caster mới được. Chứ cứ caster mới nào vào là cũng quên hết về cái này anh em ạ. Cứ caster nào vào là quên đều không biết về cái này. Đấy, không biết cái quy định này. Và chúng ta sẽ có lẽ là anh em tự biết rồi. Tôi không cần phải nói nữa, đây là tình huống mà bắt đầu là ép trụ tới vị trí của team. Vâng, đó là một tình huống mà trừng phạt tốt tới vị trí của đó Hàn rồi. Trừng phạt tốt tới vị trí của Hàn. Bây giờ thì sao? Lorigos thì sẽ phải đi đẩy lính lẻ thôi. Dọn lính lẻ cho vị trí của con Hiara này. Hàn thì đấm bây giờ bắt đầu đau rồi anh Đồng ơi. Giờ thì liệu có đây tìm với vị trí của Sao? Lính đánh vào rồi. Sao phải lướt về vì cái quan hoại của mình. Mất cho mình một nhịp khiêu khích một thì bây giờ thì sao đây? Trinh bắt cái thằng vào. Nhưng kỹ thuật được sử dụng không xuất được với vị trí của Sao. Nhưng có nhịp khiêu khích. Sao đã phải đập lại. Lòng John cũng đi theo. Hàn có double kill. Ha, có cái trụ đang nằm xuống. Còn trong khi đó Santi có bạn của Sailor Lover. Triple kill cho Hàn. Có bên nhà không đây? Có bên nhà không? Hàn vị trí của đó là Hiko đã sắp down vị trí của Hàn, vị trí của Jing rồi. Nhưng Jing có một nhịp hồi sinh tới vị trí của Kaize. Vâng, Kaize ngay lập tức trở lại trận đấu. Nhanh luôn em ơi. Chị có hồi sinh. Tôi xem lại vào tình huống lần này khi mà có một nhịp lao vào kết hợp với cái tốc biến chiêu cuối lao thẳng vào và đó là double kill vị trí của Hàn. Khá đáng tiếc khi của triple kill. Nhưng mà nói chung thì cũng đến thế thôi. Có vẻ anh Keeper 3 thở dài rồi. Có vẻ trận này vì không gánh được rồi anh em ơi. Trận này quá khó rồi. Thôi có lo xuất hiện và sẽ là một con lot free dành cho bên phía của YANGON mà thôi. Một trận đấu quá trong vánh, không khác gì game thứ 5 cả. Thực sự là quá tài. Con lót đơn giản. Vâng, chắc có lẽ chúng tôi sẽ phải đặt tên là Trung bình lời nguyền. Trung bình lời nguyền của MN khi không có lót tích cản phá. Thực sự chỉ có lót tích mới có thể cản được chúng tôi thôi. Không thằng nào cản được cả, chỉ có lót tích cản được tôi. 50 số tiền phạt kiếm là những gì mà Hàn đang có trong người. Và bây giờ thì sao? Có trên từng. Khó lắm rồi, bây giờ tăng hình được bật lên. Khiêu khích vào vị trí của lính đã bị lính một nhịp khiêu khích rồi, bắt đầu nổi dậy, con lóc đang tràn vào. Cầu máu rất nhiều với khi bóng ba đập xuống, một nhịp khi căng lập là tốt thì khiêu khích vào. Sai đang phải xuống, mạng thuộc về vị trí của đó là vị trí của Jing. Bắt đầu là lao vào đánh, vị trí của Sailor đã phải đập xuống monster kill cho Hàn. Bây giờ sao tiếp tục bắn, thì cô là quăng bắn yếu máu, tài quyết được sướng lên rồi. Hàn đang khá yếu, đồng được gọi được sướng lên từ vị trí của đó là vị trí của Sanji và lấy được mạng của đội Hiko rồi. Lấy thêm mạng nữa của đó là Zorius và chúng ta sẽ có game 7. Chúng ta sẽ có game 7 cho trận chung kết lần đầu tiên không có Philippines và Indo. Sẽ có ván 7 anh em ơi. Không. Anh ơi. Giờ sao? Anh nói là có ván 7 đúng không? Rồi đấy. Có lẽ là anh cản được rồi đấy. Anh cản được. Anh Trường ơi cản được. Anh Trường ơi cản được rồi anh ơi. Thằng Đông cản được rồi anh ơi. Cản được mà. Bảo game 7 là game 7, YANGON đánh thế này thì quá hay rồi. Vâng. Không điều nào chê cả, thì từ YANGON họ hoàn toàn chơi giống như là game thứ 5 vậy. Hoàn toàn áp đảo ngay từ giai đoạn đầu game luôn. Vâng, thật sự là không thể. Một trận đấu cực kỳ hay. Chọn 7 game nhà mình sao ở bình luận.
Tha hồ luôn anh em ạ. Mày không, cái này nhá, phải đây nhá, trận cuối vào Silver Spirit thắng, chúng ta sẽ nói rằng là anh em ạ, khả năng là do là Spirit được gọi là anh em ban tổ chức gọi là có vẻ ONIC chúng nó đánh trong anh quá, có vẻ nhưng mà bọn anh chưa đủ KPI. Các em đánh dài hơn, các em đánh dài hơn được không? Mẹ, đến game đến trận 3 màu rồi, các em ơi, các em đánh dài hơn được không? Cho bọn anh cái nó KPI cái nhá. Vâng, có án 7 rồi. Anh Raphael và chị Brida rất là vui mừng vì yeah, let's go, có án 7 rồi, yeah. Vâng, đấy, án 7 rồi nhá, án 7 rồi đây, không thấy chưa? Vâng, Myanmar sẽ là một đối trọng lớn trong trận đấu lần này. Ôi giời ơi, khó đoán thật, đúng là khó đoán thật chị Kyrie về Nam Phapet ạ. Gọi tất cả anh em vào trong này đi chứ không thể nào có thể gọi là không thể nào có thể ấy được nữa cả. Vâng. Chắc chắn là kéo view đến từ tem Spirit thôi. Vâng. Mặc dù tôi biết là chắc chắn sẽ có game bảy đấy, nhưng mà khả năng cao tem Spirit vẫn sẽ là người lên ngôi mà thôi. Chắc chắn họ đang kéo view cho giải thôi. Tại vì thực sự là Big Three đã mất hút rồi. Thế nên là việc kéo view là một việc vô cùng quan trọng. Không, không, các bạn là không phải là kéo view mà là trận giữa Indo Philippines nó lại bị nhạt quá nên là phải liên hệ cho hai đội là hai anh em đánh là thế nào để anh em đánh thế nào cũng được, nhưng phải là bạch game cho bọn anh nhá, nhớ là bạch game cho bọn anh bánh tiền cho nhá, tiền net bạn, tiền net bọn anh không thiếu đâu nhá. Bên Pháp này không như Việt Nam, đánh đến đây 22 giờ bọn anh không đóng cửa đâu, em cứ thoải mái đi nhá. Đấy, chúng mình là phải như thế, anh hiểu không? Tiền net thật anh em ạ, không thể nào mà nghi ngờ được nữa. Thực sự bây giờ thì bọn này đánh quá điên anh em ạ, không thể nào có thể điên hơn được nữa, điên lắm rồi đây anh em ơi. Sao đây? Sẽ còn chắc tầm 5 đến 7 phút nữa để đến với game đấu cuối cùng của giải đấu hôm nay. Đội trận nào sẽ là đội trận lên ngôi vô địch? Anh Trường ơi, anh vào giải cứu bọn em được không? Trời ơi chứ, trận này thật sự trận này nó quá hay đi, nó cảm xúc y hệt cái trận đấu mà lần đầu tiên Myanmar và Malaysia họ góp mặt tại MSC cái năm 2024 ấy, cũng là game 7. Và liệu rằng game 7 có sự góp mặt của IV không? Game 7 mà tôi đào dám với YV là liều lắm đấy nhá. YV nguy hiểm lắm, tại vì YV nó phải đứng yên. Không căn bản có gì của nó rất tốt đấy, nhưng mà tức là không phải vũ trụ thì buộc phải đứng yên. Không, vấn đề không phải là do nó bị đứng yên hay gì, mà nó là lời nguyền anh ạ. Cứ ông nào với YV là ông ấy thua ở trận game 7. Thật sự vẫn luôn là thế, con IV nó vẫn bị điểm như thế. Thật sự thế luôn, chưa bao giờ tôi thấy là nó ổn định anh em ạ. Vâng. You talk about taking that risk in Game 7. You talk about what was on the line. Sorry, in Game 6, it leads us to a Game 7. But how did they do it? How was it so successful? Under 11 minutes that they won that game. Walk us through it, Lefel. Bây giờ thì tôi đang không biết rằng liệu rằng có thực sự ổn không anh em ơi. I'm just a chair. Hey, okay, I think I can hold my mic. She did. I mean, if you want me to, I can. But it's okay. All right. Well, now I know where I stand. About draft? Do you want to say anything about draft, or do you just? It's all you. It's all you. Okay, let's just move on. The only thing is, they give homage to Rosa. Tự là so shout out on that. Không thể ngờ nổi luôn anh em ạ. Tôi không biết chúng tôi nói gì nữa khi mà tự chị gọi thêm chị Cariva với chị gọi thêm anh em vào đi chứ. Cái bài này cảm xúc quá, hôm nay cảm xúc anh em ạ. View nó phải gọi là điên khủng luôn chị ạ. Thật sự không ai nghĩ rằng là chúng ta có thể đến với game 7. Sự luôn, tầm này
Tầm này thì tầm này chị tầm này trừ mấy bài mà chị recommend chị thử đề ra trừ mấy bài chị recommend ở trước thì recommend thêm bài nào nữa không để em phục vụ văn nghệ cho mọi người một tí. Tầm này không thể nào ngờ nổi rồi chị ạ. Thật. Where's the zoom in? Where's the zoom in? Oh, here, here. If you take a look at how Zar Ego, this is not working. chị Brianna có vẻ chưa quen zoom cho lắm nên là chị đang hơi lúng túng một chút và tụ lại vào tình huống lần này. If you take a look at how Zar Ego is still decided to utilize that information, I think prior that he already saw Han. Tầm này thì chỉ phải chờ thôi anh em ạ. But it was clear that it wasn't just Han. So you see how the game or how the team fight actually turned. Eventually, it was a first blood over Sự là to Undying. quá điên rồ. Quá điên rồ là những gì mà tôi phải nói ở lần này. And this was the beginning of a snowball. I feel like if you were the Rafaela at this point, you could just immediately switch your attention towards, yeah, let's just keep on building up. Vẫn chưa hết bảo quản với YANGON GALACTICOS nha. Từ 3-1 mà đại diện phía Myanmar đã kéo lên 3 đều bằng hai ván có thể nói là hơn cả phim sấm sét rồi. Thật sự luôn, nó phải gọi là rất điên hơn những gì chúng tôi nghĩ. Điên hơn những gì chúng tôi nghĩ anh em ạ. Vâng. Thực sự is we really got to highlight how Sanji is basically untouched on this clock, and all the while, look at Kaize. Kaize's positioning is he is in the middle of thực sự everyone, thì right? He is thật sự thì chúng tôi cũng không biết là mình lên nói như nào nữa cả. And this is why having that Rafaela in the mid really makes very fast games, because it makes it so that it's hard for you to make a mistake. Like you have to overextend. Vâng, thực sự là những ông nào vào nay bet thủ chắc những ông nào nay mà ở trong cái gọi là như nào nhỉ? Những ông nào mà là su trong trận chung kết lần này chắc bây giờ team đang kiểu thở liên tục anh em ạ. Trong tập này vừa xem vừa cắm bình oxy chứ. Anh đâu. Sao đấy anh Huy? Chị ơi đừng có đề xuất mấy cái file gây em mới đề nữa. Đừng mà chị ơi. Em nào nữa đây? Em không có chị ơi. Anh Đông trong ngày cuối cùng anh bet anh đặt trận nào, đặt xu ở trận nào trong game? Để tôi xem lại phát. Từ đầu đây. Tôi đoán tôi không dự đoán vào tem nào thắng, tôi chỉ dự đoán vào tem nào có thắng vòng 1 với cả chiến công đầu mà thôi. Ui. Tiếc quá. Hình như đội chiến công đầu là đội là tem Spirit thì phải. Là có chiến công đầu thì tôi đoán trượt rồi. Nhưng mà tôi lại đoán được Spirit thắng vòng 1. Vâng. Thật sự là khả năng cao, nếu như theo dự đoán của tôi thì khả năng cao tem Spirit vẫn sẽ là đội vô địch thôi. Đặt tiền Spirit vô cùng cả gấu được chị ơi thoải mái luôn. Họ thua vô địch quá. Được chị ơi thoải mái. Họ thua vô địch quá. Được chị ơi chị phải hiểu là chị phải hiểu là có những người nha, người ta đặt xu vào team A nhưng khi team B thắng người ta kiểu ui xu này mất không đáng anh em ạ. Xu mày mất xứng đáng anh em ạ, xứng đáng xu này mất. Bởi vì nó tức là kiểu nhá, là trận đấu nó rất hay và nó rất đặc biệt thì xu này dù như nào, dù nó kiểu mình đặt bao nhiêu nhưng nó không là gì cả, một trận đấu cực kỳ hay. Chị hiểu không? Tức là yên tâm, trận này chị cứ cổ vũ đi. Đấy. Đặt T em còn không là su với chị. Em kiểu tại sao mình phải là su nhỉ? Mình có thể không là su được mà, đúng không? Ê, nói vậy chứ đội nào thắng được ý ok chị. Chung là ONIC thắng cơ. ONIC thắng rồi nhưng mà nó phải là thứ chung kết. Nhưng mà thắng hạng 3. Vâng,
các tuyển thủ đã bắt đầu lên sàn rồi. Vâng, 1 phút nữa thì đấu cuối cùng mà thôi. Vâng. Hôm nay như thế hay cứ vai ra Philippines. Hôm nay tôi chiều anh Trường vào thôi. Đúng anh Trường dậy đi. Anh Trường tag anh Trường coi anh hôm nay tag anh Trường rồi nhưng mà không biết anh Trường như nào. Vâng. Trường ơi, dậy ngay. Game cuối rồi. Game cuối của giải đấu này rồi. Đây. Tôi nghĩ tôi sẽ cần phải gọi Messenger cho anh ý. Phải gọi Messenger. Tôi đấy không thể tin nổi luôn. Quá căng thẳng. À đây anh Trường dậy rồi, anh Trường dậy rồi. Ok. Anh ơi. Alo, cái gì à, nhân viên tìm vậy, ui chị ơi bình thường. Ở em nhiều khi bọn em còn phải tìm nhau mà thoải mái. Đây để gọi. Ôi, anh vì chị nhà anh kia. Ui, thế thì khề rồi. Khó thế. Khó thế nhờ. Khó lắm. Để coi hôm nay để đi chị nhà giống được rồi. anh em sao vẫn đang cố gắng em khó vậy thôi anh à, hôm nay cho chúng kết fan bày ok anh nghe dạ để thôi chúng mình gọi là bubble rap mình sẽ như thế. Tôi không thể nào mà fake được cái kỹ năng bubble rap của anh gì à, anh rapper. Đấy nhưng mà ít ra tôi biết cái bubble rap như nào. Đấy đâu ai như thế. Em đi thi rap Việt ổn rồi. Em đi thi rap Việt khoảng quanh ở hiểm. Em mà đi thi rap Việt đi. Em mà đi thi rap Việt em phải gọi là quăng cho cái đó là cái nón lưỡi chai, cái nón xe đạp chị ạ. Nón xe đạp chị ạ. Kim cương luôn. Sao? Chúng ta bắt đầu lên một quét thôi. Map cỏ. Ôi sao lại mắc tường? Sao em thực sự cần một map cỏ? Gì đây? Xấu quá. Ui. Màu cuối ở trong mắt đẹp gì chứ? Cái màu cuối phải là map tường chứ. À map cỏ chứ, map cỏ nó mới gọi là thiên nhiên vỗ về. Bây giờ thì sao? Đã cập cho mình đó là Petty đó. Được. Ta không còn, bây giờ là không còn được lùi nữa rồi. Ở nào sẽ giành chức vô địch đây. Có bài gì đem hết ra đi. Bài dối cũng được. Bài dối không phải đem hết ra. Dị cũng được. Và Atlas đã bị cấm đi rồi. Tâm tả Hiara trong bên phía của con gì? Bên kia có gì? Pick luôn. Đúng rồi, Coperic pick luôn. Đấy, Coperic pick luôn. Đúng rồi, tập này cứ phải mấy cái bài kia một pick hết luôn. Berry cho khỏe đi. Đúng rồi. Rồi, Eagle follow your dream. Eagle follow your dream. À, Eagle theo đuổi giấc mơ của các bạn. Giấc mơ của chúng tôi à? Không. Giấc mơ của các bạn. Đấy rồi. Đấy, Valentina chốt tất tranh và đó là Melissa vẫn như trận trước rồi. Và bây giờ sẽ là con gì đấy? Đêm cuối, con gì đây? Aurora, còn nguyên. Aurora có pick cũng được. Và Club rồi. Anh là Club rồi à? Đấy là chúng ta đã có 3 con tướng tất cả những con tướng đầu tiên đều đã giống nhau rồi. Vâng, các bạn có thể chỉ thấy ui, nguyên hàng trên, nguyên hàng dưới được nguyên hàng chọn đi, repick hết rồi. Bây giờ sao đây? Vâng. Bây giờ thì That's the Spirit và Esmeralda đã bị cấm đi từ bên phía. Vâng, Esmeralda đã bị ban từ bên phía của team trong con Galacticos rồi. Và bên phía bên kia thì sao? Có con gì đây? Liệu có cấm con Dyrod hay không hay là sẽ cấm con nào? Đó là Alot. Trận này hai bên đánh lết đi. Đánh lết cho căng. Đánh cho lâu, càng lâu càng tốt. Hiện tại đang là pick lết rồi, bên xa lết, Clot cũng lên. Đừng đánh nhanh quá. Đánh nhanh quá nó lại nhạt ý, chung kết phải căng một tí. Đấy rồi. Mẹ Mom Bomba cầu nguyện rồi. Mom Bomba cầu nguyện cho Keep Bomba rồi. Tôi hy vọng em Spirit sẽ thắng trở lại nhá. Anh phải đánh ngược. Bây giờ anh có đây là ui, đây là chữ ký của
của các rất nhiều tuyển thủ luôn. Tôi thấy cả của Sunset Lover nha. Và đây là Hippo không anh luôn rồi. Có khả năng cao thì Tem Spirit xét chiến thắng. Vâng. Tôi viện hiến tế. Đã có cho mình đó là vị trí của Uranus vẫn cấm đi tới phía phía của team Yangon rồi. Lượt cấm cuối cùng sẽ còn gì đây? Dairot vẫn cấm Dairot tới bên phía của team Yangon Galacticos. Và sau đó thì sao? Chính là vị trí của team Spirit. Ngày trước chị đánh một trận rank 50 phút trên nên mong viên 7 thế cho cái em cũng từng đánh một trận 50 phút rồi, mặc dù đó là danh cao thủ chị ạ. Đánh 50 phút danh cao thủ từ đó iPhone 5. Thế hiểu sao máy của ông em vẫn trụ được 50 phút. Điên. Selena được lựa chọn rồi. Selena rồi. Thế nào đây? Thật sự cay này bắn Selena đau lắm. Đúng rồi, cay dê não kinh lắm. Nào, anh em nào. Nào. Sao giờ? Bây giờ bài vở nào. Bây giờ bài vở nào. Xoay bài. Giờ bài ra xoay. Giờ bài ra xoay nào. Còn vị trí đảo đường và vị trí được kinh nghiệm để đối đầu sẽ là gì ạ? Demi các thứ rồi. Vâng. Ui, Gatot Kaka được repick và đó là Lapu dành cho Kid Bomba. Và bây giờ sẽ là trận đấu đi rừng. Trận đấu đường nào đây? Anh em tập tay hết rồi. Chơi đi rừng hoặc là đi rừng EP nha. Vâng. Liệu có Papito đi rừng nữa hay không? Sora hay không? Sora đều kinh nghiệm để Papito vào rừng. Sora ngon. Vâng. Sora ngon. Sao? Và đó là Suyo. Quyết định là Suyu đi rừng rồi. Niềm tin cuối cùng. Niềm tin trận 7 sẽ vào Suyo. Và đó là line up của chúng ta trong trận đấu lần này. Bên Team Spirit, Lapu được kinh nghiệm, Hihara đường rừng, Valentina đường giữa, Gatot Kaka đảo đường và Melissa xạ thủ. Bên phía Yangon Galacticos đó là vị trí Pakito được kinh nghiệm, Suyo đường rừng, Selena đường giữa, Beric đảo đường và Klopp đường vàng. Và trận đấu thứ 7, game đấu chung kết của chung kết MSC EWC 2026 chuẩn bị. Chúng ta cùng đón chờ ngay bây giờ. Trận đấu cuối cùng của giải đấu lần này rồi, liệu cả hai bên sẽ cống hiến cho chúng ta một trận đấu cực phải gọi là bùng nổ hết sức luôn. Bùng nổ view luôn. Dạ là bùng nổ view luôn. 5 triệu view cho tôi. Dạ là 4 triệu view cho 4 triệu view cho bên kia khóc thét anh em ơi. 4 triệu view cho bên kia khóc thét luôn đi. Bây giờ thì sao? Bắt đầu những di chuyển đầu tiên, các đội sẽ cực kỳ cẩn thận, bắt đầu hỗ trợ. Hàn được vị trí của cái giấy hỗ trợ rồi. Với chiếc tầm không có cho mình đó là cặp với tầm nhưng có hỗ trợ bởi nhưng không có cái cặp với tầm nhưng mà có sự hỗ trợ của đó là Blink hỗ trợ dọn lính, và như vậy là dọn quái rất nhanh cho vị trí của đó là anh Hàn. Trong đó thì sao? Bắt đầu một tình muốn canh được dưới từ phía của team Yangon Galacticos rồi. Vâng, xem một chút về điểm tài năng và bảng ngọc thì có lẽ là cơ bản thôi. Đường kinh tất cả các đường đều giống nhau hết, không một đường nào khác cả. Còn bây giờ thì sao? Là đến với những dịp Ico hay Ico Santi hai bên thì solo với nhau thôi. Cái Trinh ở đây thì bắt đầu đánh rồi, bắt đầu đánh với vị trí của ba rồi, đánh khá đau nhá, đánh khá đau nha. Bây giờ thì sao? Vị trí của Stella Lover ở đây hình như vừa dính con tun rồi đấy, với vị trí của Sao thì phải, nhưng không có quá nhiều sự ảnh hưởng. Vâng, Hàn đang cố gắng tích cực farm. Vâng, có Melissa, có con Selena hỗ trợ để farm rất nhanh. Có Hàn thì sử dụng cho mình đó di chuyển từ không ra để vào ảnh ba chiều để di chuyển lên bắn thêm một vài nhịp và trụ nữa rồi cũng giật về. Rất là hay từ bên phía của team Yangon với vị trí của Sanji và lấy được cho mình con cỏ tung tăng. Vâng. Của vàng. Xin lỗi các bạn. Căng này quá. Đây Dinh điểm sao không? Sunset Lover ở đây rồi. Có rồi, không lấy được đâu. Có cả Sunset Lover nữa thì thôi khó rồi. Và quyết định là bỏ con ở đây 4 thành viên. Đúng rồi, 4 thành viên đang ở trước cổng rùa bên phía của Tem Spirit rồi. Liệu rằng có hay không? Nhưng mà Keep vào có chưa cuối nhá. Keep vào phải ra hàng rồi. Chạy rồi. Buộc phải lui về. Và sẽ là con rùa thuộc về vị trí của thành viên Team Spirit và thôi. Con rùa đầu tiên đã thuộc về các thành viên. Con rùa đầu tiên thuộc về Team Spirit rồi. Và bây giờ thì sao? Đầu rất chậm. Vâng, hai bên bây giờ không còn sai lầm nữa, không có cơ hội để sửa sai nữa. Bây giờ vị trí của đó là Sao bị nhìn thấy. Sao phải đáp lại bảo thuộc về vị trí của cái xe. Không có sai lầm.
Và người đầu tiên nằm xuống là vị trí của cái xe rồi. Người đầu tiên nằm xuống là vị trí của Sauer. Lợi thế đầu tiên thuộc về IG rồi. Mình con người đá rồi. Vâng. Cướp được thành công rồi. Cướp được con người đá thì sẽ là lợi thế rồi. Bắt đầu chỉ chấm vị trí của đó là Jing và vị trí của đó là các vị trí của Kiboba. Đây một tình huống mà Sauer bị kết lại trong vòng 7 của các thành viên bên phía team SP. Team YANGON GALACTICOS. Còn đây là Santi làm gì đây? Santi có ảnh và trưởng để lui về. Bây giờ mình thảm tiếp tục check back tới vị trí của Kaize. Có Sauer ở đây, Sauer bị làm chậm bởi đó các động tập tới từ người chơi được giữa bên phía của team YANGON GALACTICOS. Rồi, trận này căng rồi anh ạ, trận này hồi đầu không đánh rất cẩn thận không nào. Ui, combo tốc biến nhưng Sauer bị tìm thấy, Sauer bị khiêu khích, Sauer có phải nằm lại không đây? Sauer rất yếu, kịp các lần vẫn kịp bỏ chạy được. Sauer may mắn vẫn kịp bỏ chạy được, và nếu như pha đó Sauer nằm xuống thì tiếp tục ra một tình huống nữa. Người chơi đảo đưa bên phía của team Speed báo hại đồng đội của mình. Này thì may mắn anh ta có cái con lần lui về. Không sao cả, con sống là được rồi. Chung kết rồi anh ơi. Tầm này chung kết rồi. Tầm này chung kết rồi. Không còn cơ hội nữa đâu. Không còn cơ hội sửa sai nữa đâu. Rồi xem lại vào tình huống lần này dồn rất nhiều chiêu thức, thậm chí là có cả cứu rồi. Nhưng mà vẫn kịp khi con dẫn mình có thể bay về. Nó là bây giờ thì sao đây? GALACTICOS bắt đầu nhịp búa của mình và lấy được cho mình con người đá tới vị trí của đó anh Hàn. Đang muốn ép trụ được trên tới vị trí của team Spirit rồi, nhưng mà sẽ vẫn có thể ổn thôi. Quyết định di chuyển rất nhanh sẽ là tình huống 5-4, sẽ là một tình huống 5-4, và bên phía của team GALACTICOS đã phát hiện ra điều đó rồi. Họ đang không muốn, họ có lẽ sẽ chấp nhận bỏ cho tình huống, họ chấp nhận bỏ tình huống này, và quyết định của bên phía của Hàn đó là đi cấp bùa. Trước được vị trí của đó là Blink rồi, Blink có chạy về, Blink sẽ chạy về được, trong đó mất bùa, bỏ ăn rùa nhưng mất bùa. Đó là những gì mà vị trí của team GALACTICOS họ làm. Tao cho mày rùa của mày sẽ mất bùa, thế thôi, cơ bản mà, đúng không? Quá cơ bản. Vâng. Bây giờ thì sao đây? Bắt đầu Santi bắt đầu lao tới dịch chuyển từ thủ tinh ảo ảnh 3 chiều để có thể lui về. Rất là nhẹ nhàng thôi. Còn đây Kiboba ở đây thì bị đấm một kịp rồi, nhưng có Hira tới, vị trí của Jing đang yếu, có Hạ tiếp tan tới tiếp ứng, có vị trí của Kaize ở đằng sau, nên là Kiboba đang cần phải từ từ. Trong đó vị trí của Hiko, vị trí của Blink đang có ở đây một tình huống làm choáng tốt, và vị trí của đó là vị trí của Sauer, nhưng có một nhịp cào thêm rất nhiều nhịp cào nữa trừng phạt được sử dụng. Bùa đỏ thuộc về vị trí của Hàn. Hàn có bùa đỏ rồi. Có rồi. Ôi. Tại sao lại như thế này? 500 tiền là có cách chênh lệch đầu ghê. Bây giờ thì sao đây? Bây giờ thì sẽ là một tình huống mà tiếp tục bây giờ tình huống tiếp tục sẽ cần phải từ từ để đánh. Hiko vẫn đang có những kịp bắn, Hiko vẫn đang có những bây giờ Hiko vẫn đang quáng farm. Santi đang bây giờ thì GALACTICOS đã lên đây để hỏi, để thăm sức khỏe của người đồng nghiệp của mình rồi. Nhưng những vai trò khác thì sao? Cho nên thì sẽ kéo lính vào. Đã có muốn hỏi thăm, GALACTICOS lao tới nhưng ảo ảnh 3 chiều sử dụng tới vị trí của Santi để có thể lui về. Vâng. Trận đấu rất căng thẳng và hiện tại mới chỉ có một mạng thôi, nhưng hai con rùa đã có. Kiboba quyết định là proxy lính, nhưng có Jing và Hàn tới, proxy lính vẫn kịp, nhưng liệu có chạy được không đây? Có dựng đại kiếm, chắc chắn nó vẫn sẽ đây chạy được rồi, và quyết định của anh ta là quay trở lại để có thể áp lực vào vị trí của Jing để cho những đằng kia sao. Vị trí của đó là vị trí của Ping mất tốc biến rồi. Tại đó vị trí của Kaize ở đây, Kaize đang khá yếu, Kaize cần phải chạy đi, Kaize mất tốc biến một chút nữa rồi. Hai cái tốc biến đã bị cấp đi trong một thời gian khá khó chịu. Santi thì cũng bị yếu máu. Vâng, liên tục là những thứ kiểu máu. Có đây mũi tên bị tập trung vào vị trí của đó là Sunset Lampер, nhưng mà vẫn ổn thôi. Con rùa thứ 3 của trận đấu đã xuất hiện rồi. Bên phía của IG không muốn bỏ cái việc tốt vào vị trí của đó là Sauer, nhưng ở đây vị trí của GALACTICOS tới, nó còn liên tục mua quạt. Trong khi đó thì sao? Hàn đang liên tục bị bắn. Ở đây thì áp dụng đại kiếm lên tới vị trí của Kiboba, là choáng vị trí của Blink đã phải đập xuống rồi. Hàn phải chạy đi. Con rùa thuộc về vị trí của GALACTICOS, khi các làm được sử dụng hất tung được vị trí của Hàn đang phải đập xuống, thanh tẩy được lên nhưng làm gì không làm được, và team Spirit bắt đầu trở lại với 1k1 tiền. Đây rồi anh em ơi, đây rồi anh em ơi. Đúng. Ui, nó sẽ lại phai lại rồi. Đại kiếm lao vào con mình cho mạng Blink. Vâng, Kiboba chơi quyết đoán qua đi, và con rùa thuộc về giao Egoist ở đây tiếp tục giao tranh. Melissa có cho mình mạng của Suyu. Vâng,
Sao bổ gạo rồi. Có trụ đứng giữa rồi. Hay quá. Có trụ đứng giữa rồi anh em ơi. Phút thứ 7 rồi nhưng mà đó 3 con rùa ba. Từ bên phía của team Spirit và bây giờ thì đang làm rất nhiều lợi thế. Rất nhiều lợi thế rồi. Đang là một ca chí tiền của Blink đã bị tìm thấy lực đại đao lên. Có bao nhiêu trắng khiêu khích được rồi. Blink có chạy được không đây? Blink có chạy được nhưng một tình huống làm chặt rất là khéo nhưng Blink bị tìm thấy với đó Hiko đã phải làm số cái này là Hiko đang đấm mất vị trí của đó là vị trí của Rodriguez nhưng Rodriguez vẫn chơi được. Hàn quyết định là biến về khi mà thấy vị trí của Rodriguez có bạn không dám liều để cướp bùa và sẽ lắp trụ đường trên dành cho cái thực hiện của team Spirit. Chẳng phải vào tình huống lần này khi mà cái Jun trúng vào vị trí của Kibomba nhưng mà sau đó thì vẫn lao lên tới. Vâng, các chị ngồi đất rồi. Các chị ngồi trên ghế làm gì? Chị ngồi đất xem cho khỏe. Vâng, ngồi đất rồi. Vâng, trận này rất căng thẳng. Rất căng thẳng anh em mà. Thì một team Spirit có lợi thế dẫn trước 2.800 vàng. Vâng, một cách tương đối an toàn. Rồi, ui Hàn ơi. Hàn lên bảng rồi, chúng nó 11 giây nữa còn nó xuất hiện. Bây giờ thì sao đây? Mình sẽ phải chạy. Bây giờ thì buộc phải pha cho Santi rồi. Giai đoạn đầu tiên Eagle là rất tốt nhưng sau đó thì Spirit bắt đầu triển khai lợi thế. Lover có một tình huống mà dính cho mình cả mấy vực thẳm và mũi tên vực thẳm nữa. Mũi tên vực thẳm ra. Chính sai mà tôi khi mà bao đấy dựng đại kiếm lên ngăn chặn các thành viên của GALACTICOS muốn ra. Và bây giờ thì sao? Coi con rùa này vẫn thuộc về vị trí team Spirit. Một chỉ còn tí nữa thì cặp bẫy mũi tên vực thẳm lại trúng rồi. Ôi. Vâng. Đã có gợi như ý tới vị trí của Hiko. Bây giờ thì tốc độ bắn của anh ta sẽ là to hơn, khả năng sát thương của anh ta sẽ là to hơn rồi. Còn Lock đều đứng giữa. Chiếc cúp của EWC, chiếc cúp của Esports World Cup, còn đây là vị trí của đó là Tower bị dính khiêu khích trong cái đó Blink thì mới chiếc cấp độ 9 thì hơi khó anh em ạ. Lót đã bắt đầu đẩy. Lót đã bắt đầu ở đứng giữa, bắt đầu đi đến được nửa đoạn đường rồi. Sẽ tiến đến trụ thứ 2 mà thôi. Dính cặp với vực thẳm nhưng bây giờ bắt đầu đấm tới vị trí của Jing rồi. Vâng, trụ 2 chắc chắn phải mất rồi. Vẫn đang cố gắng đánh vị trí của Blink mang bị tìm thấy. Blink bắn tỉa là rất đau. Mày không Hiko đang thể hiện chức năng của mình. Vị trí của đó là Jing bị làm choáng. Jing có lớp bảo vị trí của đó là Kibomba bị câu tỉa. Kibomba chưa phải nằm xuống. Có bị lối dây rất nhiều người và rất nhiều thành viên bên phía của GALACTICOS đã yêu máu phải lui về. Trong Lover có chiêu cuối của Beric. Bây giờ sao đây? Tiếp tục đến mình chém nữa, tìm thấy vị trí của đó. Sanzelo yếu rồi. Sanzelo phải nằm xuống. Nhìn kêu có bạn rồi. Tiếp tục đập thêm một nữa. Sao Rigon lặp lại. Blink nằm xuống. Trong đó vị trí của Jing thì sao? Jing vẫn chạy được. Đang còn chạy anh em ơi. Tàu tái. Hiko có lẽ vị trí của Jing sẽ phải nằm xuống rồi. Vẫn đang còn chạy không đây. Tèo. Thôi xong rồi. Khó rồi, chắc tôi nhưng mà giữ lại được trận đấu rồi anh em ơi. Giữ lại được trận đấu rồi. Trận đấu vẫn còn cho GALACTICOS. Ôi. Phản công là những gì bây giờ họ làm. Sau đó tình huống lần này Lover bị sốc chết. Blink mặc dù nằm xuống nhưng mà sau đó thì sao ạ? Một pha base run tất tở tới vị trí của Jing nhưng mà sau này pha này thì thôi khó cứu rồi anh em ạ. Về đến trụ người ta thì thôi coi như là không còn cơ hội nào nữa. Bắt đầu là bây giờ Klopp đang thua 1 độ so với vị trí của đó là vị trí của Melissa bên kia đã có cung tấn phong rồi nha. Vâng, Hiko không có cho mình con bùa đỏ, một người có bùa đỏ là Kai Ve. Sao đây? Lựa tranh này 5.000 tiền. Vâng. Chúng ta cùng chờ xem. Ui, Kibomba. Cúp này, chiếc cúp đang rất gần rồi. Nhưng Kibomba bị dính, nhưng Kibomba đã yếu rồi nha. Còn 18 giây nữa, bây giờ tất cả những người xem đang dõi theo từng nhịp thở của tất cả tuyển thủ đang ngồi trong máy kia và kể cả những huấn luyện viên nữa. Vị trí của Santi ở đây, Santi dịch chuyển về, Santi bị tìm thấy, Santi có vào này không đây? Blink bị yếu máu, Blink có chạy được không đây? Sauer tìm thấy vị trí của Santi, vị trí của Blink đang phải nắm lại, bị làm choáng tới vị trí của Hạng rồi. Hạng không chạy được nữa, dạo gì còn double kill.
Và con lock này sẽ là con lock free. Quyết định của Team Spirit là gì? Họ quyết định một em game. Họ đoán chắc rằng là không có ai thủ được cả. Sanji và Ying ở đây muốn làm gì? Muốn không có được công phá, không có được công phá, đã quá một câu thời gian. Họ chấp chất bỏ chỗ đứng giữa để có thể có con lock lần này, để có thể có một trụ, và họ sẽ quay trở về unlock cùng với Soul Rigos. Một con lọt free sau một phần thưởng chính là chiến thắng trong pha giao tranh vừa rồi. Thật sự là đánh rất xuất sắc. Cúp sắp đến tay của các anh ơi. Cúp sắp đến tay phương Tây rồi. Sắp đến tay phương Tây rồi. Phương Tây ơi. Anh Phương Tây ơi. Cố lên. Nào. Lọt này thắng rồi. Lọt này. Đỉnh cao đầy người đây rồi. Đây rồi. Đời người mấy khi. Đời người cùng mấy khi. Đời người cùng mấy khi. Tất cả những thành viên của Team Spirit trừ anh Laurigos ra thì tất cả những người chơi của Team Spirit đã cống hiến cho MLBB quá lâu rồi và họ xứng đáng với chiếc cúp lần này. Còn những người IG họ đang mang hy vọng của rất người Myanmar, họ đã cố gắng thủ lock và đã lock bắt đầu tràn vào nhà. Quyết định của Team Spirit là lấy 3 đường, cố gắng dọn lock là rất nhanh. Họ dọn lock được rồi, nhưng còn những tờ lính thì sao? Lính bắt đầu chạm vào nhà và ở đây bắt đầu như nhịp búa rồi, mũi tên phi thập đã trượt. Họ đang cố gắng muốn kéo, họ muốn bắt vào vị trí của nó là Jing ơi. Jing đang cuồng chạy, tèo. Lại nữa rồi. Jing ơi, 2 lần nữa đấy Jing ơi. Vâng, quyết định của Jing bị khiêu khích rồi. Có lẽ Jing sẽ là người bó bạc. Jing quyết định quyên sinh để có thể dọn lính cho bên phía của team YANGON Galacticos tiếp tục ăn cho mình tận 2 cái cặp bánh vực tầm để không cho lính vào. Và bình thường sao? Vị trí của đó là Sanji bị bắn khá nhiều. Vị trí của cái thể cũng bị bắn là như vậy. Dọn lính vẫn thành công. Vẫn chưa có 3 đường dành cho Team Spirit. Họ vẫn còn anh Đông ơi. Họ vẫn còn, nhưng Melissa đã full đồ rồi. Đúng dài quá. Giờ sao đây? Màn Space Run tắt thở và Jing quyết định là quyên sinh. Anh ta không sử dụng tốc biến bởi vì anh ta biết rằng mình chắc chắn chết thì dùng tốc biến làm gì nữa. Vâng, bây giờ thì sao? Anh ta làm tốt vai trò của mình rồi. Ui, Sanji ơi. Ui, bây giờ sao đây? Ui, bắn một nhịp tôi và cái xe chưa gì đã ngấp quải rồi. Cô bây giờ quá đau. Thì cô bây giờ là bắn là quá đau rồi. Tuấn Lock vừa rồi lấy được cho mình 2.311 tiền. Chúng ta đang sống ở đây. Chúng ta đang ở trong những cái thời điểm này. Những khoảnh khắc này có lẽ chúng ta sẽ hiếm khi có thể trở lại được lần nữa cả. Chúng ta đã ở đây rồi anh Đông ơi, chúng ta đã ở đây rồi. Chúng ta ở đây. Cuối cùng. Đúng rồi, chúng ta đã ở đây. Không, có lẽ là những khoảnh khắc duy nhất chúng ta có thể nhìn thấy khi mà một đại diện non-suy có thể nâng được cúp. Cố lên nào cái chàng trai từ khu vực MCC ơi, cố lên nào. Và YANGON Galacticos, nếu YANGON Galacticos hoàn toàn cũng có thể cố lên bởi vì họ đã bỏ lỡ cho mình. Người Myanmar đã bỏ lỡ cho mình chiếc vô địch từ 6 năm trước. Khi mà trước năm đó thì vị trí của team Range quá mạnh. Họ đã mất rồi. Bây giờ thì sao đây? Blink ở đây, Blink có một khiêu khích rồi. Blink khiêu khích nhưng có thanh tài của Hiko sốc lên, mất chiêu cuối. Blink bị tìm thấy, Blink cố gắng chạy, Blink chạy được không đây? Blink tốc biến chạy, Blink cố gắng chạy, Santelo cố gắng lên không được rồi. Mất khá nhiều chiêu thức từ bên phía của Team Spirit và họ quyết định triển khai cho mình con lock lần này. Hạng không thể ra được, con lock này sẽ thuộc về cho các thành viên của Team Spirit. Còn bắt đầu là chọn vị trí của đó là Hiko bật cho mình đó sẽ xảy ra rồi. Cực trước vị trí của đó là Hạng nằm xuống rồi. Con lock này thuộc về ai đây? Con lock này thuộc về YANGON. Và bây giờ cái này nằm xuống, còn đó là Sanji, còn đó là Blink. Nhưng còn gì nữa không? Tôi nghĩ là không còn gì nữa cả khi mà lính bắt đầu tràn vào và chức vô địch MWC, MSC, EWC 2016 thuộc về Team Spirit. Ôi, hết thật rồi. Sanji ở đây cố gắng làm gì? Cố gắng trong vô vọng là thôi. Lần đầu tiên trong lịch sử một đại diện phương Tây có được cho mình chức vô địch. Có lẽ rằng sẽ rất lâu nữa một đại diện phương Tây có thể làm lại được một kỳ tích như Team Spirit này. Chắc chắn là như vậy rồi. Vâng. Có lẽ chúng ta đang ở đây. Chúng ta đang ở đây để chứng kiến khoảnh khắc một đội tuyển phương Tây vô địch MSC. Khoảnh khắc của lịch sử. Vâng.
lịch sử rồi. Có lẽ rằng triều đại của Big Three đang dần kết thúc với sự đi lên của Team Spirit cũng với cả Team Aurora. Triều đại của Đông Nam Á, triều đại của những khu vực quanh cũng như khu vực quanh Việt Nam chúng ta. Có lẽ đang lung lay hơn bao giờ hết khi phương Tây họ đã có cho mình chức vô địch đầu tiên, chức vô địch thế giới đầu tiên của họ, khi lần đầu tiên họ bước vào chung kết và lần đầu tiên họ chạm tay tới chiếc cúp này. Vâng, cảm xúc, đây là cảm xúc. Nhà vô địch mới của chúng ta, lần đầu tiên họ vô địch. Vâng, hô tên nào? Team Spirit. Mẹ Kim Bomba đã Bomba đã khóc rồi. Bomba đã khóc. Vâng, không còn gì nữa cả. Cảm xúc quá. Vâng, tôi không có gì để nói nữa rồi. Vâng, một trận đấu. Toàn bộ thành viên ban huấn luyện lẫn với cả hỗ trợ, tất cả đi rồi. Thậm chí cả media. Nhau lần chiếc cúp MSC này. Trước khi thì chúng ta sẽ có một màn dập kỳ. Ui anh ơi, anh làm rơi kỳ người ta rồi. Vâng. Sunset Lover và Sour sẽ là hai người. Sunset Lover và Sour sẽ là hai người được chạm tay vào chiếc kỳ. Sẽ được chạm tay và chạm tay để giật chiếc kỳ cuối cùng của giải đấu lần này. Vâng, sẵn sàng chưa anh em ơi? Vâng, sẵn sàng rồi. Vâng, 1, 2, 3, đầy rồi. Và chiếc kỳ của YANGON GALACTICOS, chiếc kỳ của bây giờ đã từ từ dập xuống. Và sao? Ui, ôm rồi. Sao nó rơi xuống chậm vậy? Đây rồi. Rất vui nên từ Kid Bomba. Bom còn đấy, còn bom mẹ thì sao? Vâng, bom mẹ chắc cũng thế anh em ạ. Quá cảm xúc đi. Không còn gì nữa cả. Có lẽ chiếc tóc đỏ là người yêu của anh Hiko. Cái tôi đoán là như vậy. Vâng, đấy rồi. Chiếc cúp phương Tây đã hàng mong chờ. Chiếc cúp của họ. Team nhà vô địch MSC 2016 xin được tới lên. Team Spirit. Không thể cảm xúc hơn. Vâng. Một giải đấu thành công vượt ngoài mong đợi của khu vực của Team Spirit nói riêng và cuộc châu Âu nói chung. Tất cả mọi người, tất cả anh em đã ở đây, đã ở trong khoảng thời gian này. Cổ động viên đã bắt đầu khóc rồi. Chắc chắn rồi. Những giọt nước mắt hạnh phúc. Vâng. À đúng, đây cổ động viên của YANGON hay là Team Spirit? Không, có lẽ tất cả. Tôi thấy anh ta mệt mỏi lắm. Không. Tôi có Picky đến cúp không? Cái này thì em không biết, nhưng mà tất cả chúng ta đã ở đây, đã chứng kiến khoảnh khắc này, đã chứng kiến khoảnh khắc team phương Tây nâng cúp thế giới. Phương Tây nhét chữ đi anh ơi. Chị Bomba đang phỏng vấn kìa. Mẹ bọn YANGON tuổi lồn, bố mày kéo view cho EWC thôi. Kéo view thôi. Tất cả chỉ là kéo view ở đây. Phỏng vấn tiếp đi. Cuối cùng các bạn đã có được cho mình đó là chung kết. Vâng. Một bạn đánh giá thế nào? Mẹ thế tôi phải nói thẳng luôn, mẹ nó cảm xúc vãi lìn. Chúng tôi đánh 4-3 cho nó thoải mái. Vâng. Tôi nghĩ là chúng tôi đã rất chăm chỉ. Chúng tôi thậm chí tôi còn biết cách bán để mà cho ra có hy vọng. Vâng. Hiko thì sao? Hiko có mania. Hiko anh ta đã khóc rồi. Vâng. Vâng. Từ Hiko. Hôm nay anh đã chạm được cúp rồi. Anh thấy thế nào anh ơi? Ui anh Hiko khóc rồi. Anh Hiko ơi, tôi thấy vui quá mệt mỏi. 7 game đấu lận. Vâng. 7 game đấu căng thẳng nhất trong cuộc đời. Vâng. Không còn cảm. Vâng.
Vâng. Có lẽ đây. Rodriguez. Đây là tuyển thủ có lẽ trẻ nhất. Vô địch trẻ nhất rồi. EWC khi mà anh ta mới chỉ 16 tuổi thôi. Con nhà người ta chưa cả nó sinh nhật lần thứ 17 của mình cơ. Vâng. 16. Con nhà người ta vô địch thế giới, con nhà mình thì sao? Tôi không biết nói gì hơn cả. Thật sự đây quá cảm xúc anh em ạ. Thật sự cảm ơn tất cả anh. Vâng. Tôi vẫn ngờ quá. 7 ván đấu căng thẳng nhất cuộc đời của tôi. Thật sự khi mà YANGON gỡ hòa 3 đều, thật sự tôi không hiểu tại sao Team Spirit lại có thể lại cố tình kéo đến game 7 như thế này. Họ thực sự Vòng 3. Thank you, Rose. Congratulations again to Team Spirit, my friends. There is one trophy to add to all of this, and it is our Sony MVP. So đây là Sony MVP. Và Kid Bomba là người có final MVP. Vâng, anh ta xứng đáng với chức MVP lần này. Vâng, anh ta xứng đáng với chức này. Xứng đáng. Vâng. Một người đội trưởng bản lĩnh, kiên cường, vàng. Không anh ơi, Sunset Lover mới là đội trưởng. Sunset Lover mới là đội trưởng anh ạ. Đó là Kid Bomba mà. Từ từ. Tôi tưởng Kid Bomba. Từ từ, tôi check lại cái. Không, hình như Kid Bomba là đội trưởng mà. Tại vì trước tôi có xem một pha highlight của Team Spirit với cả Vitus Pro ấy, thì Kid Bomba là đội trưởng thì phải. Là Kid Bomba là đội trưởng. Vâng. Vâng, mẹ anh ấy khóc rồi. Vâng, anh đã thi đấu. Anh đã thi đấu từ năm 2021 rồi. Vâng. Vâng, đây. Đem kỳ về thôi. Vâng, mang cúp về cho mẹ. Mang cúp về cho mẹ. Mang cúp về cho mẹ, đừng mang thua về mẹ cho mẹ. Vâng. Không còn gì nữa cả. Vâng, anh ta thi đấu từ năm 2000. Anh ta bắt đầu thi đấu chuyên nghiệp bắt đầu thi đấu bán chuyên từ năm 2021. Năm sau 5 năm anh ta đã có được chức vô địch đầu tiên trong cuộc đời của mình. Đó là Kid Bomba. Rodriguez là một tài năng trẻ. Anh ta mới thi đấu từ năm 2024 thôi. Nhưng anh ta đã tài năng trẻ à? Vâng, một trong những tài năng trẻ. Sunset Lover thì anh ta thi đấu cũng từ năm 2019 từ M1 cơ. Từ M1 cơ. Tức là những tuyển thủ tới đầu anh ta vẫn đánh. Và đến bây giờ anh ta đang vẫn vô địch. Vâng. Anh ta là nhà vô địch. Vâng, tuyển thủ gọi là lâu đời nhất vô địch. Vâng, 7 năm dòng dã. Vâng, 7 năm dòng dã thì tìm chức vô địch. Kiko. Đây, và đây, hành trình họ gắn key lên trên bảng danh vọng của họ. Bảng danh vọng năm 2026. Vâng. Đối với Hiko, anh ta thi đấu từ năm 2022, cùng gọi là muộn hơn so với chỉ Kid Bomba một chút, so với 1 năm. Muộn hơn Kid Bomba 1 năm. Anh ta cuối cùng đã có được chức vô địch. Anh ta đã có quá nhiều lần vấp ngã rồi. Nhưng quá nhiều lần đau đớn ở bán kết và phải thi đấu ở trận tranh hạng 3 rồi. Vâng. Và bây giờ cuối cùng thì anh đã phải bước đến trận chung kết và nâng cao chiếc cúp của mình. Nâng cao chiếc cúp của mình. Có một chọn key không? Có lẽ có chip key. Đây anh. Đây rồi. Đây. Yeah. Đây là những cái bắt tay. Vâng. Còn bên phía của anh Sauer, anh thi đấu cũng thi đấu cùng năm với anh Sunset Lover. Vâng. Anh cũng thi đấu. Ai bảo người châu Âu không học chơi game MOBA đi. Đúng rồi. Họ đã lên ngôi vô địch rồi đây. Vâng. Ui. Trông nó cứ phải gọi là tuyệt đối điện ảnh anh em ạ. Ui.
Bảng vàng đây rồi. Ui. Ui, con đường hoàng kim. Con đường hoàng kim của Team Spirit. Và họ sẽ gắn chiếc kỳ của mình lên đại lộ danh vọng. Vâng, đã có những nhà vô địch xuất hiện rồi. Và Team Spirit chính là nhà vô địch của MSC năm 2026 đợt này. Vâng. Câu xa anh ta mới đến, anh ta đã đến 1 năm. Anh ta đã có cho mình chức vô địch. Trong năm này đầy rất nhiều luôn. Và đây rồi. Họ đã lên đỉnh cao rồi. Đỉnh cao danh vọng, vâng. Đại lộ danh vọng đã có tên của Team Spirit. Mobile Legends. Nhất thì Mobile Legends nha anh, bởi vì nhiều khi Team Spirit ở các cái bộ môn khác nó có rồi, nhưng mà đây là Team Spirit của Mobile Legends. Bây giờ sẽ là một chọn kỳ. Có lẽ là những người khác có lẽ họ sẽ hài lòng, họ sẽ tự hào với những gì mà Team Spirit đã làm được. Vâng. Sour và Sunset Lover đã là 7 năm dòng dã tìm kiếm cho chức vô địch của họ. 7 năm dòng dã tìm kiếm cho lần đầu tiên lên ngôi vô địch. Và sau 7 năm họ đã có được chiếc cúp đầu tiên trong sự nghiệp của mình, chiếc cúp quốc tế đầu tiên. Không cần biết như nào, không cần biết ra làm sao. Vâng, thực sự họ xứng đáng với công hiến 7 năm trời dòng dã từ vị trí thứ 13, 16 ở M1 World Championship đến vị trí thứ 9, 12 đến top 7, top 8, sau đó đến top 4 M5, rồi thì M6, rồi M7 là top 5, top 6, rồi M7 là top 5, top 6, và bây giờ là top 1. Họ xứng đáng chiếc cúp này. Có lẽ là sẽ hiếm khi nào chúng ta sẽ nhìn thấy cảnh một đội tuyển phương Tây hoặc là những con người này Sunset Lover và Sour lên ngôi một lần nữa. Có lẽ sẽ rất lâu nữa, thậm chí là không bao giờ Sunset Lover và Sour sẽ lên đỉnh thế giới. Nhưng mà và các bạn hãy trân trọng khoảnh khắc này, hãy trân trọng khoảng thời gian này. Không còn gì nữa cả mọi người. Với việc lên ngôi của Team Spirit này thì đã thắp lên ngọn lửa cho các đội phương Tây để họ có thể tiếp cận được những vị trí cao hơn trong các giải đấu sắp tới mà thôi. Đặc biệt là cúp châu Âu. Đây là recap MSC vòng playoff. Vâng, bọn này khi không còn kỳ nữa, bọn này rất là quyết định là nhố nhăng luôn. Vâng, vứt luôn, quyết định hóa thành khỉ luôn anh em ạ. Nhưng mà thực sự là trận đấu chán rồi. Vâng. Nhảy quá. Rất tinh nghịch. Anh Flap với anh Kera. Và trận đấu và trong vánh, trận đấu ở trong vánh các anh em ạ. Và để làm món khai vị cho trận chung kết, trận điểm tâm của giải đấu lần này. 7 trận đấu đánh hết đến nét. Vâng, căng hết cả tay luôn anh em ạ. Không còn gì để nói nữa. Sự là đến 11 giờ rồi. Chúng tôi vẫn ở đây. Vẫn còn nguyên cảm xúc vẫn ở đây. Không thể chạy đi đâu được. Vâng, 3-0. Họ đã dự đoán đúng ONIC và vẫn vui mừng vì họ vẫn thắng được người Phi. Đây là màn chào sân. Màn chào sân thực sự là hoành tráng. Chào sân cháy quá. Chào sân hoành, tôi khá là thích không có màn chào sân ở đây. Mobile Legends Bang Bang, Team Spirit và GALACTICOS. Vâng, đây là anh Costa, anh mới gia nhập Team Spirit năm 2025 và anh đã mang cho mình đó là cái bản pick rất là quỷ. Đây là chúng ta có thể nhìn thấy, đây là handcam của chúng ta. Vâng, đây là recap lại trận ngày hôm nay. Không còn gì để nói nữa rồi. Đây là game đấu đầu tiên khi mà quá nhanh đi. Đây là game 2 khi mà cái có những pha cái số xử lý rất hay. Cái bắn run. Bắn run hay quá cái thực sự vẫn là một game đấu này cái bắn run. Đúng không?
Nhưng đúng một cái bắn run. Tức rồi nhưng mà họ bị ép quá rồi. Myanmar không làm gì được nữa. Myanmar thực sự xứng đáng có một chiếc cúp, nhưng mà thực sự team Liquid Philippines trong trận đấu team Spirit họ thực sự đánh rất hay ở game cuối cùng, và có lẽ là không còn gì nữa cả. Có lẽ là tới chung kết thì tôi nghĩ là xứng đáng cả. Chung kết thì tôi xứng đáng có cúp cả, và một trong những trận chung kết hay nhất một trận hay xuất hiện. Vâng, trận chung kết này hay bởi vì không có một đại diện của Big Three nào cả. Không có một đại diện. Không phải là may mắn. Vâng, họ lên bằng thực lực luôn. Chính ra họ lên bằng thực lực. Đây là cảm xúc. Kipoma vui mừng. Sour và Sunset Lover cũng đã vui mừng khi mà họ đã 7 năm của họ. Đúng rồi, đã đền đáp rất xứng đáng chiếc cúp này. Có lẽ là với tuổi nghề của họ có lẽ là rất già lắm rồi. Tuổi nghề của họ đã già lắm rồi. Tuổi nghề của họ đã già rồi, nhưng mà chiếc vô địch này xứng đáng mọi người ạ. Vâng, có lẽ là sẽ không còn màn Picky chúng ta nữa. Và đây. Kết thúc thôi. Ở đây là có. Vâng, cảm ơn các anh. Vâng, có lẽ là nói chung là có lẽ chúng ta kết thúc buổi stream gọi là cảm xúc ngày hôm nay tại đây thôi. Cảm ơn anh em đã theo dõi buổi stream này. Hẹn gặp lại anh em trong những buổi Costream sắp tới của MLBB Esports News. Cảm ơn anh em rất nhiều. Không giờ gì, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong buổi stream sau. Bye, see you later. Yeah. See you again.